private people. My wife and I, we raised 4 children right here in District 8, and we had the good fortune of selling our business 2 years ago, something that we put our heart and soul into our whole adult life. And, having about a year to reflect and pray on what it is that we wanted to do next, and seeing all of the dysfunction and seeing the way this country is going, with the resignation of Mike Gallagher in February of this year, that's when I decided right then and there, with my love of this country and my yearning to serve, that I wanted to serve this country and run for office and run for Congress and truly make a difference. And again, having President Trump's endorsement is an honor of a lifetime. And I think he sees in me things of himself, someone coming as an outsider, someone from, the business world that has proven, that has done it, made those hard decisions for many, many years and been successful. And I'm going to take those same lessons that I learned and bring those to Washington, support President Trump, and help get this country back on track. To the Badger State, the people were really responding well to him there. They really love him. I believe that is Trump country as well, isn't it? A strong leader. They want people that have practical, real-world experience. And, President Trump was here just this past week, had a rally in Green Bay at the Resch Center. And we were also honored to have Brett Favre, who's my favorite sports player ever, Packer player, definitely, came to Green Bay. And you should have heard the welcome that they gave to Brett Favre. And he certainly endorsed President Trump. But it was a great night. People are excited. We have great momentum. But, we just encouraging people to still get to the polls. You still have till 8 o'clock. Probably the loudest rally I've heard. That bass was way cranked up, and we had a lot of fun. And as a Chicago Bears fan, I have despised the Packers for years and years. I have to be honest, but I have such respect for Brett Favre. So 2 questions for you. With Door County really being so essential to the overall presidential map, and then Mr. Favre's endorsement, which he's someone who has been very non-political, but I think he really delivered those points of, look, at the cost of living, look at what's happened to our farmers, especially in the great Badger State of Wisconsin. What about our children and grandchildren? He pointed out his 3 grandsons, wanting them to have the American dream. What did that endorsement mean, and how will that translate into perhaps bigger and better support in the vital county of Door County, just north of Green Bay? Well, it was great to be able to sit down and speak with, it's the first time I've ever met Brett Favre. And when I asked him why he's here, he looked to his grandson. One of them was there. And, I knew right then and there it was coming from his heart. He said, look, we have to. This has to change. We need President Trump. We cannot continue with this another 4 years. And, I felt it in him, and that's exactly why I'm running. Same thing. Willing to step up because we need to tackle this dysfunction. We need to have more common sense and not the chaos. As far as Door County, it's like the Cape Cod of the Midwest. It's the greatest area, the greatest county. It's a very high tourist area. I worked hard in that county and really worked hard for myself, President Trump, and for our great Senate candidate, Eric Hovde. And, we had great momentum up there. A lot of great people that are up there and really, too, want change. So I think it's going to be red. I feel it. And we're looking forward to a victory here tonight. You are the exact kind of man that we want representing this country in Washington, D.C. You are such an articulate speaker. You are strong. You support Donald J. Trump. You're exactly what this country needs right now. You're a father of 4 as well. Tell me a little bit about where you're going to be watching the election tonight and how you feel about your odds, maybe what time you're expecting results. Well, thank you. Having children and our children, for my wife and I, it's the greatest joy of our life. I highly recommend it. And, it is no doubt. And I'm so incredibly proud of them. They're all in college. One's in law school. Tonight we're together. Everybody drove home. They've had to travel far to get here. So we're all congregating now at our house. And then we're going to be heading over to a local hotel where we launched our race back in April. And we're going to end it there. And just looking forward to having friends and family and really just have a good time and celebrate all of the people that supported us and looking forward to a win.
That's awesome. Congressional candidate out of Wisconsin, Tony Weed, thank you so much for joining us, and thank you also for talking about being an outsider. I think that really resonates with a lot of people out there, especially since President Trump has done it. Oh, thank you. Again, it's my honor. So thank you for all you do, too. Appreciate it. Thank you so much. All right, obviously Wisconsin, we're looking at 10 electoral votes in that key swing state. It's quite awesome. It is amazing. And Wisconsin's one of those states where the early polling doesn't really give you a good idea of what's going to happen. And so Wisconsin's kind of a wild card for all of us tonight. We're going to have to sit back and watch what happens. Now, if you were to trust the mainstream media and the New York Times and the polling that they are putting out, they would make it seem as though it was very tight between President Trump and Kamala Harris. However, I think that it is going to go to President Trump, and the down ballot races are also going to go red in the Badger State. And we were talking about this earlier, Christina, off camera. The interesting thing about the Badger State is that it's the dairyland. You have farmers. Some were positively affected by those tariffs, some negatively. So a lot of times it's not necessarily an ideological vote. And there is a lot of groundswell. They like the values of President Trump. They like that he is aggressive. It's interesting to watch, pending what kind of farming you do, how that affects your personal farm and many family farms. This is generational farming in Wisconsin. So it's nice to have someone like Tony Weed, a small business person, who I think will be aggressive on appropriations. Unlike most of the deep swamp, regardless if they're Republican or Democrat, he's the kind of guy that will say, let's not send all this money to Ukraine. Let's get FEMA to help out Western North Carolina. Let's get our money back into the hands of the taxpayers. Common sense. Exactly. So let's talk about some other states as well right now with the electoral map. So what we're seeing in Indiana and Kentucky are some pretty good numbers, of course, for President Trump. As we look here on an interactive map, we're looking at about 5% of the vote. Now 9% of the vote is counted in the state of Indiana. About 163,000 votes have gone to President Trump. 117,000 have gone to Harris. So that's only 9% there in Indiana. So if we look at some more states here, as I figure out all of the different map capabilities here, we know Kentucky is also leaning red right now. So we're seeing good numbers early on for Indiana and Kentucky. And of course, we'll be going to that projection room in a bit to show you state by state, especially those swing states like Wisconsin. So, the polls, they're closing all across the country right now. It's an exciting time that even President Trump said the last several rallies, wow, it was 6 months. Then you get down to 6 weeks, and now it's here. And 4 straight rallies to close it out with Grand Rapids last night. The man has an incredible amount of energy, and it was very touching to see Eric Trump's video that he posted on Instagram and throughout different socials as his father made that last entrance into a packed house in Grand Rapids. Exactly. Speaking of Michigan, 8 o'clock, the polls close there, 8 p.m. Eastern. In Wisconsin, it's 9 p.m. Eastern. Of course, we're just doing all Eastern time tonight to keep on one because obviously so many time zones out there. But moving on to, let's talk about Arizona real quick. I know it's a little bit later tonight, 9 p.m. Eastern. 60% of the population of Arizona is in Maricopa County alone. So we'll be watching that county very closely tonight. I believe you've been to Arizona. We've all been to Arizona, it seems like, at this point. But just your thoughts about the Grand Canyon State. Well, it's interesting. We had a chance to speak with Representative Andy Biggs, and he represents part of Maricopa County. He believes that it will go red, and we're going to share that interview with you momentarily. But I will say this, just a little teaser, he doesn't think that we're going to have an answer tonight in Arizona. However, he could be wrong, so make sure you stay with us for every single moment of this action tonight. We're going to be with you late into the hours. We know how important this election is, the most consequential election of our lifetime. And I love how you just showed how Kentucky and Indiana are starting to show more red on the map, and you would expect both of those states to go to President Donald J. Trump. Those are also big agricultural states. Rural America could very well decide this election for Donald J. Trump, just like we saw in 2016. Exactly. And so we know that there are a lot of those polls that are reclosing soon. We'll be tracking every one of them. A lot of this coverage brought to you by Tax Network USA.
800-357-1415. If you missed any taxes this past April or previous Aprils, or you have any questions about taxes, Tax Network USA, they're the crew to call. 800-357-1415. Also, let's talk about Ultra Right Beer. Wow. How about the fight insignia on the beer can there? Ultra Right Beer, as you guys see on your screen, you can go to TrumpFightBeer.com and save 10% using that code RSBN. So, you know, between Republican Red and the Fight Beer, got you covered, at least to have one drink tonight if President Trump is the winner. If you don't drink, totally cool. But it's a great product right there. Ultra Right Beer here at Right Side Broadcasting Network. And Seth Weathers being a great CEO of that company from the Peach State of Georgia, and he wanted to make a difference when Bud Light went woke. And it is a great product, and it's nice to spend dollars where companies care about our values, instead of having to surrender to these woke left agendas of the big corporations. Exactly. All right, so for Bobby McNeely, Christina Lorena, Matthew Alvarez, we're just getting started. We'll be right back here on Right Side Broadcasting Network. Hi folks, RSBN founder and CEO Joe Seals here. Did you know there is nearly $1 trillion of infrastructure and pandemic funds yet to be spent? That's right, there's a massive amount of money that the lame duck administration is pushing hard to spend in their last few months. If the president is able to push these funds out, we could see another prolonged inflation surge, just like during COVID. And I'm sure you remember the terrible effects that high prices had on most Americans. But there's hope. A surge in prices can be beaten. A gold IRA from Birch Gold Group is the ultimate inflation hedge for your savings in uncertain times. To see how to protect your IRA or 401k, get your free info kit on gold by texting the word Trump to 989898. Birch Gold makes it seamless to roll over your retirement account while preserving your tax advantage status. Don't wait for the president's spending spree to tank the dollar further. Protect your financial future now. Text Trump to the number 989898 for your free info kit from Birch Gold. Welcome to Right Side Broadcasting Network, your trusted conservative news outlet. At RSBN, we deliver the truth when the mainstream media falls short. Since 2015, we've proudly broadcasted every single one of President Trump's iconic MAGA rallies, bringing you the excitement and energy live before anyone else. By watching RSBN, you get an unfiltered front row view of the action on the ground. We interview the crowds to give a voice to millions of Americans just like you. We show you President Trump's speeches in their entirety, free from interruptions and censorship. We cover the stories that matter to you with the integrity and passion you deserve. Thank you for choosing RSBN as your home for America First News. Together, we stand strong, united, and informed, so join us and be part of the right side of history. Right side, but we do know that President Trump's on it, and so is the RNC, Michael Whatley, Laura Trump. I mean, this time around, it's a lot of eyes watching everything that's happening, because all we want, and President Trump said it, just a free and fair election, just a free and fair election. And we saw in Cambria County, Pennsylvania, that they will extend voting
till 10 p.m. at least, and that is because machines were broken down that were printing off the ballot after you do vote. As you know, whether it's on the paper ballots or whether it is on a machine itself, you take that piece of paper and put that into another vote tabulator. So that's a commonality throughout many states. In this situation, this county, printing was not taking place. They got that fixed right away. Exactly. So let's kind of re-rack here and talk to you about a few things. We're seeing live, actually recorded video from earlier today. That's Bucks County, where Nikki Stanzione is live. We'll be going there soon. But we want to let you know that all of the numbers, all of the races when they're called, and all of the results, we're going to be getting them right here at Right Side Broadcasting Network. We are working in conjunction with the Associated Press on this, so this is not just opinion on which state goes which way. Once we get the data here at Right Side, we'll be showing you on the bottom of your screen and all of the results here live in the whole coverage. This isn't just a 1 hour thing and we're out of here. We're going to be here with you guys throughout the whole night as we're hoping for a great win, of course, for the right side of history. So again, we'll be going to that projection room here in a little bit with Christina Loren. Also, we'll go live to Nikki Stanzione. And speaking of live, we have a crew in Florida. We'll be going to Harrison Fields and Megan Kohler as well, because it's the Team Trump watch party. So you came to the right place. We've got you covered here at Right Side Broadcasting Network. And Bobby, we know, again, 19 electoral votes in that key swing state of Pennsylvania. The Commonwealth is crucial for a Trump victory, or really whoever will be the next president of the United States. So winning Pennsylvania, especially perhaps early on in the evening, can really set the stage for the rest of those swing states. Now, based on polling, and of course, if you're still in line, as President Trump said, stay in line, keep voting, swamp the vote. That has been the messaging. We saw that in the early vote tabulations. 83 million, nearly 84 million actually, voted early in the popular vote. That's a record. We see in the Tar Heel state of North Carolina early voting records on the Republican side, and ultimately in the Peach State of Georgia, you have a situation where we could see over 5 million people voting. So many records being set and broken tonight. It's so wild to see the amount of early voting that's happened on the right side of the aisle. I have personal friends that said, well, they're still voting. They still voted today. They wanted to vote day of. It is what it is. You have your choice. And it's just great to see that people are voting. And we're looking forward to seeing those numbers come in here at Right Side Broadcasting Network. Let's talk about some of the polls closing. It's 6:50 Eastern Time, 7 p.m. Polls close statewide in the first 6 states, including the swing state of Georgia. So in 10 minutes, the polls close statewide in the first 6 states, including Georgia. At 7:30, we'll get on with the other hours in a little bit, but let's go to 7:30. Polls close in another battleground state, North Carolina, as well as 2 other states, Ohio and West Virginia. So that's at 7:30. So every time the polls close, we'll be bringing you guys any of the projections as well, as we see the breakdown of the data coming in with the precincts and all the polling. So we'll have that here for you on Right Side Broadcasting Network. Pretty awesome to have Nikki live in Pennsylvania and Harrison and Megan live at the Team Trump watch party in Palm Beach. Tonight could be a great night, and we're hoping for it, and we're going to watch it with you. And that Palm Beach Convention Center is absolutely fantastic. Turning Point USA moved their Student Action Summit to Phoenix, Arizona, because they've grown so much as an organization. When I was with them, we used to hold that, and it used to be winter in West Palm Beach. So one of my favorite convention centers, and plenty of space for thousands of MAGA rally friends and supporters, great patriots, to enjoy the evening, and perhaps an appearance from the president himself. Always good to see President Trump. I mean, how about just the past few days? Unbelievable. Just yesterday, 4 rallies in a day. You had it all covered right here on Right Side. And of course, tonight, we're looking forward to sharing some numbers with you. Speaking of that, we know that Indiana and Kentucky, about 9% of the precincts are reporting at this point, both in Indiana and Kentucky, leaning to President Trump right now. That is the latest from the map with the Associated Press that we have that access, of course, here at Right Side Broadcasting Network. So more polls will close at 8 o'clock. Michigan, Wisconsin at 9 p.m., Arizona 9 p.m., Nevada at 10,
North Carolina a little bit earlier at 7:30. So all of these swing states, I mean, this is what it's all about. And you know I've talked about this a lot. Right. The 93 electoral votes that are up for grabs in this country are those 7 swing states. And we're going to dive into these states, not only here, but when we see the numbers coming with the AP, but also in that projection room that we'll show you here in just a minute. And why they are important and what voters are really feeling there and talking about. We've seen the vice president really play dual ads, almost a duplicity. Is she for Israel? Is she for Hamas? That's been a large question in the Somali and Arab communities in Dearborn, Michigan, very heavily, the majority there, coming out for President Trump, supporting him, including Democrat mayors, because they said, we might not agree with President Trump on everything, especially his pro-Israel policies, but we know he wants to keep America safe, and peace through strength works, because you have to remember, many of these American residents have family back home, and they don't want to see them continued at war, regardless of what side they are on. And that's been really the peace message has been a large factor in this campaign. Exactly, and that's what's awesome about this. President Trump running to be president of all of America. Obviously, we have a lot of different kinds of ways of thinking in the country, but at the end of the day, running as a freedom movement for conservatism, and that's what we want to see happen here in this country. Real quick side note, we know we love the Constitution, we love the Declaration of Independence. Bobby's tie tonight, all about the Declaration of Independence. So we both have a copy of the Constitution as well. We're very political minded people, but we know that it's based in common sense. You know, it's not rocket science. We just love this country and we want to see it free. So tonight's the night for it to happen. We hope to see it here at Right Side Broadcasting Network. So again, we'll be going to Christina here shortly. Let's talk about that, the projection. Again, it's a projection of the state when we see the numbers come in that it's leaning towards, and then we project that they win, but it's still a little bit to tackle from there, right? Of course, and that's why you have county clerks and secretaries of state who oversee our elections. This is based in our federalist system, and really it takes roughly an average of 2 weeks to certify and tabulate that per state. It may take longer with court delays, especially when they're close elections. When that does happen, of course we know it goes to the United States House of Representatives for that final certification. So it's a process, and that's why we are projecting here, and that's what you see in these numbers that will take place. Now, mathematically, it could be, as President Trump has pushed, too big to rig. Grant Cardone, a great supporter, businessman of President Trump, really pushing for that 100 million in the popular vote total in order to really secure the election electorally. Exactly. So again, it's the road to 270. So the road to 270, the pathway to 270, which states will go to President Trump, which ones will go to the installed candidate Harris. We'll see. We'll have those numbers for you as we go. All right, so we have a couple of sponsors to read for you to let you know about. Let's go with Angel Paste. We know that out of Spring, Texas, this great group right here with this awesome product, they're able to hire a lot of veterans. That's what they do at Angel Paste. So it's a product that you can definitely try out. You see the website there, angelpaste.com. A great sponsor here at Right Side Broadcasting Network. Also, this brought to you by AMAC, the Association of Mature American Citizens. It's the leading conservative voice for Americans 50 and older. So you see that information right there on your screen, amac.us/RSBN. A lot of great information there to check out. So it's amac.us/RSBN. All right, Bobby McNeely, Matthew Alvarez, live with you guys as we monitor the numbers coming in as polls are starting to close in 4 minutes from now. Let's just share a few things with you. President Trump on Truth Social talking about Detroit and Philadelphia specifically, about the situation of the election, seeing some massive fraud in Philadelphia. That's President Trump's words. So we're reporting that, of course, to you right now. Right, and we do know from the Secretary of State's office in Michigan, Detroit has tabulated 95% of their early votes, and they're balloting ahead of schedule because they have been rather slow with that in the past, and that was of 4 p.m. Eastern Standard Time. Exactly. So we know that there are various polls that will actually stay open. If we could talk about the county in Pennsylvania that you have information on. Yes, absolutely. So we have a couple of counties here
in Pennsylvania that are running late. They will remain open until 10 p.m. Eastern because machines broke down and printing could not happen. So those are right here. I had them written down. Allegheny County, Pennsylvania. Also Cambria County, Pennsylvania. So 2 to watch. They'll be slightly extended, but the courts have ruled that they can continue with that, and those will be heavily monitored. And we know Michael Watley has put RNC lawyers on the ground to oversee that as well. All right, let's go now to the projection room here at Right Side Broadcasting Network. Looking at the Electoral College is RSBN's Christina Lorang. Christina? Thank you, Matthew and Bobby. Yes, we are in the projection room and we are taking a really close look. As things develop overnight tonight, we're going to continue to keep you up to date. And you can see right now, shaded in light red, we have Indiana and Kentucky where the returns are coming in. And so far, they are looking good for President Donald J. Trump. We know that Indiana and Kentucky are likely to go red for Donald J. Trump. However, polls are going to be closing here, like Matthew just pointed out, in just a few moments. On the East Coast at 7 p.m., we're watching for Georgia, Florida, South Carolina, Virginia, and Vermont. And just to kind of give you a lay of the land, it's going to be these 7 swing states that we're really going to be watching for you as we head into tonight. Now, in Nevada, we're looking for 6 electoral votes. So these numbers are going to be coming in much later than we're expecting the East Coast numbers to come in. However, those 6 electoral votes are already looking very good for President Donald J. Trump based on early voting. We're also watching Arizona, where we have 11 electoral votes. Obviously, the border is a big story in this part of the country. We are watching the great state of Wisconsin, the Badger State, another state that could very well decide this election. And then, of course, you talk about North Carolina. Here's where the big numbers come in. 16. Michigan has 15. And we're also watching for Pennsylvania. Pennsylvania is going to be a big one. Could actually decide the entire election. Polls open in Pennsylvania at 7 a.m. Again, they're going to be closing very soon. In 2020, the margin in Pennsylvania was about 80,000 votes out of more than 6.9 million that were cast across the state. We're going to continue to keep you updated on everything that's happening as these numbers come in. But gentlemen, right now, I'm going to send it back to you. All right, Christina, thank you so much. Let's talk about some of the other states there. Why don't we look on the West Coast? I know we're just getting ready at 7 o'clock Eastern. Let's look at Nevada and let's look at Arizona. We can focus in right now as we, Arizona, great. So we know that, of course, Maricopa County, again, that's 60% of the population of Arizona is right in that county. We know Carrie Lake, a rock star there. Andy Biggs, who you interviewed, who will show that interview shortly. Just your thoughts about that state and what's going on there when it comes to the 11 electoral votes up for grabs in the Grand Canyon state. You know, it's interesting that you bring that up, Matthew, because Arizona is a state, obviously, we have the border with Mexico right here. A lot of farms, a lot of ranches located right here on that state line. Now, people have been coming in by the masses. And so this is a state that is fed up with the border. And Maricopa County is a very important part of the equation because typically, as you know, you think about Phoenix, you think about some of these bigger cities in Arizona, especially Phoenix in particular. Normally, it would go blue. But this particular election cycle, we could see Phoenix, Arizona go to Donald J. Trump, and a big reason why is because of that wide open border. All right, thank you so much, Christina. Let's go now to Mark Mitchell with Rasmussen Reports. Sir, thank you so much. Director, can you repeat that, please? Okay, so the state of Indiana just called for President Trump. Am I hearing that right, guys? All right, the state of Indiana, the Hoosier state. The Hoosiers. For President Donald J. Trump. All right, so one in the bag for Mr. Trump, the 45th and possibly the 47th president. Let's go to Mark right now with Rasmussen Reports. Sir, how you doing and what are you seeing out there? That's going to be our first opportunity to calibrate our state polling. What I've been saying this entire time is that Donald Trump's doing better at any time in the past 2 cycles. We actually hit his final call at Trump +3
And actually, the battleground states are a lot tighter than a national popular vote like that would look like. So there's a lot of reasons why I think that Donald Trump is going to outperform the state polling this time. And I had Georgia at Trump +6. And so I think a lot of people have it tighter. The Real Clear Politics aggregate is only 2. And we'll see if Trump looks like he's on track for a 4 or 5 there, or there's massive turnout in Republican areas, more increased rural and lower turnout in the urban areas. I think we're going to see that pattern over and over again in all of the battleground states, because time after time, the polling industry leans left in the states when Donald Trump is on the ballot. And I think we're going to see that same thing. If that's the case, where the Real Clear Politics aggregate has Trump up in 5 out of 7 battlegrounds, and 2 of them are within a half a point for Harris, Trump really could easily win all of these things in a way that we've been talking about as a possibility for a long time, but everybody else calls it too close to call. Now, Mark, we have 4 counties in the Peach State of Georgia: Cobb, Fulton, DeKalb, and Gwinnett, 4 of really 20 counties throughout the country that can make a significant difference. Do you think the movement of the Republican Party, along with President Trump, to encourage that early balloting, and as we saw, winning in many of these crucial swing states going into the election, can make the ultimate difference for his candidacy? He's definitely cannibalizing his election day turnout some, but we just did swing state polls last week. One of the questions we asked is, when do people plan to vote, and have you already voted? And in every single one of the states we did 12 states, voters said that on election day, they're going to go for Trump between 8 and 13 points. Can't remember off the top of my head what Georgia was. I'm pretty sure it was close to 10 points. So the point is that even though Republicans have been turning out big early, they still have gas in the tank, so to speak. And that's a really bad situation for Democrats, because as we all know, Democrats tend to turn out early, with early in person, but also mail. And so a lot of those results are all kind of baked in, and it doesn't look like the Democrats may be able to dig themselves out of the holes that they've gotten themselves into. It's quite awesome to see all of the early voting that's happened out there as well, and all of the polling. So obviously those things are done. We see all the people now voting today, and the close of polls happening at any minute. What has been some of what you've learned this time around for this presidential cycle? Anything different than past presidential cycles? Well, I really think that our polling, and listen, I'm an independent pollster. We don't back any candidate. I'm just trying to be accurate. We're not funded by major media corporations. We're funded by our own subscribers and advertisers. So if we're inaccurate, we fail. And I think what I've learned is that we really expose mainstream media pollsters as absolutely lying and shilling for Democrats, because it was really weird. We showed Joe Biden losing to Donald Trump this entire year up until the debate. And actually after the debate, our poll numbers tightened, because everybody was like, oh man, Trump might actually win. But what was interesting is, for about a month, pollsters got the tap on the shoulder to actually show Biden down. And then when Kamala Harris was anointed, all of the polls broke hard left. I mean, some of them, like Reuters Ipsos, went in mid-July from Trump +1 all the way out to Harris +6. I'm pretty sure their final call is Harris +1. So they went all the way out into left field, and so many other people like Morning Consult, ABC Ipsos, all of these pollsters followed them out to show that Harris had a bigger lead than Hillary Clinton did, except we all remember back in 2016, the polling was showing Hillary Clinton up 9-10 points. So they were never able to show that Kamala Harris had as good of a chance as Hillary Clinton in the polling, and we all know the polls lean left. And now here we are at the end of the cycle. We had Trump +2 that entire time, and we kind of stood out there on the lone saying, look, I mean, everybody knows who Trump is. He's had everything thrown at him. Even the assassination attempts weren't moving my polls at all. So none of this stuff about Nazis, none of this stuff about garbage, none of it really was going to move the race. And that's really bad for her, because in our polling, she kind of hit a 47-point ceiling, and that was it. And so now they're not all to the right as far as us, but a lot of pollsters are. We have Wall Street Journal, National Popular Vote +3. Forbes Harris X was Trump +2. Atlas Intel was Trump +2. I think their final call might be Trump +1. But a lot of pollsters clustered in between a tied National Popular Vote and Donald Trump winning. And again, all of their media outlets, all of the headlines, oh, it's too close to call. It's too close to call. We all know the battlegrounds are probably going to be to the right of the popular vote.
And if the polling is accurate, Donald Trump should be doing very well in the battleground. So, of course, it isn't too close to call. And I think everything we've seen from an early data perspective really points to that, with reports of turnout down in Philadelphia, down in Pittsburgh, down in traditional urban, more minority areas, and people crawling over broken glass in the rural setting to go and vote. Now, I mean, a lot of this hinges on how accurate is my polling as far as who shows up on election day. And then there's always, well, stuff can happen on election day. We got a little bit of some stormy weather in the upper Midwest. We got some bomb threats. We got some gas leaks. Anything I've seen so far, it doesn't really seem like it's going to affect stuff. And I think Trump's team is confident right now. I think they should be. And all of the data that people are pointing to say that Democrats are actually going to turn out and do a good job are things that I don't think are going to hold up. Like, oh, independents are going to break more Democrat than they did 4 years ago. I don't think that's true because my independents are way further right. And then things like, the Ann Seltzer poll out of Iowa shows that the entire polling industry is wrong and somehow is just underestimating Kamala Harris's support. So again, anything can happen, but I really don't think they have a lot. And everything I see is pointing to the fact that my polling is right. I've heard amazing turnout numbers for Duval County, which is a bellwether for Georgia. And that means, I think it was 3 or 4 points Republican. So Georgia could be 4, 5, 6 points. I hit it at Trump +6 and Trump plus, I think 3 the time before that. So I think we're going to be right. And if that's the case, Donald Trump should win this. Yeah, I mean, we're looking at the electoral map right now on the bottom right of our screen. We say Indiana, and I believe Kentucky as well. We won't call that until I get directive on that, but we do know Indiana went to President Trump. Can you talk to us about, this is something I've been wanting to ask a pollster like yourself. What are the ways that you guys poll? Is it online, phone calls, in person? How many people? Because people wonder, are you just going to one small pocket of an area? I know you guys don't, but it seems like the left polls, the liberal ones do. So here's a fact for everybody, and everybody's going to say, well, I've never been polled. The truth is, you probably never are. And polling will always exist, but year after year it gets harder because of all the spam calls out there, because of people fragmenting like how they communicate with folks. We try to keep a very steady methodology, and we poll continuously, and I think that's what makes us more accurate, because a lot of these guys just disappear for 4 years and then stick their heads up above water and try and see how good they are. But we've been able to tune our system. And so we have been landline robo-dialing for years and years and years. We're pretty confident in our ability there. And people will say, oh, there's no more landlines. Well, there actually are 90 million of them, and we have almost 500,000 people who regularly answer the phone to do our calls. Now they're almost all over 50, but so is over half the electorate. So it kind of works out. And in my opinion, those people are really good addition to the poll because they more closely reflect the civic-minded individual that is actually getting up off the couch to vote. Now, the other half of our polling comes from online panels, and there are so many fragmented different ways that people can do this. A lot of pollsters are 100% online now. I think that's dangerous. And those people basically sit at home and take surveys for money. So oftentimes they're just trying to rush through the survey. You got to do a lot of data cleanup. And a lot of people have had problems with that. It's one of the reasons that Republicans are trailing Trump in the ballots, in the Senate races. A lot of people on the online panels have no idea who these people are. But again, I think the reason we're doing okay is because we don't have major left-wing media corporations ruling over us and managing editors breathing down our necks and the confirmation bias. And so I think we have the integrity to be honest about our work and put the numbers out that we think are accurate. And so, any data stream, even if it's complete garbage, can be calibrated to give you reasonable results. And that's what I think almost every pollster is trying to do right now. Now, Mark, it's very interesting because we almost have a new map for this presidential election because people started to vote with their feet. They left bluer states going to redder states, perhaps because they were open, perhaps for educational purposes with their children, simply for work opportunities. I think of Montana and the chance that Tim Sheehy might have against Senator Tester, who is a more conservative Democrat
who the Republicans have tried to unseat really the last two cycles after his surprise victory way back in, I believe, 2006 when he was against the Iraq War, and a former Republican himself saying he went over to the Democrat Party for that reason. Do you think there are any surprises or any advantages for Republicans because of that? And in addition to that question, what about the Gen Z influence? Because there's not a lot of data on them. As you said, over 50, very highly reliable, but there seems to be this energy of young people for President Trump, especially on certain college campuses. Can that be a major factor in the electoral map? I mean, you just named a couple of reasons why I think that Donald Trump is going to outperform my polling. And to be honest with you, I saw such a break to the right in our numbers that I really spent time researching and testing and picking our methodology to focus on the people who changed their minds from Biden. There were so many of them. And how I did that was deciding to wait for the recall vote, because what I found is that my polls, even though most people say Trump supporters are shy, my polls were overflowing with people saying they supported Trump. So I made sure to ask people who they voted for in 2020 and then weight the results to a Biden +4 electorate. And I was getting Trump up single digits and as high as like 10 points in some of the races in some of the polls that we did. So that showed that people really were changing their minds. Now, I also, when I put a poll out, have to project what I think the electorate's going to do. I have to weight by region, weight by gender, age, race, and party. And I really didn't go out on a limb. I tried to match the party turnout that we had in 2020, but everybody knows that registration for Republicans is up massively across the entire country. And then also, apparently the Republican ground game has been heavily focused on low propensity voters, first-time voters, people who are going to probably break harder right than they ever have before. I really didn't account for that stuff. So that's some of the reasons I think that Donald Trump is going to outperform. I really can't think of very many why I think Kamala Harris is going to outperform my polls, but maybe it'll just be people in California just come to the polls like they normally don't, or I don't know. But again, what I think we're going to see early on is that there was a left-wing polling miss again, and we might be calling states that nobody expected to for Trump before the polls even close in the West and Midwest. It could be, I mean, that's exactly what happened in 1980, though I think everybody kind of learned their lesson there, right? Exactly. Mark Mitchell with Rasmussen Reports. We have about 20 seconds left. Just want to put you on the spot here. What is it like for you to be able to report polls that are much more accurate than the left-wing polls for you personally, to be part of that kind of system? Oh, I love it. And everybody should follow me on Twitter, Mark_R_Mitchell. I'm not hiding in an ivory tower and trying. Listen, people are biased, but polls shouldn't be. And I take that out by just dunking on people relentlessly on Twitter. So come follow me there. Awesome. Really great to have you here, Mark Mitchell with Rasmussen Reports. Thank you, sir. Thank you. All right, so Mark Mitchell there with Rasmussen Reports. You see a lot of Rasmussen on Truth Social as well and on X. Let's go to the interactive map here with the Associated Press as we see some numbers coming in. Right now, Bobby, the Commonwealth of Virginia, it says 0% of votes counted, but it says here also that Donald Trump has 5,021 votes. Harris has 3,468, so a 58.7% lead over Harris. That's obviously less than a percentage point of the precincts and the polls being counted, but still, even early on, Virginia having a slight red look to it, which is pretty fascinating. So wonderful Commonwealth, and we know why Governor Glenn Youngkin was so successful in his run. It was simply because parents went to protest at their students' school board meetings because of men and women's sports, because of the transgender dysphoria that we saw. And sadly, the FBI showed up at their door. You saw such a swing in his election to the right for a Republican in a number of years because of that reason. Now, President Trump in the final days visited Salem, Virginia, and President Trump really in the last 2 weeks of the campaign aggressively going into blue cities, blue counties. Now, Western Virginia, more conservative than the D.C. suburbs, but now we'll see what happens here. If he has a state can win the Commonwealth of Virginia, it might be a quick night. Now, you have this balance of the D.C. suburbs. There's many government bureaucrats living there. Maybe they would go for Harris because of that reason. But again, men and women's sports, a pinnacle
of President Trump saying he wants to protect women, and Megyn Kelly last night, a major endorsement saying that this is a safety issue, first and foremost. Exactly. And breaking news right now, you see folks, President RSBN Trump, founder and the CEO projected Joe winner Steele's of here. the state Did you know of there is nearly Indiana, $1 trillion electoral of votes. We're also infrastructure hearing and pandemic that funds the yet to state be of spent? Kentucky That's right. has gone There's a to massive President amount of money. Donald J. Trump, the projected winner of Kentucky and Indiana. We're getting these numbers as well from the Associated Press, working with them on the actual facts and figures, the precincts, the polls when they close. You're having all of this live coverage and results right here on Right Side Broadcasting Network. As you see there, the 11 electoral votes for the state of Indiana, as we are your election headquarters for this 2024 huge presidential election. Let's go to Kentucky as well. 8 electoral votes right there for President Trump. So we see right now President Trump has 19 electoral votes. Harris has 3. We see that Vermont has been called for Harris at this point. Now, what I'm seeing here is 61% in now 59% in Vermont. So we're going to back off that for a second because only 2% of the votes counted there in Vermont. So we'll back off that one, but we do confirm Indiana and Kentucky for President Trump. So we're seeing Georgia and Florida as well. If we look into the numbers, when I say Georgia and Florida as well, when we say we project a winner, that's when we would be confirming that. But when I say just a random state like we're about to do right now, Georgia right now, 3% of the votes counted. 51% is for President Trump. That's 92,265 votes against Harris, who has 87,709. That's 48.5%. So right now, 3% of the vote in. I know it's really early on. A lot of polls still closing. And I told you, we're going to track these numbers. We're going to bring them right to you here on Right Side Broadcasting Network. Major factors in the Peach State. Urban turnout is down 153,846 votes compared to this point in 2020. The female turnout down by nearly 47,000 votes. And the rural turnout up 171,000 votes. So comparing to this point in 2020, Georgia's a very interesting state because you don't have the city center necessarily dominating the rest of the state. It is much more evenly dispersed, so that rural vote being crucial to President Trump, especially if the urban and female vote did stay down around Cobb, Fulton, also Gwinnett, and DeKalb counties. Exactly. So President Trump leading currently in Georgia here early on. A lot of this coverage brought to you by Sticker Mule. Sticker Mule, some great stickers as well. There's one that says, "I love Trump" and "Vote for Trump." How about this RSBN sticker right here from Sticker Mule? So if you go to stickerpack.com, you can get some free Trump stickers at stickerpack.com. Pretty cool looking products right there. I always check my computer to make sure it's mine after it goes through the scanner at the airport, RSBN. Well, there it is, RSBN right there. So, yes, stickerpack.com. Great sponsor here at Right Side. Let's go to Kalshi as well. Let's look at some of the latest numbers right now on Kalshi.com to see what the stats are right now. Who will win the presidential election according to the trading and betting market out there with Kalshi? President Trump, 56%. Kamala Harris, 44%. Again, this is on Kalshi.com for people saying that they're betting for President Trump right now to win this election. On the actual news part of it, we do know Kentucky and Indiana are projected for President Donald J. Trump. So we'll be monitoring the numbers here as we see that President Trump has the current early lead right now. 19 electoral votes to 3 for Harris, according to the AP here. So, Bobby, we're tracking the numbers, man. And you know, all of this campaigning that we've seen, the speeches are done. The campaign's done. Mm-hmm. It is America's decision now under a free and fair election. Hopefully we see that come to pass. And really the question is, are the American people okay with a major party that really went in and removed their candidate who received 14 million votes in the primary? We have to remind the viewers that Vice President Kamala Harris was dead last in the 2020 presidential race. She did not run in these primaries nor the caucuses, but somehow was coronated to be the nominee.
Demos, of course, the Greek translation is of the people. Democrats, they are supposed to be the party of the people. This seems to be the party more and more of a bureaucratic state and a deep state in Washington, D.C. Exactly. So that's the swamp that President Trump, of course, wants to clean out. And that's what he was talking about in that first administration, draining the swamp. And so we know that great things will happen under a Donald J. Trump presidency. We saw it and we see it now with common sense. You know, it seems like he's been the president for the past 4 years in the sense of just the things that he's been doing, more of a commander-in-chief style of governing, even though he's not technically in the office. But all right, so we're looking at the stats right now. Okay, we're hearing that we can go to the projection room right now. Let's go there live to Christina Loren, who is live in the projection room. Christina, what are you seeing over there? Gentlemen, let the emotional roller coaster begin, because just over the past few moments, we have watched the state of Georgia go from purple back to red again. And the last thing that we want to do is see one of these critically important swing states turn blue. So the good news is, as we know, the AP has called Indiana and Kentucky both for President Donald J. Trump. Look at him smiling right there. We're excited about that. And now it looks like even the state of Virginia is going red. So we're happy to see that. But yeah, just moments ago, as you probably did see on the map, Georgia itself was shaded purple, but it is back to red. Something interesting about Georgia, the polls opened up this morning at 7 a.m. They will be closing at 7 p.m. Central Time. Georgia played a key role, as you likely recall, in the 2020 race. Biden was the first Democrat to carry the state since Bill Clinton, and that happened in 1992. But the margin was razor thin. He was given the state with a lead of just 1/4 of a percentage point, just 1/4 of a percentage point, a margin of 11,779 votes. Now, the good news is Georgia takes care of business early. And as our very own Bobby McNeely has been pointing out, we know that a lot of attorneys are on hand. We know that the justice system is very closely watching what's happening in the state of Georgia. The attorneys general are going to be watching this race very closely. And last year, we had to wait almost 2 weeks for Georgia. Now, look, you just saw that. Here goes that emotional roller coaster ride again, because Virginia has now flipped back to purple. Now, I want to focus in on Florida for a moment, because we could be making history in Florida before the night is done. Broward County, Miami-Dade County, two incredibly populous parts of Florida, could go red. That would turn the entire state red. Obviously, Rob DeSantis has a lot to do with that. He is a very strong Republican, but we know more than anything, it's our own Donald J. Trump. People want their country back, and he is the one who can provide that for us. So we're watching Vermont now. It looks like the state of Vermont is going to go to Kamala Harris. That awards her 3 electoral votes. Meanwhile, we're watching some of these lighter shades in New Hampshire and Virginia. We're going to keep very close tabs on these two states, as we talked about earlier on. New Hampshire could flip red. So I'm not buying what I'm seeing just yet. And that's why we are so excited to go through this night together with you. But for now, I'm going to send it back to both of you. You guys are doing a great job in there. Looking forward to spending my evening with the great Bobby McNeely and Matthew Alvarez. All right, Christina Loren, thank you so much. Yeah, it's got quite the coverage going on right now, as we have seen there, Indiana and Kentucky right now, Christina. And then to your point, I mean, those bluer counties down there in Florida, we see Georgia leading red right now. Of course, South Carolina. Virginia is one state that is going to be very interesting. If you want to talk about that a little bit, we know that a huge congressional race there. Trump endorsed Hung Cao there in Virginia as well. So actually a Senate race, I believe, right? So he's running for Senate race against Senate Tim race. Kaine. Mm-hmm. Exactly. So just the Commonwealth of Virginia, I believe, maybe 16 electoral votes, 13. Yeah, this is a part of the country, obviously, with its proximity to Washington, D.C. This is notoriously blue country in this part of the world. We're going to have to watch very closely for what happens. But again, Carolina also, we saw North Carolina with that early voting turnout and so many Republicans showing up, more so than Democrats. In fact, of the Republicans that showed up, more were women. And so we're going to have to wait and see what happens. What's interesting is when you do watch the polls, even with early polling data, oftentimes states that neighbor one another
vote the same direction. Now, a state that we're going to be watching very closely for is Iowa later on. As you know, we just saw that poll that was released, Biden-Harris, suggesting that Iowa could possibly go blue. This is a state where they farm soybeans, where they farm corn. Agriculture is king in Iowa. I would be very surprised to see that happen. And as the night goes on, all of this area on the East Coast, the eastern third of the nation, will be shaded in. And then, of course, we'll be watching these middle section states. And then we move to the West Coast as we head into the wee hours of the night. And we're looking forward to finding out what will happen as time goes on. Exactly, and in your time talking there, Virginia went red a little bit. Now it's back to blue. So it's just, we're not going to be that meticulous in the sense of following it until we know that the bigger percentages come through. And Christina, we know that Pennsylvania's polls closing at 8 p.m. Eastern time. It's 7:27 right now on the East Coast. Georgia, the polls have closed. Michigan, 8 p.m. Eastern time. Wisconsin, 9 p.m. Arizona, 9 p.m. Eastern. Nevada, 10 p.m. North Carolina, 7:30 p.m. Of course, watching those swing states, why don't we go up to Michigan and Wisconsin there? And I know we interviewed Tony Weed, a congressional candidate there. A great state of Wisconsin. President Trump visiting that state a lot. Yeah, he made quite a few appearances in Wisconsin. I know that I was able to host a rally in Prairie du Chien, Wisconsin. He was also in Milwaukee, Wisconsin. Now, Wisconsin, this is what Bobby was alluding to a little bit earlier on. This is dairy country. You've got a lot of farmers here. There's a farm bill on the line, a long-standing piece of legislation that will last for 5 years. Now, the farm bill had an extension. We still need a farm bill. Our farmers are waiting on it. Now, when you talk about dairy farming, these are farmers who have to get up and milk cows. Many still do it by hand. A lot do it with robotics, but it doesn't matter. You've got to get out there twice a day, rain or shine. Doesn't matter if it's snowing or not. These are hard-working, middle-class Americans who live in both Wisconsin and the great state of Michigan. Now, getting into the evening, Michigan's another state to watch very closely, even in the Detroit metro area, because this is where we have our auto workers, and they are downright upset about some of these electric vehicle mandates. And so Michigan will likely, if you look at all the early polling data, and more importantly, where people have registered to vote in the state of Michigan, it's looking good for our champion, Donald J. Trump. So we're very excited so far. I mean, I like the way this looks right now. Obviously, this could change, but 19-3, boy, that's a good way to start out the evening, guys. That is not a bad score, especially in football. But you have 538 total and 270 to win, of course. Christina, with the upper Midwest and the Rust Belt specifically, and these farmers, I mean, they will be crucial to who will be the next president of the United States. We saw a number of Minnesota residents going to these rallies in the Badger state of Wisconsin. Do you think that could be the one blue state that might flip 10 crucial electoral votes? President Trump had mentioned how he wanted to win that state so badly the last two times, and in 2016 was very close with only 2% behind in the popular vote. You're exactly right, Bobby. And what's interesting as well about the state of Minnesota, remember who the governor is there? Tampon Tim Walz, okay? And I think that he's upset so many people, not just with his COVID snitch line. Trying to put the tampons in the young boy's bathroom has been offensive to some people. The fact that he is right there with Kamala Harris, so many people are outraged by the fact that he could be the vice president, that they went out and voted today in the great state of Minnesota. Now, there are 3 states that we're watching in addition to the 7 swing states that could actually flip. And I'm making this I'm not going to say it's an assumption, because it's more than an assumption. It's fact-based. I'm talking about the fact that people registered to vote. We had more Republican registrations in states like Minnesota, like New Hampshire, and like New Mexico, go figure, right on the border. This is where we could actually see more than just the swing states that we're currently watching for flip to red for our very own President Donald J. Trump.
Exactly, and so what we're seeing there, the director, if you guys would let us know if we're confirmed, if we can go ahead and report another race that just came in. It looks like on the Associated Press right there, the state of West Virginia. The state of West Virginia, as you see there, Donald Trump getting that check mark next to him. Now, again, we're going to wait for our confirmation from our team here at Right Side Broadcasting Network. Okay, it is confirmed. West Virginia to President Donald Trump. All right, so 3 states to President Trump. It looks like Vermont is to Harris. President Trump, 23, and Harris, 3 at this point. So, Christina, I mean, we see right there in that pocket of the country, Kentucky, West Virginia, Indiana saying, you know what? I want common sense in my land, the United States of America. Absolutely. And I just want to make it clear as well, these are the APs, this is what they're going for. Now, if you look at their track record, they have been spot on in the past elections. It's going to take a little bit longer for us to completely validate these votes, but the AP almost always gets it right. And this is what they're calling for in these states. And you know what you have in these states? Indiana, Kentucky, West Virginia. You have hard-working Americans who care more about the fact that they can't buy their families the same amount of food with $10 that they could 4 years ago. Americans who don't care about celebrities who come out on stage to promote a candidate, endorse a candidate who makes a bunch of empty promises. And so I am so pleased to see what we have on this map so far tonight. And let's keep going, guys. It's going to be a long one, but hey, if we continue this trend where you got our champion here, look at that smile. We love that. 23 for Donald J. Trump. He's been very positive on the campaign trail. There's no question about that. Christina, do you mind scrolling down maybe to the Senate races? I'm curious to see Governor Jim Justice running for Joe Manchin's seat. That would be a flip for the United States Senate. Of course, many outlets are projecting that the United States Senate will fall perhaps to a slim majority in favor of the Republicans, but that would be a big flip in the Republican corner to start the evening. Yeah, Joe Manchin was the best thing that the Democrats had going for them. To be honest, I think a lot of Republicans really appreciated Joe Manchin and what he brought to the table, and he had that element of common sense. And so it's not going to surprise me one bit if we see a Republican step into his seat. Now, as you probably heard, 1/3 of the Senate is up for grabs, and if you did just look at the mainstream media's polls, early polling data was showing that Republicans take the Senate. It's the House we really have to watch closely going into the wee hours of the night, and especially some of the races in California. So as the night draws on and we get more information, we're going to have a really good idea. Here's the House election right now, and guess what? In the same states that are going to Donald J. Trump, you think about those down ballot races, we're looking good when it comes to the U.S. House of Representatives at this point as well. So I'm feeling pretty good about this. 13 out of the 218 seats going to Republicans, 6 for the Democrats. And this, of course, is based on AP data. Exactly. So great reporting there, but let's also go right back up to the presidential election. I think this is very interesting. The Commonwealth of Virginia, Bobby. We see it, guys. We see it keeps going blue, purple, red, back and forth. I mean, all over the place. That state right there, we're going to look up the electoral vote count on that. But man, if Virginia goes red, I mean, that would be unheard of. Let's just be honest. North Carolina just popping up there with a little bit. Now, again, all of this, as you guys are watching, first of all, thank you so much for joining us here on Right Side Broadcasting Network. Bobby McNeely, Matthew Alvarez, Christina Loren in the projection room here at Right Side Broadcasting Network. We're monitoring all the numbers come in. Go ahead and pass this link on to some friends and family if you'd like, as we are here tracking the numbers. Now, let's see in North Carolina, what percentage does it show of the precincts counted here in the top right corner of that part of North Carolina? 2%. We're at 2% right now. It's still early. Yeah, so obviously very early. And I know that we possibly have an interview with Representative Andy Biggs that you conducted earlier today. Of course, that will be something probably to air a little bit later in the evening as we await Arizona's information as it starts to, polls are still open out there on the West Coast. So we've got a decent night ahead of us
Thank you guys for all tuning in right here on Right Side Broadcasting Network. So the Buckeye State also going towards the red right there. So it's always good to see that. And of course, Bernie Moreno running in that Senate race as well. And that's so important as you go up and down the ballot, and something that President Trump really pushed on the campaign trail. He came out to support many candidates going to specific congressional districts even to get that over the hump, because we can assume their agenda, if they do get the majority, perhaps another impeachment, simply if there is a President Donald Trump re-election. We've seen how the House operates under the Democrats, and that's why in order to get the legislative agenda forward, it would be very good for President Trump to have majorities in both chambers. Exactly. All right, so that is the latest right now, 23-3, President Trump leading in the Electoral College. Again, what we're looking for is the 270, that coveted 270 for the path to Washington, D.C., that White House. And you know, guys, the beginning of our broadcast on Rumble, YouTube, wherever you guys are watching, it said election night live, and then it had the White House in the background. And it's just wild to think about who will be the next president of the United States, the 47th commander-in-chief. As people said in Savannah, Georgia the other day, I was at a rally there, or an event a while back, and he said, let's just vote 45 and make them 47. So we'll see what happens here on Right Side Broadcasting Network. And Christina, your thoughts right now as we are going to go into the night. Do you think that it'll be a result tonight, or are we looking at possibly tomorrow? I think that there's going to be resistance. Even if President Donald J. Trump wins by a landslide, I do think that he will be challenged. And that's because that is what we have seen time and time again. But you bring up a really good point. Virginia keeps going back and forth between red and blue. And look at the proximity to the swamp. It's right there, right there on the state line. You can see D.C., Washington, D.C., and this is a part of the country that we know is going to go blue. But to see Virginia flip-flopping back and forth, that could be a bellwether of what we can expect for the rest of the night. Also, I love the fact that Donald J. Trump is at 23, Kamala Harris is at 23. Obviously, what we all want to see is a Donald J. Trump blowout victory. And that's what he deserves. The man worked so hard for us. He's taken a bullet for us, another assassination attempt on his life. He gets back out there. He was unstoppable. He did 4 rallies yesterday, one that went on into the wee hours of the night, didn't even end until 2:30 in the morning. And so as more data comes in, now you can see South Carolina also shaded in red here, at least for the eastern third of the nation. If you slice it right down, right now, we really like the way that this map looks, because obviously Tennessee, Alabama, Mississippi, these are going to be red states. And so we're going to have to keep watching, especially because that Pennsylvania data has yet to come in. 19 electoral votes up for grabs there. Definitely. Christina Loren, thank you so much. And breaking news into the RSBN newsroom, the Associated Press has now projecting West Virginia has gone to the state, or gone to President Donald Trump. So West Virginia has gone to President Trump, 4 electoral votes. So Indiana, Kentucky, West Virginia for DJT. For Bobby McNeely and Christina Loren, I'm Matthew Alvarez. We will be right back after this commercial break. Hi folks, RSBN founder and CEO Joe Steele here. Did you know there is nearly $1 trillion of infrastructure and pandemic funds yet to be spent? That's right, there's a massive amount of money that the lame duck administration is pushing hard to spend in their last few months. If the president is able to push these funds out, we could see another prolonged inflation surge, just like during COVID. And I'm sure you remember the terrible effects that high prices had on most Americans. But there's hope. A surge in prices can be beaten. A gold IRA from Birch Gold Group is the ultimate inflation hedge for your savings in uncertain times. To see how to protect your IRA or 401k, get your free info kit on gold by texting the word Trump to 989898. Birch Gold makes it seamless to roll over your retirement account while preserving your tax advantage status. Don't wait for the president's spending spree to tank the dollar further. Protect your financial future now. Text Trump to the number 989898 for your free info kit from Birch Gold. Hey y'all, it's Silk from Diamond and Silk.
Don't forget to catch the Dinosaur Chit Chat live show right here on RSBN. That's right, RSBN. Now that's Right Side Broadcasting Network. Okay? See y'all soon. Bye-bye. A large retail store just canceled a huge order, leaving us with a ton of extra MyPillows. But you know what? That's their loss. I'm going to make it your gain. For the first time ever, you get standard classic MyPillows for wholesale prices, only $14.88. I can't believe I'm even saying that. Only $14.88. But it gets even better. For a limited time, I'm going to offer my entire classic collection at wholesale prices. Upgrade to a queen size MyPillow for just $18.88. King size only $1 more. Get my body pillows for $29.88 and multi-use MyPillows for only $9.88. So go to mypillow.com or call the number on the screen. Use your promo code to take advantage of wholesale pricing for the first time ever on TV, including my standard size MyPillow, only $14.88. They've never been offered this low before. We have limited quantities at this price, so limit's going to be 10, and once they're gone, they're gone. Welcome to Right Side Broadcasting Network, your trusted conservative news outlet. At RSBN, we deliver the truth when the mainstream media falls short. Since 2015, we've proudly broadcasted every single one of President Trump's iconic MAGA rallies, bringing you the excitement and energy live before anyone else. By watching RSBN, you get an unfiltered front row view of the action on the ground. We interview the crowds to give a voice to millions of Americans just like you. We show you President Trump's speeches in their entirety, free from interruptions and censorship. We cover the stories that matter to you with the integrity and passion you deserve. Thank you for choosing RSBN as your home for America First News. Together, we stand strong, united, and informed. So join us and be part of the right side of history. All right, welcome back to Election Night in America. I'm Matthew Alvarez alongside Bobby McNeely, the brilliant Bobby McNeely in the house today. With the magnificent Matthew Alvarez. Always a pleasure to be with you, sir. You too. All right, so we know Christina Loren is with us. We'll be going to Harrison Fields and Megan Kohler in Florida. We've got Nikki Stanzione in Pennsylvania. Crews across the country as we monitor the numbers coming in for this crucial presidential election. So before we tackle Georgia and Florida, right. President Trump on Truth Social saying simply stay in line. Mm-hmm. Stay in line. If you're out there, if you're watching us on your phone or whatever, just stay in line, no matter what. And then also, Carlos Sands said the other day, if there's anything that looks a little bit not normal, go ahead and document it. Right. Just document what's going on out there. So. All right, so we know that Indiana, West Virginia, and Kentucky have been called for President Trump, as you see there on the screen on your right, the Associated Press, as we work in conjunction with them right now. We do know, of course, Georgia and Florida looking a bit red down there. Mm-hmm. There is some indication that it might be going that direction. We see that the urban turnout very low in Georgia specifically, down nearly 154,000 votes from 2020. Female turnout down nearly 47,000, but the rural turnout very, very large, around 172,000 votes up from 2020. And this is interesting with the Peach State because it's much more evenly dispersed with the rural versus the urban centers. And of course, Cobb, Fulton, DeKalb, Gwinnett, watching those closely because they are 4 of 20 counties that can make a crucial path towards victory for either candidate. Exactly. So we see that shaded toward the right for Georgia. And then if we go further south to the free state of Florida, the Sunshine State, a beautiful part of our country, we see in Miami-Dade County right now, President Trump has quite the lead there as well. So we'll take a look at that here in just a second. But we do know just overall in the state of Florida that 76% of the votes have been counted. We're looking at President Trump with the lead there, 54.5% over Harris at 44.7%. So that's Florida. 76% of the votes have been counted. This on the heels of Indiana, Kentucky, and West Virginia already called for President Trump. So let's talk about Miami as well. I mean, That's an area that can go either way, but people are fed up in this country. They want
common sense. And you see it's a large Cuban population, legal immigrants who in many cases felt the dictatorship of Fidel Castro, his brother Raul, and they came for a better life legally, and they have built up that city. It's it's truly almost a European-esque city in a way, with Spanish and Cuban influence involved in Miami, but significant because this is historically, again, Miami-Dade, very, very blue, and President Trump doing well there in the early numbers, that could set a trend for the entire state. And to, my question earlier with Mark over at Rasmussen, this is a new map. So many people have moved to the free state, the sunshine state of Florida. We have people who have moved to the treasure state of Montana, leaving blue policies and going where they can have a better life. Exactly. So we're looking right now at the electoral votes as well. If you want to go a little further north to the Commonwealth of Virginia, we'll go back right down to Florida in just a second. But it's just wild to see the fact that it's a state that really could go either way, and it's not a state that usually has that happen, even in past presidential elections. Right, and that's 13 electoral votes. If President Trump can put one of the traditionally blue states into play, this could be a very large victory for him. And he said when he voted today, look, it's going to be a big one for us. And the Harris campaign was very optimistic as well. But having seen campaigns, having worked on campaigns, the Harris campaign mentioned that in the Commonwealth of Pennsylvania, they knocked about 100,000 doors today. That's nice, but you need to do that roughly 3 weeks ago, 6 weeks ago. If you brought 100,000 people to the polls that could not drive, perhaps that would make a difference. But clearly both camps saying there's optimism, but the numbers starting to turn slightly into Trump's column. Exactly. So let's go back down south to Florida. Now you think about Florida, right? There are people from all across the country in Florida. So that means everybody from, Kansas to California to Washington State, New Jersey, Rhode Island, voting, a lot of them voting President Trump. So it's interesting to see the amount of people that are conservative in this country that just want their freedoms back. They want their money back, right? They want their gas prices lower again. So Florida's looking good right now, of course, like it does in past electoral college wins for President Trump. So let's thank a few sponsors here at Right Side Broadcasting Network. Let's go with Victory Coffee. Are you ready to fuel your day with a taste that's as bold as your beliefs? You can see victorycoffeeroasters.com. Start your day with victory. That's a great motto right there, isn't it? You hear the Nessun Dorma that President Trump loves. Of course, Christopher Macchio, who we interviewed at Madison Square Garden, dominates Nessun Dorma, almost as great as the late, great Luciano Pavarotti. We love our tenors and our music here at Right Side Broadcasting. So does President Trump with the great mix. But, the Victoria in Italian victory. And why not start off your day the right way? Exactly. VictoryCoffeeRoasters.com. You can order now. Also, let's go to RepublicanRed.com. Republican Red Winery. You see all of the different kinds of wines for the election night specials right there. So if you use the RSBN promo code, get some of these shipped over to your house if you'd like. RepublicanRed.com, wine for the right side. There's quite the variety as well on RepublicanRed.com. So a great sponsor here at Right Side Broadcasting Network. All right, so we've been seeing the map, the electoral map, working in conjunction with the Associated Press here at Right Side. We've seen Indiana, West Virginia, and also Kentucky for President Trump. So right now, a 23-3 lead for President Trump. The night is young. We are here for the long haul. We'll be here with you every step of the way. We will be going to Florida for President Trump's watch party there. So Team Trump in Palm Beach, Florida. We'll also be going to Bucks County, Pennsylvania, huge swing state up there with Nikki Stanzione. But let's get back down there to Florida, as we will be going there live here shortly. But you know that the free state of Florida just went through a lot with some recent storms as well. President Trump visiting Georgia and North Carolina. And isn't that interesting as well, Bobby? Usually the person that's in office is the one that will travel to these places, do the press conferences, but also
have actions that speak louder than words, help the people there in affected areas. Well, President Trump's the one that did it. He's not even in the White House right now. Sadly, this might have moved independence into President Trump's column. We'll know more of that as the data comes in, but he was there on the ground with Reverend Franklin Graham, whether that be in South Central Georgia, Western North Carolina, could vote. That's actually where some of the heaviest early voting came from. And that was just reported a day or two ago in Kinston, North Carolina. President Trump so impressed with that. We spoke to Chairman Jason Simmons of the North Carolina Republican Party and their movement to get people out voting early, the most successful in Asheville and the surrounding Western North Carolina, and the Biltmore Estates reopening for Christmas. So that's very special to see that it opened its doors once again just a couple of days ago. Exactly, and how great would it be to be in North Carolina on Christmas at the Biltmore Hotel with a President Trump win? I'll invite 10 of you if I could. You know what I mean? Bring some Republican red. Yeah, Republican red, maybe the ultra right, beer, whatever. My point is, let's get a win tonight. So we're tracking all the numbers here. 2024 presidential election. It is election day in America. You are here with Right Side Broadcasting Network. We have correspondents and hosts in the field. We'll be going live to Florida, live to Pennsylvania, and also to the projection room here at Right Side as we watch every number, every piece of data that comes through here. And it's not just us, the people that are on camera. It is the team behind the scenes working and checking out the data that's coming through and seeing which parts of the country are projected via the AP, but also covering it live and in breaking news format here at Right Side Broadcasting Network. So we see, Bobby, Florida, Georgia, South Carolina leaning red right now. We have North Carolina, Virginia leading blue slightly, very early, actually purple, to see that on the screen to be accurate. So those numbers are really early right now, but we're watching every one of them as the polls close. And North Carolina closing at 7:30, so roughly 23 minutes ago. So this will be something that will develop throughout the night. And Harris and Trump both really making a play for the Tar Heel state. And it was interesting to travel to these rallies throughout these swing states because the most egregious errors and, quite frankly, lies coming from the Harris campaign happen to be in the Tar Heel state. Many of the billboards saying that they've expanded Medicare, that they've actually cut taxes for the middle class. So the messaging slightly different in certain states, whereas President Trump was consistent with his campaign throughout all 50, especially in the swing states. And we know that Vice President, and as President Trump said, if you wanted to do these things when they debated, why didn't you go tell President Biden to do them? If you were the person who left the room at the end of every meeting, where were you on these issues? Exactly. And so we know she is a copy and paste of Biden, and it would get much worse with her and Walz in that commander-in-chief role and the vice presidential role. Preaching to the choir, I know a lot of you guys know that and believe that as well. Let's look into the coveted 93 electoral votes for all of the swing states right now. So we know Pennsylvania, the polls are closing in literally 5 minutes. 5 minutes the polls close in the Commonwealth of Pennsylvania. The polls in Georgia have closed. The polls in Michigan close at 8 o'clock. That's also 5 minutes from now. In Wisconsin, it's 9 p.m. Eastern. In Arizona, 9 p.m. Eastern. Nevada is 10 p.m. North Carolina, those polls have closed as well. So the numbers are going to start coming in to the RSBN newsroom. We'll have all of the projections for the state races that are called right here on Right Side. Quite the roller coaster of traveling the country as you have. Mm-hmm. Again, if you missed the top of the broadcast with Bobby and Christina Loren, who you'll see here in just a minute, I was messing with them because they must have more than 1 million miles of frequent flyer miles, it seems like, out there. So a lot of travel. Well, I've become a Delta snob as a result, being an Atlanta, Georgia resident. But thank you to our Secret Service, the men and women in blue, who really helped provide not only a safe environment, but such enjoyable environments so that the citizens of this great country can engage at such a level that really the founding fathers embodied and envisioned to be really part of this system. And yesterday morning, I was on the first of 4 beautiful rallies in Raleigh-Durham, North Carolina.
on the campus of NC State, the Wolfpack, to watch Eric Trump look at his father as he approached that podium and wipe a tear from his eye. Moment I'll never forget. Such a proud son and a beautiful family who, gosh, they've really been through hell in so many ways. I mean, the fact that President Trump took a bullet for democracy, I think it's changed a lot of hearts and minds in this country. And you see that even with people that are really well known, Joe Rogan, Megyn Kelly. What is the guy's name that is the financial guru that just recently also endorsed President Trump? I'll look up the name and share it with you in a little bit. But so many people that are well known out there, Danica Patrick, Sage Steele, so many people. And then at the end of the day, everyday America is saying, this is ridiculous. Do we even have to vote? I mean, I'm just figuratively speaking there, but the point is, it's a joke that there's an installed candidate named Kamala Harris that even the Democrats did not vote for her to be the candidate of the Democrat Party. 14 million people voted for Joe Biden. Instead, they installed Harris, and here we are, the night of the election. So, looking forward to seeing some good results here on the electoral map. Well, as we spoke to MAGA patriots who, yes, we're not necessarily political even before this race, even during the time when President Trump came down the golden escalator at Trump Tower nearly a decade ago. Some things that stood out were the open border, the fentanyl crisis, knowing people who have suffered because of illegal crime, whether it's losing a job, whether it's losing a life, or knowing someone who gravely suffered as a result. But it was also the fact that, hey, this is strange that a democratically elected president, although of the other party, had 15 million votes in a primary, and he was clearly pushed out by Nancy Pelosi and the leadership of the Democrat Party, seems to be an uneven balance and something that is truly not democratic at the end of the day. Exactly, and that financial guru is Dave Ramsey. Dave Ramsey voting for President Trump this go-around. And to your point, Bobby, it is the few Democrat leaders out there and the media that really are trying to destroy the country and rip the Constitution and shred it and take a sledgehammer to it. But it's not every Democrat that's out there. I mean, exactly. There are some really great Democrat people out there, great hearts, and unfortunately the mind might be a little bit, voting for something else. But at the end of the day, President Trump running to be president of all of America. So we're seeing the numbers come in as it is now, the top of the hour in just a few seconds, 8 o'clock on the East Coast. That means the polls are closing in the Commonwealth of Pennsylvania. 19 electoral votes up for grabs in Pennsylvania. As soon as that hits 8 o'clock, those polls close. But Bobby, the question is, that one county that you were talking about is staying open until 10 o'clock. So they're gonna count the county numbers, but that poll is gonna stay open until 10. Yes, and that's in Cambria. We also saw some of this in Allegheny, both east and west of Pittsburgh. So they are in the Pittsburgh metro area. And the problem there was machines were not printing out the actual votes. Of course, you have to take that piece of paper and go and have that tabulated in a separate counter. So those remaining open by court order through 10 o'clock p.m. And throughout X, Michael Whatley, the co-chair of the Republican Party, deploying attorneys on the ground to oversee with poll watchers to make sure this is all hunky-dory and election integrity is upheld. Hey, we want it on the up and up. A free and fair election would be great here in this country. You're watching Election Night in America. I'm Matthew Alvarez alongside Bobby McNeely, Christina Loren. You'll see her shortly, and our hosts in Florida and Pennsylvania. We'll be right back. A large retail store just canceled a huge order, leaving us with a ton of extra My Pillows. But you know what? That's their loss. I'm going to make it your gain. For the first time ever, you get standard classic My Pillows for wholesale prices, only $14.88. I can't believe I'm even saying that. Only $14.88. But it gets even better. For a limited time, I'm going to offer my entire classic collection at wholesale prices. Upgrade to a queen size My Pillow for just $18.88. King size only $1 more. Get my body pillows for $29.88 and multi-use My Pillows for only $9.88. So go to mypillow.com or call the number on the screen. Use your promo code to take advantage of wholesale pricing for the first time ever on TV, including my standard size My Pillow,
only $14.88. They've never been offered this low before. We have limited quantities at this price, so limit's going to be 10, and once they're gone, they're gone. Welcome to Right Side Broadcasting Network, your trusted conservative news outlet. At RSBN, we deliver the truth when the mainstream media falls short. Since 2015, we've proudly broadcasted every single one of President Trump's iconic MAGA rallies, bringing you the excitement and energy live before anyone else. By watching RSBN, you get an unfiltered front row view of the action on the ground. We interview the crowds to give a voice to millions of Americans just like you. We show you President Trump's speeches in their entirety, free from interruptions and censorship. We cover the stories that matter to you with the integrity and passion you deserve. Thank you for choosing RSBN as your home for America First News. Together, we stand strong, united, and informed. So join us and be part of the right side of history. Chị mới ăn rồi đó, ngủ ăn cũng ngon rồi.
Wisconsin, a swing state with a big question mark, but based on what we saw at these rallies, based on the early polling data, and here now Michigan is showing up in a light blue. Again, very few votes have been counted, just 2% at this point. So this is something that we're going to have to continue to watch as we move forward in time. We know that Minnesota is a really important state, and we did receive word that our very own election integrity champion, Mike Lindell, is going to be joining us on this broadcast very soon. We're going to find out everything that he's done to secure this election. Too big to rig is what we have been working for, and it looks really good so far based on the numbers. I mean, 95 to 35 is fantastic. Good to see those numbers right now for President Trump as we await that first one to 270. It definitely is a race at this point, but it is still one state at a time, one poll that will close at a time, one precinct at a time throughout the country. And Bobby, we were talking before, and Bobby sent me a text message from Michael Whatley, the RNC chair, of an ex-post about all of the election integrity that they're really ramping up, guys. So it's a team effort right now as we look for that free and fair election. They really were on the 1 yard line, as President Trump was saying, and it's now time to drive the ball in. You look at the Tar Heel state especially, they were able to successfully remove approximately 747,000 non-residents and legal registered voters on there. And that could have just been simply people moving to another state and forgetting their registration existed. So hats off to Michael Whatley and Laura Trump, the co-chairs. And of course, President Trump says in every state, at every rally with each state chair, oh, I like them so much, but if we don't win, I don't think I'm going to like them so much. So, having fun with it all. Right. But there have been amazing efforts for election integrity this cycle. Exactly, and Christina always likes to hear the President Trump impersonator himself right here, Bobby McNeely. I know there's a few of you out there that do a great job, but Christina, I mean, look at Texas right now. Look at Oklahoma. I mean, we already know that those are going to be voting red, but it's those swing states, and we see again North Carolina, and then I know Virginia is not a swing state, but as Bobby looked up earlier, the 13 electoral votes. If he somehow can pull that one out, and then. There's a lot of states to go in the union right now. So just some of your thoughts, Christina, as we see Alabama, Mississippi, Oklahoma, Tennessee, South Carolina, Kentucky, Indiana, West Virginia, and then did Florida just get called, guys? It looks like it did. It looks like Florida may have just got called. Yep. And this is another state that we were counting on. When we do break it down county by county, it's going to be interesting when you look at the actual numbers to see if Miami-Dade and Broward County flipped to red. Obviously, these are big Hispanic populations centered in Florida. And so it's amazing. Look at this. Kansas just shows up. We knew Kansas was going red, home of the great Mike Pompeo. And so Kansas, the Sunflower State, has now just shifted to light red. Nebraska. We have a pretty solid foundation of Republican voters in Nebraska. There's one county that's questionable, the Omaha region, so that's what we're going to be watching for, but I'm pretty sure Nebraska as well is going to go red. Then, of course, big agricultural states, North Dakota, South Dakota, those are likely to go red. And so if I'm Donald J. Trump right now, I'm feeling pretty darn good about the way that the night is turning out. I mean, this is looking really good. So far, they have tallied up 11,510,859 votes for our champion, Donald Trump. And I don't want to get too excited too early, but I am somebody who watches elections very closely. In 2020, it almost blew my mind when I saw how much blue was on the map at this very hour. So when you take a look at how things have changed, we know that election integrity has a lot to do with it. We know that the worsened economy, every problem that we have because of the economy right now, the high inflation, the high energy prices, what it costs to get eggs, this was all caused by Biden and Harris. And so to see that the country is looking for change is so inspiring. You can't bamboozle us anymore.
Democrat Party. So we're really excited to see this. AP calls Kentucky, Indiana, and West Virginia for Trump. You see that at the lower third portion of your screen, and the numbers are going to keep trickling in as time goes by, but Georgia now has stayed a solid red. We've been watching this for the past half hour or so. 36% of the votes have been tallied up in the state of Georgia. In Texas, and this is another big Senate race. We're watching Ted Cruz, a man who has been a champion for our nation. At one point, it looked like his challenger was doing okay, but 16% of the votes have been counted in the Lone Star State, and we're looking good right now in Texas. Of course, if you voted Trump at the top of the ticket, chances are you voted red all the way down. So President Trump is likely to carry some of these big Senate and House races along with him. We're going to take a look now at what the Senate election shows. And you can see right now in Texas, it's purple. Still, though, just 16% of those votes counted. So we're going to keep watching that one for you. But in the states where Trump has been declared victorious, those are the states that we're also seeing. The Senate, Tennessee. That means it was been called for Marsha Blackburn, who's done a fantastic job in the state of Tennessee serving our Senate. So I'm pretty excited, guys. I'm feeling good. Obviously, we want to be cautiously optimistic. But again, if I'm Donald J. Trump and I'm watching these numbers come in, trickle in, it's looking really good, not just for him, but for the power that he needs, the backup that he needs to enact his vision for our country. Christina, it looks with 88% of the vote, AP is estimating that President Trump has won the Sunshine State of Florida. So now Florida, a win for President Trump, South Carolina, Alabama, Mississippi, Oklahoma, Tennessee, Kentucky, Indiana, West Virginia, all for President Trump. The numbers that are a bit concerning is in Pennsylvania, to be honest, right now. When you look at Pennsylvania, let's talk about what you see there, Christina, with the votes and the percentage. I mean, only 5% of the votes are counted, Christina. So specifically, could that be Philadelphia, the region there? We don't know. We probably can look in somewhere, but we do know that the numbers are leaning to Harris right now, but that's only 5% of the vote right now in Pennsylvania. Yeah, the night is still young. Pennsylvania, I think, is going to be a state that we do have to wait on tonight. And hey, we will wait as long as it takes to see a President Donald J. Trump victory. Michigan's another state that concerns me, but even in the city of Detroit, where we have the big three automakers, this is a part of the country where manufacturing used to thrive. Our auto industry used to thrive. And so we really need to see, well, we knew Illinois. Illinois is a state that we have to watch, carried by Chicago oftentimes. But guys, I mean, it's looking like we thought that it would. Exactly. All right, Christina Loren, thank you so much for that live report. Let's go now to Palm Beach, Florida, where RSBN's Harrison Fields and Megan Kohler are live at the Trump, from West Palm Beach. Team It Trump is election rally, night in America. In the sense of the here, watch Harrison party there. Fields So many with the rallies that great we've been Megan covering. Kohler. Well, let's go to that watch We're party here. right now. It's election night. The results are coming in, and some storylines are starting to develop. Megan, what do you think? There's no place I'd rather be than in the great state of Florida, President Trump's home state. It's going to be an amazing night, and I can't wait to see what lies ahead. It's an exciting race already. I wanted to win every single state, but, you know, Kamala has won a couple, but President Trump's doing incredible, and we can't wait to see what happens next. So, as you mentioned, we're in my home state of Florida. My mom lives 20 minutes up the road. Funny enough, I had my senior prom in this building. So, reminiscing, but also celebrating a historic night. And it seems like Florida has just reestablished itself as the dominant Republican state in this nation. Donald Trump beating Kamala Harris by over 10 points in the free state of Florida. But another storyline within the state, if you look at Miami-Dade County, President Trump flipped Miami-Dade County to the Republican Party. I believe the first time a Republican candidate has ever done that, at least in modern times. So a magnificent show out for Republicans showing up in this beautiful state of Florida. Kudos to the Republican Party of Florida, but of course the RNC and the GOP really turning out the vote in this state. You're looking at Duval County,
Palm Beach County, Hillsborough County, Republicans totally overperforming any previous election. Donald Trump taking every electoral vote, 30 electoral votes in this great state, and Rick Scott winning as well. My take on Miami-Dade flipping red is because during the COVID lockdowns, so many Americans who lived in other awesome but blue cities across America realized how draconian these measures were during COVID. They ended up going down to Florida, which of course was free and open. They went to Miami, and now they want to live where it's free and they want to vote Republican. Yeah, so like I said, family lives here. We can tell that there's been an influx of Northerners, people from all over the country coming to Florida because it is the free state under the tremendous leadership of Governor Ron DeSantis. But you're also seeing that it's not just voters of any persuasion coming down. I think you're seeing Republican-leaning, Republican-strong thinkers moving into the state, which is why the state is just blown away. A lot of people when it comes to the vote. We hit a crucial time at 8 p.m. More states are closing their polls. So we're getting more and more results as the minutes go on. You're seeing crucial calls when it comes to some Senate races. You're also seeing crucial congressional races being called. And of course, Donald Trump continues to prevail in a lot of these early Republican states. And Kamala Harris is winning in some of the stronghold Democratic states like Massachusetts and Rhode Island. Still very early, but I'm talking to a lot of people that are looking at the data and they're saying Republican turnout has really given us the momentum with Election Day here. A few races to look at. Georgia, we have 16 electoral votes. Pennsylvania, of course, 19 electoral votes. Michigan, 15 electoral votes. North Carolina, they're counting right now, 16 electoral votes. Wisconsin's got 10, and Nevada has 6. We're so excited to see what happens next, and they have called the Senate race for West Virginia. Jim Justice, Republican, is officially yes. So if you look at the Senate race, a lot of the experts are saying that the Senate will likely flip to Republican control, which means goodbye Chuck Schumer. I hope you enjoyed the gavel while you had it. But West Virginia was one of those key states that once Joe Manchin announced that he was retiring, the Republican Party, the NRSC said, okay, we've got something here in West Virginia. Jim Justice, a beloved governor, former Democrat who switched parties over to the Republican Party, ran in that state. He had Baby Dog, the Bulldog, the famous Bulldog. He won. So we are about one flip away from the Senate control going to the Republican Party. We are monitoring closely the congressional races to see if the Republicans can maintain control there. But again, half the country, the polls are closing. The other half, the West Coast, we are still waiting for their polls to close. So we got a long night ahead of us. But I think a lot of Republicans, I'm talking to some operatives that say, we think that tonight is actually going to be a little bit shorter than the experts have been saying. A lot of Democrats have been thinking that this might go days. And I think the Republican Party is starting to think that this actually may just be like a 1 a.m., 2 a.m. situation where Republicans can claim victory because of the early showing and the turnout on Election Day, which has been historic in many, many localities. In the 2024 election, we absolutely had a record-breaking voter turnout for as far as early voting goes. We've never seen anything like that before. I remember when I voted in the 2016 election, I had to work on Election Day, so I was out of town. I was in Vegas. And in Ohio, they were very strict about why aren't you going to be available? Why aren't you here? I had to give my reasonings for why I wasn't going to be able to vote on Election Day, and I had to vote absentee. But now it's turning into this marathon of voting days. There's weeks on end of voting. So it's really different this time around. So it'll be interesting to see how that plays out. I mean, if you look at the Commonwealth of Virginia, I believe they give the residents there over 40 days of early voting, the most really in any state. It's actually really impressive. I think it's probably a little bit too long, but the Republicans really took advantage of that. If you look at rural Virginia, where President Trump was a couple days ago in Salem, the turnout in rural Virginia, you're talking 100 to 200% increases in the Commonwealth of Virginia. On top of that, you have turnout very low in some of the Democratic strongholds of Fairfax County, Loudoun County, Fredericksburg County. You're seeing turnout for the Democrats a little bit sluggish in the Commonwealth of Virginia, but you're also seeing that across the map. You look at Pennsylvania, I think a lot of Democrats are getting concerned that Philadelphia is not going to show up for Kamala Harris the way her campaign wants
Philadelphia to show up. You've had some pundits say that she has to hit the 700,000 mark in Philadelphia to carry the Commonwealth. I've got a lot of people saying it doesn't look like it's possible for Kamala Harris to reach that 700,000 threshold in Philadelphia, which could mean an early night for Donald Trump. It's still very, very early. I'm monitoring X, Elon Musk's X. I'm talking to a lot of sources that are looking at the data to see where we're at. Very early to call anything right now, but I think the Republicans do feel like the momentum is in their favor. And for the Commonwealth of Pennsylvania, which of course is a huge role in this election, there's a very large Amish community. The Amish population typically hasn't voted in any election, but the fact that the government has become so overreaching into their society and their way of life, and they really try to be, on their own. They don't really participate in the normal American culture, but the government has become so overreaching that the Amish are coming out in droves in support for President Trump, and I think that's going to play a huge role in this Pennsylvania race. Yeah, and I was seeing at Liberty University in Virginia lines circling the building. A lot of young Christian conservatives coming out to vote in Liberty could play a role in the Virginia, the race to the White House in Virginia. You talk about election integrity. Florida, the third largest state in the union. We got a final call on this less than an hour and a half after their polls closed. Florida is very interesting. You have the Panhandle that actually is in Central Time. So before Central Time even happened, 8 p.m. Eastern Time, we already had a call. Florida was already called. As the third largest state, we were able to go through our mail, go through our early, and go through our in-person on Election Day votes in a matter of minutes, really, for a definitive call in that state. Why can't the entire nation just follow the benchmark, the structure of Florida elections? I think a lot of people are going to start asking, why are we having to wait days in Nevada, in Wisconsin, in Pennsylvania? So I think Florida really is the standard of how to run elections. Kudos to Ron DeSantis. Kudos to the conservative leadership in this state, which has made elections very seamless. And we already have a big, big call. Florida has gone for Donald Trump for a third time. And what a great testament to the efficiency of how they're running the election in the state of Florida. That's a great point. So many electoral votes, huge population of the United States living in Florida, and they were able to get it together and get it counted and get it done. I mean, that was very quickly that we were able to get the vote counted. So just an update on some of these states. We have Florida, Alabama, Mississippi, Tennessee, Kentucky, Indiana, West Virginia, South Carolina, and Oklahoma for President Trump. Yeah, we need Elon Musk's Starlink here in the building because Wi-Fi, it's a bit of a struggle. Elon, help us out. If we're looking at our phones, we're trying to see if we've established connection, and we're trying to get some information from some of our sources, some of the public data as well. So apologies if we do look down. But there's a lot coming in. Polls are closing in a lot of states. People's votes are being counted. The public is knowing where we stand in this race. You have South Carolina already going for Donald Trump, Indiana, Kentucky. Obviously, we talked about Florida. Georgia. Can President Trump win in Georgia? The polls looked very close, but the early vote for Georgia looked incredible. I think the Democrats were starting to sweat a little bit, and I think the turnout for the Democratic Party might not get Georgia over the finish line for Kamala Harris. Still too close to call, but I think Brian Kemp, the Republican Party in Georgia, has done a really good job turning out that vote. You look at the rural areas, you look at the suburbs around Atlanta. It tells a very interesting story. They're breaking for Donald Trump in ways that didn't happen in 2020 and didn't happen in 2016. So I think Donald Trump's team is feeling pretty good in Georgia. We're going to continue to monitor to see when that call comes through. But right now, he is leading in the great state of Georgia. We had lots of rallies this campaign season for President Trump in Georgia, and it is currently leaning red. So that's great. That's exciting news. Texas, of course, is leaning red as well, and Missouri. And then Ohio is still counting, Pennsylvania, of course, Michigan, Illinois, North Carolina, Virginia. These are all still counting, and they're in play. Yeah, so we're here in the convention center here in West Palm Beach. You've got the larger of the two watch parties
here. And then at Mar-a-Lago, some of the close senior advisors are there with President Trump and the first family, or soon-to-be first family, watching over there as well. So the energy here is very, very exciting. There's been a trickle of people. Every time I look back, I'm realizing more and more people are coming to the Palm Beach Convention Center. Mar-a-Lago is also very, very busy. A lot of people are just taking it in. You had some anxious energy, some cautious optimism, and then some blatant optimism. I've talking to some people that really think that Donald Trump is going to win this election, and for good reason. The early vote operation from the RNC under Lara Trump and Michael Whatley has been incredible. Their mission was to get people out early, whether that was via mail, via in-person, or other means of voting early, and they achieved that. You saw what happened in Georgia, incredible. You saw in Nevada and Arizona, incredible early vote numbers. So they were talking to a lot of people. Mark Lauder, a good friend, he said the math isn't mathing. And I agree. If you look at history, Democrats don't vote on Election Day. They don't. That has always been a Republican stronghold that even if it's a little close, we know that the Republican votes come out on Election Day. So if you look at a lot of these states where the Democrats might have been trailing a little bit, they've got to feel a little nervous because their people do not come out on Election Day. So we'll see. It's still very early. I know we've got Michigan, Wisconsin, Pennsylvania. We've got a lot of incoming right now. We'll see what the pundits have to say. But it's shaping up to be a potentially really good night for President Trump. Sentiment here on the ground in Palm Beach is awesome. Here in the convention center, everyone's in really good spirits. We have tons and tons of media press on the risers here. We've got a big American flag behind the camera. Of course, the stage is set with lots of American flags over there. We have Fox News giving updates on the screens on either side of the stage. Everyone is decked out in their MAGA hats, red, white, and blue, looking very sharp here tonight. Yeah. And they're handing out MAGA hats as well. There's lots of seats around. Everyone's in really good spirits. Everyone's in a good mood. Yeah. And it's a lot of fun here tonight. It's become a little bit of a homecoming, if you will. I served in the Trump administration. I'm seeing a lot of former colleagues. Everyone kind of descended on West Palm Beach as a rallying of the team, really. See a lot of former White House press corps here as well, who is now traveling with President Trump throughout the campaign. So a lot of familiar faces in the room. It's very much a MAGA homecoming here in West Palm Beach. Very fitting that the state of Florida went so significantly for President Trump, who has called Florida home. Obviously, the Winter White House, Mar-a-Lago, just miles down the road. Florida is a very symbolic place for a lot of reasons. It goes to show you the freedom that the state prioritizes. It goes to show you the beauty of Republican leadership. My old boss, Byron Donalds, talks about Florida as really a test of what Republican leadership looks like. We've had 30 years of conservative governance in the governor's mansion, and there's a reason why people are coming here. We've kept taxes low, both personal and corporate. We've let the American people here take advantage of their financial situations. Educational choices here. We prioritize our police and safety here. There's no sanctuary cities in Florida. You saw what Governor DeSantis did. He shipped them right over to Martha's Vineyard, said you're not welcome here if you're illegal. So a lot of people love this state. Miami-Dade, massive Cuban population there, went for Donald Trump, historic levels. So I think a lot of Democrats are saying, wow, should we even invest dollars in this state anymore? Because it's truly a Republican state. And we have some congressional races here in Florida. Rep. Anna Paulina Luna in Congressional District 13, Rep. Matt Gaetz in Congressional District 1, Rep. Byron Donalds in 19, and Florida, Corey Mills, Florida's Congressional District 7 as well. And Kat Kamek, Neil Dunn, Mike Waltz also winning. So no major news out of the congressionals. I don't think there's been any significant flips. I was talking to some of my sources to see if Florida could potentially flip one or two Democrat seats based on that stronghold. But you got to remember, Orange County, very Democrat. Broward County, still unfortunately very Democrat in the state. So no news in the congressional. But in the Senate side, Rick Scott blew it away. You started to see some polling that Rick Scott may have potentially been getting it a little bit close of a race.
Not at all. Rick Scott blew it away. Gotta love it. And a huge thank you to our friends over at Patriot Addict. Our sponsor, Patriot Addict, just made their all-time top-selling Trump knife deal even better for elections. For a limited time on Election Day special, they're offering an additional 10% off for RSBN viewers and giving you guys a total of 30% off. Use coupon code RSBN30 to get 30% off as for their Election Day special. Grab your Trump combat knife today. These are super high quality knives that you can add to your collection or gift it to your loved ones this upcoming holiday season. Get yours at 30% off today. Use coupon code RSBN30. Visit their website, patriotaddictdeals.com. Again, that's patriotaddictdeals.com, and use coupon code RSBN30 for 30% off. And this deal is an election special that won't last too long. Huge thank you to Patriot Addict. Yeah, none of this would be possible without our great sponsors and, of course, our great viewers. I'm interested to see how many people are tuning in tonight. I feel like it's going to be records. There's so many people interested in what's going to happen today and what the ramifications will be tomorrow and down the road. A lot of Republicans have had to deal with Joe Biden and Kamala Harris in the White House for a long time. I would say about a year ago today, we were like, okay, let's mobilize, let's get ready, let's get re-engaged in our politics. And you saw the RNC, you saw normal everyday Republicans putting yard signs, working at polls, getting engaged, attending rallies, phone banking, door knocking. The Scott Preslers of the world put on their boots and said, we are going to start making a difference in the Commonwealth of Pennsylvania. You saw a really uniting force around the Republican Party to make sure that we regain the White House, hold on to the House, and flip the Senate. Tonight is the big night. Did the fruits of our labor pay off? What are we going to be reaping for the years of sowing into the Republican Party and ensuring that we remain in power in the House and take back power in the Senate and the White House? I think it's still early to tell, but I think if you talk to the Republican Party, there may be some officials that we can talk to later on tonight. I think they did the work. I think they did what they needed to do. You've been to a number of rallies. I've been to a number of rallies. It's not just the rally, right? Because that's 25,000 Trump supporters. It's the driving. Remember when we drove from Milwaukee to Dodge County? All you saw was Trump signs, and you were talking about your cookie poll. I'm sure the viewers are going to love to talk about it. Poll. She's been tracking this cookie poll out of what state? It's from the Philadelphia area. Yes. And it just goes to show you that the momentum, the enthusiasm truly seems to be in Donald Trump's favor. Obviously, a cookie poll is not going to determine the election, but it does tell you something about enthusiasm. The MAGA base is enthused, and they're putting yard signs out there, they're buying cookies, and most of all, they're voting. So from Lockel's Bakery, I hope I'm pronouncing that right, the final cookie tally result: Kamala Harris, 3,135 cookies. Donald Trump, 45,596 cookies as of today. Yeah, incredible. We're getting numbers here in Georgia. With over 50% of the vote in, Donald Trump still remains in the lead there in Georgia. Obviously, the Kamala Harris campaign really wanted to zero in on Georgia. They wanted to keep it in the Democrat side of the ledger. We also are looking at Commonwealth of Pennsylvania. You're looking at Wisconsin, Michigan. A lot of East Coast states are battleground states. There could be a story to be told here early. We're also looking at Virginia. Even if Donald Trump doesn't take Virginia, if he makes it within a 5-point race, that can tell a story about what could happen in North Carolina, what could happen in Pennsylvania. So I think the data nerds, both campaigns are looking very, very closely at the smallest of indicators. Obviously, there was a lot of early vote in this election. What did that mean? We also talk about propensity voters, low propensity, high propensity, medium propensity. The GOP did a really good job of turning out the low to medium propensity voters. What does that mean? It means people that usually aren't engaged in politics, whether they skipped last election, whether they didn't participate in the midterms, whether they didn't participate in 2 presidential elections ago. Donald Trump is pulling these people out. They're getting off the couch. They're getting engaged. They're
focusing in on the presidential election, and they're voting. So if you talk about a close election and Kamala Harris isn't pulling out the low propensity to medium propensity voters for the Democratic Party, but Donald Trump is pulling out the low to medium propensity independents and Republicans, that could be a difference maker in this election. It's something that the campaigns are looking very, very closely at. And prior to today, I was talking to a lot of sources that were saying, we are beating the Democrats when it comes to low and medium propensity voters, and that could be all the difference. Still very early to tell where we're at right now, but the Democratic Party was a little skittish, was a little nervous. You had former Obama advisors saying the early vote was a little scary. Republicans turned out early. They listened to President Trump. They listened to the swamp the vote and too big to rig initiatives, and they voted early. And it's very impressive. So if we banked enough vote early and then we killed it today on day of voting, Republican Party could be celebrating here a little bit after midnight or potentially even earlier. A lot of experts are saying if what we're seeing holds up, it's not going to be as late of a night. Still too early to tell that, but I think the Republican Party has a good feeling right now. And I will continue to let you know from my sources how we are looking. But we're here. We made it. It's election night. You did the deed, you voted, and now you're huddled around the TV trying to see who the next president of the United States is going to be. A lot of toxicity in this environment. We remember what happened to President Trump nearly losing his life, not just once, but twice. The rhetoric from Kamala Harris, calling him Hitler, calling his supporters Nazis, calling us garbage. There's been a lot of hostile nature from the press and also the Democratic Party. But we've had massive resolve, just like President Trump had when he lifted up his fist and said, fight, fight, fight. The Republican Party is more united than ever, which is really, really crucial going into this election. The Liz Cheneys, the Adam Kinzingers really haven't made a difference in our party when it comes to determining if Republicans are going to vote out or we're going to turn out. And independents. I think last minute swing voters, they're breaking on the issue of the economy. They trust Donald Trump on the issue of the economy. They trust Donald Trump on the issue of immigration. So if you look at where they're going to go, it's kind of like a seesaw. And I think they're going to end up falling in the Trump category because of the issues. Swing voters are always going to go after the issues. And the RFK endorsement was so huge for President Trump because he has really tapped into a market of people who either were going to vote independent or maybe even were Democrat in the past, and even people who have never voted before ever are now voting for President Trump. And we've seen that with all the rallies that we've done. There's always voter registration booths outside and brand new first-time voters. And then we're not just referring to people who aren't just turning 18. People who are above age to vote and just never participated in any race are now voting and registering to vote for Donald J. Trump. Which was a difference maker in 2016. A lot of people were shocked when President Trump beat Hillary Clinton. And then when they kind of did the post-mortem of how did we lose, it was people that never were engaged. People that literally voted for the first time in their 50s came out to vote for Donald Trump. So a lot of the people have been saying, listen, don't look at 2020 as an indicator of how 2024 is going to go. 2020 was a massive outlier. Why? Everyone basically in this country got a mail-in ballot. Everyone had the opportunity to vote because they were sitting on their couch, because everyone was pretty much on lockdown, especially if you lived in a Democratic state. It's not the same right now. And the beauty of social media is that it's presented the Republican Party an opportunity to kind of cut through all the negative press coming from the corporate media. And people have been able to get their news directly from this thing, the cell phone, or their computers. Also, Donald Trump prioritized different markets. Joe Rogan, Theo Vaughn, other platforms. He joined TikTok. So he's reaching an audience that he typically never reached before. And there was a guy in Virginia, he was interviewed, and they said, who are you voting for? He said, well, I voted for Joe Biden in 2020, but I'm voting for Donald Trump in 2024. CNN said, why are you doing that? Because Donald Trump went on podcasts and he spoke to the American people in a way that Kamala Harris didn't. He felt like he got to know Donald Trump more, and he felt like he is the best guy for this season right now. And he was a young guy who voted for Donald Trump for the first time, Democrat voting previously. So you talk about those little anecdotal stories, but they tell a bigger story of like, where are young men? They're on podcasts, they're on X, they're on TikTok, and Donald Trump is connecting with them. So we'll see what that plays out, but
it's an anecdote that could potentially be a determining factor in this election. And just on the Joe Rogan podcast alone, Donald Trump went on, J.D. Vance went on, and Elon Musk went on. Right. All, of course, for the Trump team altogether, which accumulated tens of millions of easily views. Yeah. President Trump had over 40 million views. J.D. Vance did a few million within the first day. Elon Musk, I mean, this is a mass audience that they've been able to reach through the Joe Rogan podcast, and then ultimately Joe Rogan endorsed Donald Trump himself. Right. And the beauty of those two interviews with Donald Trump and J.D. Vance on Joe Rogan is that it wasn't that political. It was more of a personal conversation about a lot of things. Obviously, they talked about personality, but if you really didn't know about Donald Trump, he gave you 3 hours in which you can kind of break through and be like, wait, he's just an average guy, a normal guy who's nice, relatable. Oh, and he's right on the policy as well. So we are here in West Palm Beach on the press riser. We've probably got close to 100 press right here. And it's election night in America. And everyone's excited. Here, Harrison Fields, Megan Kohler. We are going to toss it back to the studio in Auburn, Alabama. We will be back. It's election night in America. Be sure to don't move an inch. Continue on RSBN. Live from West Palm Beach. We'll be back soon. With you, especially on a critically important night like tonight. And what you'll notice here on the map is we are still watching a lot of these states go back and forth from red to blue. However, almost the entire southeastern quadrant of this great nation now covered in red. Now, I really want to take a moment and talk about what's been going on in Ohio. Now, Ohio is a really important state to watch because typically Ohio can be a bellwether for presidential elections. And if you've been watching this map as closely as me, you've seen it flip from blue to red and now back to red. 43% of the votes in Ohio have been counted. Ohio is an important state. It has leaned more Democratic in years past. However, when Donald Trump stepped into the picture in 2016 and 2020, we had a clear winner, a clear decision for Donald J. Trump. And so this is a state that we're going to have to keep watching because it really depends on voter turnout. So if we see a big shift in voter turnout in states like Ohio, we could lose a very important state. This is something that we're watching very closely, but rest assured at this point, again, Donald J. Trump is up 51% to Kamala Harris's 48%. Now, obviously, these states are important here on the southeastern part of the country, in fact, for the eastern third of the nation, but some of those big electoral numbers are going to come in later on tonight from California. We're going to be watching Oregon and Washington, 3 typically blue states. So I really don't want anybody to get too comfortable just yet. And as we watch these numbers go up, Donald J. Trump is now at 101 electoral votes that have been confirmed by the AP. This is their projection. 71% now for Kamala Harris, 71 votes now for Kamala Harris. So it's very, very close. 53.8% going to Donald J. Trump. At this moment, 45.1% going to Kamala Harris. However, when you take a look at the map, we're still watching Pennsylvania and Michigan, 2 swing states, very closely over the past hour. North Carolina has stayed red. At this point, 23% of the votes have been counted in the great state of North Carolina, in the Tar Heel state. Let's move now to Pennsylvania and show you what's been happening there. Don't be too concerned just yet. Only 12% of the votes have been counted in Pennsylvania, where we have that critically important 19 electoral votes up for grabs. Pennsylvania has been known to decide elections, and even though this is shaded a little bit more blue than we'd like it to be at this hour, this is a state where it's going to take hours to count all the votes. When it comes to Michigan, also shaded in a color that we don't love, rest assured only 7% of the votes have been counted. So we're still watching these swing states very closely. Interesting to see Maine right here, one of the northeasternmost state in the country, is shaded red for now. Now these votes are just coming in now, only 2 electoral votes. Nonetheless, we'll take every electoral vote that we can get for Donald J. Trump. However,
we do notice the margin is closing in quite a bit between the two candidates. And so again, this is the time to pray. Send your prayers up for Donald J. Trump. You know what he's done for our country. You know how hard he's worked throughout the campaign season. If there's one thing that Donald J. Trump is, it's a hard worker. And right now the polls are closed, but it never closes when it comes to the time that you can send your prayers and your requests up to God. Remember, we're in this together. Our country is on the line. I do love to see this block. Florida has been known to be a swing state in the past. You'll probably never forget the hanging Chad situation. Well, you know what? Florida is straight red, and we're still watching for some of those larger counties, Miami-Dade and Broward County in South Florida, to potentially turn red as well. The numbers keep coming in Florida at this hour. 92% of the votes are in Texas, 52% of the votes are in. We did have some concerns at one point in this election cycle about the great state of Texas, the Lone Star State, but it's a border state. This is a good bellwether for the remainder of the border states. You're talking about New Mexico, Arizona. These are two states we're expecting Arizona to go red based on just voter registration alone, but we could see New Mexico flip as well. It's just one of those nights. I do think it's going to be a long night because the numbers continue to increase for Kamala Harris, which is not something that we love, but hey, it's not over till it's over, and we're going to keep watching it for you every moment. Guys, what are you checking out right now from the desk? Okay, we're going to pause for a moment. I do want to let you know about a couple things that we do have coming up. Number one, Mike Lindell is going to be joining us for an interview. Obviously, Mike Lindell has worked over the past 4 years, a culmination of all his hard work in the forefront tonight. What can we expect in the state of Minnesota where he does his manufacturing? The My Pillow company is located in Minnesota. We're going to have a live update from him. Also, we spoke to Representative Andy Biggs. He's in Arizona. He gave us a really good projection of what he thinks is going to happen. May not be as optimistic as some of us would like it to be, but the man keeps it real, and so stay tuned. That interview is coming your way as well. We have great live coverage coming your way. You just saw that from Palm Beach, where the President Donald J. Trump watch party is taking place. And we're in Cobb County, Pennsylvania. We're watching very closely what's happening in Pennsylvania because this is a state where election integrity, at least when it comes to our 50 states that make up this great nation, it's Pennsylvania that we're watching the most closely in order to make sure that this is a safe and secure election. And I don't have a lot of doubt about the great state of Michigan. I also think that President Donald J. Trump at the top of the ticket is going to pull up Mike Rogers for the Senate. Let's take a look at what's happening in the Senate race right now. And again, the numbers, it's too early to call. Only 8% of the votes have been counted in the state of Michigan. We're looking good, though, when it comes to the state of Tennessee. It looks like Marsha Blackburn, she has been given the green light. She will once again be serving us in the Senate. The Senate, 1/3 up for grabs in this election. In Florida, we're also looking good. Look at Texas. We were concerned about Ted Cruz at one point in this election. Now, with 52% of the votes counted, it looks good for Ted Cruz. And Ted Cruz is an amazing man. He's done a lot for the state of Texas. He does a lot in Congress to keep us safe. And we really appreciate the fact that he ran again, because it's not easy serving in the Senate. But he ran again, and it looks like he's going to win. So we're super excited to see that news as well. In North Dakota, we're also looking good for Kevin Cramer, GOP candidate there, 73.4% of the vote right now, but only 2% counted. Cramer will likely take that Senate race as well. And in Florida, Rick Scott. We're excited to see Rick Scott in the Senate once again. This is more than likely going to be the case. 55.6% of the vote, with 91% of the votes counted. He works very, very well with the governor in the state of Florida, the two working in tandem to make sure that Florida is one of those states that sets the bar high for the rest of us. And when you think about the power that could be behind President Donald J. Trump, if the Senate continues to go red, if he has that backup that he needs, I mean, it could make things a lot more smooth. Now,
This is going to make you very happy when you take a look at this. Obviously, it's still early in the night. We're going to be watching California, Oregon, and Washington. And the atmosphere might change a little bit later on in the night when we start to really take a look at these West Coast states. However, this is your 2024 U.S. House election projection map. And we're looking really good in Texas, almost all red. This is where your representatives are fighting hard for border security. We're also looking good in Oklahoma, in Florida. Of course, there's a couple spots here. You can see Miami-Dade and Broward. Representatives look like they will stay red. We're going to be watching very closely for some of these races with people. Mario Diaz-Balart, for example, 71% of the vote right now in Florida's 26th district. We're also looking good in Central Florida here. Scott Franklin, 65.7% of the vote. So things are looking good. We've got a lot more time in order to kind of digest, process everything that's happening. But let me take you back to the most important situation, and that's our presidential race where Donald J. Trump sits with 101 electoral votes, Kamala Harris at 71. And the night is young, guys. All right, Christina, thank you so much. Now let's look at Ohio right now. What are the numbers that you're seeing with the amount of votes counted there at this point? Actually show up to vote. That's a possibility that we saw a shift in voter turnout. It can significantly impact elections. However, we're still feeling confident, 51.9% going for Donald Trump. It's really going to be dependent on which counties have been counted, have been tallied up so far. And of course, Cleveland is going to be the big city inside of Ohio. But this is J.D. Vance country right here. And a lot of people are very excited about the future of the Republican Party because of Ohio Senator J.D. Vance. And so again, we don't want to jump to conclusions. We want to stay cautiously optimistic, but Ohio can be a bellwether for presidential elections. And so hopefully it will stay red. That'll be a good sign for us. Another bellwether is going to be Nevada as we move late into the evening hours. Now, Christina, as we're dissecting these numbers specifically in the Buckeye state of Ohio, it looks like President Trump and Senator Sherrod Brown, the incumbent, are neck and neck together in this race. Do you think this is a situation where maybe there's some split voting with almost half of the electorate having been recorded thus far? It's interesting, and yeah, it really is going to be determined by where the votes are coming in right now, because if we still need to count all the rural areas that really make Ohio great, then we know it's going to be a clear victory for President Donald J. Trump. But it's interesting how Ohio on the presidential map is red, and then when you take a look at Sherrod Brown, 49.3% of the vote, Bernie Moreno, 48.1% of the vote, but that's for now. And again, if they're done tallying up in Cleveland, that could be what is pushing the numbers higher for the Democrat Party. However, Bernie Moreno is beloved in this part of the country. We know that President Donald J. Trump has backed him, and when you get that backing from Donald J. Trump, it can only help you. And we know that in Ohio, it's still early. Again, 45% of the votes counted. This is what we're going to watch very, very closely going forward. But it's blue for the Senate race. Right now, red, though, for the presidential election. And when you vote for Trump at the top of the ballot, he will usually pull up the congressional members that sit on that ticket beneath him. All right, Christina Loren, thank you so much for that live report there in the projection room at Right Side Broadcasting Network. We see a lot of red on that map. We're monitoring the numbers and the data coming through. Now, we do want to thank a number of our sponsors for this entire broadcast, including Juvent, big pharma, big medicine, and lobbyists that have made their way into places they shouldn't be, often lead to the suppression of products like the Juvent Micro Impact platform. So we're told that this platform will radically transform the way that you think about and approach overall health. So you see that information there on your screen. Juvent is a great sponsor here at Right Side Broadcasting Network. Let's move on now to freetrumpbook.com. freetrumpbook.com. Everything when it comes to Mike Huckabee and great titles out there, Bobby, for the American people. Oh, absolutely. We love the work that Governor Mike Huckabee is doing. And think about a great stocking stuffer for those future voters
or those interested in the process. I think about that wonderful family we interviewed in Aurora, Colorado. They went back and got to meet President Trump because we reached out, and it was great. A brother and sister in 8th grade and 6th grade, so interested in the process. This helps kids to learn those true policies of President Trump and why he got involved in the process to begin with. So only pay on shipping and processing handling, but they are free guides where you could share the truth not only with future voters, but maybe that neighbor who still keeps their head in the sand and listens to too much fake news. Exactly, and we are not fake news here at Conservative Media RSBN. So, all right, so we see the breaking news, President Trump winning various states, as you see in the union. Let's go over the states that he has won. Then we're going to tackle some of the other states and see what the numbers are with the amount of vote that has come through. All right, so we know Oklahoma, Arkansas, Tennessee, Mississippi, Alabama, Florida, South Carolina, Indiana, Kentucky, West Virginia, and we see that Ohio is leaning red. Virginia right now leaning red. Why don't we tackle Virginia, and then we're going to get into talking more about Pennsylvania in just a second. So let's go to the great Commonwealth of Virginia. Right now, this state is such an important state, 13 electoral votes out of the, no pun intended, blue that could possibly go red. We're looking at 46% of votes counted. The Associated Press reporting Donald Trump has 1.1 million votes versus a little bit less than that for Harris, still over the 1 million mark. So the percentage breakdown right now in Virginia, President Trump 49.6%, Harris 48.7%. So leading in Virginia. We've seen it go back and forth, just like North Carolina. Exactly, and we're getting close to about half of the electorate actually counted there, but I would equate that to two things. Of course, President Trump's visit to Western Virginia and also Salem, a really great ability to make inroads there. But look at Governor Glenn Youngkin, how successful he's been with keeping men out of women's sports. What happened with the D.C. suburbs and the response to his election was the fact that he was willing to handle that, and it protects parents against a bloated bureaucracy. FBI agents coming to their home if they were protesting or questioning school board members. Really a creepy moment for big government oversight, and that being tested on the suburbanites in D.C. Can that transfer into a presidential win and a surprise upset for President Trump? Exactly. I mean, you see the proof in the pudding, as they say. Salem, Virginia the other day for President Trump, rallying there. Then how about Albuquerque, New Mexico? Wait until we get there. I mean, that's 5 electoral votes. We're going to keep adding them up as we see them. We do know President Trump, 101, Harris, 71 right now. As you guys see on the right side of your screen, Bobby McNeely, Matthew Alvarez here at Right Side Broadcasting Network. Of course, you saw Christina Loren earlier in the broadcast from Palm Beach, Florida, Harrison Fields, Megan Kohler, and we'll be going shortly to Pennsylvania, the key swing state there with Nikki Stanzione, as there are 19 electoral votes up for grabs. The polls there have closed, except for that one county out there on the west side of Pennsylvania. We have Cambria County outside of Pittsburgh, and that is extended because there was a malfunction with the machines printing off ballots specifically. So people were voting, and that was not coming out so they could put that in the tabulizer. So that was extended to 10 o'clock. Of course, the RNC does have poll watchers and attorneys on the ground to oversee that. There is no funny business. Exactly. And so this is video from earlier today. Bucks County, a great American people in line looking to vote on the day of the election. Many millions of Americans voted early, but, you know, right there you saw people waiting in line. I believe we do have some sound, some interviews from Bucks County. Nikki Stanzione was out there a little bit earlier. We'll be going to her live here shortly, and I believe we do have that sound if we want to go to that right now. All right, we'll be getting that in just a second. The director is queuing that up. But, you know, the people there, they want to talk about President Trump a lot of the times. I mean, we saw all of the rallies that happened in Pennsylvania just recently, Pittsburgh, Reading. The Keystone State, as they say, or the Commonwealth of Pennsylvania,
a lot of supporters there for the red, white, and blue, but mainly red when it comes to President Trump. Some of the most exciting rallies were in Western PA, even Philadelphia, PA, when I was with the nifty Nikki Stanzione in the heat of the summer, 97 degrees that day, humidity through the roof. But President Trump visiting Temple University in late June to really make that play for the Commonwealth and a very popular state for him. Now we're seeing some disparity in the numbers right now. It looks like with 16% of the votes counted, Kamala Harris way up, Bob Casey way up. It's looking like that's in the urban centers, so we need to wait some time and see the rest of the state. All right, that's we're hearing that we'll be going to Nikki Stanzione in a little bit. We'll also be looking at some of the interviews there in Bucks County in a little bit as well. So we do know that we have a number of calls coming up, race calls here for the country for whether it's President Trump or Kamala Harris. So we're going to see what the Associated Press is projecting. We know that President Trump early on, if we remember, Indiana, Kentucky, right out of the gate, the Hoosiers and the Wildcats, not bad over there, huh? Those two states dropping at 6 o'clock Eastern. Those are the first two to close at the polling, and they went for President Trump right away. We're hearing right now that the Dakotas are now called for President Donald J. Trump. North Dakota, South Dakota, beautiful Rapid City, South Dakota. The Dakotas for President Trump. Also, Wyoming for President Trump. So we can project that North Dakota, South Dakota, and Wyoming now in for President Trump. So the numbers getting updated. 120 electoral votes for Donald Trump, 99 for Harris, as we are watching every vote come through in the sense of the voting precinct numbers that we see with the Associated Press. So Bobby getting a little bit closer to that 270 mark for the next president of the United States of America. And President Trump saying throughout Truth Social in recent posts, many polling places, especially in the West, remain open. Stay in line, vote, vote, vote. Swamp the vote. Make sure your voice is heard and do not leave that line. So very important message from the former and potentially future president of the United States. So what we're seeing right now, as you say, it says awaiting next poll closings. It looks like at 9 p.m. Eastern time, the following polls are closed. Wisconsin closed. Arizona just closed. Nevada, 10 p.m. Eastern. North Carolina already closed at 7:30. So we're just looking at some of the swing states there as we monitor the polls that close. And then, of course, we'll see the numbers come in and the votes counted. We'll be monitoring that right here on Right Side Broadcasting Network. All right, so Pennsylvania already closed, so we're watching those numbers too. Why don't we look in a little closer, Bobby, to Pennsylvania on the interactive AP map here, as we know that that's a key state there, the Commonwealth. We'll be going as well to Pennsylvania shortly for some interviews that occurred a little bit earlier from some great voters there in Pennsylvania. We'll be going to that. Why don't we go to that right now, and then we'll talk about some of the numbers in Pennsylvania. We're getting closer to the end of the workday, so it's starting to pile on as far as the line length right now. But we want to talk to some friends here and see sort of what the temperament has been today and what the turnout has been like. Tell me a little bit about that. Okay, the temperament's been great. I'm a Republican committee woman, and I'm here with my Republican committee man, and we always
the Democratic committee people who are working across, and we just say, let's be a good example. I'm not saying I'm telling them. We both are saying together. We want to make the tempo and the temperament of our process today positive, because it should be, as it should be. And that's the beauty of being here today. You know how you have people voting on both sides, and we're all making our voices heard, which is what's the beauty of America. So tell me a little bit about what you've been noticing. Is there anything specific as far as, have you seen more men, more women, more different age groups? Has it been kind of a mix? Let me know. Oh, that's a very good question. I mean, I really feel it has not been gender specific. It has been a good example. We've seen a lot of first-time voters, and that is both guys and gals, and it's been really exciting to see, and they're excited to vote for the first time. I love to see that. When we talk on the campaign trail, we see all of these young kids, and they say, this is my chance to really exercise my right, which is wonderful. And the next question I just wanted to ask you, as far as what you're going to see, what are you expecting insofar as results? Are you seeing any kind of funny business? Does everything seem very legit? How's election integrity going right now? I don't see any issues at this point. I mean, we're outside here. We don't see any arguments. We don't see people getting into any kind of conflict with each other. People are taking it seriously. They seem excited. And at this point, I mean, I'm not inside. I don't know what's happening behind the scenes, but at this point, it looks good out here. And thank you both so much for what you do and what you're doing for the community. Any specific concerns you want to just talk about as far as what you're hoping to see change, happen, what you're looking forward to based on whatever happens with the results? I'm just hoping that everything goes smoothly, that we have just hope it goes smoothly, and there's no I don't know what the word is, but I don't even want to put a word on what would be negative. I like that. So that's a perfect answer. Very politically correct, but also very good. Very good answer. That's what we want to see today. Thank you, ladies, so much. Appreciate you. Thank you. All right, so that was Nikki Stanzione there in Bucks County interviewing some great patriots just either before or after voting there. In the Commonwealth of Pennsylvania, we see the electoral votes on the bottom of your screen there as we monitor the numbers coming through, as we await a new projection map here with the AP here on Right Side Broadcasting Network. We see, again, the newest states, Bobby, that went to President Trump: North Dakota, South Dakota, and West Virginia. Speaking of North Carolina, what I was about to say, why don't we look at that real quick here? It looks like, Bobby, 40% of the votes counted for President Trump, leading slightly in North Carolina. Right, and they are coming in, rather rapidly, but that will be looking more and more like a crucial state for the Tar Heel state in the Sun Belt. Big victory if that is able to come across, for sure. Exactly. So we'll be seeing those numbers as we get all that data that is being taken care of out there, in the sense of the votes being counted and what we see here. So we see right there, 270, of course, needed to win. President Trump in the lead, 120 over Harris, 99. We have some serious swing states left, Bobby. We still have Wisconsin. We have Michigan, Pennsylvania, Georgia. We still have, of course, Arizona and Nevada. Am I missing any states? Hoặc là đài New Max, đài Fox thì người ta cập nhật nhanh hơn. Nhưng mà chúng ta đã bị một lần với đài Fox rồi. Cho nên lần này chúng tôi hơi dè dặt khi mà chia sẻ những thông tin của đài Fox. Bây giờ đây thì cho chúng tôi giới thiệu, bên cạnh chúng tôi, bên tay trái của Trần Quang, đó chính là Quốc Vũ. Em lên tiếng chào anh chị em một tiếng, rồi sau đó vì là chương trình tối hôm nay là chương trình nói chuyện tâm sự, cho nên là quý anh chị em, chúng tôi có bỏ cái số phone ở trên màn hình, không biết quý anh chị em có thấy không? 510 213 2190 là cái phone chúng tôi dành riêng để cho cái mối tương tác tối hôm nay, bởi vì chúng ta dành rất là nhiều cái màn hình cho cái livestream, rồi màn hình của anh em cánh hữu, cho nên chúng tôi không có zoom với quý vị được, cho nên là quý vị chịu khó nếu quý vị nào có cái chia sẻ gì, nhưng mà chúng tôi xin nói trước ngắn gọn để save thời gian cho người khác, không có EA, chỉ cần quý vị nói cho biết quý vị là ai, gọi từ đâu đến,
tham gia đem cánh hữu bao nhiêu lâu và tối nay trình bày chuyện gì. Bây giờ đây mời Quốc Vũ nói chuyện với tiếng anh Trần Quang hơi bị nhỏ hả? Ngọc Phạm có lại không rồi tắt cái tiếng của quý vị nghe tiếng của Trần Quang có được không? Quý vị cho chúng tôi số 1 nếu quý vị nghe rõ chút xíu. Ngọc Phạm phải tắt cái âm ở trong cái video mà đang của FBN họ đang làm ấy, cho nên là phải tắt cái âm ấy đi và để... Chỉ cần bỏ cái màn hình với con số được rồi Ngọc Phạm. Okay. Nếu như quý vị thấy Ngọc Phạm, Trần Quang và Quốc Vũ trên màn hình thì cho chúng tôi số 1, đồng thời quý vị cho chúng tôi biết âm thanh nó như thế nào, bởi vì chúng tôi có 3 anh chị em nhưng mà cái mic thì có 2 cái mà thôi. Okay. Rồi ok rồi đấy. Rồi mà ok rồi đó. Thủy Đỗ Đếp Bì Nguyễn ok. Bây giờ cho chúng tôi hỏi quý vị một câu đầu tiên trước khi mà Quốc Vũ chia sẻ nè. Are you ready for victory? Quý vị có sẵn sàng cho chiến thắng tối ngày hôm nay hay không? Có anh chị em nào nói rằng là tôi muốn buồn ngủ quá, tôi đi ngủ để mà sáng mai thức dậy thì nó bưng mất cái nồi lẩu bò nữa hay không? Cho nên là chúng tôi đã bị lừa một lần rồi. Thấy đỏ rực cả trời đông lẫn trời tây, cho nên anh em chúng tôi mới đi ngủ, bởi vì sáng mai thế nào Tổng Thống cũng đăng quang, bởi vì là chiến thắng thấy rõ ràng rồi đó. Nhưng mà đi ngủ một cái sáng ngày dậy có cái nồi lẩu bò nó bưng mất. Thôi bây giờ đây anh Trần Quang mời Quốc Vũ. Em nói một chút xíu về cái chuyện mà hôm qua anh có nói với mọi người về cái việc là tại sao em yêu Tổng Thống đến nhiều như vậy, và em nghĩ rằng là cái cuộc bầu cử này nó như thế nào ở trong cái ảnh hưởng đến cái cuộc sống của mọi người, mọi gia đình khi mà chúng ta đã bỏ hết tất cả để mà chọn nơi này là quê hương thứ hai. Xin mời em. Trước hết thì Quốc Vũ xin gửi lời chào đến anh em Canh Hiểu. Thứ nhất là tại vì mình cũng lý do tại sao mình có cái thương Tổng thống chung là mình có nguyên nhân. Tại vì Quốc Vũ là một người đi vượt biên đó, thì mình sống ở Việt Nam mình không có thích cái chế độ cộng sản, và khi mình qua ở đây thì trước kia thì mình lúc nào cũng nghiêng về bên Cộng Hòa, nhưng mà thời gian đó thì mình không có phân biệt, nghĩa là mình nói là bên nào thắng mình thấy nó cũng giống nhau à. Nhưng mà từ lúc mà Tổng thống chung mà khi mà ngài đắc cử năm nhiệm kỳ đầu tiên đó, thì qua năm 2020 thì mình thấy cái phân biệt trắng đen rõ ràng, và đặc biệt là bây giờ đó thì là Quốc Vũ thấy nó một sự phải nói là rất là thận trọng. Nếu như mà chuyến này mà Tổng thống mà không có thắng cử thì mình không có biết là mình phải đi đâu nữa. Cho nên chính vì vậy là nhưng mà mình có một niềm tin sắt đá luôn. Mình nói là không bao giờ thua. Mình có niềm tin như vậy, tại vì mình nhìn thấy cái lòng người, lòng dân rất là phải là rất là nhiệt tình để mà ủng hộ ngài. Tại vì nếu mà đây một trận chiến cuối cùng, giống như là mình thấy là anh Elon Musk, mà một người tỷ phú mà giàu nhất trên thế giới bây giờ, nếu mà nói về tiền thì Hiêm là quá nhiều, là Hiêm không cần tiền. Và nói về lương tâm, nói về tâm tình, nói lương tâm thì bây giờ Hiêm nó thấy đó, nếu mà Hiêm không lên tiếng thì là Hiêm cảm thấy là một người có lỗi, với lại cảm thấy cái lương tâm nó cắn rứt. Nên chính vì vậy mà mình thấy một người giàu như vậy mà dám bỏ hết tất cả để mà ủng hộ Tổng thống thì mình đâu có gì đâu. Mình mong rằng đó là cái sự thật nó là sự thật. Cho nên chính vì vậy mà mình thấy, và đặc biệt là anh Quang với lại chị Kim Phạm, mình thấy là suốt 4 năm nay, từ lúc mà năm 2020 bị mất lá phiếu cho đến giờ đó, là tất cả các anh chị em hầu như là ngày nào cũng theo dõi hết, mà suốt tới 4 năm nay, mà ngày hôm nay là ngày cuối cùng để mà mình biết được cái tin vui, thì mình chắc chắn là ngài sẽ thắng lớn nhé, thắng là long trời lở đất luôn. Đó là mình suy nghĩ vậy. Thì em dừng lại cho anh Quang với chị Kim ạ. Nếu anh chị em ở trên màn hình vừa mới thông báo chúng tôi biết rằng là Tổng thống Donald J. Trump đã thắng ở tại Texas với 40 cử tri đoàn đó quý vị. Welcome và chúc mừng Tổng thống Donald J. Trump đã lấy tiểu bang Texas với 40 cử tri đoàn. Thưa quý anh chị em, hiện tại bây giờ con số là 177 trên 99. Chúng tôi xin nhắc lại với quý vị là nếu quý vị coi đài Fox thì con số nó khác với bên ISBN. Quý vị coi ISBN thì nó khác với đài Newmax và các cái poll thăm dò khác. Cho nên là kết quả chính thức khi nào tất cả các cái poll
các cái phòng phiếu trên toàn bộ 50 tiểu bang trên nước Mỹ đóng cửa, lúc đó mới có cái kết quả chính thức. Còn hiện tại bây giờ đây đó, tất cả các cái poll chỉ là những con số ở trong cái giai đoạn hiện tại mà thôi. Ví dụ như bây giờ đây bà Cà đang thua, nhưng mà mai mốt cộng California vô một cái nó cao lên thôi. Anyway, quý vị đừng có tin tưởng tuyệt đối vào cái số trong đó. Con số trong đó nó chỉ cho người ta thấy rằng, quý vị mình nhìn thấy đó, từ bên bờ đông bây giờ qua đến chính giữa nước Mỹ, càng về khuya thì càng gay cấn. Quý vị sẽ thấy nó sẽ len qua bên phía bờ Tây, những tiểu bang như là New Mexico, Colorado, rồi Vermont, những tiểu bang nằm ở trên đó, rồi nó đi lần qua Idaho và đi lần qua bờ Tây. Khi nào tất cả các cái bản đồ của Hoa Kỳ đều được nhuộm bởi cái màu nào đó, hoặc xanh, hoặc đỏ, hoặc hồng, hoặc là bầm bầm, thì quý vị sẽ thấy được rằng cái kết quả chính thức khi nào có một trong những cử tri đoàn nào, một trong những người ứng cử viên nào đó đạt được con số quy định là 270 need to win. Thưa quý anh chị em, cảm ơn Quốc Vũ rất là nhiều ở trong cái câu chuyện em nói vừa qua. Nhưng bây giờ đây cho anh hỏi em một chuyện này. Chúng tôi có nghe phong phanh về chuyện em cá độ, bây giờ em kể thêm chút xíu nữa cho mọi người nghe coi. Xin mời em. Dạ, trước hết thì mình xin kể một câu chuyện. Thì mình có gặp một ông chủ chợ. Ông đó là người, mình không muốn nói tên nha, đây ông là một người doanh nghiệp. Ông là người Tàu Việt Nam, chủ một cái chợ lớn ở trong cái vùng Dallas Fort Worth này. Thì mình đó thì mình biết là ông này là ông nói là ông Trung là ông khùng. Thì mình không có thích nghe ông nói câu đó. Thì mới hỏi là tại sao anh nói vậy? Đó là ông này không thể thắng ông khùng. Tại giờ thì mình mới nói là bây giờ anh muốn cá độ với tôi không? Thì ông nói là ok. Thì mình nói kêu bây giờ anh muốn sao? Thì ông nói là bây giờ muốn 12 chai Rimaxel XO đầu bạc. Cái chai đó mình biết đó là một chai trung bình là khoảng 270 đồng. Ông nói 12 chai rồi cộng với nhà hàng, nếu mà bên nào thắng cuộc đó thì bên đó đề nghị và giờ giấc và nhà hàng ở đâu. Thì mình nói ok, thì mình nói là chắc chắn mình sẽ gửi nhắn tin cho ông đàng hoàng, rồi ông confirm là ông ok. Rồi mình đã hỏi ông là bây giờ anh có muốn đổi với lại tiền không? Thì ông cười, ông không có muốn. Mà mình nói là nếu như anh mà muốn đổ tiền đó, tôi sẵn sàng tôi bán hết căn nhà của tôi chồng tôi chơi em một chuyến này. Tại vì mình thì mình là độc thân, mình không có gì mình sợ ở trên á. Mình nói là nếu mà nhà chung á mà thu cái trận này, dù mình có cái nhà mình cũng chẳng happy đâu. Chứ đó, cho nên là đây là một trận cuối cùng mình nói mình không sẽ mất. Mình biết chắc chắn là ngày sẽ thắng, mà là không những thắng mà thắng nhỏ mà thắng lớn đó. Cho nên mình rất là happy. Mình nói là ok, kỳ này mình sẽ có 12 chai Rimaxel XO đầu bạc để mà mình ngồi nhậu trong cái việc này, nhưng mà biết chắc chắn hôm nay mình sẽ thắng rồi. Vậy bây giờ là phải ai đăng ký ghi danh vào gia đình anh em canh hữu để bà con chung vui hả? Dạ đúng rồi đó. Bây giờ đó, quý vị lên tiếng đi. Điều đó có nghĩa là gì quý vị? Chúng tôi đang có một cái big party ở tại Dallas, Texas này. Cho dù win or loss, chúng tôi vẫn có một bữa tiệc. Chỉ có điều win thì ai trả, mà loss thì ai trả mà thôi. Những người không cá độ thế nào cũng có rượu Remy Martin XO để mà uống. Loại rượu đặc biệt 270 đồng một chai. Và đặc biệt sẽ có một bữa ăn tối unlimited food. Có nghĩa là quý vị có thể coi, có thể kêu tôm hùm hay bất cứ cái món nào cũng được quý vị. Vậy thì có anh chị em nào có thể buy về sau khi có chiến thắng tối hôm nay, chúng tôi sẽ thương lượng với nhau về cái việc ngày nào và nhà hàng ở đâu. Dĩ nhiên quý vị đến đây thì quý vị sẽ tự lo liệu về vấn đề khách sạn. Chỉ có điều anh em cánh hữu chỉ bao quý vị một cái và chỉ bao quý vị cái bữa tiệc mà chúng tôi nói rằng win or loss mà thôi. Anyway thì cho chúng tôi cảm ơn Quốc Vũ vì những cái chuyện em vừa kể. Và vì câu chuyện đó mà tối hôm qua anh Trần Quang cũng có nói trong chương trình anh em cánh hữu về cái việc chúng tôi đi vào cái mall Sài Gòn Mall đó, có tới gần cả 1000 người trong đó, mà dòm qua dòm lại chỉ có 3 anh chị em chúng tôi đội cái nón MAGA mà thôi. Từ đó nó nói lên cái việc ở con người ta có một cái cụm từ người ta gọi là vượt qua nỗi sợ hãi. Chúng tôi đã, không biết quý vị thì có hay không, nhưng mà vượt qua đã là gì quý vị? Đã vượt qua nỗi sợ hãi. Bởi vì sao? Chúng tôi dám đội ngũ mũ 47 mũ MAGA đi từ California qua Texas, đi khắp nơi, từ bên Nhật Bản đi Việt Nam cho đến đi cả bên châu Âu. Chỗ nào chúng tôi bước chân đến là chỗ đó có nón 47.
và ai cũng hiểu rằng cái nón 47 đó là cái nón của ông Donald J. Trump. Câu ở trong tối nay không biết em có nghe chương trình Anh Em Cánh Hữu hay không. Một lần nữa chúng tôi xin chia sẻ với quý vị, Ngọc Phạm, Trần Quang, Quốc Vũ đang live on air, đang livestream trên diễn đàn Anh Em Cánh Hữu, mà bà mẹ nó không biết, tự nhiên không biết trời xui khiến ma đưa lối quỷ dẫn đường sao không biết. Đúng cái ngày bầu cử nó lại tha Anh Em Cánh Hữu ra. Chắc có lẽ là nó cũng muốn sống kiểu mà sống qua ngày chờ qua đời hay sao đây. Thế các anh chị em, có hai cái cụm từ mà chúng tôi vừa nói đó, sau khi chiều nay nói chuyện với Andy Quỳnh, em nói rằng bây giờ đây trong Anh Em Cánh Hữu mình á, cái sống qua ngày chờ qua đời á, nó đã thành ra là cái từ quen thuộc rồi quý anh Quang ơi. Thứ hai nữa là hễ mà cái gì tức quá đó thì đừng có ép nó, mà cứ bà mẹ nó thì YouTube nó cho qua truông. Thưa quý anh chị em, chúng tôi nói chuyện nãy giờ cũng chỉ nhằm một mục đích ca ngợi một người em. Chúng tôi không phải là có Quốc Vũ ở đây mà chúng tôi nói, chúng tôi cảm nhận được rằng cái duyên nó đến với chúng ta một cách rất là tình cờ, và chúng ta giữ cái mối liên hệ đó cho đến bây giờ đây. Dĩ nhiên ở trong đó, từ trong sâu thẳm nó phải có một sự chân thành. Chúng tôi cảm nhận được điều đó. Yêu thương Tổng thống Donald J. Trump, yêu thương đất nước này, nó có ở trong người của Quốc Vũ, và chúng tôi cũng vậy. Chính vì sự đồng điệu đó cho nên ngày hôm nay chúng tôi chỉ duy nhất mời một mình Quốc Hữu đến tham dự livestream của diễn đàn Anh Em Cánh Hữu tối hôm nay. Quý vị có đồng ý thức cùng với chúng tôi canh cho đến khi nào chúng ta có chiến thắng cuối cùng hay không? Nếu quý vị đồng ý cho chúng tôi số 1, và sau đó chúng tôi sẽ quay trở lại chương trình. Quý vị sẵn sàng xem pen nha. Chuẩn bị để mình chia sẻ chút xíu. Hôm nay em có một số người Mỹ họ thấy em mặc cái áo đằng sau này, xong rồi họ hỏi là: ê, mày mặc áo này mày có sợ thằng mấy thằng nó bắn mày không? Mà nói là I'm ready die to him, ok. Tới đây mình không có sợ. Mình nói là mình rất là hãnh diện, là mình rất là hãnh diện mặc cái áo đi chung. Mình có thể đi bất cứ nơi nào, mình cảm thấy mình rất là hãnh diện. Nhưng mà mình đó là một cái niềm vinh hạnh của mình. Còn những người mà không biết sao, nhưng mà có nhiều người họ, nếu mà họ thích về bên chính chủ đó, thì mình chưa bao giờ thấy họ mặc cái áo của bà Kerry hay là ông Biden gì trên đó. Nhưng mà đặc biệt là mình rất là hãnh diện khi mình mặc áo hay đội mũ, mình đi bất cứ nơi nào trên chỗ nào mình có mặc hết đó, thành ra rất là happy. Thưa các anh chị em, là trong lúc chúng tôi chia sẻ với quý vị đó, chúng ta theo dõi tình hình bầu cử ở trên cái đài truyền hình RSBN. Tại sao chúng tôi chọn họ? Dĩ nhiên thì ở trong cái phone của Trần Quang đây cũng có một cái trang của đài Fox, trong đó họ ghi rất là rõ và họ cập nhật rất là nhanh về Presidential, về Senate và về ở bên các cái House of the Speaker of the House, tức là các dân biểu đó, quý vị Congressman á. Nhưng chúng tôi nói rằng là con chim bị gặp phải cái cành cong giống như chim gặp ná một lần rồi, cho nên chúng tôi lại cũng chỉ còn là tham khảo mà thôi. Chúng tôi không có tin tưởng bên đài Fox lắm. Trong khi đó ở bên RSBN đây thì đằng gì thì họ cũng giống chúng ta hai chữ, đó là RS là right side, phải không Ngọc Phạm? Đúng rồi. Chúng ta là RSBF right side best fighter, còn họ là RSBN là right side broadcasting network. Thưa các anh chị em, RSBN, RSBF gì đi nữa thì vẫn là những người bên cánh hữu. Quý vị coi đó, coi họ đó, từ một cái kênh YouTube rất là nhỏ mà bữa nay họ thành một cái đài truyền hình rất là lớn. Họ có nhân viên rất là đông, và điều đặc biệt ai cũng thấy RSBN ở cái chỗ là họ live coverage tất cả mọi chuyện, từ ở bên ngoài sắp hàng cho đến cái last minute Tổng thống Trump rời khỏi cái stage. Thưa các anh chị em, đêm hôm qua đó rất là cảm động. Chúng tôi nói với quý vị rằng Tổng thống Donald J. Trump đã quyết định chọn quanh trở lại Michigan trong một cái hoàn cảnh mà ông thấy được rằng là ông Ronald Reagan không thắng được Michigan, nhưng ai nói rằng là Donald J. Trump cũng giống như vậy. Vì vậy, ngày hôm qua chúng tôi rất cảm động khi mà một người ở trong cái công đoàn của xe hơi đã lên nói với Tổng thống Trump, hứa rằng bằng mọi cách sẽ đưa một vài cái quận có đông dân cư để biến cho Michigan. Quý vị thấy trên màn hình bữa nay Michigan vẫn còn đang màu hồng, thưa quý vị.
Thì quý vị cứ cầu nguyện đi, những cái gì hồng đó nó chuyển qua đỏ, có nghĩa là chúng ta sẽ win. Quý vị thấy không? Những cái mà nó đang xanh lợt đó thì nó có cơ hội chuyển qua xanh, còn những cái hồng chuyển qua đỏ, bởi vì hồng với đỏ gần nhau, xanh lợt sẽ chuyển qua xanh đậm, sẽ gần với nhau. Thưa quý anh chị em, đêm hôm qua chúng tôi thức cho đến 11 giờ 15, có nghĩa là 12 giờ 15 khuya, thì Tổng thống Donald J. Trump mới xuất hiện ở trên cái sân khấu của cái nơi gọi là Grand Rapids ở tại Michigan. Và quý vị có biết không, ông kết thúc chiến dịch tranh cử của mình vào lúc 2 giờ 09 sáng theo giờ tiêu chuẩn miền Đông. Và cái ngày bầu cử, vào ngày bầu cử, tức là lúc đó đã là ngày bầu cử rồi đó quý vị. Cho nên chúng tôi rất là vui khi mà người ta nói là good morning everyone. Quý vị có nghĩ rằng là quý vị đi từ ngày hôm trước và chờ đợi đến ngày hôm sau để được nghe một ông già 80 tuổi mà ông nói đi nói lại những cái chuyện cả 100 lần rồi hay không? Vấn đề không phải là Tổng Thống nói cái gì, mà vấn đề người ta ra đó để người ta thể hiện tấm lòng của họ đối với Tổng thống Donald J. Trump. Quanh đi quẩn lại, chúng tôi cảm thấy rất là yêu thích Tổng thống ở cái chỗ last minute, ông nói một câu rất là rõ ràng. Đó là gì quý vị? Keep doing whatever you think that's right. Okay? Don't stop anything if you think that's right. Đừng có bao giờ ngừng lại những gì mà bạn cho là đúng. Cũng giống như Trần Quang hay nói cái câu, hãy cứ thấy đúng là làm. Còn thành công hay thất bại là một chuyện khác. Tổng thống hôm qua cũng khuyên mọi người dân như vậy. If you think that's right, keep doing, don't stop it. Đừng có bao giờ ngừng nó lại. Đó là gì quý vị? Keep fighting, keep voting and keep winning. Chúng tôi rất là cảm ơn Tổng thống đã nhắc nhở mọi người. Bởi vì ai cũng biết được rằng ông take một viên đạn, ông dùng cái mạng mình để mà lãnh một viên đạn cho chúng ta. Vậy thì chúng ta chỉ có một cách duy nhất là dùng cái lá phiếu của mình để mà trả ơn cho ông thôi. Cho nên là chúng tôi đã kêu gọi suốt cả 2 tuần lễ nay lá phiếu, lá phiếu, lá phiếu. Chính chúng tôi cũng làm một cái bài nói về cái việc power of the voter, sức mạnh của lá phiếu, để kêu gọi quý anh chị em. Chúng tôi rất là cảm ơn anh Minh Lễ, một vị hải quân đã từng lái tàu đưa rất là nhiều người đi vượt biên, đang sống ở tại Pennsylvania. Và anh nói rằng, Trần Quang có biết không, rốt cuộc thì anh và bà xã cũng đã sắp hàng để tham dự một cái rally duy nhất cho Tổng thống Donald J. Trump. Và anh cảm thấy rất là exciting khi mà anh thấy anh Jimmy Nguyễn từ bên Úc đợi lại, đi qua thăm California, rồi bay qua bên Arizona, Las Vegas để tham dự Tổng thống Donald Trump. Anh mắc cỡ. Anh mắc cỡ cái chỗ là một người từ bên Úc, không phải công dân Mỹ, người ta bay qua đây rồi người ta vẫn đi tham dự, trong khi đó anh sống tại nước Mỹ đây mà lần đầu tiên. Anh nói với Trần Quang là anh sẽ nói với bà xã, và rốt cuộc hai vợ chồng đã đi tham dự cái rally ở tại Pennsylvania, và anh chụp hình gửi cho Trần Quang. Cái chuyện mà anh muốn nói với Trần Quang là thế này nè, anh theo dõi rất là nhiều người trên Facebook, trên mạng xã hội, và anh cảm phục Trần Quang Ngọc Phạm ở cái tinh thần nhiệt tình, chiến đấu hết mình. Và anh nghĩ rằng nếu Tổng thống Donald J. Trump quay trở lại Tòa Bạch Ốc lần này, ở trong đó dứt khoát có công của Ngọc Phạm, Trần Quang và diễn đàn anh em cánh hữu. Xin cảm ơn anh. Thưa quý vị, vừa rồi chúng tôi chia sẻ với quý vị chút đỉnh về những cái gì mà chúng tôi cảm nhận được. Bây giờ đây thì trên màn hình hiện ra con số, đó là 99 cho bà Cà và 178 cho Tổng thống Donald J. Trump. Thời gian qua đi chúng ta vẫn chờ những cái poll người ta close. Khi mà có một cái poll nào close thì chúng ta sẽ có con số nó thay đổi. Và quý vị biết đó, tối hôm qua còn một sự cảm động nữa. Đó là mặc dù không có đệ nhất phu nhân Melania, không có Ivanka và Jared Kushner, nhưng những người con còn lại của Tổng thống Donald Trump đã được đưa lên sân khấu cùng với ông. Và Eric Trump đã hân hoan. Ông nói với một cái giọng rất là run rẩy, xúc động. Ông nói như thế này quý vị: khi mà các ứng cử viên khác thu dọn đồ đạc đêm nay, bạn có biết ai đang đứng trong sân khấu lúc 2 giờ sáng hay không? Hỏi mọi người,
Mọi người khác đang thu dọn để đi về nhà nghỉ ngơi vì trời nó đã khuya quá rồi. Nhưng mà chỉ có một người 2 giờ sáng cùng đứng đây với quý vị. Đó là cha tôi, Donald J. Trump. Và anh nói rằng là con hứa với cha rằng con ở trên sân khấu cùng cha cho đến tận cùng trái đất. Thưa quý anh chị em, những lời của Eric nói hôm qua đã làm cảm động rất là nhiều người dân Hoa Kỳ. Và Tổng thống Donald J. Trump đã trở về Mar-a-Lago lúc 5 giờ sáng ngày hôm qua. Và một bản tin rất quan trọng mà chúng tôi chia sẻ với quý vị. Ở đâu đó người ta đang kêu gọi không bỏ phiếu cho Đại tá Hùng Cao. Nhưng hiện tại Đại tá Hùng Cao đang dẫn 57.1 trước ông Tim Kaine 42.9. Xin chúc mừng Đại tá Hùng Cao. Và bây giờ thấy là Virginia bây giờ đang chuyển sang màu hồng rồi đấy quý vị. Tức là đã chuyển sang màu hồng, tức là sang phai màu từ màu xanh rồi tới xanh nhợt và bây giờ sang màu hồng. Và rất là vui tại cái tiểu bang này Tổng thống Donald Trump và Hồng Cao sẽ chiến thắng. Thưa quý anh chị em, chúng tôi biết tối thường dạo này đó chúng ta sinh hoạt trên diễn đàn Anh Em Cánh Hữu Kim Phạm 0707 trên kênh Rumble. Nhưng mà như chúng tôi nói với quý vị đó, tự nhiên ma đưa lối quỷ dẫn đường, đúng cái ngày bầu cử này Anh Em Cánh Hữu được ra tù. Có một số người mới vào trong kênh YouTube họ chứ ra tù làm cái gì sai mà bị bắt bỏ tù vậy. Thì chúng tôi nói rằng có lẽ bạn không ở Việt Nam cho nên bạn không có biết cái cảnh tù tội, cảnh bị bịt miệng. Bởi vì chúng ta không chịu chích ngừa Covid, chúng ta nói Covid là hoax, chúng ta nói bầu cử năm 2020 là gian lận, là những yếu tố để bị bỏ tù. Nói có sách rất có chứng. Chứ nhìn những cái người nổi tiếng như ông Peter Navarro, như ông Steve Bannon thì đã thấy họ mà còn bị ở tù nữa. Anh Em Cánh Hữu chúng ta là cái đinh gì phải không quý vị? Chúng tôi nói ra tù có nghĩa là bị giam đó quý vị, không có cho sinh hoạt. Bây giờ đây Anh Em Cánh Hữu đã hoạt động trở lại rồi. Cho nên tối nay những anh chị em nào còn đang lang bang bên Rumble thì mau mà quay qua ở bên diễn đàn Anh Em Cánh Hữu, cái kênh mà chúng ta có từ lâu nay để mà sinh hoạt. Nhưng quý vị, chúng tôi nghĩ rằng có rất là nhiều người, bởi vì chúng tôi thấy lâu nay không có bên Rumble, như là Jenny Wagner và rất là một số anh chị em khác nữa, không biết lý do tại làm sao không có ghi danh được bên Rumble. Nhưng bây giờ đây chúng tôi thấy đang có mặt ở trong diễn đàn Anh Em Cánh Hữu tối hôm nay. Và cái việc mà Đại tá Hùng Cao đang dẫn trước ông Tim Kaine 57.1 trên 42.9 đã cho chúng ta thấy được rằng người dân đã nhìn ra được họ sẽ dành phiếu cho một chiến binh đã có 25 năm chiến đấu ngoài mặt trận và không có tin tưởng vào một người đã ăn dầm nằm về ở trong chính trường Hoa Kỳ suốt 30 năm nay. Và có một điều quan trọng nữa kể cho quý vị nghe. Đó chính là quý vị biết ngày hôm nay đó, bà Jill Biden đi bỏ phiếu. Chúng tôi thấy từ sáng sớm, Tổng Trump về 5 giờ sáng, ông ngủ vài ba tiếng gì đó, sáng dậy uống miếng cà phê. Rồi sau đó dắt bà Melania Trump ra Palm Beach ở bên Florida để mà bỏ phiếu. Thì chúng tôi thấy bà Jill mặc bộ đồ đỏ rực. Chưa bao giờ bà mặc bộ đồ vest màu đỏ. Đỏ không bao giờ đỏ bằng như lần này, mà màu đỏ là màu tượng trưng của Cộng hòa. Và chúng tôi được biết rằng là ông Biden cũng từ chối không có tham dự cái đêm countdown to victory. Bởi vì khi mà tranh cử đó quý vị, ai cũng muốn mình chiến thắng cả. Ở tại cái headquarter của bà Cà cũng vậy thôi. Họ làm một bữa tiệc, bởi vì họ có rất là nhiều tiền mà quý vị, 900 mấy chục triệu đô la lận. Cho nên là họ làm một bữa tiệc rất là lớn mời Joe Biden ra. Nhưng mà Joe Biden nói một cách nhẹ nhàng, qua yếu rồi, cho qua xin 2 chữ bình an. Thưa quý vị, tại sao Joe Biden từ chối tham dự cái buổi countdown của Kamala tối hôm nay? Chuyện đó không ai biết, nhưng anh em Cánh Hữu biết. Lý do là bởi vì quý vị cứ suy bụng ta mà ra bụng người thôi. Joe Biden là một người rất thương con. Điều đó ai cũng công nhận. Quý vị nghe biết bao nhiêu lần đó, ổng nói về thằng Bô. Thằng Bô thật sự không có chết ở ngoài mặt trận, mà nó chết vì ung thư. Nhưng ổng vẫn nói rằng con của ổng đã hy sinh ở ngoài chiến trường. Và một thằng nữa cũng hư
cũng tệ hại, không có kém, đó chính là thằng Hunter, là thợ săn đó quý vị. Nhưng nói gì thì nói, đi đâu ổng cũng bảo vệ hai đứa con, một đứa với niềm tự hào và một đứa với niềm thương cảm. Vì vậy mà quý vị biết đó, ở trong cái lần cuối cùng này, ổng nghĩ rằng ai cũng được, nhưng mà dứt khoát nếu mà bà Cà chiến thắng thì ổng cảm thấy feel sorry, bởi vì thật sự ổng bị phía bên đảng Cộng sản Dân Chủ Hoa Kỳ làm áp lực để cho ổng phải rời khỏi sân khấu, rời khỏi chính trường. Và biết đâu, chúng tôi dùng cái chữ biết đâu để trong ngoặc, có một cái cú điện thoại nào đó nói chuyện với lão Trùm sau khi ổng đội cái nón MAGA đi lên chiếc Air Force One và bay về Tòa Bạch Ốc, thì ổng sẽ nói nhỏ, bỏ nhỏ với ông Trump một tiếng: con anh, con tôi gì cũng là con, tụi nó trẻ nít cả mà. Thôi thì mai mốt qua có lên làm tổng thống kế tiếp thì tha cho thằng nhỏ nhà tôi. Đàng Quang kể câu chuyện đó ra cho quý vị nghe, đó là cái cảm nhận riêng của mình đó quý vị. Nhưng mà nói thật mà nói, cho dù ổng có ấm yếu cỡ nào, đằng nào thì ổng cũng là một con người, cũng là một người cha, cũng có những đứa con. Đứa con nó hư đốn có thể là do cái gen của dòng tộc, ngoài ra nó còn ảnh hưởng bởi cái môi trường xã hội nữa quý vị. Cũng là những đứa trẻ đó, nhưng mà sống trong một gia đình như gia đình ông Donald Trump. Quý vị ngày hôm qua coi một bài con bước lên sân khấu, quý vị thấy thiệt là nể phục. 2-3 giờ sáng rồi, sát cánh cùng với cha trên mọi mặt trận. Chúng tôi take một cái break rồi quay trở lại chương trình. Xin cảm ơn các anh chị em rất nhiều. Ủa cái chai nước kia đâu? Cái chai nước vàng, cái ly. Hả? Có nước đặc biệt không? Không biết. Không biết kia nào đây. Cái ly hồi nãy uống. Cảm ơn anh Tăng Vũ đã thông báo cho anh chị em bên Rumble qua bên YouTube, bởi vì chúng tôi cũng rất là bằng biểu. Chúng tôi thấy bên này có Đào Phạm nè, có một số anh chị em Jacqueline Đỗ nè, Trăng Nguyễn nè, Sandy Khổng nè, Anh Nguyễn nè, Andy Quỳnh nè, Thanh Bình, Thủy Đỗ, rất là nhiều người mà không thấy có mặt ở bên diễn đàn anh em cánh hữu bên Rumble. Đây là lần đầu tiên sau một thời gian bị giam lỏng, chúng ta được ra tù và chúng ta sinh hoạt ở trên diễn đàn anh em cánh hữu. Thưa các anh chị em, bây giờ đây là 8 giờ 53 phút giờ Dallas, Texas. Các cái poll vẫn đang phát triển, bởi vì quý vị thấy trên màn hình đó, 2024 Presidential Election, màu đỏ phía bên Tổng thống Donald J. Trump vẫn đang cao hơn bên phía của bà Kamala Harris thuộc đảng Dân Chủ, con số gần như gấp đôi. 270 là need to win. Bây giờ đây Tổng thống Donald J. Trump có 178 và bà Harris có 99. Con số vẫn không có gì thay đổi. Thưa các anh chị em, ngày hôm nay đó có nhiều người gọi điện thoại cho chúng tôi, và bây giờ đây cho chúng tôi nhắc với quý vị, ở trên màn hình có số điện thoại 21510 213 2190, số điện thoại của Trần Quang đó quý vị. Quý vị đã gọi cho Trần Quang chiều hôm nay, thì tối hôm nay của anh chị em nào có muốn chia sẻ bất kỳ một cái suy nghĩ như thế nào, bởi vì như Trần Quang nói ngày hôm qua, chúng ta sinh hoạt suốt cả mấy năm nay cũng quy lại cái ngày cuối cùng này. Bởi vì diễn đàn cánh hữu, anh em cánh hữu là của những người cánh hữu. Quý anh chị em có thể vào đây subscribe, ghi danh, rồi sau đó quý vị tham gia và chia sẻ tâm tình của mình. Hôm nay chúng tôi bỏ cái số điện thoại lên để quý vị có thể gọi vào, nói chuyện, chia sẻ những suy nghĩ của mình. Bất kỳ ai đang sống ở đâu, quý vị có cơ hội gọi điện thoại để được on air, tiếng nói quý vị sẽ được vang vang trên diễn đàn anh em cánh hữu. Thưa các anh chị em, ngày hôm nay có một số người gọi chúng tôi, thì chúng tôi nói quý vị thế này: nói gì thì nói, bây giờ đây chúng ta không nên tranh cãi nữa, mà cứ đi bỏ phiếu đi. Bỏ lá phiếu trước, rồi sau đó mới tính chuyện thắng thua. Bởi vì từ sáng sớm có một số người gọi Trần Quang mà nói rằng sao tôi thấy có vẻ phiêu quá anh, 50-50 nó không. Làm sao có 50-50 được anh? Nhưng mà bây giờ đây tôi không có thời gian để mà tranh cãi với quý vị. Bởi vì chúng tôi ngày hôm qua coi cái rally của Tổng thống Donald J. Trump, có biết không? 3 giờ sáng. 3 giờ sáng là ngủ có 3 tiếng thôi quý vị, là dậy đi làm. Và tối hôm nay cũng là một đêm thức trắng nữa. Nhưng mà quý vị biết đó, cái gì cũng vậy, khi mà mình đặt cái gì quan trọng hơn thì những cái khác nó sẽ giảm nhẹ xuống. Chúng tôi nói với người bạn rằng
không nên tranh cãi đi, mà cứ nhìn vào cái stock của Donald J. Trump, DJT và Elon Musk của Tesla thì quý vị sẽ biết ai sẽ chiến thắng ở trong cuộc bầu cử này. Vậy thôi. Và quý vị biết đó, rõ ràng là nhờ Tổng thống Donald J. Trump mà chúng ta mới biết những cái chuyện fake news ở nước Mỹ. Fake news nó có từ đầu cho đến cuối. Vậy thì các cái poll thăm dò hiện tại, tối hôm qua chúng tôi nói với quý vị rồi, cũng chỉ là những cái news mà thôi. Họ dựa trên những cái tần số, những cái sự thăm dò nào đó, những cái barem nào đó mà thôi. Thưa quý anh chị em, nếu không có Tổng thống Donald J. Trump thì không có bao giờ mọi người biết được fake news như thế nào. Bởi vì trong quá khứ có rất là nhiều người đã từng bỏ tiền để xem CNN, để mua đài truyền hình NBC, không phải ít đâu, mấy chục năm trời. Bỏ tiền để mua báo New York Times, bỏ tiền để mua Washington Post. Và thưa quý anh chị em, xem những cái chuyện đó quý vị sẽ thấy đó, ngày hôm nay Tổng thống Donald J. Trump đã vạch mặt chỉ cái đám truyền thông đứng ở dưới "You are fake news". Và quý vị biết ở bên cạnh đảng Cộng hòa Dân chủ đó có những cái tin rất là vui. Đó chính là cái đảng Tự do, quý vị có biết không? Nó có cái tên là Liberty Party đó. Có một người ứng cử tổng thống năm nay, đó chính là ông Chase Oliver. Rồi ông Kennedy Jr. cũng là một người ứng cử viên tổng thống độc lập. Rồi bà Jill Stein cũng là người ứng cử viên tổng thống của đảng xanh Green Party. Vậy thì mỗi một ứng cử viên tổng thống, Vũ biết đó, họ có một số lượng fan nhất định. Nhưng mà quý vị thấy đó, bên bà Cà không có ai ủng hộ cả. Mà từ bà Jill Stein của Green Party cho đến ông Chase Oliver của đảng Liberty Party và cả ông Kennedy Jr. của đảng Independent, tất cả đều endorse cho Tổng thống Donald J. Trump. Vậy thì số phiếu bầu của những người này nó rất là lợi hại quý vị. Bởi vì trong các tiểu bang dân chủ như là Pennsylvania, Michigan hay Wisconsin, năm 2016 mà nếu không có bà Jill Stein ra ứng cử thì bà Hillary đã đắc cử rồi. Chính bà Jill Stein đã chia phiếu của bà Hillary rất là nhiều. Và kỳ này đó, bà Kamala sẽ mất một số phiếu quan trọng về tay của bà Jill Stein. Bởi vì sao? Cả bà Jill Stein lẫn ông Kennedy, tức là một người của đảng Green Party, đảng xanh, và một người của đảng Independent, họ đều ủng hộ Tổng thống Donald J. Trump. Và chưa hết đâu quý vị. Quý vị có biết những cái mà người ta gọi là gì? Những cái top secret đó, người ta xài ở cuối cùng. Ông Joe Rogan có 19 triệu follower ở trên podcast, đã tuyên bố ủng hộ Tổng thống Trump ở last minute, trước giờ bầu cử. Và cái người dẫn chương trình này đó nói như vậy có nghĩa là mang tới một chiến thắng lớn trước cái giờ cuối cùng của chiến dịch tranh cử của Tổng thống Donald J. Trump. Đây là một cái đòn chí mạng. Và quý vị còn biết một người nữa, đó chính là cô Megyn Kelly, một người đã từng chống Tổng thống Trump nhưng bây giờ đây cũng quay qua ủng hộ. Fan của cô cũng rất là đông. Cho tới hôm nay đó, những người nổi tiếng và quyền lực đứng ra ủng hộ Tổng thống Trump hầu hết là những con người có tố chất đó quý vị. Đó là những người gì quý vị? Đứng thẳng làm người, không có biết xu nịnh, luồn cuối ai vì sợ mất việc, mất thăng tiến, mất miếng ăn hay là mất bằng cấp hành nghề. Nhất là bằng ngày mai thất nghiệp trai trắng, họ cũng không có cúi đầu thỏa hiệp với tà quyền. Chúng tôi nói như vậy mới nhắc lại cái câu của Vũ nói hồi nãy đó. Tổng Trump mà thua đó, em có cái nhà không có ý nghĩa gì. Ý của em muốn nói rằng là anh đến đây bằng 2 bàn tay trắng. Ở từ cái ghe vượt biên bước lên trên đảo, rồi từ đảo qua đây đó, có cái gì làm hành trang. Và bây giờ đây đó, sau bao nhiêu năm, những cái gì mình có là do cái nỗ lực làm việc của mình. Cho nên là khi mà cái lý tưởng của mình bị mai một thì coi như mình trả về số 0. Trả về số 0, nhưng mà mình lại có mấy chục năm kinh nghiệm sống ở đây, có vốn liếng tiếng Anh, có bằng lái xe, cho nên không có gì mà gọi là phải ngần ngại cả. Cho nên khi mình đặt cái lý tưởng, cái mục tiêu của mình lên thì mình ráng theo đuổi. Cho nên chúng tôi cảm phục Quốc Vũ ở cái chỗ là cái tinh thần quyết tâm giữ vững lập trường. Và quý vị biết đó, có rất là nhiều người ở trên cái xe nó không có dám dán gì đâu, nhưng mà xe truck của Quốc Vũ để hình Tổng thống Donald J. Trump trông rất là ngầu với quý vị. Nói nôm na, với bọn tà quyền chúng ta phải dám chơi, dám chịu, dám đương đầu với khó khăn, không có hèn, không có yếu.
Và thưa các anh chị em, quý vị thấy cái danh sách những người ủng hộ Tổng thống Donald J. Trump, ngoài những người làm chính trị ra, mà chúng tôi nói với quý vị như là ông Robert Kennedy Jr., và Tulsi Gabbard, và Jill Stein, rồi một số người khác nữa. Ngoài ra còn những tỷ phú mà quý vị biết đó, ngay cả ông luật sư Linwood cũng quay trở lại ủng hộ Tổng thống Donald Trump, tỷ phú Elon Musk, một tỷ phú lừng danh đứng đầu về công nghệ, rồi chủ mạng xã hội, rồi Joe Rogan, một podcast có hàng triệu view, Tucker Carlson, một podcast có cả 100 triệu view, Dr. Phil, rồi Tulsi Gabbard, Hulk Hogan, Antonio Brown, một cầu thủ bầu dục, Buzz Aldrin, Roberto Clemente, Thomas Massey, Vivek Ramaswamy, Ron Paul, và thưa các anh chị em, Megyn Kelly là một người chúng tôi vừa nhắc quý vị. Còn là ai nữa quý vị? Cầu thủ bóng bầu dục nổi tiếng của đội San Francisco 49er, Nick Bosa. Ai nữa quý vị? Một thủ quân nổi tiếng ném banh mà mọi người rất là mê, Brett Favre, Green Bay Packers đó quý vị. Còn ai nữa? Dana White. Thưa các anh chị em, chúng tôi vừa chia sẻ với quý vị, Tổng thống Donald Trump rất là nhiều người được ủng hộ. Trong khi đó, quý vị thấy đó, Kamala thì được đám celebrity của Hollywood mà lại liên quan đến những cái tội phạm lừng danh, ấu dâm, hiến tế, Satan ủng hộ. Đó là gì quý vị? The Diddy, The Epstein. Thì các anh chị em hãy cùng nhau cầu nguyện cho Tổng thống Donald J. Trump có cái chiến thắng tối hôm nay nha quý vị. Chúng tôi thấy một cái break rồi quay trở lại chương trình. Và một cái câu chuyện vui của cái đài C-SPAN ấy, quý vị không biết là nay có xem cũng là nổi trên cái mạng xã hội. Đó là có một người dân họ mới gọi vào đài C-SPAN, bởi vì người ta để cái số điện thoại đấy, như Ngọc Phạm Nhân Quang đang để số điện thoại của Trần Quang này về đó. Thế là bà mới gọi vô bảo chứ bà năm nay bà 72 tuổi và tôi cũng là cái lần đầu tiên đi bầu, tức là người ta hỏi chứ bà gọi đây có bà muốn chia sẻ cái điều gì đó, thì bảo chứ tôi á là lần đầu tiên đi bầu, mặc dù tôi 72 tuổi chứ hồi giờ tôi không có khoe cái chuyện đi bầu, nhưng bởi vì sao bây giờ tôi đi bầu, và tôi bầu cho Tổng thống Donald Trump. Thế xong rồi bà đài C-SPAN bà mới nói vậy chứ tại sao bà lại bầu cho Tổng thống Donald Trump, thì bà nói là tổng ông ấy là gì, ông làm cho cái nền kinh tế này tốt hơn, rồi ông làm cho cuộc sống của người dân tốt hơn, rồi ông ấy là tức là giúp cho an sinh xã hội ấy, rồi là không có phải nộp thuế để cứu cái tiền Medicare, rồi là tức là gì, và ông đã tạo công ăn việc làm, rồi ông sẽ mang lại những công việc từ nước ngoài mang về cho người dân để khỏi thất nghiệp. Cho nên là cái đài cái người dẫn chương trình ấy họ hoảng hồn luôn, họ bảo thôi cảm ơn bà đã gọi vào trong đài và cảm ơn, và cuối cùng cắt ngang bà luôn, chứ bà ngồi bà nói toàn những cái điều tốt, đáng nhẽ phải nói những điều xấu về ông Donald Trump, nhưng mà bà khen ông từ A đến Z. Cuối cùng đài C-SPAN nó coi như lốc bà luôn, coi như cảm ơn cái là rồi cắt luôn chương trình. Hôm nay cũng vui lắm đấy quý vị. Thưa các anh chị em, là nhờ anh Tân Vũ qua bên Rumble đó make thêm một cái note nữa, coi những anh chị em nào đang chờ ở bên đó mà không thấy anh em Cánh Hữu phát sóng, mời qua bên diễn đàn anh em Cánh Hữu RSBF Channel ở trên YouTube, cái đứa mà vừa mới được thả ra ngày hôm nay đó quý vị. Chứ chúng tôi đã có nói hờ với quý vị rằng có thể trong ngày bầu cử chúng ta được ra tù, cũng giống như ông Steve Bannon thôi, nó nhốt ông hoài cho đến trước một tuần bầu cử nó thả ông ra, và ngay lập tức cũng quay trở lại cái war room của ổng để mà ổng hoạt động, thì chúng ta cũng không thể nào làm khác hơn được. Chúng tôi welcome anh Hai Lá đã có mặt ở trong diễn đàn, anh Ngô Khắc Kế từ Việt Nam, bác Huệ Trần và một số anh chị em đã và đang có mặt ở trong diễn đàn anh em Cánh Hữu. Một lần nữa, 510-213-2190 là số điện thoại quý vị có thể gọi vào để chia sẻ, để tâm tình, để nói những gì mà quý vị ấm ức bấy lâu nay, mà rốt cuộc lại cũng chỉ thốt lên có 3 tiếng bà mẹ nó. Mời quý Vũ, hôm nay em nói chuyện gì chút xíu cho mọi người nghe coi. Không, em Dippy cũng có liên quan tới cái việc mà coi như là có một ông dân chủ này, ông Democrat, tức là kể vui lắm. Thua em 1.000, cá cược là ông Trump sẽ bị bắt vào tù đó. Nhưng mà rốt cuộc ông không có vào tù. Cuối cùng là ông dân chủ chạy mất.
Coi như là em không có được gì hu hu. Quý vị nghe quý vị nghe Debbie kể không? Chúng tôi đọc cho quý vị nghe, có thể nhìn không thấy này. Debbie nói là Debbie có một người bạn, cá của Debbie là $1,000 với cái chuyện là ông Trump sẽ bị ngồi tù. Tức là nếu ông Trump không bị ngồi tù là Debbie thắng đó. Nhưng mà rốt cuộc ông Trump không có ngồi tù, người đó cũng chạy mất, cho nên rốt cuộc Debbie cũng mất luôn người bạn rất là yêu quý này không quý vị. Mời Quốc Vũ, tối nay em nói chuyện gì chút xíu trong khi chờ anh chị em gọi điện thoại. Nhưng mà Quốc Vũ chị... Hôm nay mình nói chuyện cá độ nha. Không, Quốc Vũ này, chị lại lo thế này, coi như mình thắng, có ông kia lại chạy luôn như cái cảnh của Debbie này cũng hơi căng. Trước khi mà Quốc Vũ tới nhà anh Quang và chị Kim Phạm thì là gặp một số bạn. Thì trong đó có thằng Mỹ, nó là người Indian, rồi nó thấy mình mặc đồ mũ chung, áo chung, thì nó nói là Trung hôm nay sẽ thua. Baccarat sẽ thắng. Thì mình mới nói ok, nếu mà mày nói vậy thì tao mày cá độ. Cái nó kêu là ok cá. Lại cá nữa. Cái mình mới nói là ok, giờ tao mày muốn cá $1,000 đi. Cái mình mới móc tiền đó ra, mày móc tiền ra, mình nói ok có ngần chứng nha. Cái nó kêu thôi tao không cá. Chứ đợi là mình chắc là mình nói là mình không sợ rồi. Có nghĩa là chắc chắn là mình biết tối nay Tổng thống Trump sẽ thắng chứ không có. Hello, xin lỗi, đầu dây à. Sao mà coi như... Thưa các anh chị em, là chúng tôi đang on air thì có một người bạn rất là thân. Dĩ nhiên thì chúng tôi không có khoe hình đâu, bởi vì Đạo Phạm Trần Quang và Quốc Vũ đang trên diễn đàn Anh Em Cánh Hữu, và một người bạn ở tại Sugarland gọi đến đây thì chúng tôi cần tiếng nói của một người, cho nên là quý vị đừng có lo, chúng tôi không có show hình. Mời ông chủ của X-West Furniture CEO lên tiếng, thì ông nghĩ như thế nào về cuộc bầu cử ngày hôm nay? Anh cho ông to lên xí. Và xin thông báo là bạn đang on air đây, đang online đây. Đến giờ phút này thì đây anh để sát đây. Anh để sát đây. Con đang thắng thế rất là xa. Ngay cả tất cả các tiểu bang chiến địa, bao gồm Pennsylvania là cái key state, một số cách đây kiếm được một tiếng thì Kamala vẫn còn đang dẫn 65-35, mà đến giờ phút này là đã hai bên đã ngang nữa rồi, và Trump sẽ có cơ hội thắng được cái tiểu bang này, một trong những tiểu bang mà có thể là nếu thắng tiểu bang này có thể thắng rất là nhiều, chỉ cần 3 tiểu bang còn lại của 7 tiểu bang chiến địa là có thể dẫn lên kết quả. Đến giờ phút này thì mình thấy Tổng thống Trump có thể thắng lên tới 85-90% rồi. Ok. Thông tin hay. Rồi. Một trong những cái thăm dò trong cái live video mà mình đọc được là 200 người đã hỏi bạn chọn ai trong nội các ạ. Tổng thống thì tới 89% trả lời là Donald Trump. Cho nên mình nghĩ là không có cách nào không Trump. Chuyến này sẽ là thắng, mà không những thắng mà là thắng landslide luôn, thắng rất là lớn luôn. Không chờ đợi đất không anh? Có landslide được không? Landslide bây giờ đến giờ phút này thì tất cả các kỳ state Trump vẫn đang chậm. Ok. Riêng về cái tiểu bang Pennsylvania thì hồi sớm là lúc mà cái đài phản chiếu của mình thấy là 65-35 nghiêng về Kamala, mà đến giờ phút này là hồi nãy thì đó lên là 49.7, 49.4, bây giờ không biết là tình trạng sao, nhưng mà là nó ngang nữa là mà mới có đến được khoảng 35%. Thành ra là cái hy vọng họ sẽ thắng lớn hơn ở Pennsylvania. Cái tiểu bang Pennsylvania là họ gây khó dễ cho cử tri của Cộng hòa lắm luôn á. Mới sáng hôm nay là một số cái quận hạt là coi như máy Dominion bị hỏng, cho nên là cái INC, tức là cái tổ chức của Cộng hòa ấy, là đã cầm đen ngay và họ cho kéo dài thời gian bầu cử ở một số cái quận hạt ở tại Pennsylvania đấy. Và có một cái điều là mấy ngày hôm trước ấy, là người ta không muốn cho Cộng hòa
Hòa đi bỏ phiếu và mới có 2 giờ rưỡi là họ muốn đóng cửa rồi, tức là gì, họ cố tình đánh phá những người Cộng Hòa đi bỏ phiếu sớm. Và ngày hôm nay là bỏ phiếu đúng vào ngày 5 tháng 11 đây, nhưng mà họ cũng vẫn tạo khó khăn cho những cái người đi bầu. Và sáng nay là mới có mở mắt ra là Cộng Hòa người ta đi bầu trong ngày bầu cử này đi rất là đông luôn tại những cái quận hạt của Pennsylvania, những người còn lại đó. Cho nên là bây giờ chúng kéo dài thời gian thôi, chắc chắn là Pennsylvania Tổng thống Trump sẽ thắng lớn ở đó luôn. Mặc dù chúng có tìm cách để kiểu như là nó đưa phiếu vô hay là có cái vấn đề gian lận, nhưng mà không được, bởi vì gian lận đâu là người ta tìm ra được cái cốt lõi của vấn đề gian lận rồi, cho nên là rất tốt luôn. Cả hàng ngàn cái luật sư người ta đang theo dõi những cái tiểu bang chiến địa, cho nên là Ngọc Phạm nghĩ rằng là chúng khó mà lòng để mà đưa phiếu vô hoặc là làm gian lận đó. Đấy, đến giờ phút này thì là Donald Trump đang dẫn 50.5% và 48.6% cho tiểu bang Pennsylvania với 49% báo cáo. Dạ, đấy, tức là mới 49% báo cáo thôi. Coi như là gần 50% rồi đó. Gần 50% mà Tổng Trump đi. Còn cái tiểu bang mà Virginia đến giờ phút này là 64% báo cáo thì Trump đã dẫn 49.6% so với lại 48.7% của Kamala. Virginia đó. Đó là riêng về cái tiểu bang Virginia. Dạ, Virginia. Một trong không phải là thuộc tiểu bang chiến địa, nhưng mà đang có cái xu hướng nghiêng về phía Cộng Hòa, trong khi những năm trước đây đó là xanh lè đấy. Dạ, xanh lè đấy. Dạ. Tiểu bang Georgia đến giờ phút này cao 81%, thì là Trump dẫn 52.2% so với lại 47.2%, 5% cách biệt so với 81%. Báo cáo một con số rất là đáng nể. Cái tiếp theo là North Carolina, một trong những tiểu bang chiến địa, là Trump đang dẫn 52% so với 47%, mà đã cao 68% rồi. Yeah. Một trong những cái tiểu bang chiến địa khác, cái Arizona, Trump cũng đang lấn 51-49. Arizona mới có cao đây mà đã lên 38% và Trump đang dẫn. Đó, nói chung là tất cả các tình hình đều cho thấy là Trump đang dẫn rất là nhiều. Tiểu bang Wyoming là một trong những tiểu bang tên là Battleground đây là Trump đang dẫn 50.6 so với là 42% cao. Dạ. Rồi cái tiếp theo là Michigan vẫn còn Kamala đang là 50 so với là 48, và mới có 18% cao, 18% cao. Ok. Michigan là 8.3, một con số không có gì mà quá cách biệt. 50-48 mà nghiêng về bà cà ở tại Michigan là một điều đáng khích lệ cho bên phía của Tổng thống Donald J. Trump. Bởi vì bạn có biết là 40 năm trước đó, năm 1984 đó, là Tổng thống Ronald Reagan thắng landslide ở 49 tiểu bang trừ Michigan. Lúc đó Tổng thống Donald J. Trump thắng ông Waterman Dale với cái phiếu là 512 cử tri đoàn. Cần 270 để thắng, nhưng mà ông thắng 49 tiểu bang với 512 cử tri đoàn trừ Michigan. Bởi vì lúc đó cái con số cử tri đoàn nó ít chứ không có giống như bây giờ đây. Cho nên là hồi đó là con số của ông Donald Reagan là thắng 49 tiểu bang với 512, còn ông Waterman Dale thắng cái tiểu bang Michigan hình như chừng khoảng 10-12 cử tri đoàn gì thôi. Bây giờ đây nó đã lên tới 15-16 rồi. Anyway thì tối hôm qua đó, Tổng thống Donald J. Trump ở đó 12 giờ 15 ông bước lên sân khấu, và 2 giờ 09 phút ông mới nói xong cái bài diễn văn của ổng. Và ông về tới nhà là 5 giờ sáng. Ông ngủ 3 tiếng đồng hồ, 8 giờ sáng ông dậy, ông đi bỏ phiếu cùng với bà vợ ổng. Anyway, cho chúng tôi gửi lời chúc mừng tất cả những cái thành tích mà chúng ta có được cho tới bây giờ, là một sự nỗ lực ghê gớm của tất cả mọi người dân đã nhìn ra được sự thật, đâu là ma quỷ mà đâu là thiên đường. Thật sự thì quý vị biết đó, cả thế giới không riêng gì Hoa Kỳ đâu, họ rất là ngưỡng mộ nước Mỹ, nhìn về nước Mỹ, nhưng với điều kiện
nước Mỹ phải hùng mạnh. Nước Mỹ của một cái thời mà Donald Trump đi đâu là phải lấn ra phía trước, cầm cái vạt áo, giật lên giật xuống thế này. Chứ không có phải là nước Mỹ của Biden quỳ lên quỳ xuống, hay là Obama đi qua tàu mà nó chỉ đi xuống cái đuôi cũng phải đi. Cho nên nước Mỹ có hùng mạnh thì thế giới mới bình yên. Chúng tôi cảm ơn bạn Phùng Quốc Thọ ở tại Houston, và bạn đang on air đó. Cả diễn đàn anh em tín hữu đang livestream tối hôm nay, và mọi người cũng đang thức cùng chúng tôi để mà countdown cho đến khi chúng ta có chiến thắng rõ rệt. Quý anh chị em có nghe tiếng nói của bạn tôi, nếu quý vị nghe được cho chúng tôi số 1 để quý vị biết được, bởi vì tiếng nói là qua cái phone cho nên chúng tôi không có đưa cái hình ảnh lên trên màn hình. Quý vị nghe có rõ ràng cho chúng tôi số 1 để chúng tôi biết chừng. Ok, xin mời Phùng Quốc Thọ nói tiếp. Riêng về tiểu bang Nevada là một trong 7 tiểu bang chiến địa đến giờ phút này thì chưa có báo cáo gì hết. Arizona thì vẫn còn sớm thì Donald Trump lấn, nhưng bây giờ thì Kamala lên 50 và so với là 49.2 của Donald Trump, và đã báo cáo được đã đến 48% số phiếu. Ok. Pennsylvania vẫn đang dẫn, Donald Trump vẫn đang dẫn. Chỉ riêng 2 tiểu bang là Michigan, Arizona thì còn coi như là lấn qua lấn lại và chưa có rõ ràng, và cái số đếm thì không có đáng kể, chỉ đến hơn một nửa, thực ra là chưa có kết quả hay gì. Rồi, cảm ơn một số anh chị em đã phản hồi ở trong cái live chat đây, đã cho số 1, có nghĩa là những gì bạn tôi Phùng Quốc Thọ nói thì quý vị nghe rất là rõ. Và chúng ta cũng đã sinh hoạt được khoảng gần 2 tiếng đồng hồ rồi. Bây giờ đây thì để take một cái break, mời quý vị nghe một bài hát do Trần Quang chia sẻ với quý vị. Không, để thông báo cái này đã tí. Bây giờ Ngọc Phạm mới mở ra cái trang cá độ ấy, thì ở Bolivar Market á, thì bây giờ Tổng thống Donald Trump đã chiếm tới 87,4%, khủng khiếp chưa? Và bà Cà tụt xuống còn có 12,9%, quá vui luôn quý vị. Từ Ngọc Phạm lúc đầu thì mới có thấy 69,1% là đối với Tổng thống Donald Trump, mà bây giờ con số đã lên tới 87,4%, và bà Cà tụt xuống còn có 12,9%. Vậy là coi như là đợt này là Tổng thống Donald Trump của chúng ta là thắng rất là ròng rã luôn đó quý vị. Thưa quý anh chị em, chúng tôi thấy một số anh chị em nghe lời kêu gọi của anh Tân Vũ. Chúng tôi thấy anh Dúi Quỳnh cũng đã qua bên diễn đàn anh em cánh hữu. Như chúng tôi nói với quý vị, đây là lần đầu tiên sau khi ra tù, anh em cánh hữu được sinh hoạt trở lại trên diễn đàn anh em cánh hữu của cái foundation là YouTube. Bởi vì lâu nay chúng ta bị bóp miệng nhiều quá cho nên chúng ta phải qua Rumble hoạt động, và không biết là ma đưa lối quỷ dẫn đường thế nào mà hôm nay ta thả chúng ta ra. Cho nên chiều nay chúng tôi đi làm về không có phát sóng trên Rumble Kim Phạm 0707, mà chúng ta đang back to Sorianto đó quý vị, trở về mái nhà xưa. Welcome tất cả anh chị em đang tham dự vào trong diễn đàn anh em cánh hữu của cái kênh YouTube RSBF Channel. Và mời Phùng Quốc Thọ tiếp tục giữ làn sóng. Quý vị nghe một bài hát, chúng tôi dựa trên bài hát chế đây, nghe cho vui, sau đó chúng ta quay trở lại chương trình. Từ ngày dân chú lên ngôi mình đói dài dài, từ ngày cà ri khua ngôi mình đỏ băng tay, ngoài đường cướp bóc đua nhau nào khác trong phim. Ban đêm mình ngửi cái mùi khai, ban mai mình ngửi cái mùi cần, dần dần mình hết dám ra đường luôn, vì mình sợ chết trắng mà nào chôn. Rồi mình can đảm đi quên đường phố ồn ào, mình còn giao giác ngó quên rồi bước mau mau. Nhìn đầy trên phố eo ơi đòn rác với phong, xung quanh là những mùi tanh, bao quanh là những ngọn liều, liều hồng liều xám khắp nơi mọc lên, liều hồng liều trắng tùm mọc lên. Túp liều lý tưởng của bao người nhập cư, đây đây này Kim ơi, túp liều lý tưởng của dân lòng nhập cư, đây đây này Vũ ơi, túp liều lý tưởng đó ông Chô và Cariga gây ra để phá sập nhà, nên ta nhất định ủng hộ MAGA. Lần này chưa chắc dễ mua được phiếu bằng tiền,
Vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như thôi. Tao mơ dẹp hết cái liều xanh. Tao mơ cuộc sống thật lành. Đời mình đẹp mãi với em và anh. Đời mình đẹp mãi với Donald Trump. Đời mình đẹp mãi với Donald Trump. Donald J. Trump winner. Thưa quý vị, vừa rồi chúng tôi chế cái bài hát Túp Liều Lý Tưởng đó quý vị. Đây là một cái lời viết của một số anh chị em ở tại Ốt Linh đó. Khi chúng tôi hỏi thành phố Ốt Linh của chúng ta ngày nay ra sao thì ảnh viết một cái bài rồi ảnh phát vào cho đàng quang, cho nên là chúng tôi vừa hát cho quý vị nghe. Thưa các anh chị em, bây giờ đây thì cho chúng tôi quay trở lại với Quốc Vũ. Em nói chút xíu về những cái gì mà xảy ra mấy ngày hôm nay về chuyện cá độ cho Phùng Quốc Thọ nghe coi. Hồi nãy nói rồi nữa hả? Thọ đâu có nghe, Thọ đâu có nghe. Hồi nãy thì trước khi mình tới đây mình có một số người bạn người Mỹ, thì trong đó có một ông bạn người Cà Ri đó. Ông nói là bữa nay chung thua rồi. Rồi mình mới cười hề hề, đâu có nào mà ai thắng bữa mà cả ba thắng. Thì nó thôi bây giờ nếu mà mày nói mày đã thắng thì tao bắt độ đi mỗi người 1.000 đâu. Thì nó nói ok, mình mất 1.000, mình mất 1.000 liền, mình đưa liền. Thì mình đi tới người cầm tiền thì nó nói thôi nó không có chơi. Cái mày hù tao rồi, mày hù lột người rồi. nhưng mà mình có niềm tin là gì, mình niềm tin từ hôm qua, từ hôm nào đến giờ mình nói là chắc chắn là năm nay là Tổng thống Trung sẽ thắng thôi, cho nên là các anh chị các bạn không có lo. Nhưng hôm nay mình có một cái anh chị chỉ gọi vô nói là Vũ ơi mình sợ quá không biết lo hôm nay Tổng thống có thắng không. Mình hỏi chị là em hỏi thật chị nha, chị lo vậy mà chị có đi bầu chưa? Chị chưa đăng ký. Nó trời đất ơi vậy đâu có được, mình lo là mình phải đi bầu, cái quan trọng mình đi bầu chứ không phải mình ngồi mình lo không được gì trên đó. Mình phải đi bầu, tất cả mọi người đều phải đi bầu chứ không phải mình ngồi mình lo. Nếu mà người nào cũng làm vậy thì chắc chắn là không giờ thua. Thì đó là cái quan niệm của mình, nói là chị đừng có lo, mình phải đi bầu. Khi mà chị nói là chị đi bầu rồi thì lúc đó chị đi bầu rồi chị lo để khác, còn là chị chưa đi bầu mà là sao chị lo. Thì đó là một cái mà mình muốn nhắn nhủ từ giờ chị đi là không những là bây giờ nha, mà từ giờ khi mình sống đây là bắt buộc mình phải ra đi bầu. Thưa quý anh chị em, diễn đàn anh em kính hữu xin cảm ơn tất cả anh chị em đang theo dõi chương trình Didi Kojunari ở tại Nhật Bản, Vivan Lý ở tại Thụy Điển, một số anh chị em ở tại Việt Nam và đại đa số anh chị em trong diễn đàn anh em kính hữu đang cư ngụ tại Hoa Kỳ trên cả hai miền phía bờ Đông và bờ Tây. Thưa quý anh chị em, 4-5 năm rồi chúng ta cùng nhau góp sức, góp công, góp lời, góp tiếng, góp tiền, góp bạc, góp đủ thứ hết để chúng ta có ngày hôm nay. Từ 48 tiếng xuống 36, 24, 12 và bây giờ đây the last minute, chúng ta ở những cái giờ phút cuối cùng. Chúng tôi cảm thấy rất là vui vẻ bởi vì cái công của chúng ta bỏ ra đó quý vị, nó không có bị waste đi. Quý vị thấy 1-12 giờ đêm của ngày hôm qua đó mà người ta vẫn mấy chục ngàn người ngồi ở ngoài cái Grand Rapids của Michigan để chờ đón ông già gần 80 tuổi mà nói những cái điều mà quý vị không cần tới đó quý vị cũng biết được ông nói cái gì. Vậy thì họ đến đó để làm gì quý vị? Để bày tỏ tấm lòng của họ. Phùng Quốc Thọ có cái YouTube anh em kính hữu đúng không? Mở ra thì Phùng Quốc Thọ có thể thấy được tất cả những gì mà chúng ta đang chia sẻ. Chương trình anh em kính hữu đang livestream tối hôm nay. Mặc dù chúng tôi rất là bận rộn với công việc, ngày hôm qua chúng tôi cũng đã thức cho đến 2-3 giờ sáng để theo dõi cái rally cuối cùng của Tổng thống Donald J. Trump sau khi 3 cái rally ban ngày và một cái 3 rally lúc nửa đêm. Ngày hôm nay lại là một ngày bận rộn nữa, chúng tôi vẫn đi làm nhưng mà cho đến bây giờ đây chúng tôi sẽ cùng với các anh chị em chia sẻ tâm tình của mình. Đêm nay, phải không? Chúng ta đã từng bị lỡ một lần rồi quý vị, thấy con số rất là đỏ đi lên tới tận trời cao rồi lo đi ngủ, sáng dậy nó ôm bắt cái lỗ bò nó chạy, cho nên lần này chúng ta quyết giữ mặt trận nha quý vị, hold the line to the victory. Bây giờ đó là 198 dành cho Tổng thống Donald Trump và con số ở trên đài RSBN hiện tại đó quý vị là 198, 109. Phùng Quốc Thọ có gì update không? Xin mời bạn. Ok, một cái điều mà rất là góp thêm cái niềm vui của cái chiến thắng tạm thời của Tổng thống Trump là cái phút của thượng viện đã giành thêm được một ghế nữa. Ok. Ban Dân Chủ đã bắt thêm một ghế vào thượng viện. Hay quá. Không cao gắt. 3 ghế mà Dân Chủ mất hết 3 ghế
hay. Quá là tuyệt vời. Cứ thêm vào. Hạ viện là đang thắng mà Cộng hòa đang thắng thêm được 3 ghế. Dạ. Ghế và Thượng viện thì thắng thêm được 1 ghế và Dân chủ mất 1 ghế. Dạ, vậy tốt quá. Bởi vì thưa các anh chị em, quý vị biết đó là đồng cùng một lúc chúng ta bầu cho cái hành pháp của phủ tổng thống, đó là bên bầu cử tổng thống, chúng ta phải để mắt đến 2 cái ngành khác, đó là lập pháp và tư pháp. Trong khi đó thì cái lưỡng viện quốc hội đó nó đang có cái sự cách biệt không có nhiều. Chúng tôi cũng đang mở cái trang của đài Fox ra đây để coi thử có cái gì thay đổi hay không. Và đúng như Phùng Quốc Thọ nói là cái con số ở bên phía bên Cộng Hòa đó nó đang tăng cao hơn. Trên Real Clear Politics hiện tại thì họ đưa ra cái thăm dò là 211 trên 112. Có nghĩa là Tổng thống Donald Trump 211 và bà McCain 112. Còn bên Senate đó quý vị thì bên Cộng Hòa có tới 45 mà bên Democrat có 35 mà thôi. Còn cái House đó thì Real Clear Politics nó đưa là 128 trên 83. Nói năm na thì chúng tôi đang lập ở trên đây là có 2 cái trang nó đáng đứng kề nhau. Một là Real Clear Politics là một cái trang cũng rất là đáng tin cậy. Thứ hai nữa là cái trang 538 538 là cái tên của, so với bên Real Clear Politics. Senate cũng vậy, là bên GOP 45 47, bên kia là 36 thì bên này 35 36 35 46 thì cũng nói năm na. Cả 2 cái trang rất là có giá trị, đó là Real Clear Politics và cái trang 538 đều đưa cái con số cách biệt ở trong Presidential, trong Senate và trong cái House. Chúng tôi xin nhắc lại một lần nữa, cả 2 cái trang có con số chênh lệch không có xa, với con số 112 cho bà Cà, 211 cho Tổng thống Trump, đó là bên hành pháp. Còn bên Thượng viện là 35 cho Dân chủ, 46 cho Cộng hòa. Còn bên House, tức là Hạ viện đó, là 84 cho Dân chủ, 129 cho Cộng hòa. Thưa các anh chị em, đó là những con số rất là đáng khích lệ ở trong cái thời gian sắp tới. Và quý vị biết con số vẫn là con số, poll vẫn là cái poll, nó sẽ thay đổi any minute nếu như mà có cái poll nào được đóng và được gọi lên. Rồi Bitcoin bây giờ nó tăng quá trời quý vị ơi. Bây giờ là Bitcoin lên tới gần 75.000 đô rồi đó quý vị. Cái lý do là bởi vì hồi sáng sớm chúng tôi có nhận một cú điện thoại, trong có vẻ muốn tranh cãi với Trần Quang lúc chúng tôi đang đi thư ngoài đường về cái việc là tối nay Tổng Trump sẽ khó mà chiến thắng. Thì chúng tôi mới nói nhanh với cái người bạn đó, hãy lo đi bỏ phiếu đi, bỏ cho ai cũng được nhưng mà đi bỏ phiếu đi. Còn thắng cử hay không tối mình hãy nói. Còn nếu mà muốn cho nhanh á, mở các cái poll thăm dò về cái chứng khoán á, coi thử cái cái Donald J. Trump stock nó có lên hay không, cái Elon Musk của Tesla nó có lên hay không thì biết được ai sẽ thắng tối hôm nay. Thì thưa quý vị, chúng tôi nói như coi như là Bitcoin mà lên tới 75 rồi đó. Thưa các anh chị em, trên màn hình của chúng tôi có số điện thoại 510 213 2190. Như chúng tôi đã nói với anh chị em nào lâu nay muốn chia sẻ bên cạnh những cái người bỏ công bỏ sức viết bài hàng đêm cho anh em cánh hữu như anh Hai Lá, như một số anh chị em, thì những anh chị em khác có thể gọi vào để chia sẻ suy nghĩ của mình. Thương quá, anh Hai Lá nói đi tìm đỏ cả mắt luôn, không thấy Ngọc Phạm Trần Quang đâu, vì nãy giờ qua mất mãi nói tin chiến thắng quên mất anh Hai Lá. Anh Hai Lá mà đi tìm mở hơi tai luôn. Thưa các anh chị em, đây là lời tâm tình của Debbie đó nè. Ai em hết dám cá độ vì mất bạn ổn lắm, bởi vì có ai đó cá với Debbie $1,000 về chuyện ông Trump sẽ bị ở tù. Rốt cuộc ông Trump không ở tù, người đó chạy luôn. Có nghĩa là Debbie không có được hưởng 1.000 mà lại mất luôn người bạn, bởi vì người ta không tung 1.000 mà người ta tốn Debbie luôn. Rồi một số anh chị em khác chúng tôi cũng thấy có cái chia sẻ ở trong này, trong đó có rất là nhiều cái vỗ tay cái Trần Quang với cái bài hát mà chúng tôi nói với quý vị. Có cái điệp khúc là nói về cái chuyện là túp liều lý tưởng ở tại Oakland đó quý vị. Nếu quý vị có quanh lại thì quý vị sẽ thấy thành phố Oakland, California của mấy chục năm về trước chúng tôi đến, với bây giờ đây là hai cái thế giới hoàn toàn khác biệt. Bởi vì 4-5 giờ chiều là quý vị không có dám ra ngoài đường rồi. Và lý do tại làm sao thì quý vị biết rồi đó.
và cái mô hình của California trong năm 1996 mà họ cho 3 triệu di dân lậu trở thành thường trú nhân đó sẽ trở thành mô hình của toàn nước Mỹ nếu như đợt này họ chiến thắng một lần nữa. Đó là những gì mà chúng tôi nhận xét. Cho nên là chúng tôi rất là vui khi mà thấy tối hôm nay đó, sau một thời gian chờ đợi và cái sự nỗ lực của Tổng thống Donald J. Trump, ông bỏ công bỏ sức rất là nhiều, ông muốn chứng minh cho người Mỹ thấy rằng tụi dân chủ nó muốn chặn con đường của ổng thôi, bởi vì ổng không có nằm ở trong cái dòng của những người làm chính trị. Cho nên là bây giờ đây đó thì ngày hôm qua chúng tôi thấy ổng đưa một bầy con của ổng lên sân khấu coi như một màn tập dượt cho cái chiến thắng của những ngày sắp tới. Chúng tôi cảm ơn tất cả anh chị em đã theo dõi chương trình Anh Em Cánh Hữu. Và bây giờ đây thì có ai chia sẻ gì thêm? Không biết là quý vị thấy rằng là Ngọc Phạm thấy sáng hôm nay ấy là cái tin của Virginia chỗ đại tá Hùng Cao là Ngọc Phạm rất là mừng luôn á. Bởi vì là tối cao pháp viện ấy họ ra phán quyết là tất cả những cái gọi là những cái ghi danh đi bầu cử mà gọi là bất hợp lệ, tức là di dân lậu hoặc là bất hợp lệ thì loại ra khỏi cái lá phiếu. Cho nên là cái việc mà loại trừ đó làm cho Virginia đã chuyển sang màu hồng. Đấy, và rất khoát là cái điều đó sẽ làm cho Tổng thống Donald Trump và Hùng Cao sẽ chiến thắng rất là mạnh ở cái tiểu bang Virginia đó. Riêng về cái tiểu bang Virginia thì đến giờ phút này là Team là đang thắng 51.8 mà Hùng Cao 48.2. Cái số báo cáo là 67%, đã đến 67% nhưng mà đang bị ông kia là dẫn trước khách hầu kia là 4 điểm rồi. Dạ là con số bây giờ nó đã ngược lại so với cách đây độ chừng khoảng 2 tiếng đồng hồ đó Thọ. Cách đây 2 tiếng đồng hồ đó là con số nó hoàn toàn thay đổi, cách nhau 15 điểm. Hùng Cao đang dẫn ông Tim Kaine. Thưa quý anh chị em, lúc đó là lúc chừng khoảng 17-18% gì đó. Thì chúng tôi thấy con số là 50 mấy cho đại tá Hùng Cao và 40 mấy cho ông Tim Kaine. Bây giờ đây thì Thọ nói là sao, con số như thế nào? Tim Kaine gác rồi. Đang là 51 rồi. 8 và 48.2 nghiêng về Team. Thì con số hiện tại đó cũng là con số cách đây vài bữa đó quý vị. Đại tá Hùng Cao vẫn bị thua ổng từ đầu cho tới một vài ngày trước đây. Và sau cái đêm ở tại Salem, Tổng thống Donald J. Trump đến thì Hùng Cao tăng lên được 4 điểm nữa. Và trước ngày bầu cử thì con số vẫn là 45 cho Hùng Cao và 46 cho Tim Kaine. Chúng tôi có nói với quý vị về cái việc là ở một tiểu bang mà có đến 60.000 cử tri gốc Việt. Tuy chúng tôi biết hầu hết những cử tri đó là những cử tri ủng hộ dân chủ, bởi vì họ đã từng đi qua đây rất là sớm. Cái ý thức của họ về cái vấn nạn cộng sản không có nhiều đâu, bởi vì trong số của họ không có nhiều người sống với cộng sản đâu. Họ đi từ năm 75, họ đi làm việc ở tại DC và họ sống ở ngoại ô, đó tính là Virginia, ở tại Maryland. Thưa các anh chị em, ở trong số đó họ không có bỏ phiếu cho Hùng Cao. Trong khi đó chúng tôi muốn nói với quý vị về cái việc hãy cho Hùng Cao một cơ hội, bởi vì đằng nào thì anh cũng đã cống hiến 25 năm trong quân ngũ và cái tuổi đời còn quá trẻ, đang xông xáo. Trong khi đó ông Tim Kaine thì ông đã có 30 năm ở trong nghề với 11 năm làm thượng nghị sĩ, những năm còn lại là dân biểu và thống đốc. Nói nôm na lại, Tim Kaine là một cái người đã từng làm phó trong liên danh của Tim Kaine và Hillary Clinton, đã thất bại, và ông cũng là giống như một Joe Biden thứ hai. Vì quý vị không có đưa ra được một cái nghị trình nào để làm cho đất nước Hoa Kỳ khá hơn cả. Vậy thì bây giờ đây không có lý do gì mà bầu một người chính trị gia ăn dầm nằm về quá lâu quanh trở lại một nhiệm kỳ nữa, trong khi bỏ rơi một chiến sĩ còn rất là trẻ trung. Á Châu hay không Á Châu, Việt Nam không Việt Nam không có quan trọng. Quan trọng là cái người đó khi chúng ta đặt lá phiếu vào, chúng ta coi thử họ làm được cái gì cho chúng ta. Cũng giống như ở tại bên California, không phải Derek Trần người Việt mà chúng ta bỏ cho ổng. Trong khi đó chúng ta phải bỏ cho bà Michelle Steele, bởi vì bà là một người rất là ủng hộ cái chương trình MAGA của Tổng thống Donald J. Trump. Chúng ta vẫn tiếp tục cầu nguyện để cho đại tá Hùng Cao vượt qua Tim Kaine ở trong cuộc bầu cử này. Bởi vì nếu mà tại tiểu bang Virginia mà Tổng thống Donald J. Trump thắng mà Hùng Cao không có được thành công thì cũng không có lấy làm gì được vui lắm. Cái thành công nó không có trọn vẹn, chỉ trọn vẹn khi nào cả Tổng thống Donald J. Trump và Hùng Cao đều chiến thắng ở trong cuộc bầu cử này. Cảm ơn Phùng Quốc Thọ.
Số khao ở tại Virginia mới có 60 mấy % mà phải không anh Thọ? Tức là chỗ Virginia mới có đếm phiếu được 60 mấy % thôi mà đúng không? Để xem thử là đếm 70%, 69%. Ở đấy 69% thôi. Cho nên là cứ tin tưởng, cứ hy vọng là mọi việc tốt đẹp. Rồi, cảm ơn anh. Và bây giờ con số thấy là cũng đang từng cái tiểu bang một đây này. Ở Alabama. Một cái điều là Michigan bây giờ Cộng hòa đang thắng thế rồi. Thắng bao nhiêu? Đang đỏ lên một chút rồi. Dạ. 9.3 so với lại 48.9. Rồi, ok, vậy là coi như là hy vọng. Michigan là Cộng hòa đang lắng lên một chút. Dạ. Dạ, Virginia. Bây giờ nó gác lại rồi chị. Dạ. Tiếp tục nó bởi vì nó sẽ dao động bởi vì nó đếm phiếu đấy. Chứ không có chơi vào khi nào mà đến 90 mấy % thì lúc đấy mới là chắc chắn. Hoặc là nó bị tức là nó cách biệt đấy thì vẫn họ khao được ngay. Yeah. Georgia thì là nó đỏ rồi, đỏ rực rồi. North Carolina là đến 84% rồi. Yeah. Nó đếm được gần hết phiếu rồi đấy. 80 mấy % là số phiếu rất là cao rồi đó. Wisconsin là 54% rồi. Dạ. Pennsylvania là đến 57% rồi. Bây giờ ông Trump đang dẫn tương đối khác biệt 51-48 rồi. 57% Đấy, Pennsylvania bây giờ là nó thấy trên cái màn hình của STBN là thấy nó hồng lên rồi đó. Chứ lúc đầu là xanh à. Bây giờ hồng. Dạ, bây giờ là hồng lên rồi đó. Chứ lúc đầu là đang màu đang xanh lờ mờ. Đang tiếp tục đếm. sao 48 là 17. How can lost tại sao là lấy cái anh Osprey và bên bên cái đài Fox News này không biết là cái chỉ số bây giờ là 117 cho bà Cà và 211. Sẵn có anh Hai Lá trong diễn đàn thì chúng tôi cảm ơn anh vì gửi đồ ăn cho cái đêm mà chúng tôi thức canh thùng phiếu. Chúng tôi có bánh, có kẹo, có ăn, có trà. Cảm ơn anh Hai Lá rất là nhiều. Có anh chị em nào muốn gọi vào diễn đàn anh em cánh hữu thì cứ tự nhiên nha. Chúng tôi đang chờ số phone của quý vị 510 213 2190. Cái thằng đài Fox thì nó khao nhanh quá hả? Đúng rồi. Bây giờ là 211 cho Tổng thống Donald Trump rồi đó. Và 117 là cho bà Cà. Bây giờ đây thì không có nói được ai thắng cái gì cả bởi vì nó còn đang cánh mà. Nhưng mà cả cái House, cả cái Senate và cả cái Presidential là bên phía Cộng hòa đang dẫn đầu. Chứ còn họ thắng thì phải chờ đi sáng mai mà chưa có kết quả đâu. Có nhiều thùng phiếu bây giờ đây là bao nhiêu? Đang đếm mà. Bây giờ đây là 9 giờ rưỡi là bên California mới có 7 giờ rưỡi có chiều thôi là thật. Trên nguyên tắc là thùng phiếu người ta vẫn còn đi bầu. Bên California giờ này người ta vẫn còn đi bầu được.
Bởi vì 8 giờ tối người ta mới đóng cửa. Nói thằng có mẹ cả hai là bên California là mẹ được cái cử tri đoàn. Dạ đúng rồi, cử tri đoàn này bởi vì nó xanh lè mà, 50 mấy cử tri đoàn. Tổng thống Trump phải nhích lên nữa, chứ không mẹ nhảy vô cử tri đoàn là. Đang trong chim lái mà. Giờ phút này anh đang không hiểu có hết mà. 6 tiểu bang trong 7 tiểu bang chiến địa đang nghiêng về Cộng hòa. Vậy đó, anh vô trong YouTube 6 trên 7 hả? FBN cũng có mà. Để cái bãi là chưa có thao, chưa có kết quả thì Nevada. Đúng rồi, Nevada thì Nevada ông Trump đang dẫn cao lắm. Nevada thì ông Trump dẫn cao lắm. Sao? Không, Nevada từ đầu là ông cũng gắt cao lắm rồi, ông 60 mấy % Nevada đó. Thì nói hai tiểu bang Wisconsin với Pennsylvania là hai tiểu bang nó chính. Sao thì cái tiểu bang Virginia đó mà nó chuyển qua màu đỏ là mừng lắm, bởi vì cái tiểu bang nó tiểu bang rất là căng, không phải dễ dàng cái tiểu bang đó. Hồng cái đấy, hồng rồi đó, không hồng rồi đó. Chứ trước kia là nó nãy chị Phong Thu nó bên ông Cao Thắng. Chưa đã khao chưa đếm cao hết rồi. Đang đếm mà. Mới 48 là kia 51 rồi. Bây giờ đây đó là những con số là tạm thời. Đang đếm thôi. Tức là đang thắng ở mới cái số phiếu đến mới có vài chục % thôi. Mà lên tới 60, 70, 80, 90, 100% thì ai thắng nó khác biệt chứ, đâu có giống như nhau nữa đâu. Ví dụ như bây giờ đây một người nào đó người ta có 50. Số cử tri đoàn mà ông tăng thêm nữa thì còn bây giờ mới sát. Thì cứ tới khi nào đủ 270 thì thôi. Cứ cộng tới, bên Cali vô 50 mấy nữa là hai cái nó ấy nhau nguy hiểm. Cái đó là 112, 210 rồi. 210, 112 rồi. Sau đây có 198. Không, cái đấy nó đếm chậm hơn chị. Bởi vì mỗi một đài nó đi theo một hướng. 210, 112 là đang coi. Đang coi đài đây đó. Đài Fox News á. Mà không có coi đài đó, mà đang coi trên Google á, cái này một cái site mà nó chuyên làm để thống kê đó, cho nên là cái này nó chính xác hơn là anh hả? Ok. Ở đây thì ta đang theo dõi cái 538, cái poll với theo lại cái Real Clear Politics cũng là hai cái poll rất là quan trọng. Mà hiện tại giờ thì anh có coi bất kỳ cái đài nào, bởi vì cái số liệu nó không thể nó giấu được. Đúng rồi. Cộng hòa không có đài nào nó giấu. Ngoài ra có gì là mát ghét kìa. Rồi xanh xáo. Mấy cái bang thì miền Tây Washington, Washington, Idaho đó, Nevada, Georgia, California. Anh Đại đi tìm không thấy đâu, nhắn tin đó. Nhiều người hôm nay lạc á. Hôm nay nhiều quý vị đã bị chúng tôi đâu có thấy chị Quý Đặng rồi đâu, những anh chị em đâu có thấy vào, đâu có thấy ở đâu đâu. Có bà ca đi lấy. Bà còn đang xuống. Coi như bị lạc nhiều rồi đó, lại lạc rồi. Bởi vì ai cũng có cả hai cái kênh YouTube mà anh em cánh hữu với theo lại lên nó báo liền chứ ấy. Mà không có đèn đâu có báo nó lên nó báo đó. Nếu mà mình có subscribe rồi nó báo chứ, nó có kêu có tàn chứ, nó báo chứ. Tức là ai đã subscribe vào anh em cánh hữu ở bên YouTube hoặc là bên Rumble thì nó đều báo hết á. Mình online ở nơi nào thì nó báo nơi đó. Và Ngọc Phạm Trần Quang cũng kêu gọi quý vị hãy qua Rumble nghe, để mà ghi danh, bởi lẽ là bên Rumble vẫn là cái mảnh đất mà chúng ta an toàn nhất, chứ còn bên YouTube này cũng tí xỉu dần mẹo ạ. Thưa quý anh chị em, đây là lời kêu gọi của một anh em cánh hữu vừa nhắn gửi chúng tôi. Tất cả anh chị em chúng ta cố gắng đừng có đi ngủ, theo dõi sát sao, coi chừng cái sự cố cúp điện, cúp nước, cúp internet trục trặc như cái lần bầu cử 2020.
Và sau mấy tiếng đồng hồ ban khuya sáng thức dậy thì kết quả ngược 180 độ. Thì nhớ một số đó. Mà cánh tả chứ muốn làm về đêm này. Và đêm rạng sáng không ạ? Anh viết rất là rõ ràng, có buồn ngủ mấy cũng đừng có ngủ nhưng bà con, bởi vì sao ngủ một giấc là tụi nó ấm bà la như lần trước nữa đó. Đừng có chủ quan với cái lũ, đừng có ngủ, đừng có chủ quan với cái lũ tiểu nhân nha. Uống một ly cà phê thiệt đậm cho tỉnh táo để mà chiến đấu nguyên đêm cho chắc ăn. Có gì mà chịu không nổi thì ngày mai cứ co ăn xích nghỉ một ngày cho khỏe rồi đi làm tiếp. Điều đó có nghĩa là gì quý vị? Tất cả cho cuộc bầu cử tối nay, ngày mai dậy mà nếu như vậy không nổi thì co ăn xích ở nhà, nhưng mà tối nay phải thức, bởi vì chúng ta đã mê ngủ mà để nó bưng mất cái lẩu bò cách đây 4 năm, quý vị còn nhớ không? Như Mexico nè, Mexico đó, còn đây là North Dakota là bên Cộng hòa của ấy nè, cao. Ngủ nay không đêm đàn rồi lên hát anh em nghe chơi em, bởi vì wow, bữa nay như chúng tôi nói với quý vị đó, chúng tôi nhìn tới nhìn lui bà Jill Biden bữa nay mặc cái bộ đồ đỏ đẹp quá này chị. Đó rực như thế này đây. Bà chưa bao giờ mặc đồ đỏ, bữa nay mặc đồ đỏ đi bỏ phiếu. Ngọc Phạm nghĩ là ông Jill Biden mặc đồ đỏ đi bỏ phiếu. Biden và bà Jill coi như là cũng có hợp lực đó. Hello, xin lỗi ai đầu dây à? Xin lỗi chị ở thành phố Ontario của Canada có đúng không? Chị có thể giới thiệu. Dạ, đang tối nay cô xuất sáng ạ. Thưa quý chị là chị đang on air trên diễn đàn anh em cánh hữu đây, chị có thể giới thiệu cho biết chị tên gì và chị theo dõi anh em cánh hữu bao nhiêu lâu rồi? Ồ, tức là đã từng tham gia anh em cánh hữu rồi tự nhiên bị biến mất. Thực sự chúng tôi vẫn lên sóng hàng đêm nhưng mà đổi cái chương trình sinh hoạt ở qua một cái băng tầng khác, bởi vì YouTube người ta làm khó quá cho nên là anh em cánh hữu chuyển qua một cái nơi gọi là Rumble Foundation. Bởi vì chị cứ vào trong mỗi cái YouTube á, thì sẽ thấy lúc nào cũng có bỏ trong đó. Nếu mà chị vào ở trong cái chỗ mà cái Google đó, chị download cái Rumble về, sau đó follow theo cái tên gọi là Kim Phạm 0707, ghi danh rồi follow theo thì quý vị sẽ coi hàng đêm. Đó là tạm thời, nhưng mà ngay hôm nay đó là phát sóng ở trên YouTube. Thôi để có gì Kim Ngọc Phạm gửi cho anh. Bây giờ đây chúng tôi đã có số phone chị ở trong màn hình này rồi nè. Lát nữa mà chị offline xong chúng tôi test cái đường link qua đó cho chị thôi, dễ lắm, không cần phải đọc lại đâu. Chị tên gì và hôm nay chị có chia sẻ gì với anh em cánh hữu hay không? Rồi cảm ơn chị. Xin chào chị. Tên chị là gì đấy? Thưa quý anh chị em, vừa rồi có một vị cũng theo dõi chương trình anh em cánh hữu và cũng nằm trong cái hoàn cảnh giống như rất là nhiều người, đó là đang coi nửa chừng rồi thấy Ngọc Phạm Trần Quang biến mất. Và như chúng tôi thưa quý vị là chúng tôi không có biến đi đâu cả, chỉ đổi qua một cái hình thức phát sóng khác, vẫn làm chương trình từ suốt mấy năm nay. Đó là 8 giờ tối hàng đêm ở bên California, và bây giờ ở đây cũng vậy. Hiện tại chúng ta đang phát sóng quanh trở lại trên kênh YouTube RSBF Right Side Best Fighter, những chiến binh chiến đấu tốt nhất cho cánh hữu. Đó là cái kênh của diễn đàn anh em cánh hữu, hay còn gọi là kênh RSBF, đã có từ lâu. Chúng tôi lấy cái tên đó là bởi vì follow theo một cái kênh YouTube mà ban đầu họ rất là nhỏ, và bây giờ đây họ có tới cả triệu view. Đó chính là cái kênh RSBN, và cái kênh cũng đang phát sóng để mà chúng ta theo dõi cái chương trình bầu cử tối hôm nay. Và họ cũng rất là thoải mái để cho chúng ta chia sẻ những cái thông tin từ bên họ.
Thưa quý anh chị em, một lần nữa cho chúng tôi cảm ơn ISBN để cho chúng ta chia sẻ thông tin, và chúng tôi cũng gửi bài hát tiếng gọi MAGA đến quý vị rồi. Khi nào có cơ hội quý vị cho nó play lên trên ISBN để cho mọi người được nghe The Call of MAGA. Bạn Phùng Quốc Thọ có gì chia sẻ thêm không? Vẫn vậy, bây giờ 6 out of 7 key states vẫn nghiêng là phía Cộng hòa, và cái số death là càng ngày càng tăng lên, và điều này có thể nói là củng cố cái chiến thắng của Tổng thống Trump. Riêng mà cái tiểu bang Georgia and North Carolina thì hầu như là 100%, cái này có thể đếm được rồi. Bởi vì Georgia nó đã lên 90% cao rồi. Và cái thứ hai nữa là North Carolina nó đã là 85% cao, mà nó là 50.8% so với lại 48%. Wow, tức là coi như 50-48, tức là gap khoảng 2-3%, mà cao được bao nhiêu phiếu rồi? Nó cao được 85% rồi. Một con số rất là hầu như là kề cận đến chiến thắng rồi. Rồi, diễn đàn anh em cánh hữu xin chào đón Phùng Quốc Thuần. Thưa quý vị, đây là một người bạn của chúng tôi từ Houston đây. Mời em lên tiếng chào mọi người. Chào trăm tàu. Mừng quá. Thưa quý vị, thứ nhất là cho chúng tôi cảm ơn, mà quý vị có nhận thấy tiếng nói của hai người giống như nhau hay không? Họ chính là hai anh em đó quý vị, Phùng Quốc Thọ, Phùng Quốc Thuần, những người cùng của chúng tôi đồng hương, đồng khói, và người ta gọi là những người cùng mùi vị đó quý vị. Chúng tôi là dân Quảng Ngãi đây. Thưa quý anh chị em, chúng tôi cảm ơn hai anh em từ Houston đã gọi điện thoại để tham dự diễn đàn anh em cánh hữu tối hôm nay. Và chúng tôi cũng nhận được những cái tin rất là tích cực từ cả Phùng Quốc Thọ và Phùng Quốc Thuần về cái việc cái diện là 7 tiểu bang chiến địa. Bởi vì sao? Ở trong bầu cử lần nào cũng vậy, bên nào xanh bên nào đỏ nó đã rất là rõ. Cuộc bầu cử nào nó cũng quanh trở lại 7 cái tiểu bang chiến địa. Mà bây giờ đây đó, những cái gọi là cái điểm ở trong cái diện đó, đó chính là Pennsylvania. Nó quan trọng đến cái độ mà ông Musk phải bỏ tiền ra để quay lại đó suốt cả tuần lễ để mà tìm mọi cách kêu gọi người dân đi bỏ phiếu. Và bây giờ đây chúng tôi thấy cái việc ông Musk bỏ ra 10 mấy tỷ, mỗi đêm cho $1 tỷ cho người nào trúng, nó mang 1 lại triệu chứ. 1 triệu, sorry. Tự nhiên nói tỷ mà hoảng hồn. Thuần, anh mời em chia sẻ thêm chút xíu về những gì em cảm nhận tối hôm nay, mời em. Mừng thế nào? Em đang nói chuyện ở trên khắp toàn cầu đó, bởi vì trong diễn đàn hiện nay có một số anh chị em ở tại Việt Nam, bên Nhật, bên châu Âu và hầu hết ở Mỹ. Và ngay cạnh bên em là có một cái phone khác sống bên cạnh đất em không bao nhiêu xa, nhưng mà đang ngồi phone khác, đó là Phùng Quốc Thọ cũng đang nghe em nói chuyện đó. Mời em. Anh rất là cảm động khi thấy em mặc quần đỏ, quân mặc áo đỏ, đội nón MAGA đi bỏ phiếu Tổng Trump, và cũng cự cãi với nó để được vô bỏ phiếu, đúng không? Em kể anh mọi người nghe coi. Vậy là em còn may đó. Em có cái kênh YouTube anh em cánh hữu đó, em bấm vô đó thì em sẽ nghe tiếng nói của em đang sinh hoạt trên diễn đàn đó. Tối nay nó thả ra rồi, không có còn bị ở tù nữa và không cần phải sinh hoạt ở trên Rumble nữa. Chúng ta đang livestream ở trên cái kênh anh em cánh hữu của YouTube, tức là RSVF đó. Em vào đó em bấm
em sẽ thấy mọi người, thấy màn hình, thấy mọi người đang sinh hoạt ở trên đó. Và tại làm sao không dẫn bà già với những anh chị em đi qua California, mỗi người bỏ cho phiếu cho ông Trump rồi hãy đi về. Ở bên đó nó đâu có hỏi ai đi đâu. Con nghe con. Anh em Canh Hiếu. Chúc sức khỏe và chúc thắng lợi. Rồi. Xin chào anh Khải với lại tất cả mọi người. Cảm ơn em. Good night em. Rồi Phùng Phúc Thọ nói chuyện đi. Tính đến giờ phút này thì cái phiếu phổ thông là đang trên lệch rất là lớn. Một bên là 52.5% và một bên dân chủ là 46.2% so với cái của là 4. Thấy không, năm nay phổ thông mà coi như nghiêng về Cộng Hòa, thấy không? Một điều rất lạ luôn á. Hồi sớm thì cái Michigan nó vẫn còn hơi xanh, rồi bây giờ là nó qua hồng rồi, nó qua hơi giờ con số là tới 204 và 112 đây này. Google nó 210. Ở trong Google lên 210. Google hả? Michigan đến giờ phút này là cao là 26%, tuy nhiên là Trump đang dẫn 51 so với 47. Michigan mà tại sao là đếm chậm vậy? Đếm chậm vậy nè. Bởi vì nó thuộc bên tiểu bang miền Đông, mà đáng lý bây giờ đây là coi như là 11 giờ đêm bên đó rồi đó, Phùng Thọ. Giờ này thì Pennsylvania đã đếm tổng cộng là 66%. Nếu như mà Tổng thống Trump đã giành trước 50.7 so với 48.3. Arizona thì cao lên tới 50% rồi và đang là 47.9.7 so với lại 49.5 của Kamala. Ok. Wisconsin là 50.2 so với 48.4 của Kamala. Có đếm nó là 59% của đếm. Đây là Georgia là nghĩ như là thắng rồi 90%. Đây là tiểu nào? Iowa. IA là Iowa. Georgia. Rồi North Carolina thì đến 86% rồi, mà là cái số 51.9 thôi, 18 rất là tốt. Không còn nghi ngờ gì nữa, có cái thắng không phải là thắng mà là thắng lớn. Quý vị biết đó là thường á, hồi nãy mà chúng tôi nói là xanh thì ra xanh mà đỏ thì ra đỏ đó, bởi vì quý vị thấy trên căn bản á, cái mùa bầu cử nào á, những tiểu bang Cộng Hòa người ta gom lại cũng được khoảng 219 phiếu, 220 phiếu gì đó, đại cử tri từ 24 tiểu bang thuần túy Cộng Hòa trên toàn quốc. Mà trong đó những cái sự đóng góp lớn là Texas 40 phiếu, Florida 30 phiếu, Ohio 17 phiếu, gần như là họ ô quê Cộng Hòa. Thì có 220 phiếu từ những tiểu bang lớn như vậy, 40, 30, 17, còn lại những tiểu bang còn lại tổng cộng 24 tiểu bang mà. Nên chúng ta có 219. Vậy thì sao? 219 là cho nó 220 đi, rồi cần thêm 50 phiếu nữa. 50 phiếu đó nó đến từ đâu quý vị? 7 tiểu bang chiến địa. Vậy thì trong 7 tiểu bang chiến địa đó mà muốn kiếm được 50 phiếu thì phải lấy Pennsylvania là hết 19 phiếu rồi, Georgia là 16 phiếu và North Carolina 16 phiếu. Vậy thì bây giờ cho tôi hỏi Phùng Quốc Thọ này, trên căn bản Tổng thống Donald J. Trump có 220 phiếu, ông cần thêm 50 phiếu nữa. Bây giờ đây bạn có tin rằng bao nhiêu phần trăm về vấn đề cá nhân bạn tin rằng tính giờ phút này Tổng thống Donald J. Trump sẽ lấy được Pennsylvania? Cái số hiện tại là đến là 67%, mà ông đang có được cách biệt là 51 so với 48. 3%. Dạ 3%. Tiểu bang đó Không chắc nhưng mà vẫn đang Pennsylvania đó.
Còn ở tại Georgia thì sao? Georgia thì là nó là 16 cái phiếu đại cử tri rồi, khoảng thắng chắc rồi. Chắc phải không? Thắng chắc rồi. Tại là 90% cao rồi. 90%. Thắng 3 điểm cách biệt không? Ok, còn là tại North Carolina? North Carolina thì nói là 17. 16 nhưng mà là 51.9 so với 48 cũng là cách biệt 3 điểm luôn. Bao nhiêu phần trăm? Đã đến 86 rồi, cũng rất là coi như là hai cái đó là thấy là được 32 phiếu nữa. Ok, 219 cộng với 32 là bao nhiêu? Hiện tại cái con số mà mình đang thấy là 210 à. Không, tôi đang tính là Tổng thống Donald J. Trump đã có ở tiểu bang Cộng Hòa đó là 219 phiếu căn bản, cộng với theo lại 32 phiếu từ hai tiểu bang chiến địa, đó là North Carolina và Georgia. 32 cộng với 219, 9 với 2 11, nhớ 1314, 251. Như vậy cần thêm 19 phiếu nữa. Ok. Nếu mà Tổng thống Donald J. Trump thắng Pennsylvania đó là cộng lại 270 đó quý vị. Đó là cái con đường nó gọi là gì quý vị? The easy road, con đường dễ dàng nhất để Tổng thống Donald J. Trump có thể trở thành Tổng thống thứ 47 của Hiệp Trung Quốc Hoa Kỳ. Bởi vì chúng tôi ở đâu mà chúng tôi nói có đóng bóng 219 phiếu quý vị, đó là 24 tiểu bang Cộng hòa cùng túy. Khi mà chúng tôi nói như vậy có nghĩa là Texas có 40, Florida có 30, Ohio có 17, cộng lại cái đó cộng với theo lại 21 tiểu bang còn lại thì ông có 219 phiếu. Vậy thì từ ba tiểu bang chiến địa mà Phùng Quốc Thọ vừa mới nói đó là Georgia 16, North Carolina 16. How about Ohio bao nhiêu? Rồi, bây giờ nếu mà Ohio mà đương nhiên đã thắng thì quý vị thấy đó, 16 cộng với 17 là bao nhiêu? 16 là 32, 32 với 17 nữa là 49. Chỉ cần 50 vé, chỉ cần 50 phiếu cộng với 51 phiếu chứ, cộng với 219. Rồi, thưa quý anh chị em, cho đến bây giờ phút này đó, thì cho chúng tôi nói với quý vị, mặc dù bây giờ đây chỉ mới có 10 giờ 3 phút thôi, nhưng chúng tôi 210 rồi. Nhưng chúng tôi rất tự tin ở cái chỗ là cứ bỏ Pennsylvania qua một bên đi. Phùng Quốc Thọ nói rằng 67% cao đúng không? Đúng rồi. Ok, 67% cao, một con số đang dẫn là 51-48, tức là gap 3 điểm và tiểu bang đó có 19, để nó qua bên đừng có tính. Lấy 219 phiếu của Tổng thống Donald Trump ở 24 tiểu bang Cộng hòa cộng với 16 của Georgia, 16 của North Carolina và 17 của Ohio là Tổng thống Donald J. Trump có được một điều rất là lạ, số thế của bên dân chủ là bây giờ là tự động lên 179, trong đó có hai tiểu bang là Washington and California là nó tôi thành để cộng số điểm. Tuy nhiên không có cái vốn, không có kết quả của số vốn gì trơn. Nhưng mà không thấy bao nhiêu không? Cái đó 5%, 7%, zero, đã điểm zero. Bây giờ mình giải thích cho Ngọc Phạm cho Phùng Quốc Thọ nghe này. Bây giờ đây đó là 10 giờ 4 phút. Có nghĩa là 8 giờ 4 phút giờ California, 8 giờ 4 phút ở tại Washington, Seattle. Hai tiểu bang đó là hai tiểu bang vừa mới đóng thùng phiếu cách đây 4 phút đồng hồ. Có kết quả liền đấy. Và họ vừa đóng thùng phiếu xong, qua 8 giờ là người ta tuyên bố kết quả liền thôi. Ở đó thắng, chứ người ta không có cần cao nó bao nhiêu. Nó mặc định luôn rồi đó. Nó mặc định rồi. Không cần 50 không đếm đâu. Không phải bây giờ đâu, năm nào cũng vậy hết á. Không đếm. Dĩ nhiên thì sau này nó có con số, nhưng mà ngay bây giờ đây đó, để mà nó lấn áp cũng giống như động viên cử tri dân chủ, thì sau 8 giờ tối giờ California, có nghĩa là sau 10 giờ tối giờ Dallas, Texas, thì người ta tự động cộng 50 mấy phiếu của California và bao nhiêu phiếu Oregon vào bà cà luôn để tăng con số lên. Ok, không có đếm tăng đâu. lên tới đó rồi đứng hoài cho đến khi khóc một dòng xong. Bởi vì ông Trump ông sẽ mò ông lượm những cái tiểu bang ở miền Trung Tây Hoa Kỳ. Chúng tôi nói với quý vị nó như thế này nè,
để cho chắc ăn. Nếu mình tính bên phía Cộng hòa không thì không có đủ. Ok, bây giờ cứ bỏ Pennsylvania qua đi. Tổng thống Donald J. Trump đã có 219 phiếu, chúng tôi gọi là phiếu căn bản của đảng Cộng hòa. Tại sao căn bản? Bởi vì sao? Họ bỏ cho Cộng hòa thuần túy, trừ trường hợp năm nay Dân Chủ đánh úp Texas, năm nay Dân Chủ đánh úp Florida thì mới nói. Còn nếu không, Tổng thống Donald J. Trump có 219 phiếu đại cử tri, cũng giống như bên phía Dân Chủ, người ta có căn bản một số phiếu nào đó của những tiểu bang Dân Chủ. Cho nên bây giờ đây đó, để đạt được con số 270 mà chúng tôi vừa tính với quý vị đó, 219 cộng với 16 cộng với 16 cộng 17, có nghĩa là Tổng thống Donald J. Trump có tới 269 phiếu rồi đó quý vị. Ok, chỉ còn thiếu một vài phiếu nữa thôi. Đừng có lo về những gì người ta vừa lấy California mấy chục phiếu, Washington, Seattle mấy chục phiếu, người ta cộng vào cho bà cà để con số nó tăng lên. Nhưng mà thật sự đó, quý vị thấy đó, quý vị vào ở trong Google đó là cái poll người ta, cái phòng phiếu người ta vừa mới đóng, phiếu chưa có đếm nhưng người ta đã khao ai thắng rồi. Ok, quý vị thấy chưa? Vậy thì về mặt toán học á, là Cộng hòa có tới 20% cửa chiến thắng và bên Dân Chủ chỉ có 10 mà thôi. Bởi vì ở bên phía Dân Chủ đó, là California người ta có 54 phiếu, 54 phiếu cử tri đoàn, New York có 28 và Illinois có 19. Chúng tôi lấy những con số căn bản là bởi vì California, New York cộng với Illinois là 3 tiểu bang căn bản của Dân Chủ, cũng giống như 3 tiểu bang Dân Chủ, 3 tiểu bang Cộng hòa của bên phía Cộng hòa, đó chính là Texas, Florida và tiểu bang người ta gọi là tiểu bang gì quý vị? 3 tiểu bang Cộng hòa đó là Texas, Florida và Ohio. Ok, 40, 30, 17 đó là những tiểu bang căn bản của Cộng hòa. Căn bản cộng với những tiểu bang khác mới có con số 220 mấy đó, 219 đó. Còn bên này đó là phía bên Dân Chủ đó là người ta cũng có những tiểu bang căn bản như California 54, New York 28 và Illinois 19. Vậy thì để đạt được con số 270 thì phía bên Tổng thống Donald J. Trump là chỉ cần được 51 phiếu ở trong cái số 93 phiếu của 7 tiểu bang. 7 tiểu bang chiến địa cộng lại 93 phiếu thì Tổng Trump cần 51 phiếu, bởi vì ông chỉ có 29 thôi. Trong khi đó phía bên Dân Chủ thì người ta cần con số nó gọi là 51 phiếu đại cử tri. Bởi vì sao? 19 với 16 với 16, 3 tiểu bang đó cộng lại. Vậy thì cái con đường mà ngắn nhất mà để giành chiến thắng là Pennsylvania, Georgia và North Carolina. Nếu như Dân Chủ có được 3 cái phiếu đó, người ta cộng với những cái phiếu căn bản thì người ta sẽ đủ 270 phiếu. Nhưng tiếc một cái đó là những tiểu bang mà họ đang cần đó lại đang nghiêng về phía của đảng Cộng hòa. Okay. Vậy thì người ta tính toán ra để cho thấy rằng là cuộc bầu cử năm nay đó, phía bên Tổng thống Donald J. Trump tính tới tính lui thì có tới 20%, 20 cái cửa thắng, và phía bên Dân Chủ chỉ có 10 cửa mà thôi. Đó là những gì mà chúng tôi có thể figure out ra về những cái phần căn bản của mỗi năm bầu cử, để quý vị thấy được rằng tại làm sao mà chúng tôi nói rằng xanh thì xanh, đỏ thì đỏ, còn thắng hay không nằm ở tiểu bang chiến địa. Và cũng là cái điều lý giải là tại làm sao ở trong hàng trăm cái rally thỉnh thoảng lắm Tổng Trump mới đi qua Cali hoặc là đi ra ngoài bãi tiểu bang chiến địa. Còn lại quý vị thấy đó, ngay cả những cái ngày cuối cùng đây cũng đều tập trung ở tại tiểu bang chiến địa hết mà thôi. Đấy. Bố ăn trái cây đi. Đúng rồi, chủ yếu là từ tiểu bang chiến địa thôi, 7 tiểu bang chiến địa là kết quả thắng là bao nhiêu thắng hết thôi. New Hampshire đã khao được 62,1% ha. Bãi tiểu bang chiến địa có 93 phiếu đại cử tri, Tổng Trump cần 51 để đạt được 270. Trong khi đó trong bãi tiểu bang chiến địa bên phía Dân Chủ
người ta cần 44 phiếu. Trong 93 phiếu đại cử tri, người ta chỉ cần có 44 thôi. Tổng Trump cần tới 51 lận. Ok. Vậy thì để lấy được 44 phiếu trong bãi tiểu bang chiến địa đó, nhưng mà tại bãi tiểu bang chiến địa đó, tất cả 6 trên bãi tiểu bang đó đang nghiêng về Tổng thống Donald Trump, cho nên là bà Cà sẽ không có một phiếu nào, bởi vì cái này là winner take all mà quý vị. Để thắng một tiểu bang là lấy cả cái 15, 16 gì đó nó cộng vào mình. Cho nên là từ những cái ngày vài tháng gần đây, bà Cà đi theo Tổng Trump muốn đuối hơi, không có qua mặt được một cái tiểu bang nào cả trong bãi tiểu bang chiến địa, là một cái tín hiệu rất là tốt để cho thấy được rằng trong bãi tiểu bang chiến địa, Tổng Trump chỉ cần thắng 3 hoặc là 4 tiểu bang là đủ để có con số 270 rồi. Và ông giữ cái thế chủ động miết cho tới bây giờ đây. Và giống như Phùng Quốc Thọ nói rằng cho đến bây giờ đây đó, chỉ có một tiểu bang đó là Nevada, bởi vì nó ở bên bờ Tây, nó chưa có đếm được phiếu. Bởi vì nó vừa mới đóng cửa cách đây chỉ có mấy phút đồng hồ thôi. Quý vị có thấy không? Nevada cũng đóng cửa cách đây mấy phút mà chưa có phiếu. Trong đó California cũng vừa đóng cửa xong là họ tuyên bố thuộc bà Cà rồi. Có kết quả ngay thôi. 54 phiếu của California và bao nhiêu phiếu của tiểu bang Washington nằm ở trên đó. Nó cho vào để quý vị thấy cộng đó. Thưa quý vị, trên màn hình hiện tại quý vị thấy đó, cái màu nó đang lan dần qua phía bờ Tây. Thì hồi nãy giờ chúng tôi figure out ra, chúng tôi làm một cái biểu đồ tính toán cho quý vị thấy là bãi tiểu bang chiến địa cộng lại có 93 phiếu đại cử tri, gồm có 7 tiểu bang 15, 16, 17, 19 gì đó, cộng lại là như vậy đi. Thì Tổng Trump cần 51 trong số 93 đó, và phía bên bà Cà cần 44. Lý do là phiếu bà Cà cần 44 là bởi vì bà có 226 phiếu cử tri từ các tiểu bang xanh, nhưng Tổng thống Trump chỉ có 219 phiếu cử tri từ các tiểu bang đỏ. Okay. Xin chào một anh em nào đó tại Canada gọi, xin mời anh. Xin lỗi, ai đầu dây đây? Em nãy đó. Em đấy em đi. Ok, Hara Trần ở tại Canada, ở tại cái Ontario đúng không? Toronto. Cảm ơn chị. Cao nhà còn trúng nhiều quá chứ nên mình xem. Em cũng đang coi cái YouTube của anh chị. Cho anh hỏi Hara là không phải người Mỹ mà tại sao lại quan tâm đến cuộc bầu cử này dữ vậy? Bên em cũng bị ảnh hưởng đó, anh chị. Canada cũng bị ảnh hưởng nên với lại em không muốn em là đạo Thiên Chúa, em không muốn vụ phá thai. Rồi. Ok. Anh hỏi cho vui chơi vậy thôi chứ hồi nãy. Em có gia đình ở bên Canada rồi ở bên Minnesota, em cũng kêu ra một lấy miếng đây nha. Tổng thống cho. Ok. Ở trong diễn đàn anh em cánh hữu á, có một người anh cũng cùng chơi Facebook chung với cái đám này. Anh tên là anh Quang Đặng, rất là yêu Tổng thống Donald Trump. Mỗi lần em từ năm 2016 mà các chủ rồi mình đang 4 năm trước em ngủ không được luôn. Dạ. Em mới biết cái Facebook của anh chị, em vô xong rồi một thời gian em phải vô cái cả Việt Nam á, rồi mấy tháng rồi em cũng thấy trên Facebook nữa mà em không biết cách nào để Rồi, cảm ơn em. Bây giờ đây đó là mình đã nối lại cái liên lạc được rồi đó. Em là Hara hay là Harry? Hana, ok. H-A-N-E hay là H-A-N-N-E?
Ok, ở chính giữa có hai chữ N. Rồi cảm ơn Hannah nhiều ngang, bởi vì Hannah Trần thì đây anh cũng là anh Trần Quang đây. Nôm na nó như thế này nè, cho anh nói mấy cái điểm này căn bản đó là mình có duyên với nhau cho nên mới biết nhau. Thứ hai nữa đó là phải có tình yêu bên cánh hữu, tình yêu Tổng thống Trump, và chúng ta sinh hoạt với nhau theo cái kiểu mà tự nguyện. Cho nên là cảm ơn em đã gọi vô tối hôm nay. Chúng tôi cũng có mở đường live nhưng mà cũng rất là ít người gọi, trừ một vài người bạn cũng giữ cái on air nãy giờ. Và chúng tôi cũng cố gắng thức cả đêm nay để theo dõi cái chương trình bầu cử tối hôm nay. Bây giờ đây đó thì em đã có chị Ngọc Phạm đã gửi cho em. Không, chưa, chị Ngọc Phạm mới có lưu cái tên em. Ok. Hannah Trần, lát nữa đây ghi ở trong phone, có số phone á, lát nữa đây anh chị sẽ gửi cái đường link của Rumble. Rồi sau đó em sẽ sign up vào để làm chi. Bây giờ đây đó, mai mà bữa nay đó YouTube nó thả ra cho nên mình mới sinh hoạt ở trên anh em cánh hữu thì mới gặp lại được Hannah. Chứ còn nếu không ở bên Rumble thì em không biết. Thì bây giờ đây mình cứ mở hai cái kênh đi. Anh em cánh hữu ở bên YouTube và Kim Phạm 0707 bên Rumble. Gửi cho Hannah đi. Ok. Cảm ơn em rất là nhiều. Còn gì nữa không? Rồi, cảm ơn em, giữ liên lạc nha, giữ sức khỏe, bye bye. Thưa quý vị, vừa rồi đó là Hannah Trần từ bên Ontario đó quý vị, không có sống ở Mỹ nhưng mà cũng rất là quan tâm đến những gì đã và đang xảy ra ở quốc gia này. Và em nói cũng đúng thôi, nước Mỹ mà có bị nhức đầu thì Canada cũng sổ mũi vậy thôi. Đúng quý vị. Có gì mới không Phùng Quốc Thọ? Trắng nhựa lên xanh này đó. Tôi nói vậy rồi. Hả? Nevada cũng chưa có số liệu. Tôi Cali nó đâu có bỏ là bao nhiêu % đâu. Không thấy luôn. Không có bỏ bao nhiêu Có một điều lạ là Minnesota là một cái tiểu bang dân chủ luôn, và đến giờ phút này nó cao 14%, ông Trump đang giảm 60% so với 37. Nó cao được bao nhiêu? Minnesota Cao 14% thôi, nhưng mà không phải mà hơn 14%, nhưng mà ông đang giảm 60, 30, 60, 40. Nhưng mà mới có 14% mà nó câu một cái quận Cộng hòa nào đó thôi. Câu 94% mới nói chứ câu 14% ăn nhậu gì đâu Phùng Quốc Thọ. Ok, bởi vì ông biết sao không? Bởi vì Minnesota đó lý ra là giờ này nó có kết quả rồi đó, nhưng mà nó cũng ở miền Trung Tây Hoa Kỳ đó. Nhưng mà bây giờ đây mà ông Trump đang dẫn gấp đôi bà cà đó, là có thể là nó cao một vài cái quận này thôi, chứ còn Minnesota cũng là một cái tiểu bang. Tổng Trump bỏ công rất là nhiều đó, nhưng mà thắng ở đó rất là khó vì Hồi giáo rất là đông. Và quý vị nên nhớ là Minnesota nó bầu cho tay Tim Walz, đó là Tim băng vệ sinh đó, thắng cử thứ 2-3 nhiệm kỳ thống đốc đó. Tiểu bang nó khó ăn lắm chứ không phải dễ đâu. Trong 7 tiểu bang chiến địa đó chúng tôi lo ngại nhất đó là Pennsylvania, và bây giờ đây nhờ có hoạt động của ông Musk, kết quả đã thấy rõ ràng. Những tiểu bang còn lại đó chính là tiểu bang Minnesota và Michigan. Chúng ta chờ đợi để hai cái đó. Bây giờ sẵn đây cho chúng tôi hỏi ông như thế này nè. Cái con đường mà dễ nhất, mà có nhiều hy vọng nhất để cho bà cà giành chiến thắng, đó là thắng tại Pennsylvania 19, Georgia 16 và Bắc Carolina 16. Có 3 cái đó cộng lại thì bà đủ 270 phiếu, bởi vì trên căn bản những tiểu bang màu xanh bà đã có được 226 phiếu rồi. Vậy thì chỉ cần 19, 16 và 16. Vậy thì ông coi sử dụng tôi thử 3 tiểu bang đó, tính đến giờ này Pennsylvania, Georgia và North Carolina, bà cà có cơ hội nào không? Georgia là đã đến 90% rồi, đang cái tỷ số hiện tại là đang 54 coi 48 đến 90%. Ok, Georgia đó. North Carolina đã có kết quả luôn rồi. North Carolina đỏ, North Carolina. Và
có kết quả là 230 rồi. Rồi ok. Ok. Cái North Carolina thì chắc chắn là Pennsylvania thì sao cho đến bây giờ đây Phùng Quốc Thọ? hồng lắm rồi. Đến 76% là nó là 51 so với lại 47,9. Là so với bà Cà. Dạ. Thưa các anh chị em, vừa rồi đó là 3 cái con số mà chúng tôi không tính bên Cộng Hòa mà quay qua tính bên Dân Chủ. Con đường ngắn nhất để đưa bà Cà tiếp tục làm tổng thống, không phải tiếp tục làm tổng thống, quanh trở lại từ phó tổng thống trở thành tổng thống, đó là con đường giành chiến thắng ở tại Pennsylvania có 19 cử tri đoàn, Georgia có 16 và North Carolina có 16. Nhưng theo tường trình của Phùng Quốc Thọ đó thì Georgia coi như out, 51-48, 90% count. North Carolina là 98% count, 48-47 gì đó, nó năm nay là như vậy. 16 tiểu bang ở tại Georgia và 16 tiểu bang ở North Carolina đều lọt ra khỏi tầm tay của bà Kamala Harris. Vậy bây giờ đây bà chỉ còn hy vọng ở Pennsylvania mà thôi. Tuy nhiên, tính đến giờ phút này 19 tiểu bang ở Pennsylvania vẫn đang nằm về phía Tổng thống Trump bởi vì con số 51-47. Trong khi đó, cái percentage đã tính được 76% rồi, đúng không Thọ? 76% mà 51-47 có nghĩa là cả 3 cái tiểu bang quan trọng để cho bà Kamala Harris có đủ con số 270 phiếu cử tri đoàn coi như đã hoàn toàn nằm ở ngoài tầm tay. Điều đó là một điều rất là có lợi khi mà chúng tôi phân tích về cái con đường quanh trở lại cờ bạch ốc của Tổng thống Trump và con đường nắm lấy cái chức vụ tổng thống của bà Cà. Thì quý vị thấy cho đến bây giờ đây đó, chúng ta có rất là nhiều niềm tin chiến thắng. Xin cảm ơn các anh chị em rất nhiều. Chuẩn bị sân banh đây quý vị. Số liệu của tiểu bang Arizona là 1 tiếng đồng hồ rồi, tầm 50%, 49.7 so với là 49.5 của bà Kamala. Gần đang dẫn nhưng mà cái số liệu này nó đứng sự luôn 50% từ hồi giờ tiếng đồng hồ. Thưa các anh chị em, chúng tôi đã tham dự bao nhiêu lần bầu cử rồi. Tổng Trump rất là nhanh chóng đạt đến con số trên 200, rất là nhanh chóng, bởi vì khi cộng các cái tiểu bang ở miền Trung Tây Hoa Kỳ nó đến rất là sớm. Trong khi đó phía bên Dân Chủ năm nào cũng vậy, họ ọt ạt miết cho đến khi họ cộng của California và Washington, Seattle, những tiểu bang ở miền Đông, bên miền Tây Hoa Kỳ đó, thì con số giọt lên 170, 180. Và hiện tại bây giờ đây quý vị thấy đó, Tổng Trump đang ở con số rất là trên 200 và bà Cà dưới 200, con số khác biệt như vậy đó. Nhưng quý vị cứ tin đi, từ giờ trở đi đó, Tổng Trump sẽ tăng lên rất là nhanh để đạt con số 270. Và phía bên bà Cà đó, con số 170 mấy đó nó vẫn cứ đứng như vậy, bởi vì hết cửa rồi quý vị, hết đường rồi. Bây giờ đây thì thay đổi không khí chút xíu đi, mời quý vị nghe bài hát tiếng gọi MAGA nha quý vị. Mời quý vị nghe sau đây. Mặt xuôi trên non đã về sông An Bình, về đây chung sức dựng xây đất nước này, vượt những gian nan ta đền ơn nước Mỹ, niềm tin trong mắt và chân lý trong tim. Xiềng xích trên thân cho ta sức mạnh, vỏ xe tâm tư nung thèm can trường. Mặc những dối gian những ai phũ phàng, mặc cơn giông tố vẫn cười. MAGA, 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 kề sát vai nhau trung thành với lý tưởng. Dù ai ganh ghét, dù ai có căm hận, thề giữ công bằng, luôn bảo vệ hiến pháp. Tự do nhân ai, tình thương hãy vươn lên, rồi cũng qua đi cơn đau ê chề. Cùng nắm tay nhau thênh thang đi về.
hãy trở lại, từ nay mãi mãi có nhau. Maga, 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 Maga. Thưa quý vị, vừa rồi là The Call of Maga của nhạc sĩ Vĩnh Điện. Thưa quý vị, anh cũng đã bay từ ở bên miền Đông Bắc Hoa Kỳ đến tại cái tiểu bang Texas này để thăm chúng tôi. Chúng tôi xin cảm ơn anh rất là nhiều. Bà xã Phùng Quốc Thọ có đang theo dõi bầu cử không? Có chứ, yêu Trâm mà. Yêu Trâm mà. Hương phát biểu chút xíu đi, nói chuyện xíu đi. Rồi, coi như những người yêu Trâm mà. Thôi bây giờ Hương chia sẻ một chút đi, xem cảm nhận thế nào về cái cuộc bầu cử Mỹ này. Không biết, coi như chồng biết rành quá mà coi như để cho chồng nói phải không? Chỉ để cho chồng nói thôi, rồi thế cũng được. Vậy là hôm nay là nhớ nha, chuẩn bị là coi như là khao mừng chiến thắng là bọn tôi lại đến Houston á. Nha, đến Houston quậy tơi bời khói lửa luôn. Chuẩn bị nhà cho chúng tôi ở, rồi hai đứa là chúng tôi để hôm nào Quốc Vũ ha. Dạ. Hôm nào mình đến bữa nay hết đẹp trai hơn trước nha. Đẹp trai chứ, đẹp trai hồi giờ mà. Hồi chưa, bây giờ hơn. Nhưng mà chắc chắn là chị ơi, chắc chắn là sẽ thắng rồi. Không, ông là thắng lớn luôn á, chứ còn thắng mà gọi là thắng thì là không có nói gì là thắng chắc chắn rồi, nhưng mà thắng lớn luôn á. Cho nên đang chờ đợi tối nay là phải canh thùng phiếu, phải khi nào mà coi như chốt lại hết rồi bắt đầu chúng ta mới đi ngủ. Gia đình anh em Cánh Hữu hôm nay là cứ phải thức thâu đêm. Kết quả bây giờ vẫn đang khao. Tổng thống Donald Trump là 214 và bà Cà 179. Khao lâu dữ rồi đó. Bắt đầu những con số. Vậy là bên anh đi nhanh hơn, còn đây là đang xem ở trong SBN. 230. 230 phải không? Đó. 230. Dạ 230 trên Google đó. Dạ. 40 phiếu. Dạ. Thì cũng chờ đợi. Đây là lịch sử lại lặp lại đây. Michigan là đang đỏ 52,3 so với lại 46. Dạ. 33% đấy. Ở đâu? Michigan bây giờ thấy trên cái biểu đồ thấy màu hồng rồi đó, hồng hết rồi đó. Wisconsin này, Michigan này, rồi Pennsylvania này. Bắt đầu màu hồng đang dần đỏ. Còn lại một tiểu bang nào trắng bóc ở trên màn hình đó vậy? Nevada chưa. Nevada chưa thấy nói năng câu nào. Chị có nhìn thấy đỏ nhiều hay không? Thấy đỏ nhiều nhưng mà vậy thì những thằng nào hồng đó nó sẽ thành đỏ, mà tiểu bang vùng Colorado với New Mexico nó vẫn xanh là ông nội ơi, thấy không? Virginia này, Virginia 89,4% là đã khao rồi đó. Bà Harris thắng chứ. Dạ không, Virginia là 89, tức là số phiếu cao. Kìa, nhưng mà bà đã có cái số cao hơn, nhưng mà con chưa. Virginia chưa. Thọ, ta thấy ở trên SBN nó chiếu đến giờ phút này 89.4% thắng ở tại cao ở tại Virginia. Bà Cà 50, tổng Trump 48. Có đúng vậy không? Coi tới bên kia nó nói sao? Virginia 77% report mà 50.3 so với 48.1. 50.3 của ai? 50.3 của Kamala. Như vậy là bà thắng Virginia chứ đâu phải ông Trump thắng đâu. Bà thắng. Hồi nãy thì ông Trump thắng, nhưng bây giờ thì bà thắng rồi. Không, Virginia bà vẫn lắng hơn từ hồi giờ. Virginia nguyên của nó là xanh đấy chứ.
Mày chuyển qua bên cái phần Senate, mày coi thử Hùng Cao với Thiên Ken sao, giùm tao coi được không? Hùng Cao thì Senator. Senator vẫn chưa có bốc xong màu đỏ. Nhiều tiểu bang đang còn trắng xóa chưa có khao. Nó còn 3-4 tiểu bang. Senate chưa còn một số. 52.7 so với 47.3. Vậy là ông Tim Ken là cao hơn ông Hùng Cao hả? 5247, 52 bên kia 47 rồi đó, cũng 5%. Cũng 5%. Mà số khao nhiều rồi, 80 mấy phần trăm rồi. 5% là cũng giống như vậy. Sao dân vẫn bỏ ông nó hoài vậy? Và cánh tả thì nó nhiều tiền lắm mà đủ thứ bánh khóa đó. Nhiều tiền phiếu rồi nó cũng tới nặng tám nhiều, còn cao của mình hơn kiếm đó. New Jersey coi như bà cả đang gác này, mà khao được 67,1% rồi. Nevada sao mà cứ không hết, chưa thấy có một con số nào hết này. Nebraska. Khó lắm à. Không thì nó còn Nebraska, Montana. Thưa quý anh chị em, bây giờ đây chúng tôi thấy là Tổng thống Donald J. Trump có 215. Rồi 230 trong kia đấy chứ. Real Politics đây, tức là còn chừng khoảng 50 phiếu nữa. Ở bên Senate thì bên Republican vẫn gác 10 ghế. Ở bên House, Republican gác 40 ghế. Wow, lần này ha, lưỡng viện này ngon ha. Bây giờ đây là 6 phút, cách đây 6 phút ở trên cái trang Real Clear Politics cho chúng tôi chia sẻ với quý vị những con số như sau. Harris War 174, Trump Ven 215, tức là đại ca còn 55 phiếu nữa là đủ 270. US Senate, tức là thượng nghị sĩ đó quý vị, Democrat 40, tức là bị mất đi 2 đó, hồi trước họ có 42 bây giờ còn có 40. Republican là 49. Trong khi đó ở dưới House thì Democrat có 103 và Republican có 151. Vậy thì ở lưỡng viện Quốc hội, Cộng hòa đang thắng thế cả thượng viện và hạ viện. Thượng viện thì gác 9 ghế, hạ viện thì gác 151 trừ 103 là 47 ghế. Và còn điểm số thì Tổng thống Donald J. Trump đang gác liên danh của Kamala Harris là 215 trên 174. Đó là những gì mà chúng tôi chia sẻ với quý vị. Nhưng hồi hộp nhất vẫn là số tại 7 tiểu bang dao động gọi là swing state đó, hay còn gọi là chiến địa, hay là gọi là then chốt, quý vị gọi nhiều gì cũng được. Đó là Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania và Wisconsin. Nhưng mà trong số đó, như chúng tôi nói với quý vị, 7 tiểu bang là cái diện, còn cái điểm chính vẫn là Pennsylvania. Đến giờ phút này bạn tôi thông báo cho biết là 76% cao, con số đang là 51 trên 47, nghiêng về Tổng thống Donald J. Trump. Hy vọng 19 phiếu của tiểu bang Pennsylvania cuối cùng vẫn thuộc về Tổng thống Donald J. Trump. Bởi vì ứng cử viên nào mà giành chiến thắng tại đây thì cơ hội chiến thắng rất là dễ dàng. Thưa quý anh chị em, còn khoảng 1 tiếng rưỡi đồng hồ nữa là đến nửa đêm rồi. Không biết âm binh có trỗi dậy, có đi bầu như hồi năm 2020 hay không. Chúng ta vẫn cố gắng thức để mà canh phòng phiếu nha quý vị, canh cái hòm phiếu đó, chứ nếu không thì đặc biệt thì cái cuộc tranh cử ở tại Thượng viện Liên bang của tiểu bang Virginia giữa hai ứng cử viên Tim Ken dân chủ và cựu đại tá Hùng Cao Cộng hòa thì ở cái khoảng 15-16% đầu đó thì chúng tôi rất là hoan hỷ, bởi vì thấy tổng thống ông đại tá Hùng Cao gác ông kia tới 15% lận.
Nhưng mà càng đi sâu vào về đêm á, thì con số nó ngược lại. Bây giờ đây thì nó quanh trở lại cái chỉ số bình thường trước kia. Bây giờ đây trên màn hình quý vị thấy người ta đã khao Project Winner tổng thống Donald J. Trump của tiểu bang North Carolina rồi đó quý vị. Chúng tôi cảm ơn đài ISBN vừa mới update một thông tin. Vậy thì quý vị sẽ có thêm con số 214 cộng với theo lại 16. Tổng thống Donald J. Trump sẽ có 230 phiếu cho đến bây giờ đây. Win. Và quý vị cũng biết đó là Đại tá Hùng Cao là một người rất là cố gắng và đã được Tổng Trump endorse. Chính ông cũng đến thăm cái khu vực thương xá Eden để hỗ trợ cho cuộc vận động tranh cử của Đại tá Hùng Cao vừa qua. Vì chúng ta hy vọng từ giờ cho đến cuối chương trình thì cái số điểm của Hùng Cao sẽ tăng lên. Bây giờ là 230 so với 192 rồi. 230, 192. Bà Cà bà lấy tiểu bang nào mà có 192 vậy? Thì mấy cái tiểu bang. Ok. Đúng rồi, mấy cái tiểu bang đó là luôn luôn xanh lè. Xã hội bên nó vậy mà sao nó vẫn là bên mà đó hả? Bởi vì nó cũng nhiều con đường lắm, nhiều khi chưa kiểm soát hết được cái vấn đề cái phiếu nó là nó có hợp pháp hợp lệ không á. Bây giờ trước hết là có nhiều vấn đề lắm. Thưa các chị em, trong cái cuộc bầu cử năm nay đó, chúng tôi thấy có rất là nhiều cái chỉ số rất là khả quan ở bên lưỡng viện Quốc hội, là một điều rất là mừng. Bởi vì chúng ta rất lo sợ nếu mà Tổng Trump thắng mà lưỡng viện Quốc hội thua đó thì ông sẽ thành Tổng thống bị què. Bây giờ đây thì Tổng Trump đang gác chứ chúng tôi không nói thắng. Nhưng mà ở bên lưỡng viện Quốc hội thì rõ ràng là cả Thượng viện và Hạ viện ở bên Cộng Hòa đang dẫn rất là cao. Chúng tôi nói hồi nãy đó, gần 10 phiếu trên Thượng viện và gần vài chục phiếu ở dưới Hạ viện. 115, 165 là bao nhiêu? 40 phiếu, 4-50 phiếu vậy đó. Thưa quý vị, là ở tại Hạ viện đó, trước cuộc bầu cử thì chúng ta gác có 5 phiếu mà thôi, 5 ghế mà thôi. Bây giờ đây con số tăng nhiều lên như thế này đây, chứng tỏ là bên cái cuộc vận động tranh cử ở tại các tiểu bang, các địa phương đang rất thành công, với con số gia tăng rất là đáng khâm phục. House chúng tôi đang coi ở trong đài Fox thưa quý vị, chuyển qua đài Fox chứ không có coi bên Real Clear Politics và bên Five 38 nữa. Bây giờ đây đó, ở tại Hạ viện, Dân Chủ có 115 và Cộng Hòa có 165. Riêng cái phần Thượng viện thì bên đài Fox News người ta update là 42-50, có nghĩa là bên kia thì 9 ghế, bên này là 8 ghế, ở kia 42-50. Mấy cái thông tin đó bị ấy quá, bị lag quá, bị chậm quá, bên này đã là 49-40 cho Thượng viện rồi. Ồ vậy hả? Thượng viện bên này là bên Cộng Hòa đã gain thêm hai ghế, bên Dân Chủ mất 2 ghế, Thượng viện. Đến giờ phút này là 49-40. Còn bên Hạ viện đó là Dân Chủ mất 2 ghế nhưng mà Thượng viện được 2 ghế. Em chơi 2 bài sáng như bình thường. Em đi chơi 2 bài sáng bình thường không sao. Cái gì? Em đi chơi 2 bài sáng bình thường. Trời có gì đâu chị, trời thanh niên mà. Em đi chơi 2 bài sáng bình thường. Thanh niên mà, chị lo gì? Chị đâu nói gì đâu, chị nói nó dám thức khuya để mà canh. Trời ơi, mình già mình còn thức canh được đâu chị bọn nó. Trong Win North Carolina, ok, that's good. Không Win đâu, Win rồi. Còn thiếu 40 phiếu nữa. Còn 40 phiếu nữa là mấy cái hồng hồng nó lên đó thì ok. Mấy hồng hồng nó đang thắng đó, nó lên đó là xong rồi.
270 need to win mà Tổng thống hiện tại có 230 rồi đó quý vị. Mấy ông hồng nó lên là thắng rồi. Đang thắng gì thế nên Đang trên đường chiến thắng. Nó xanh này còn là như gió hả? Cái đấy là cái đà gì? À. Còn đang tiếp tục. Dạ. Có chưa? Tới số 50 chưa? 50 có rồi, tới số 50 rồi. That's good. Anh này, ở Wisconsin cũng đang mình Cộng hòa đang tận ơi, chuẩn bị ăn mừng nha. Uống đi. Em lấy khô bò cho nó đi. Lấy khô bò. Lấy khô bò ăn ha. Lấy khô bò cho nó. Ở trong cái tủ lạnh anh có để ở dưới. Ủa thế hả? Lạnh dưới hả? Ở dưới Anh Thọ ơi, chuẩn bị nha, mời nha anh Thọ. Giờ mình chưa sắp rời khu champagne nãy giờ mà khui bia trước. Ok. Ok. Vô nha, mời anh em Kính Hiểu nha. Bia này ngọt quá. Nó muốn đông đá rồi. Cái này mấy thắng cái gì nữa mà lên tới trận 92 rồi đây. Arizona từ sớm giờ đóng cửa luôn, không theo tập biệt nữa đâu. Georgia 91% report rồi. Georgia là thắng chắc luôn rồi. có phải mày theo dõi cái 2024 US election trong Google mà mày gửi qua cho tao là chiều đúng không? Đúng rồi, 2024 US election nó nằm ở trong Google, bấm cái link nó vô là ngồi xuống luôn. Mày có nghĩ rằng là cái này tốt hơn những cái khác không? Chắc chắn luôn, phần trăm luôn của nó, tại cái thống kê của nó đầy đủ, mình coi vừa tổng thống, vừa thượng viện, vừa hạ viện, vừa governor. Nhưng ông đánh giá là bất kỳ dù cho anh có thuộc về dân chủ hay cộng hòa, anh không thể nào mà không tôn trọng phong phú được. Anh không có thể nói sai được. Bây giờ là dân chủ lên 205 rồi, cái gì lên 205. Ok. Ok. Anh Cái nhà hoặc win và chia nhà rồi dân chủ. Dân chủ win hả? Pennsylvania. Nếu mà nó win nó win Virginia đó là vùng cao khó thắng lắm. Rồi win rồi. Có số rồi đó hả? Xong. Rồi nó win rồi. Rồi ông team nó thắng luôn rồi, 53 4 so với 46 rồi. 53.4 trên 46. Team Khan là thắng rồi đó hả? Gần tới bao nhiêu, 46 40 gần 7 điểm mà. Hương bữa trước sao không nói ông xã chở qua bên California đi bỏ cho Tổng Trump một phiếu. Để anh gửi cho em một tấm hình vui lắm. Có một cái ông đó mặc quần tây, áo sơ mi trắng, đeo cà vạt đỏ, đến phòng phiếu trình cái ID ra để xin phiếu đi bầu thì bị nó bắt, ngay lập tức nó còng tay. Lý do là bởi vì cái luật của California đó là không được trình ID, bởi vì
hiến pháp Hoa Kỳ thì nói rằng là phải là công dân Hoa Kỳ mới được đi bầu. Nhưng mà để biết bạn có phải là công dân Hoa Kỳ hay không thì từ hồi nào đến giờ đi ra phòng phiếu là phải trình ID. Thậm chí lên máy bay hay là mua thùng bia nó còn hỏi ID nữa chứ. Nhưng bây giờ đây California nó đang ỉa trên luật pháp, nó nói như vậy đó. Chỗ tao á, cứ có mặt ở đây là tao đưa phiếu. Còn hãy hỏi ID có nghĩa là kỳ thị. Mày công dân Mỹ mày có ID, còn tao di dân lậu tao không có ID là mày hỏi ID tao hẳn kỳ thị, bắt nhốt. Cho nên á, bà nội với theo lại mấy anh chị em nó cùng với Hương mà bay qua Cali một chuyến, đến tại cái phòng phiếu nào trong mùa bầu cử, tự nhiên nói với nó rằng là tôi cần cái phiếu là nó đưa rồi vote Donald Trump rồi đi về. Nhưng mà California vote để lấy tinh thần thôi, chứ bây giờ đi có mấy chục người rồi vote cũng không thắng. 8 giờ đóng phòng phiếu mà 8 giờ 4 phút nó gọi nó thắng rồi đó, không thấy sao? Bởi vì rõ ràng một điều thế này nè, cái tinh thần của người dân Hoa Kỳ và cái khí thế của ông Trump á, nếu mà one day voting, đi bầu một ngày, paper ballot tức là bầu bằng giấy và ID require, ba cái yếu tố đó mà được công nhận, bầu bằng giấy, bầu một ngày và hỏi ID, thì ông Trump sẽ thắng 50 tiểu bang. Tiểu bang nào ông đến cũng rất là đông dân, người dân đang háo hức. Nhưng mà khổ có một cái bây giờ đây đó, nó là như vậy đó. Cái California nó gửi phiếu về cho tất cả mọi người, cho dù bạn có muốn hay là không. Cho nên nói thì nói cho vui vậy thôi, chứ mình là công dân đàng hoàng, hoặc là mình chưa trở thành công dân, nhưng mà mình hiểu được cái gì sao mình không có làm. Anh nói cho vui chơi thôi, chứ mình biết được rằng hiến pháp Hoa Kỳ quy định muốn đi bầu phải là công dân. Còn mình là người Cộng Hòa, mình chưa có phải là công dân thì mình không đi bầu thôi. Cho nên hồi nãy mình nói cho vui chơi vậy thôi. Từ ngày còn tấm đen qua Hawaii mà nó thành dân chủ, Hawaii khỏi điếm còn đang số 0. Vậy Hawaii không cần đến chị. Nó như Cali vậy đó. Dạ không cần đến. Vừa đóng thùng phiếu đã có kết quả mà. Chưa đóng, bạn đi làm 4 giờ đi bầu là nó khỏi bầu. Xong hết rồi. Đi Cali. Ở trên Google nó vẫn để số phiếu của bà Jill với ông Chase Oliver đó không? Những người không thích ông Trump mà cũng không thích bà Cà. Người ta bỏ cho cái người này. Bà Jill cũng được 27.438 vote. Ông Chase đến giờ này cũng được 27.080 vote. Đây là những cử tri người ta không thích bà Cà mà cũng không thích ông Trump, cho nên bỏ cho hai cái người, một cái là Green Party là đảng xanh, một cái là Libertarian Party là đảng tự do. Nhưng mà hiện tại là điện là Cộng Hòa đang ghen thêm một ghế nữa, nắm chắc luôn. Thượng viện là đang lấy rồi. Cả ba viện luôn. hello, chào Mai Thanh Tuyết. Thưa quý vị, ở trên chương trình hiện nay đang có sự góp mặt của một người bạn gọi đến từ Việt Nam. Cảm ơn Mai Thanh Tuyết, bạn có khỏe không? Đúng rồi. Ta đang theo dõi đây, nhưng mà mày muốn biết thế nào thì nói chuyện với Phùng Quốc Thọ này, nó đang trên on air đây. Thằng mình đã sụt tạm xanh lại rồi. Thọ trả lời Thọ. Hello. Thọ. Mày thằng Tuyết nó hỏi đó, mày trả lời cho nó đi. 230 192. 230 205. Ông Trump đang gác.
Còn một đống nữa lận, đừng có lo. 1, 2, 3, 4, 5. Nó mà sân còn quá. Mày có biết mày đang nói đây là mày đang nói trên diễn đàn anh em cánh hữu không? Cả thế giới tao đang nghe tiếng mày nói chứ không phải là mày nói chuyện với tao. Còn 5 triệu ban, 6 triệu ban. Đang hồng hồng giờ đổ xanh rồi. Ok, không sao đâu, cứ tin tưởng đi là chờ một khoảng thời gian nữa, vài tiếng đồng hồ nữa sẽ có kết quả chính thức. Nếu mà không có gì thay đổi đó là bây giờ đây đó là tất cả các phòng phiếu ở trên toàn quốc đều đóng cửa, kể cả hai bờ Đông Tây, nhưng bây giờ chỉ có đếm thôi. Giờ chỉ có đếm thôi. Nhưng mà ok. Thôi vậy bye nha. Người bạn từ Việt Nam cũng theo dõi chương trình. Thưa quý vị, vừa rồi đó là một người bạn của chúng tôi đó quý vị, cũng theo dõi chương trình của diễn đàn anh em cánh hữu, cho nên gọi hỏi thăm để biết được kết quả như thế nào. Nó nói mẹ không nghe gì hết hả? Nó cũng hơi ồn quá. Bởi vì hai cái điện thoại để gần nhau cũng sao ồn. Bài chat đó. Chạy hết rồi. Chính cái tiệm phim đồ ở bên Illinois á, Hai Đa một có 4. Hawaii. Đến Hawaii trọng. Florida là bề đếm gần hết thì 97,4% rồi đấy. Tổng thống điều tổng rồi. Georgia cũng chưa 4 lần này. Đếm gần 57%. Đó là con đậm của này con đậm. Còn 40 nữa, còn 40 phiếu cử tri đoàn nữa là xong, kết thúc. Mấy cái tiểu bang kia còn ít không mà 4 phiếu. Đại phiếu nhỏ nhỏ, còn mấy cái lớn lớn 19 hay mấy là nó nguyên. Nó thơm sao mà thằng nào sạch cái đó mà nó mẹ hết rồi. Hả? Pennsylvania nó là 82% cao rồi, mà đang trên lệch rất là lớn. Pennsylvania này 19 phiếu cử tri đoàn. 47.6 mà đến tới 82%. 82% mà tổng trump bao nhiêu? 51 mấy tổng thống Trump đó hả? Ok, này là tấm độ coi như chuyện gì rồi, ok. Lộn lần với lộn 4 lần thấy mẹ rồi. 51.4 so với lại 47.6 là trên lệch tới ok. Chắc chắn đấy mà Pennsylvania là rất khoát là tổng thống Trump thắng rồi. Georgia với lại Pennsylvania là bao nhiêu, là 35 tiếng nữa.
Dạ, 19 phiếu là Pennsylvania. Georgia tổng thống đúng không? 16 đúng không? 16 với North Carolina cũng 16 đúng không? 16 là cao rồi, còn này lại 16 cộng 19. 16 với 9 là 9 là Pennsylvania. 16 với 19 là 35. 35. Còn thiếu Còn 5 còn năm kiếm nữa. kiếm ở đâu ra 5 phiếu nữa chỉ cho tao cái coi. Wisconsin đó là 10 phiếu, Michigan 15 phiếu nữa. Michigan 10 phiếu. Michigan 15 phiếu mà cái đó cao được bao nhiêu rồi? Wisconsin đó là cao 75% rồi, đó là 51.3, 47.3, quá chênh lệch luôn. Wisconsin đó. Mà ở đó có 10 cử tri đoàn. Mà với lại Michigan 15 nữa này. Michigan 15 nhưng mà Cao bao nhiêu phần trăm vậy anh? Cao bao nhiêu phần trăm? Là 51.7 so với lại 46.5 đến được 43% rồi. À, mới 43 mà. Michigan thì chưa chắc nhưng mà Wisconsin thì coi bộ ngon. Lấy 10 đó cộng vô 265 là cũng được 275 rồi đó. 275. Chắc không? Chắc chắn. Arizona bây giờ chuyển sang rồi. Arizona hả? Không phải, Lộn mày lộn biết vậy? Người ta đang chờ mình lộn hoài. Lộn biết. Mày lộn 4 lần cái chết tao rồi. Ở nhà có một lộn. 49.8 rồi, 49.4 có 50%. Bả nhảy lên rồi đó, bả 92 rồi kìa, nãy có 100. Không, 92 lâu rồi chị, bây giờ nó bây giờ. Nó ra anh dân. Arizona chắc có đóng cửa đủ rồi. Rồi mấy chỉ cần vậy á. Mấy chỉ cần thì cũng chưa chắc. Thượng viện là tháng 5 cục rồi, nó để này. À. Ông Texas của mình gần đây tới 50 mấy rồi, các ông kia đấy chị. Texas á, Texas ở Cộng hòa. 3, 4, 5, chưa kể thằng này. Nhưng mà senator thì coi như Cái này tới 11 phiếu nữa. Một phiếu Arizona. Cái nào mình cao cái Arizona 11 này. 11 này. Đã ký rồi đó. Giờ bắt đầu mình làm mấy cái ấy nhỏ nhỏ rồi. Mấy cái phiếu nhỏ nhỏ sạch. Hello Mark, how you doing, brother? Yeah, I'm watching the election cover right now. How are you? Where you at home or at somewhere? Yeah, we're at home. You at home? You and your boss? I didn't see I didn't see the banner you hang outside. Maybe you carrying outside or you carry to the church or somewhere else? It fell down, so Oh, it fell down. Okay. we figured out how we're gonna hang it tomorrow. Okay. So yeah, we had it hanging up there, you know, pulled in the driveway yesterday and Rose said, "Oh man, the banner fell." So Do you see the way President Trump win tonight? Yeah. He got 230 right now. He need another 40. But right now I saw he have look like a 65 more. and he's getting close, and Harris looks like she only has 204. 204, 205. Yes. You know what? I walked today, but I didn't see you. But I saw your doors open, brother. Oh, yeah. I was in and out. I opened up the windows and was cleaning out the window seals. It was all, man, it was dirt. Oh my goodness. So, Okay. Cleaning the windows. Okay, just like I told you, you know what? The reason I left California, I come here because I love the freedom. So right now, the freedom to come back. So anyways, we are very exciting right now because me, my wife, and couple of friends are on air right now. Even we are talk together like that. We are on YouTube right now. Yeah, we're on YouTube right now. Can you say something to our audience?
Okay. People in the show right now, they hear what you say. So we thank you very much, and we still keep watching until we have a real victory. Okay, don't go to sleep. Okay, be careful like 2020. All right, Mark. Thank you, appreciate y'all. All right. So see you tomorrow and say hello to your wife. Okay. Thấy nó nhảy lẹo hoang cái mình cái gì đó đúng rồi. All right. I work tomorrow and we see you. Thank you. Bye bye. Nói đây cái nhảy thành 205 rồi. Đúng rồi, 205 rồi. Nó phải dạy chứ. Nhưng mà mình đang lợi thế, mình đang thắng mà. Bởi vì mình đang còn có nhiều cái tiểu bang nó chưa đếm hết, nhưng mà mình đang như thắng. Nhỏ mà có, thấy nó cũng có win một số giọng á, mình còn mấy phiếu cử tri không. Mà Arizona sao nãy giờ đứng nghiêm ta? Thưa quý vị, vừa rồi chúng tôi vừa nói chuyện với một người bạn á, cái người mà chúng tôi nói với quý vị rằng là họ yêu Tổng thống Trump lắm. Và chúng tôi cũng có tặng cho họ một cái mũ, một cái nón, một tấm banner họ quay treo trước nhà. Rất là exciting, bởi vì chúng tôi thích cái nhà này, bởi vì cái đấu tranh của họ rất là mạnh mẽ. Ngoài những cái banner người ta treo ngoài sân đó, chúng tôi thấy một cái bảng hiệu rất là to, đó là God, Gun and Trump. Ok. Và một cái banner nọ nữa để ngay cái cửa là We have nothing except gun. Có ngon thì cứ vào đây đi, chúng tôi chưa có súng à. Thưa quý anh chị em, đó là những gì mà chúng tôi thích cái người khách này. Chúng tôi nói chuyện với họ và chúng ta tặng cho người khách hàng này một món quà, và chúng tôi cũng vừa gửi lời cảm ơn đến Mark và Rose, hai người bạn ở trong cái rau thơm. Sao Nevada không có đếm luôn, không biết sao. Nevada không có đếm, chưa có đếm cao chứ nào, không biết sao, đi ngủ rồi sao. Nên nó 72 rồi đó. Không Nevada. Hồi nãy mới là Nevada nè. Không Nevada cái không, chưa có một cái đếm nào hết. Nãy mới thấy đó. Mississippi 64. Mississippi này được 70 mấy phần trăm, phải khao 70 mấy phần trăm. Minnesota mới có được 45,6%. Michigan này nè, Tổng thống Trump này gác nè. Miền Đông đó, cái bên đấy là người đấy. Còn mấy cái miền mà của tụi dân chủ đó, cái dần nó đồng nó có chút xíu mà nó quá nhiều phiếu mà. Louisiana. Mấy cái miền trên kia đâu có nhiều người đâu. Anh Nguyễn Phú nói là Hawaii thua rồi, Hawaii thì có bao giờ thắng đâu mà không thua anh, cho nên là Hawaii thì không có khao được. Okay. Robert Kennedy Jr. cũng được 483. Đại tá Hồng Cao cũng xong rồi. Cảm ơn Andy Quỳnh nha. Anh có biết tin đó, bởi vì buổi chiều khi mà anh em mình nói chuyện xong đó, anh về thì anh thấy một cái update rất là sớm từ Virginia, độ lúc đó chừng khoảng 15-17% gì đó phiếu cao. Thì chúng thấy Đại tá Hồng Cao đang gác tới 15%, 14-15% gì đó. Nhưng mà càng đếm thì cái số đó nó giảm xuống. Thưa quý anh chị em, là bởi vì chúng tôi đã nói với quý vị từ lâu rồi, Đại tá Hồng Cao mà thắng ở tại Virginia trước một ông thượng nghị sĩ có kinh nghiệm lâu năm như Tim Kaine đó, thì quả là một phép màu. Bởi vì về mặt cái lý lẽ mà chúng ta nói với nhau đó, thì cái lá phiếu của mình đó, nên dành cho một người trẻ có công cống hiến với đất nước này, cho người ta một cơ hội để người ta phục vụ. Thì cái đó là cái suy nghĩ một cách rất là bình thường. Nhưng mà ở trong cái dòng chính trị, quý vị biết đó, người ta dùng cái cụm từ gọi là ăn dầm nằm về. Ở đó người ta mấy chục năm rồi, người ta có fan rất là đông, có tiền rất là nhiều. Tiền của Đại tá Hồng Cao không bằng 1/4 của ông Tim Kaine nữa. Hôm qua chúng tôi có chia sẻ với quý vị là chiến dịch tranh cử của bà Cà đã xài tới 2.500 tỷ. Quý vị thấy cho tất cả các cái khoản chi mà chúng tôi chia ra đó, trong khoản nào đó, quý vị thấy đó. Nhưng có một điều rất là ngạc nhiên là năm nay ông Musk đã dành tới 134 triệu đô la cho Tổng Trump, mà trong khi ông tỷ phú Michael Bloomberg dành cho bà Cà chỉ có 42 triệu mà thôi. Cái đó là một sự khác biệt. Và cái điểm mà người dân Hoa Kỳ đều thấy rằng á, khi mà người ta đem ra người ta so sánh á, thì người ta thấy được hình tượng của Elon Musk, một người rất là siêng năng, giỏi công nghệ, làm việc rất là chăm chỉ, đứng ra ủng hộ ông Tổng thống Donald J. Trump. Trong khi đó chỉ có cái đám celebrity từ Hollywood ăn uống bệnh hoạn, múa nhảy,
Taylor Swift hay là những cái người như là Beyoncé hay là Diddy hay là những người này nọ đó, họ không phải là cái biểu tượng để mà ủng hộ bà Cà, nhưng mà vì không có ai yêu nước ủng hộ cả cho nên dùng những cái biểu tượng đó, và đó là những hình ảnh xấu cho giới trẻ. Người dân Hoa Kỳ nói vậy cho người ta cũng nhìn coi thử ai là những người gì đi ngủ giờ sớm vậy. Nhận Ezo hả? Ok. Con gái hả? 93% Georgia cao, 50.8, 48.5, và 93% cao. Cái này sao nó cũng chưa có thông báo kết quả. còn chờ cái gì nữa phải không? 93 mà chưa khao, chưa hô thắng hết thôi. Pennsylvania 83% cao, 51.4, 47.7. Cho lợn 3, 80 mấy rồi. Em sao rồi Andy, có gì mới không em? Em thì cũng giống như anh thôi, thì nãy giờ cũng nghe anh nói vậy đó, thì cũng ok. Em thấy là cái thượng viện mình lấy rồi, nhưng mà còn những cái ghế mà trên thượng viện hiện giờ nó cũng bấp bênh lắm. Có một cái ghế mình chắc cũng có thể lật được là của ông McCormick thôi, còn những cái ghế kia thì nó cũng bấp bênh. Ông McCormick ở tại Pennsylvania. Dạ. Bởi vì cái ghế đó Tổng thống Trump đầu tư rất là nhiều. Vậy thì cho anh hỏi thăm nè, bà Carrie Lake ở tại Arizona thì sao? Mà bà đang thua khoảng chừng 6-7 điểm gì đó. Wow, thua 6-7 điểm. Dạ. Đại tá Hùng Cao cũng thua 6-7 điểm. Dạ, đại tá Hùng Cao thua cũng 6-7 điểm, 53, 46 chấm mấy. Dạ. Nhưng mà còn Cao hay là đã xong rồi? Xong rồi, nó đã kho rồi. Virginia nó kho cho bên Tim Kaine với bên bà Cà rồi. Dạ. Bà Carrie thì đã thua khoảng chừng 6 điểm. Dạ. Vậy thì em thấy không, những cái thăm dò mà người ta nói rằng cái cuộc chiến này mà thắng landslide đó là như anh đã nói với em á, tại làm sao mà 40 năm trước Tổng thống Ronald Reagan thắng landslide, bởi vì hồi đó không có di dân lậu. Còn bây giờ đây đó, cái số di dân lậu đó, nó tạo nên một sự bất công. Em nhìn cái đám đông ra ủng hộ Tổng thống Trump, rồi em nhìn cái đám đông ủng hộ bà Cà, thì thấy được cái thế nước, cái lòng dân. Vậy mà đến chừng cái kết quả bỏ phiếu ra đó, lúc nào em thấy giống như bây giờ đây đó. Cho nên cái ông hồi trưa mà hôm qua mà anh đi Thư á, ông là người Mỹ ở đây, trời mưa một cơn rất là lớn, cái anh chạy vô hàng, ông không bóc cái gara, cái anh chạy vô đứng nói chuyện với ông 15 phút, đến chừng tạnh mưa mới đi. Ông nói là anh nói với anh như thế này nè, 50-50, tức là ông ở đây ông nhìn cái dèo cái thế chính trị đó, ông nói cuộc tổng tuyển cử này không có landslide được, mặc dù thế của Tổng Trump đang rất là cao. Cho nên là ông nói đúng đó. Bây giờ em nhìn em thấy đó, hiện tại đây nó cho mình thấy những gì đó, ông nói đúng. Rõ ràng như hồi nãy anh phân tích với em đó, 219 phiếu của Tổng thống Donald Trump ở các tiểu bang Cộng hòa, 226 phiếu của bà Kamala ở các tiểu bang Dân chủ. Vậy thì mỗi bên đó cần bao nhiêu ở trong 93 phiếu của tất cả 7 tiểu bang chiến địa có 93 phiếu, Tổng Trump cần bao nhiêu để có đủ 270 và bà Cà cần bao nhiêu để có đủ 270. Thì trong đó mình figure out ra những tiểu bang nào ai mà lấy được 3 hoặc 4 tiểu bang gì đó mà cộng lại đủ con số để cộng với cái số cơ bản của tiểu bang mình 270 thì người đó thắng. Thì hồi nãy giờ anh em mình cũng đã chia sẻ trên diễn đàn những con số như là 16, 17, 16, 19, cộng tới, cộng lui, cộng xuôi, cộng ngược. Thì cho đến bây giờ đây đó, anh vẫn tin tưởng rằng là Tổng Trump sẽ vượt qua 270 một cách rất là dễ dàng. Nhưng mà cái điều mà anh đang đáng vui hơn cái chuyện mà Tổng thống Donald Trump chắc chắn thắng, vì cái đó mình biết. Cái mà mình lo ngại nhất đó là lưỡng viện Quốc hội. Và bây giờ đây hồi nãy anh thấy Thượng viện đó là Cộng hòa đang gác 8 ghế. Cộng hòa Để em nói cho nghe. Lúc mà nếu mà nó thắng nhiều nhưng mà em không có chủ quan lắm, là tại vì con em biết là những cái ghế mà của California là Adam Schiff đó là không thể nào mà làm đó được. Cái ghế của ở bên đó nó có kết quả của từng người chưa? Có rồi, nó gọi rồi, Adam Schiff thắng rồi.
Còn Director với bà Michelle thì sao? Cái đó là của Hạ viện anh. Chưa có. Hạ viện. Em chắc có rồi nhưng mà em chưa coi. Hạ viện nó nhiều quá. Ông Adam Schiff thắng ông Gavin Stay bao nhiêu bà xem? Thắng tới gần 20% rồi. Wow. Dạ. Em thấy đó, một cái thằng đầu dưa hấu nó vu oan giá họa cho Tổng Trump, ăn ngược nó ngạo, nhất là cái vụ mùng 6 tháng Giêng đó. Vậy đó mà nó vẫn gắt thằng kia. Em nói cho anh nghe, anh nói thì Khui cho em uống hả? Chị khui bia hả? Em còn. Con heo á, nó sẽ có bầu cho con heo đó, cho nó bầu cho nó hốt cắm. Ta nói gì mình biết rồi. Bây giờ anh đem con heo lên, chứ này là có trong tuổi dân chủ đó, nó cũng vẫn bầu cho con heo à. Thưa quý vị vừa nghe Andy Quỳnh nói một điều rất rõ ràng không? Giữa con heo và Tổng Trump nó vẫn cứ bầu con heo. Đó là lý do mà nhiều anh chị em trong nhà đó rất là thích cái bài hội chứng cuồng chống Trump của anh Hai Lá mà chúng tôi vừa mới chia sẻ vừa qua. Có nghĩa là họ bị một cái bệnh, quý vị, bệnh rất là nặng. Nằm mơ cũng thấy Trump nữa. Anh Mạnh Quốc anh nói là thượng viện 51 ghế rồi đó. Thượng viện 51 ghế hay 51 ghế thì tốt rồi đó, tức là Đấy, vượt thượng qua viện 50. 51 anh. Ok. Em đang chờ cái của ông mà không Biết là thượng viện mình là chiếm Andy biết sao không? Trước đây đó là trên thượng viện đó là coi như anh tính là coi như là 51 ngon rồi mình đó. thua nó một vài ghế gì đó với cái thế ghế của bà Kamala nữa. Bây giờ đây đó mình lấy được vài ghế để mình nắm cái thế đa số trên thượng viện là tốt. Vậy là ngon quá rồi. Nhưng mà cái điều hồi nãy anh nhìn á, anh lật cái trang mà Real Clear Politics á, với cái trang 538 đó, 538 poll đó, và cả cái trang US 2024 election của Google, anh đều thấy cái con số rất lạ. Hạ viện là gác tới 215, 265. Có nghĩa là gác tới 30-40 ghế là có đúng vậy không? Em không nghĩ cái chuyện đó xảy ra. Anh là tại vì bây giờ đó là cái bên Hạ viện đó là 176 trên 137. Nhưng mà anh nhớ nha, California mà nó gọi một mớ mà Hạ viện vô á, nó lên cái ào liền. Tại vì có nhiều cái tiểu bang xanh nó đã gọi rồi, nhưng mà những cái ghế mà Hạ viện nó chưa gọi. Tổng thống thì nó gọi rồi, nhưng mà những cái ghế mà cái district á thì nó còn đang để cho nên chưa gọi thôi, cho nên nó khác đi. Cho nên hoặc năm nay á, cái House á, cái Hạ viện mà cầm á, nếu mà nó có thắng đi chăng nữa em cũng nghĩ nó thắng gọi nhiều, chứ khoảng chừng 5-6 ghế là cùng thôi, chứ đâu có thắng nhiều. Còn cái cơ hội mà của tụi mà dân chủ mình nó lấy cái Hạ viện á rất là cao. Còn cái mà thượng viện á hiện bây giờ là 51, mà theo em thấy là nhiều nhất là 53, nó không hơn nữa. Thưa quý anh chị em, ở trên màn hình chính mà quý vị đang coi đó là cô Michelle của đài truyền hình RSBN, và họ đang tường trình từ cái đại bản doanh của họ ở tại Alabama. Đây là một đài truyền hình đã phát triển rất là nhanh, bởi vì họ truyền hình trung thực từ một cái kênh YouTube rất là nhỏ 3-4 năm nay, và bây giờ đây họ có cả mấy triệu fan, và họ có 3-4 cái headquarter. Chúng tôi thấy sự phát triển của RSBN là một cái sự rất là khích lệ, bởi vì họ làm truyền thanh trung thực. Chúng tôi nói như vậy là bởi vì khi mà họ làm live đó, họ live từ ở ngoài hàng rào vô tới cái hàng bên trong, có nghĩa là không có bỏ một góc cạnh nào cả, không cắt không xén, quý vị coi từ đầu đến cuối. Và quý vị cũng đang nghe tiếng nói của Andy Quỳnh từ California, một người trong anh em cánh hữu rất là lâu. Em ở bên tiểu bang California thì em có thừa nhận với anh rằng là không có gì khác lạ so với những năm trước. Đó là 8 giờ vừa đóng cái poll thì 8 giờ 4 phút 5 phút gì đó thì nghịch hơn California thành màu xanh, có đúng vậy không em? Đúng rồi, 8 giờ 3 phút là nó đã màu xanh rồi. Anh mới coi trên truyền hình là bà Michelle nó chưa đến hết, mới khoảng chừng 51% thôi. Bà Michelle Steele 40, ông David Trent nó 51-52 gì đó. Thưa quý anh chị em, cũng giống như ở tại Arizona năm nào đó, 98% mà họ không call cho Tổng Trump khi Tổng Trump đang dẫn. Trong khi đó, ở tại California mới 51% họ đã call cho những cái người dân chủ thắng rồi đó. Cho nên là hễ mà thắng thì họ call liền, còn hễ mà thua thì họ ngâm miết. Họ ngâm miết để họ đi kiếm phiếu, cái việc kiếm đến khi nào có thì họ mới call.
Nhưng anyway, họ ngâm cỡ nào thì chúng ta cũng thức mà chờ kết quả ngày hôm nay. Mời anh Điều Quỳnh, em nói chuyện thêm chút xíu. Vô Dũng. Dạ, thì thấy vậy thôi, nhưng mà em thấy là giống như mình á, thì trước khi 1-2 ngày trước cái mà bầu cử đó, tất cả mọi người đều nghĩ là cái thượng viện á, mình lấy ít nhất là 54 cho tới 55 ghế. Nhưng mà tới bây giờ anh nghĩ là chắc là khoảng chừng 54 chắc không quá, rồi 53 thì chắc được, 53 thì chắc được. Rồi, cảm ơn em rất là nhiều. Tiếp tục theo dõi đi, rồi có gì gọi ngược lại cho anh nha. Rồi, bye em. Chúc anh chị em, chúng tôi cảm ơn một số anh chị em Nguyễn Phú, Minh Quốc, những người chúng tôi chưa bao giờ thấy trong diễn đàn. Anh em kính hữu, có lẽ quý vị vừa mới sign up vào đúng không? Nếu ghế phó tổng thống, nếu ghế thượng viện 51 ghế rồi. Ok, cảm ơn một số anh chị em đang theo dõi chương trình. Vivian Lý thì nói rằng là Trăng cá độ, nói rằng Tổng Thống thắng chắc. Đúng rồi em, bởi vì Trăng cá độ anh thấy con số gần như gấp đôi đó, 66/33 có Ngọc Phạm. Cái trang cá độ nó cao. Không, Ngọc Phạm thấy tới 87% luôn đó, cái Bolin Market đó, là tới 87 mấy % luôn, cao lắm. Có cái điện thoại của Ngọc Phạm đâu à? Kia tầm kia hả đấy. Cái này của em. Anh Phú Nguyễn là cũng ở trong gia đình mình lâu rồi, nhưng mà anh chưa có subscribe sang bên Jumbo thôi. Ok. Anh Mạnh Quốc thì thấy là lạ. Máy đếm phiếu ở Michigan đang bị anh Mạnh Quốc anh nói hình như là mấy cái tiểu bang nó dừng ấy. nhiều máy bị hỏng, nó dừng rồi nó lại tính chuyện đây. Bầu của họ vào buổi tối, một địa điểm cũng báo cáo rằng họ máy phiếu bị hư. Đấy, em Thiệu Kỳ Anh, Khao Hồ Trâm. Làm sao Hoa Kỳ có thể quốc gia tìm thứ nhất mà không thể vượt bộ lối của đơn? Lý do vậy. Khao Hồ Trâm. Ồ, anh đâu biết đâu. Để chụp hình cái Sa Kỳ. Xin lỗi, ở đầu dây vậy à? Em có biết là em đang lên sóng anh em cánh hữu đây không? Anh Trần Quang đây. Chị Ngọc Phạm, anh Trần Quang nè. Em cũng có châm rồi đấy, còn có mũ có áo nó gửi cho em rồi đó. Này gọi đây điện rồi nha. Cái biểu điện đó hôm qua em gửi đó là 8 giờ sáng đến buổi sáng tới, mà thay giờ chưa tới là sao? Có. Money back guarantee tracking từ 100% độ điện 34 đồng. Em gửi Express hả? Đúng rồi. Express mà sao chưa tới? Thì bởi em nói đi mà đúng như 10 sáng mà nhận rồi. Vậy là bưu điện này là măng ấy rồi. Em ra bưu điện em nó có giao đi nữa em vẫn lấy tiền lại được, bởi vì nó có cái đây này, em mua bảo hiểm có guarantee đó. Okay. Thế nào rồi cũng nhận. Nghe chụp tấm hình đó cho Như Ý biết rằng là không phải gửi thường mà gửi quả tóc với giá 34 đồng 50 xu. Trong đó có money back guarantee, nếu mà giao không đúng ngày thì thường 100 đồng, tức là trả 34 đồng mà được hưởng, tức là Phú Vũ trúng được 100 đồng rồi đó. Về trúng số đó nha. Trúng số rồi đó. Mai đến là cầm lan đó. Đó chỉ receipt lại. Giữ em. Phải giữ receipt và nói về cầm lan để mà mình nó phải guarantee với nó chứ. Nó bảo nó phải ngày hôm nay là nhận được mà bây giờ vẫn chưa nhận được đúng không? Dạ. Đó.
93% North Carolina. Rồi tới New York. Nó đang dừng lại. Nó đang dừng lại. Florida. Trên đấy em thấy không? Anh gọi nó đó nhưng mà nó không có anh gọi nó. Tưởng nó là mình đó. Montana 4 phiếu cử tri đoàn là Missouri 10. Vậy những nhiều cái nơi nó vẫn có cộng vào đấy chưa này? Đấy chẳng hạn như cái này mà tổng chung gác nữa đó. Michigan. Chào anh Nghị, khỏe không? Dạ khỏe, anh khỏe không? Khỏe chứ, đang lên sóng diễn đàn anh em kính hữu đây, đang chờ kết quả của cuộc bầu cử hôm nay. Nghị đang ở California, em chia sẻ cảm nghĩ của em về cuộc bầu cử này cho anh nghe coi. Có phải là chỉ có vài phút sau khi phòng phiếu vừa đóng là người ta call cho California liền đúng không? Dạ đúng rồi anh. Em có mấy người bạn đang ngồi coi kết quả nè anh Quang. Hiện giờ này ở ngoài đường người ta vẫn còn xếp hàng một người đi bầu nữa. Đã bung rồi. Mà người ta vẫn còn dài xếp hàng dài đằng đẵng luôn. Trời đất ơi trời. Sao nó 8 giờ đóng cửa mà. Đúng vậy, 8 giờ đóng cửa, 8 giờ khoảng 5 phút tuyên bố California thắng. Rồi mà cái phòng phiếu ở ngoài đầu ngõ này, bên các bạn em phải về nói là người ta vẫn còn đang xếp hàng để bầu. Trời thiệt tình. Bởi vì đó là lý do mà có lần anh nói với em đó là anh đi làm khoảng 4 giờ anh tan sở anh về anh đón chị ra phòng phiếu. Nó nói mày ra bầu làm gì nữa. Sao rồi? 8 giờ mới đóng phòng phiếu, bây giờ mới 4 giờ mày hỏi tao làm cái gì là làm sao? Thì nó nói là bây giờ là coi như đinh rồi đó. California, mình nói rằng anh cũng nói với anh em mình ở California, mình giờ mình thấy rõ cái hệ thống này, người ta ăn sâu quá rồi, không có sửa được. Cái phone em sao nó nghe cắt vậy? Đợi em nha, để em nói, tại vì em nói thủ chút. Hello, đỡ chưa? Đỡ rồi. Ok. Em nói tiếp đi. California thấy rồi, mặc dù California mấy lần này từ khi mà em mới qua Mỹ giờ là ông Pete Wilson là last one governor đó, và sau đó là cái bang này là ăn coi như là ăn từ trên xuống dưới từ trong ra ngoài. Khó mà là mà thật sự nếu mà nói bầu cử lên trình ở California lần này là đỏ đó. Đúng rồi. Theo em đi em thấy cái không khí và cái lòng nhiệt huyết của người dân người ta rất là bừng bừng. Đúng thế. Mà nói là dân An Giang đó bảo đảm là cái lần này Cali là thân quẹt luôn. Bầu. Biết không? Cali là bao nhiêu phiếu cử tri đoàn 52, 54 gì ạ? 54 em. Đó, nếu mà nói được có một cái cơ quan thứ ba mà đứng cạnh ra coi nó bảo đảm Cali lần này là thân quẹt.
one day voting, rồi paper ballot, chứ không có bầu cử bằng máy. Và điều quan trọng nữa là asking for California cái gì citizenship, tức là cái voter ID đó. Mấy cái vote này nó có độ qua cái em là nhân chứng sống, vừa rồi em ở thành phố San Diego, em đi ra vào em đưa một phía, em đưa móc ra đưa cái giấy ID ra, họ nói cho đâu ta không cần có đâu. Ồ, may mà không còn tay anh á. Em đưa cái ID ra mà nói cái thằng đó nó nói không cần coi em ID, cái em nói what, you don't need my ID, no I don't need your ID, anh nói vậy đó. Em nghe có câu chuyện hồi nãy mới kể cho một người bạn đó, là có ông nọ mặc đồ đẹp lắm, đeo cà vạt, ra trình cái ID ra thì bị nó bắt, nó còng tay. Còng tay luôn ở tại California. Nó nói rằng là luật của tiểu bang là không có trình ID ra, nó ghép vào cái tội là coi như là làm tủi nhục người khác, phân biệt chủng tộc. Tức là mày tưởng mày là công dân, mày ngon, mày trình ra đây cho biết mày là công dân Mỹ, trong khi đó người ta cảm thấy bị phân biệt khi mà người ta không được cái may mắn có cái thật sự thì anh với chị có đến phòng phiếu và hồi xưa đó bên Cali đó, và cũng có trình cái ID ra, nhưng người ta nói no I don't need it, vậy thôi. Người ta hỏi tên rồi người ta đưa phiếu cho bầu thôi. Dạ có hỏi tên em rồi, dạ có là xong rồi đưa phiếu bầu thôi. Em nói mấy đứa bạn em không tin, nó nói trời ơi tôi đây là nhân chứng sống, tôi nói thật. Mà tụi nó vẫn không tin, mà tụi nó cũng làm phê tả đó. Cái này là nhân chứng sống, tụi nó nói mà không đâu có phải sai gì đâu, mà vẫn không tin. Em thấy cái không khí ở Coachella bữa trước em đi đó, em vào bên trong đó thì em sẽ thấy được là người dân đang hừng hực muốn đất nước đất nước này thay đổi. Cho già thắng rồi. Rất chào. Cái số mà biết về là một nửa số đó ở trong đó. Nếu mà cô ấy là 16 phiếu. Nhiều lắm. Sao nó chưa cộng vô đó? Cộng vô nhanh vô chứ. Quý vị đang nghe tiếng nói của anh Mười Non trong diễn đàn anh em cánh hữu. Chúng tôi đang liên lạc với anh qua cái điện thoại và cũng muốn anh chia sẻ thêm về cái cảm nhận của anh ở trong cái lần anh đi tham dự cái rally của Tổng thống Trump ở tại Coachella, lái xe mấy tiếng đồng hồ xuống rồi bật kia như thế nào, anh có thể chia sẻ chút xíu được không? Xin mời anh. Dạ, lúc mà đậu xe thì có người bạn nói thôi đậu có một cái chỗ mà đậu có cái bằng cặp. 116 rồi, cái đường đó. Xong đi bộ tới cái khu mà có trên mấy cái hàng đầu về mới có hy vọng, chứ không có 16 phiếu đó cũng có hy vọng đó. Chỗ của chiếc anh nói em đó, Ha, có mấy điểm đó. Rồi đợi xe bớt. Mãi nó thấy nó còn trên là cái tỉnh kia cho như vậy mà xe bớt nó vô nó đón được như vậy là thêm giờ cái 46 rồi, mình 10 hoặc 24 cái nữa. Xe bớt là không có bao nhiêu người, có 50 người mà nhập về số người mà đứng chết lại vậy. Chặt ở đây. Chặt này của ok. Chẳng giống nhau mà. Có nghĩa là ý của Nghị nói là nó cố tình nó chạy vòng gì đúng không? Chắc chắn là họ cố tình. 4 năm cái còn hy vọng, tại mấy kia có 64 không à. Rồi Pennsylvania cái là cộng vô 19 phiếu nữa, rồi một số nữa. Cái đó đâu có cộng được chưa mà, cái đó thì, khó lắm mà. Khó gì đâu, được ông nó nhắc cao hơn mà. Ông đâu Pennsylvania sao cao hơn đâu, tổng thống chung cao hơn. Pennsylvania 19 đến 46 là nhiêu? 19 46 là 265. Anh nghe Andy Quỳnh nó nói là cái thằng đầu dưa hấu á, Adam Schiff á, nó thắng ông Steve Garvey tới 20% rồi đúng không? Pennsylvania nó 2 triệu bang đó. Virginia là cái bang luận. Nghĩ. Ủa, 246 này 19 đúng rồi. 265. Ok. Ok.
Bởi vì em nhìn em thấy đó cái lưỡi điểm Quốc hội California là tới 75% là dân chủ. Tức là em nghĩ rằng là không có cái trend để mà làm thay đổi California. Cho dù chính quyền ở liên bang nó có tệ hại cỡ nào thì ở tiểu bang California nó vẫn cứ như vậy. Ok. Liên bang không có làm được. Thôi được rồi, cảm ơn em rất là nhiều. Để anh dành thời gian cho những người khác giữ gìn sức khỏe. Bây giờ anh em liên lạc lại sao? Hai tiểu bang nữa là Tennessee 11 cũng đỡ. Thì mấy cái kia có 4 mà đâu có đủ. Mấy cái nào? Cái nãy có cái tiểu bang nào có 4 mà. Kệ nó cứ lượng hết. Có 4 nè. Nè Pennsylvania nè. 85% 50,48. 50,9. Oklahoma coi như là thắng rồi đó, 7 phiếu này, 100% này đấy. Phiếu cho nó Ohio cũng 800 cũng Ohio cũng được nè, 98% rồi. Sao nó không cao như 246 rồi. Nhiều lắm, nhiều chỗ đó nó kê gần như là Mà sao không phải ra thằng Nevada sao nó có chấm bóc vậy? Không biết Nevada sao trắng bóc không biết, thằng ấy chắc nó ngủ quên. Trong cái luật mà liên bang nó không có involve vô cái vụ mà bầu cử được. Mỗi một anh nó có một cái quốc gia riêng. Thưa quý anh chị em, có một điều rất là ngạc nhiên cho chúng tôi chia sẻ với quý vị là cho đến bây giờ đây đó, Tổng thống Trump không những gác ở cái phiếu phổ thông, ở phiếu cử tri đoàn mà còn phiếu phổ thông nữa. Hiện tại Tổng Trump đang có 3.111.655 phiếu trên toàn quốc, chiếm 51%, và bà Kamala Harris có 2.900.000, tức là thua tới 2.9 triệu, 3.1 triệu, thua tới 2 triệu phiếu. 2.900.559.115 vote, chiếm 48%. 50-48 tức là tính ra 51-48 tức là coi như 3% đó quý vị. Một lần nữa chúng tôi xin chia sẻ với quý vị là phiếu phổ thông Tổng Trump đang gác 3.1 triệu trên 2.9 triệu và chiếm con số 51 trên 48. Trong khi đó thì ở các cái Hello. Louisiana cũng là 8 phiếu mà cũng khao gần hết cho mà nghiêng về ông Trump này đó. Còn quá trời phiếu mà ông Trump đều gác hết mà chị Tâm. Wow. Cái người mà Andy Quỳnh, em còn trong diễn đàn không? Cái điều mà em lo ngại và ông D mà commit đó nè, ông đang gác bên ông Bob Casey đó Andy, 49 trên 48, ông có 3.03 triệu, bên kia có 2.9 triệu. Em phải làm mở cửa đó. Là tôi làm mở cửa mà nó khóa cửa đó. Thế thì về đây hả? Em gần đây không? Em có quay lại không? Thôi đi. Em lại nó ra là cái cửa từ nó lót lại đó. Bây giờ nó lấy đồ không được phải thôi rồi em đi về. Nhưng mà nè, ai xong không có thể về luôn được. Vâng về luôn. Ok. Em trên đây em coi mà. Rồi vậy đi nhá. Chắc em về luôn rồi. Ok, bye cái này. Có cái gì quên không? Không. Uống hết chai bia chưa? Uống hết rồi. Rồi cảm ơn em. Về thì mở khóa cho người ta. Lấy xe cẩn thận Vũ. Không. Cái cửa nó vô nó ra nó tự động lock luôn. Em hỏi chìa khóa riêng này nó là hôn riêng luôn. Rồi thôi em đi về giải quyết việc đấy đi. Rồi. Bây giờ coi như quý vị có mệt không? Thưa các anh chị em, hiện tại đó là chúng ta đang gác một phiếu ở trên Thượng viện, 51 trên 49, và có nhiều khả năng
cái ghế của ông D. McCormick sẽ thắng ông Bob Casey thì chúng ta sẽ thành 52 đó quý vị. Rất là vui khi mà cái số ở trên thượng viện càng ngày nó càng tăng lên. Và bây giờ đây thì chúng tôi quay trở lại với để coi thử bên cái House coi thử như thế nào. Nào. Em đi Huỳnh vẫn đang lo lắng mà tụi nó không biết được cái tính một số tiểu bang chiến địa lại làm gì để mà chưa biết, nhưng mà nghi là ghê luôn phải không? Rất là nghi ngờ luôn. 85% report rồi đó Andy, ở tại tiểu bang Pennsylvania, và ông D. McCormick đang gác 3 triệu, bên kia 2,9 triệu, tức là gác cả triệu phiếu, là con số là 49 trên 48%. Trong cái này nãy là đã tính cái này chưa? Trong số này, tổng số ở Texas đấy. Chưa. Tính rồi. Tính rồi luôn. Thưa quý anh chị em, bây giờ đây chúng tôi thấy cái đài truyền hình RSBN, con số hiện tại là Tổng thống Donald J. Trump có 246 và bà Kamala Harris có 210. Như vậy là bà Cà cần tới 60 phiếu nữa. Còn Tổng Trump thì cần 246, cần lại 24 phiếu, 24 cử tri đoàn, 6, 4, 10 chứ 1, 2, 6, 1, 3, đúng rồi. Một bên cần 24 phiếu cử tri đoàn, một bên cần 60 phiếu cử tri đoàn. Cả hai đang nỗ lực ráo riết để kiếm con số cho được 270. Và các tiểu bang còn lại thì quý vị thấy đó, có rất là nhiều lợi thế cho Tổng thống Donald J. Trump. Chúng ta tiếp tục cầu nguyện và chờ đợi coi thử như thế nào. Xin cảm ơn quý anh chị em. New York nó cũng đã hầu như nó cũng xong, gần xong, 90 mấy %. Rõ ràng là thắng lợi ở Thượng viện đó là một cái điều rất là đáng chúc mừng quý vị. 51 ghế đã giành thế đa số rồi đó. Cảm ơn trời đất để cho chúng ta có lại được cái Thượng viện. Và chúng ta đang chờ kết quả ở Hạ viện. Thưa anh chị em, có một bản tin mà chúng tôi chia sẻ với quý vị ở trên tờ New York Times, nó đưa một cái bản tin rất là vui là chiến dịch tranh cử ở ngay tại trụ sở của bà Kamala Harris đã tắt âm, tắt tiếng TV đó quý vị, trong cái buổi xem tin tức bầu cử. Và chiến dịch tranh cử của bà Cà, người ta được thay vì thế cái tiếng nói của những người phát thanh viên thì người ta bỏ vào những ban nhạc. Sau khi một vị khách ở trên CNN người ta nói rằng đêm nay giống năm 2016 hơn là năm 2020, có nghĩa là cái năm mà bà Harris thua cuộc đó quý vị. 2020 là năm Joe Biden thắng cử. Đám đông ở đây đã bỏ đi về rất là đông và tâm trạng có vẻ thật sự rất là chán nản. Đó là những gì mà rất là vui phải không quý vị, khi mà người ta tập trung lại ở cái headquarter để mà ăn mừng chiến thắng. Và đó là lý do mà trong phần đầu chương trình chúng tôi có nói với quý vị rằng không hiểu tại sao mà bà Jill hôm nay mặc bộ đồ rất đỏ để mà đi mặc bộ đồ rất đỏ để mà đi tham dự cái cuộc bỏ phiếu. Và ông Joe Biden thì từ chối tham dự cái buổi party, buổi ăn tiệc ở tại headquarter này. Thì bây giờ đây chúng ta mới thấy được là những cái sự kiện nó xảy ra khi mà họ thấy cái con số cứ đứng sững một chỗ mà không có tăng lên được.
Và một cái bản tin cập nhật nữa chúng tôi xin chia sẻ với quý vị là 78% được report ở tại tiểu bang Wisconsin. Tổng Trump dẫn trước khoảng 100.000 phiếu bầu. Cho nên là có đến tới 4% gác, 51 trên 47 so với bà Harris. Và ở tại Michigan, Tổng Trump đang dẫn trước 130.000 phiếu và với con số là 52 trên 47. Còn ở Pennsylvania thì đến lúc này đã là 89% rồi và Tổng Trump dẫn trước 150.000 phiếu bầu với con số là 51 trên 48. Vậy thì quý vị cứ làm một phép tính đi. 3 tiểu bang quan trọng mà chúng tôi nói rằng nó là key state để cho Tổng thống Trump thắng được cái cuộc bầu cử lần này. Đó là Pennsylvania, đó là Michigan và đó là Wisconsin. Tiểu bang Wisconsin. Và ở 3 tiểu bang này Tổng Trump đều gác 130.000 phiếu, 150.000 phiếu và 100.000 phiếu. Vậy thì làm sao bà Cà có được cái số phiếu nhiều? Cho nên chúng ta phải ráng thức để chờ cho có kết quả. Chứ nếu mà chúng ta đi ngủ họ đổ phiếu vào đó quý vị là con số nó buổi sáng nó khác á. Hiện tại ở 3 tiểu bang này là đủ cái số lượng để cho Tổng thống Trump thắng. Vì vậy mà cách biệt nhau tới 52-47 là 5%. Florida 51-48 là 3% và 51-47. Có nghĩa là tại 3 tiểu bang quan trọng là Michigan, Pennsylvania và tiểu bang Wisconsin, Tổng thống Trump đều gác từ 3 đến 5%. Điều đó cho thấy rằng là chiến dịch tranh cử của bà Harris đang rất là khó khăn để có thể quay lại dẫn đầu ở bất kỳ tiểu bang nào trong số 7 tiểu bang chiến địa này. Và nếu mà ông Trump giữ vững vị trí như thế này đây thì cái chiến thắng thì chúng ta có thể mở champagne được rồi đó quý vị. Bây giờ là market bully market là bây giờ là ông Donald Trump tức là chiếm được 97% trường quan và bà Cà chỉ có 2,9% thôi, tức là win 2024 là ông Trump. Đó. Tức là bully market đó, họ đã cá độ đấy. Bây giờ tới 97% là dành cho ông Trump và bà Cà chỉ có 2,9% thôi. Bà Cà thua nặng rồi đấy quý vị. Ngày càng mất phiếu, họ càng bắt ông Trump nhiều hơn, dựng đứng luôn. Bà Cà thì cũng rơi tự do luôn. Nha. Chị thấy không này? 97,1% mà nghiêng về, tức là winner là ông Trump thắng này. Đây là cá độ đấy. Đây này. Đây là bully market đây này, đó. Đây này, 97,1% thuộc về ông Trump. Cảm ơn chị em một lần nữa cho chúng tôi cảm ơn quý vị vẫn giữ làn sóng anh em cánh hữu trên cái kênh RSBF channel mà chúng ta vừa mới được phát sóng trở lại ngày hôm nay. Chúng tôi rất là cảm ơn những anh chị em vẫn còn ở với chương trình cho đến giờ này. Thưa quý vị và các bạn, ngoài cái chức vụ tổng thống và đa số ở cả Thượng viện và Hạ viện Hoa Kỳ đều cực kỳ quan trọng nên quý vị, Đảng Cộng Hòa đã có một kế hoạch rất là rõ để chỉ ra con đường giành được đa số ở Thượng viện và họ đã thành công. Hiện tại chúng ta có 51 và họ có 49. Có nghĩa là chúng ta đã gác lại được vài ba phiếu đó quý vị. Và nếu như ông Dave McCormick ở tại Pennsylvania mà được Carr nữa thì chúng ta sẽ có 52. Nói nôm na lại thì chúng ta đã lấy được Thượng viện rồi. Bây giờ chúng ta để mắt đến Hạ viện để chúng ta có được lưỡng viện làm cái nền tảng cho Tổng thống Donald J. Trump trong những ngày sắp tới trong cái việc điều hành chính sách quốc gia. Dĩ nhiên thì Đảng Dân Chủ họ cũng đang có chiến lược để giành được đa số tại Hạ viện, nhưng cánh cửa mỗi ngày mỗi đóng lại đối với họ. Và ở trong thời điểm hiện tại thì đảng nào kiểm soát được một trong hai viện đều có thể đi đến một chặng đường rất là dài để mà khởi động những chương trình nghị sự về việc ai sẽ giành được tòa đốc hoặc là trói tay những người tổng thống tiếp theo, người sẽ tuyên thệ nhậm chức vào ngày 20 tháng Giêng năm 2025. Thưa các anh chị em, cảm ơn trời đất
phe Cộng hòa sẽ giữ được cả lưỡng viện Quốc hội để giúp cho Tổng thống Donald J. Trump. Chúng tôi cảm ơn chị em rất là nhiều về bản tin vừa rồi. Anh Hai Lá có gửi cái bài đó. Thưa quý anh chị em, trong khi chờ đợi cái phần tin tức tiếp của những cái poll được gửi đến, chúng tôi vừa nhận được một bài xã luận của anh Hai Lá. Chúng tôi cảm ơn anh. Giờ này thì cũng đã 11 giờ 46 phút bên Texas, có nghĩa là 9 giờ mấy bên California. Có lẽ giờ này anh cũng đang theo dõi diễn đàn Anh Em Cánh Hữu. Mời quý vị nghe một đoạn xã luận của anh Hai Lá sau đây. Giờ thiêng liêng đã điểm của Tổng thống Donald J. Trump. Chúng tôi rất là thích cái cụm từ này, bởi vì đối với những người yêu mến quốc gia như chúng ta thì cái gì mà chúng ta cho là quan trọng thì nó mang tính chất thiêng liêng. Bởi vì sao? Đây chính là vận mệnh của quốc gia dân tộc của quý vị. Chúng tôi nói rất là nhiều lần, nếu mà vận mệnh nước Mỹ còn thì tất cả chúng ta còn. Cuối cùng rồi các ngày trọng đại cũng đã đến. Một số cử tri bầu sớm bây giờ đây ngồi chờ kết quả. Những cử tri đi bầu đúng ngày bầu cử hôm nay đã dậy sớm với cơm nước rồi vác lá phiếu đi bầu. Sở dĩ lá phiếu năm nay phải vác đi bầu vì sức nặng của nó ở trong cái trận chiến cuối cùng này. Mỗi lá phiếu là một viên đạn bắn vào thành trì của địch. Muốn thắng lợi phải đặt nặng. Cho nên cái lá phiếu năm nay nó có sức nặng nhất ở trong cái lịch sử bầu cử ở tại đất nước Hoa Kỳ này. Những ngày vừa qua là trận chiến bằng võ mồm, bằng những chiêu trò quảng cáo cho chiến dịch tranh cử của cả hai bên đã làm cho cử tri ù mắt hoa tai. Các cuộc vận động tranh cử trở nên rất là cần thiết, vì đó là cái nơi giao lưu để bên tranh cử và cử tri có cơ hội bày tỏ và lắng nghe tiếng nói của nhau. Các buổi vận động của Tổng thống Trump là cái nơi cử tri đến để nghe những điều cần thiết họ muốn nghe. Trong khi đó, ngược lại tại các buổi tranh cử của bà Harris là những nơi cử tri bị lôi kéo tới bằng những chuyến xe bus, những show ca nhạc của các ca sĩ nổi tiếng. Nhưng mà đến đó để cảm thấy nỗi thất vọng to hơn, ê chề hơn khi biết mình bị gạt gẫm để cho người ta chụp hình quay phim với một mục đích là tuyên truyền mà thôi. Ca sĩ sẽ có xuất hiện cũng chỉ phát biểu một vài câu bâng quơ, vô thưởng vô phạt, rồi ôm tiền cát xe hậu hĩnh của bà Harris rồi chuộng em. Cử tri đành phải tiêu nghỉu ra về trong những tiếng chửi thề rôm rã. Để phụ họa thêm cho chiến dịch lừa bịp nhất trong lịch sử này, các cơ quan truyền thông thiên tả đua nhau đưa ra những kết quả khảo sát của các chuyên viên ưu tú. Họ đưa ra những con số thật địa ở ngoài sức tưởng tượng của con người bình thường nghĩ đến. Một ứng cử viên chỉ có 105 ngày hưởng theo nhang khói của người tiền nhiệm, vô đức vô năng, mà vẫn có tỷ lệ xích sao của một người đã bỏ công sức đi khắp mọi miền đất nước với hơn 900 cuộc vận động to nhỏ. Tất cả những điều kỳ diệu đó đều đến từ tay của những nhà ảo thuật đó quý vị. Họ đã có thế lực ngầm đứng phía sau để giật dây con rối của họ. Những người có thể thay trắng đổi đen, biến không thành có, biến có thành không. Bà Cà đã không có đu đủ thần, nhưng bà mê hoặc được cử tri bằng những lời mộng mị đầy mê hoặc. Những cử tri ủng hộ bà đã bị thôi miên bằng những từ ngữ DEI, sáo rỗng, không có hiện thực. Vì nếu những điều đó đã nhìn thấy qua cảm nhận được của nó trong gần 4 năm qua, có phải như vậy không? Tại sao chỉ có một nửa cử tri của đất nước còn thức tỉnh để sáng suốt nhận ra những điều đó? Trong lúc đó số còn lại vẫn còn hoang tưởng và tin vào những lời dối trá vô nghĩa đó. Tất cả họ là những cử tri đã tin theo chủ nghĩa woke như là một tín đồ cuồng tín, cho đến một ngày họ trở thành những bệnh nhân với hội chứng cuồng chống Trump, TDS, bất trị. Thưa quý anh chị em, thưa quý vị và các bạn, sự lựa chọn ủng hộ Tổng thống Trump là một điều sáng suốt, vì ông là người được Chúa che chở, là sứ thần mang trọng trách cứu vớt đất nước này. Đất nước đã đang suy tàn như thế nào? Vì sứ mạng quan trọng cao cả đó, Chúa đã xoay đầu ông một cách 1 cm để ông sống còn. Chúa đã động viên ông trong nỗ lực giơ cao nắm đấm sau khi thoát chết để dũng cảm hô to phai. Hầu nhắn nhủ đến những người ủng hộ ông đừng có bao giờ bỏ cuộc vì bất kỳ một nghịch cảnh nào cả. Có thất bại mới có thành công, có gian nguy mới biết cái lòng bền bỉ. Chúa đã ban cho chúng ta một Donald Trump kiên cường yêu nước như vậy, thì không có lý do gì cử tri còn nghi ngại mà không đặt hết niềm tin vào trong tay ông bằng cả lá phiếu của mình để cam kết cho một sự ủng hộ tuyệt đối đối với ông, và là một sự tín nhiệm chân thành đến với Chúa, vì Ngài đã ban cho đất nước Hoa Kỳ một Donald Trump với sứ mạng cao cả là làm cho Hoa Kỳ vĩ đại trở lại. God bless America.
và God bless Tổng thống Donald J. Trump. Thưa quý vị, vừa rồi là bài xã luận của anh Hai Lá đó. Nếu như bình thường thì chúng ta vẫn chia sẻ bài này trong diễn đàn anh em cánh hữu vào cuối chương trình. Cảm ơn anh, chúng tôi cũng catch được ngay đêm nay và chia sẻ với tất cả mọi người. Thường Quang take một cái break để quay trở lại chương trình. Anh gửi hồi chiều thì Ngọc Phạm cũng đã rơi vào chương trình chính luôn á. Cho nên là cái bài viết của anh rất là hay luôn. Giờ thiêng mà, giờ thiêng đã điểm, cho nên là Ngọc Phạm nghĩ bài này rất có giá trị. Và chúng ta hãy chờ đợi giờ thiêng nha quý vị nghe. Chắc chắn là giờ thiêng sẽ đến trong đêm nay và chúng ta sẽ ăn mừng chiến thắng. Tối gì đi đâu. Sài Gòn mình ra đây thị mang bán cả đêm. Đây giờ này nó đóng nó 9 giờ. Bây giờ là đứng sự chưa có chạy tiếp được nữa, có những con số vẫn đang nó từ nó hay vậy đang đếm thì đếm luôn cho xong phải không? Chứ vậy là đứng rồi. Ông chắc ru mình là coi thắng thằng cha kia đó ha. Ngon lành luôn. Argentina nào bà Calilet bà không được ha. Dạ, vì ông Hồng Cao hai senator rất là ngon lành mà coi như không được, nó đâu dám cho hai người nó lên đâu. Dám cho hai người nó. Senator quá vững vàng, ông Trump mà có hai người cao với trong hai người đó một thôi là cũng quá tuyệt vời. Thôi có ông Trump lên đó, mốt mấy người đó thế nào cũng phải kéo lên thôi, ha. Dạ. Thì cứ giữa kỳ lại tiếp tục. Bây giờ thấy mới là thấy vững nè, chứ nãy thấy cũng chưa vững đâu. Cái trô trà đó, ông Tổng thống Trump lấy được 16 phiếu nữa mình mới mừng đó. Chứ nãy nó còn ngang ngửa, nó hơn ông Trump mà. Hơn 1 vài điểm đâu. Nhưng mà cũng lo. Trời đó, cái tụi này nó hay đứng rồi á. Nó có mài vậy á. Đến cái giờ này là cái giờ phải đứng cái đã. Đang tìm phiếu bất hợp lệ. Thị trường cá cược mà nó cao như vậy là coi như là khỏi phải lo đấy. Giờ 97,2% này thôi chứ. Giờ người ta bắt hết về ông Trump này. Thị trường mà tụi nó cá tiền ha. Nhà cá cược dạ. Coi như là win là coi như là ông Trump bây giờ là 97,8% lên tiếp quý vị ơi. Anh Duy Quỳnh, anh ở California, anh nói Hạ viện California phải chờ Cali nó đếm tới cuối tháng lần. Có nghĩa là đứa nào mà Cộng hòa thắng thì nó không có kho. Phải không anh Duy? Nó để đó, nó chờ nó kiếm cho đủ phiếu bên dân chủ thì nó mới kho. Đến tới đếm lui cho đến khi nào thắng thì thôi. Kiểu như nó vậy. Đếm tới đếm tới khi nào thắng thì mới đầu cái kho. Nó làm vừa làm đại. Đủ số bắt đầu là sẽ kho. Trời ơi, bắt đầu con số nhảy vùn vụt luôn, chuẩn bị coi như lên 98% này đó. Họ bắt để ông Trump hết, mua Trump hết. Cảm ơn một số anh chị em đã vào diễn đàn mà lại còn chia sẻ suy nghĩ của mình nữa. Debbie, anh Mạnh Quốc, Andy Quỳnh, chị Huyền Lan, anh Duy Huỳnh, Khiêm Nguyễn, Sun and Moon, Hiệp Nguyễn. Đó là những anh chị em đang tham dự trong diễn đàn anh em cánh hữu và chia sẻ quan điểm của mình. Tuy nhiên chúng tôi thấy rất là ngạc nhiên, tối nay có một số anh chị em ở tại Florida thì lại không thấy tham dự vào trong này. Có lẽ là họ đang ở bên Rumble sao? Bởi vì chúng tôi đã thông báo là hôm nay chúng ta sinh hoạt ở trên diễn đàn anh em cánh hữu của không, kênh chưa YouTube thông báo, mà. chưa thông báo. Nhưng mà tất cả những người cũ của mình ở bên Florida thì đều có YouTube của anh em cánh hữu mà. Nên tại sao lại không có nghe cái tiếng chuông không biết? New York cũng có người Việt Nam, bên người Cộng hòa đậu ha. Dạ, New York có bà Tiffany đó, thì bà là đậu lại mà chị. Tốt quá. Bà Tiffany đậu lại rồi. Rồi bà Green này
cũng đây là giờ ông Market này. Market ở Florida cũng cũng đậu lại nhiều lắm. Nói chung là ông Scott này cũng đậu lại này. Market cũng ấy đó. Market như nhờ Market mới đẩy cái thằng cha speaker ra đó. Tiếp tục là Donald này. Luna cũng đậu lại nữa, Florida đậu hết rồi. Rồi ông Mill này cũng ông này cũng mạnh lắm này, cũng đậu luôn. Blacker, bùi thì Blacker mới có 46,1 rồi ông kia tới 52,2. Arizona. Hello anh Hoàng, anh Đại, anh khỏe không? Anh đang lên sóng của anh em Cánh Hữu đó, anh có thể chia sẻ chút xíu về suy nghĩ của anh tối nay, xin mời anh. Cái gì 248 anh? Anh xem 248 hả anh? Anh xem ở đâu và anh lấy ở đâu mà có 248? New Max. Chúng tôi thấy 246 chứ không thấy 248 anh. Anh lộn mút, anh lộn 4 lần như vậy là tiêu rồi. Không. Ở đâu mà có 247, 246? 246 anh, 246. 249 thì có thể trên 3 điểm có. Đại khái là New Smart vừa khâu của thằng Georgia rồi. Georgia 16 cộng vô 230 với 16 là 246 chứ ở đâu mà ra 247. Không biết bên cái đại phúc là tôi là 232 là bây giờ cần coi thêm thằng New Smart là 16 nữa thành 248 đó. Ok. Thôi thì vậy đi. Rồi bây giờ Pennsylvania thì phiếu rồi đây đến được 94% mà ông Trung đang dẫn coi như là được 16 phiếu được 10.000 phiếu mà. Tiểu bang nào anh? Pennsylvania. Từ đó ở đó có 19 đó thì bây giờ anh cứ lấy 19 đó anh cộng cho 246 nữa đi là bao nhiêu? Thì tôi nói là 19 cộng với 46 cộng thêm với lại thằng Arizona nữa thắng rồi. Vậy thì theo anh thì sao? Nó gọn lại. Thắng. Ok. Phúc thì hiện nay là đang 232 cộng tên của thằng Mark, thằng Niswato 16 của Georgia nữa là thành 248. 248 mà Pennsylvania 19 nữa là 267. 267 thì chỉ cần 3 phiếu của Alaska nữa là như là thắng. Chứ không cần đến Nevada, không cần Arizona, không cần Wisconsin, không cần Michigan nữa. Có đúng vậy không? Không thì rất khó là vì dư đấy rồi đó là ông ấy thì... Anh nói sao mà giống y như là dễ như ăn mì vậy? Đâu mà dễ điều thích con số chứ con số tôi tính nhẩm chứ tôi đâu cần máy tính đâu. Anh nói lại tôi nghe coi, hiện tại là 248 đúng không? Hiện nay trên Gmail của tôi theo dõi của Phúc á là 232. Ok. Cộng thêm thằng Nisfat vừa khô của thằng Georgia 16 nữa là 248. Rồi gì nữa? Cộng thêm Pennsylvania Trung đang dẫn thế có thể 19 nữa. 110.000 phiếu nhưng mà bao nhiêu phần trăm count rồi? Là trên 90% rồi. Ok, cộng thêm 19 nữa là bao nhiêu? Đến cộng rồi. 19 nữa là coi như là thành 267. 267 còn thiếu 3 phiếu nữa kiếm ở đâu ra? 86% nè, chứ đâu có 9 mấy, nãy có 8 mấy. Không, cái này chậm hơn chị, cái này chậm hơn. Khác chị, khác đài. Cái này chậm hơn. Anh đang coi đài Pháp, chị đang coi đài OSVN, không có nên cãi cái vụ đó. Rồi, 232 cộng 16 là 248, 248 cộng Pennsylvania 19 là 267. Anh kiếm giùm tôi ở đâu ra 3 phiếu nữa đại ca? Alaska có mấy phiếu? Đỏ không? Ok, anh đợi cho chút xíu nha.
Hello, xin lỗi ở đầu dây à. Dạ được. Anh Quang ơi, xin theo dõi đi. Cái số phiếu là 248 và Georgia vừa mới rớt kho thêm 16 nữa là 264 rồi. Và nó hứa rằng là sẽ con xuống Pennsylvania. Thành thử ra xin theo dõi đi 248 và 16 của Georgia vừa mới kho xong. Ông Trump thắng ở Georgia nữa. Anh mở cái nếu anh gọi thì anh mở cái máy của anh nhỏ xuống bởi vì xin lỗi, tên anh gì đấy? Tôi thật sự ra thì không có biết nhiều, thành thử ra không có comment gì ở trên hay là live chat gì ở trên cái kiểu, nhưng mà tôi rất là mến anh chị. Dạ, cảm ơn anh. Nói bao nhiêu lâu nay rồi. thấy anh để là anh từ San Jose hả anh? Dạ chưa, vâng, tôi ở San Jose. Mà tại sao hồi xưa tụi tôi ở Úc lên 40 năm mà tôi xuống San Jose tụi tôi ăn quán đét bì ở tại đường X Santa Clara, anh không có chạy ra uống cà phê với tụi tôi? Chưa anh, lâu rồi nhưng mà tôi thật sự ra chưa anh là tôi cũng không dám làm người nổi tiếng, không dám đi đâu anh ơi. Nói giận nó rồi, giống anh Đức dạ, tôi chỉ biết trong một cái phạm vi rất là nhỏ thôi ạ, chứ không có tham gia gì nhiều. Dạ. Anh tên anh gì? Dạ tôi là tên là Nguyễn Công Ân ạ. Nguyễn Công Ân. Vâng. Dạ, chào, cảm ơn anh Ân rất là nhiều. Anh có biết ở đó có một số anh chị em cánh hữu như là anh John, chị Mary, rồi anh Luận Công rồi hay vào trong diễn đàn hay không? Tôi nghe tiếng và tôi theo dõi thì tôi biết thôi, chứ còn tôi không gặp, chưa được hân hạnh gặp anh. Yeah. Rồi, cảm ơn anh rất là nhiều. Theo như anh thì anh tin rằng là tối nay Tổng Trump sẽ chiến thắng. Thắng rồi đấy, để cho anh nói là thắng rồi đó. Tôi nghĩ là anh chị cũng có niềm tin. Dạ. Chúng tôi từ cái ấy giờ không có ngày nào lúc 3 giờ là đặc biệt nhất, là không có bao giờ mà quên ông Trump được hết. Dạ, cảm ơn anh. Và vừa rồi tối hôm nay là trước kia là chúng tôi đã dành một giờ cầu nguyện cho ông Trump. Cảm ơn anh. Cảm ơn anh. Dạ. Đó, mình phải có niềm tin. Bây giờ nói cho anh nghe cái điều này nè. Lâu nay anh sinh hoạt với anh em cánh hữu, anh có biết anh em cánh hữu có một cái kênh mới sinh hoạt trên Rumble hay không? Dạ, thật sự ra tôi biết Rumble những cái lần mà thấy bây giờ theo dõi ở trên Fox thì là ông Trump được 51% là 65.220.000 không trăm bài, còn bà Harris đó là bây giờ là 247 này, bây giờ là 247 của ông Trump phiếu cử tri đoàn, còn 210 là của bà Harris. Dạ. Bây giờ đó, ngay bây giờ đây còn cái phiếu phổ thông thì họ cạnh tranh quá thì tôi không đọc được. Rồi, cảm ơn anh rất là nhiều. Bởi vì chúng tôi có số phone, có cái điện thoại đây, rồi lát nữa chúng tôi sẽ lưu cái tên anh vào trong số phone. Anh là Nguyễn Công Anh hay là Nguyễn Công Ân? Ân Tình á. Giống như ân tình á. Nhưng mà ân nghĩa đó. Dạ. Chúng tôi sẽ lưu cái số điện thoại này, cái tên anh, xong rồi chúng tôi sẽ gửi cái Rumble qua cho anh để anh sign up vào, để mỗi buổi tối đó 8 giờ tối giờ Dallas Texas, có nghĩa là 6 giờ chiều giờ San Jose, anh có thể vào để mà nghe chương trình Anh Em Cánh Hữu nha anh. Rồi, cảm ơn anh rất là nhiều. Anh vào trong đó rồi anh sign up rất là dễ. Rồi, cảm ơn anh rất là nhiều. Bây giờ đây là 11 giờ đêm, bên anh là 9 giờ tối. Chúc anh một buổi tối rất là vui với gia đình và chờ đợi tin chiến thắng từ Malago. Ok. Rồi, cảm ơn anh, gia đình, anh em cánh hữu hết lòng vì Tổng thống Donald Trump, phải không? Rồi, em cảm ơn anh rất là nhiều. Em lưu tên anh và em sẽ gửi đường link cho anh. Dạ. Chị ở tại chỗ Tổng Trump á. Đúng rồi, tại West Palm Beach á.
Headquarter của Headquarter đóng trong West Palm Beach, Florida. Hồi nãy mình 230 mà người ta coi đài khác mình 232 ha. Em đã nói là mỗi đài nó có một cái gì trước. Nó tính cái này cái Mình kia không nó có khác thấy nhau. cái nào mà 2 Không, điểm á, nó không có giống nhau đâu ít chị. lắm là 3 điểm. Đứa này cao đứa kia cao thôi, nó khác thôi. Nhưng mà anh Đại Hoàng anh nói có lý đó. Anh nói có lý theo kiểu là cộng Alaska cho nữa là tổng trung đủ 270, nhưng mà em bảo đảm với chị này tổng trung sẽ trên 270. Hơn. Còn nhiều tiểu bang. 27 mấy 80 đó. Cho nên đến giờ phút này đó, chị Ohio ông tổng thống Trump lên cái nữa là nhiều á. Ohio tới mười mấy cử tri đoàn. Kỳ này bên Cộng hòa cũng nhiều người giỏi mà chỉ có ông Hùng với bà. Trời ơi, hai người đó rất tội nghiệp quá, đáng giá hai cái người giỏi đó mà. Thưa quý anh chị em, chúng tôi vừa mới nhận được một cái new update, đó là bà Kamala Harris đã hèn hạ tới nổi giận và tuyên bố rằng tối nay bà sẽ không nói gì hết. Có nghĩa là bà không có nói gì nữa mà nói. Bà không có gọi Tổng Trump chúc mừng chiến thắng tối nay, không nói gì hết. Và đêm nay không nói gì hết, giống y như bà Hillary ngày xưa. Rồi bà ta nhờ một người ra nói lời cảm ơn mọi người, rồi kêu người ta đi về. Headquarter của bà Kamala Harris đã tắt đèn, ai về nhà nấy. Và bà nói rằng ngày mai bà mới trở lại. Của hỏi bà Cà sao không ở lại để chờ chiến thắng ăn mừng ta. Vậy là thua chắc rồi phải không? Thưa quý anh chị em, những anh chị em nào mà giờ này khuya rồi đó thì quý vị cần một chút cà phê đi, rồi hát thêm cái bài mà đêm nay thời gian đứng yên lắng động. Phải không quý vị? Uống một chút cà phê để chờ thời gian nó đứng yên và chúng ta chờ kết quả chính thức để được gọi đến từ Malago, West Palm Beach đó quý vị. Chúng tôi thấy mọi người tập trung ở đó rất là đông để mà chờ tin chiến thắng. Hoa đang hỏi anh Chung sao rồi và anh ấy thắng rồi. Vui quá quý vị ha. Bây giờ chúng ta chắc chắn là coi như thắng, nhưng mà bây giờ con số nó có lên trên 300 không thì bây giờ chúng ta đang chờ đợi. Rồi, xin chào người đẹp, em gái của Trần Quang đây. Thưa quý anh chị em, trên diễn đàn anh em cánh hữu, giờ hôm nay chúng tôi có một người em gọi từ Việt Nam, Trần Tuyết Trinh. Nhưng mà vì buổi trưa bên đó cho nên chúng tôi chỉ cho em nói chuyện thôi, và chúng tôi dứt khoát không có chiếu hình của em gái Trần Quang lên để cho người ta coi thử là em đang trên diễn đàn anh em cánh hữu á. Xin mời em lên tiếng. Xin chào. Em tính hỏi gì đây? Đang ở Việt Nam, Quảng Ngãi, Việt Nam. Em đang ở Quảng Ngãi. Thời tiết như thế nào ngoài đó em? Nói chung là trời tạnh mưa rồi. Ok em. Sáng giờ đi có mưa, giờ tạnh mưa rồi. Ok. Em cũng đang theo dõi tin tức để biết tình hình bầu cử ở tại Hoa Kỳ, có đúng vậy không? Dạ đúng. Bởi vì anh biết rằng là anh em người ta gọi cái con nhà Tông mà không giống lông không giống cánh, cho nên là em nhìn Facebook của anh thì em biết rằng là anh yêu Tổng Trump như thế nào. Đi làm thì thôi chứ về nhà thì bao nhiêu tin tức bỏ lên trên đó. Giờ anh hỏi em một câu đầu tiên nè, em có mừng không khi mà Tổng Trump sắp có chiến thắng rồi? Em muốn hả? Em muốn hả? Ok. Thì vậy chứ. Bây giờ đây là ổng có 246 phiếu mà cần 270 mới thắng, nhưng mà những tiểu bang còn lại đó ổng đang gác hết. Có nghĩa là bà Cà 210 bà đứng đó từ 3-4 tiếng đồng hồ đến giờ rồi. Văn phòng tranh cử của bà cũng đã tắt đèn đi về hết, bởi vì là người ta tính ra không còn cái ngõ nào để mà cộng thêm hết. Trong khi Tổng Trump thì ở những cái phiếu, những tiểu bang khác người ta chưa có tính hết, cho nên chưa có call tức là gọi đó.
để mà cộng vào chừng nào người ta kho, tức là người ta gọi tiểu bang đó cho ông Trump thì mới lấy con số mười mấy cộng vô cho ổng. Cho nên chưa kho thì chưa gọi, nhưng mà hiện tại ổng đang gác. Có nghĩa là con đường tổng Trump sẽ chiến thắng tối nay là có thật, rất là rõ ràng. Còn con đường của bà Cà thì tối đuôi, tối đen như mực. Nói như vậy để cho em mừng là coi như là bao nhiêu thời gian chờ đợi. Em cũng biết là anh đi làm rất là cực ở ngoài đường ngoài sáng, nhưng mà em nhìn cái hoạt động của anh trên mạng xã hội thì em biết được anh dành công sức cho cái cuộc chiến đấu này rất là lâu và bỏ rất là nhiều cái tình cảm của mình trong đó. Bây giờ anh hỏi em là trong cái gọi là một đại diện đi, một người Việt Nam đi, nhìn về lúc em gọi đó là chưa có tiểu bang Georgia. Ở bên Việt Nam nó chậm đó em, bên đây tiểu bang Georgia tổng Trump thắng rồi. Georgia và Pennsylvania chưa có, tiểu bang nó quan trọng lắm. Sẽ thắng 19 phiếu nữa. Tiểu bang đó là đang 80 mấy %, nhưng mà anh Đại, em đợi chút xíu nha, có một người gọi đó. Ok, hello anh. Hai 251 rồi, cảm ơn anh. Alaska 3 phiếu. Dạ, Alaska. Là 251, bây giờ còn bao nhiêu nữa? 19 phiếu nữa. Ok. Mà ở tại Pennsylvania là đang bao nhiêu % count rồi? Hơn 3.4% mà đã cao 90 mấy % phiếu rồi. Có nghĩa là trên cả 100.000 phiếu. Anh, chưa cộng nạp. Anh có biết là 210 của bà Cà đã đứng cách đây mấy tiếng đồng hồ rồi và văn phòng của bà đã đóng cửa hết, đi về hết rồi. Anh có biết cái tin đó không? 216 thì cũng vẫn đứng đó thôi. Bà thua rồi. Bây giờ đây tôi nói với anh là người ta đang chiếu đèn về cái headquarter của ông Trump ở tại Malago, còn văn phòng bà Cà đó đóng thì cửa. tối thui bà mò, nhưng mà bà nói rằng là tối nay đó bà không chúc mừng, bà không chúc mừng ông Trump gì hết đấy. Ok, có gì ngày mai tính. Bà đi về bà ngủ, bà đã bà mệt rồi đó. Rồi thôi vậy đi, anh giữ gìn sức khỏe. Tôi đang có phone với một đứa em bên Việt Nam chút xíu. Cảm ơn anh. Giờ về chùm men rồi. Vừa rồi đó là em có nghe một người đó, anh đó cũng là người Đà Nẵng á, ảnh hồi xưa ảnh chơi bóng rổ cho một cái đội tuyển cũng ở ngoài cái đại học gì ngoài Đà Nẵng á, cũng giỏi lắm á. Ảnh mới đi theo gia đình qua đây định cư cũng độ chừng khoảng 10 năm nay. Ảnh tên là Hoàng Anh Đại, cũng tham gia diễn đàn anh em cánh hữu đó, cho nên em cũng đang theo dõi tin tức, rồi có gì thì anh gọi. Giờ quay trở lại câu hỏi của em nè. Bởi vì chương trình tối hôm nay đó là chương trình livestream ở trên toàn cầu cho tất cả anh chị em ở khắp nơi được theo dõi, và đặc biệt là người ta gọi là gì, đã lỡ một lần rồi cho nên quản rồi, cho nên tối này là coi như ráng căng cho đến khi nào có chiến thắng thôi, chứ không có đi ngủ nửa chừng nữa. Vậy bây giờ anh hỏi em là người Việt Nam nghĩ gì về tổng Trump nhìn chung? Nói chung là họ muốn ông Trump là tổng thống. Bây giờ là họ không muốn chiến tranh. Biết vậy là cũng tốt rồi đó. Biết ông Trump làm tổng thống không có chiến tranh là tốt rồi đó. Bởi vì thật sự thì bây giờ đó, càng nhìn sâu vào trong cái xã hội nền chính trị Hoa Kỳ, cái cơ bản là họ nói là ông Trump ông đánh thuế tại Trung Quốc, ông gác tại Trung Quốc, cho nên tại Trung Quốc không có dám làm gì Việt Nam. Quả đúng, nó có liên quan hết rồi. Không dám kẹp nó. Đúng rồi, không dám kẹp nó phải không? Thằng Nga nó kẹp nó thằng U đó thì đây rồi. Không dám kẹp nó thằng Việt. Đúng rồi. Cái đó là cái hay đấy. Việt Nam mình coi cũng lợi thế lắm đó. Thưa quý vị, 3-4-5 năm nay quý vị nghe tiếng nói của Trần Quang nhưng chưa bao giờ nghe tiếng nói của em gái của Trần Quang, đúng không? Đây là cô em thứ kế tiếp đi quý vị, Trần Quang thứ 8, cổ thứ 9 đó. Cũng là cô giáo đó, nhưng mà bây giờ đây chúng tôi là thầy giáo thì tháo dài hết trơn rồi. Đang retire ở tại Quảng Ngãi. Gọi qua đây để hỏi thăm về tình hình bầu cử ở đây. Cảm ơn em rất là nhiều. Em có muốn chia sẻ gì thêm nữa không?
Ok. Thôi được rồi, có gì thì em nắm cái thông tin là tối nay Tổng Trump sẽ chiến thắng. Có ai hỏi cho em biết thì đại khái nó là như vậy. Tại sao biết được là bởi vì phía bên bà Cà lên tới 216 rồi đứng đó. Còn Tổng Trump thì đang 246, nhưng mà những tiểu bang còn lại đó để cộng cho bà Cà hoặc là cộng cho ông Trump gì đó thì nó đều nghiêng về Tổng Trump hết. Mặc dù con số cuối cùng nó vẫn chưa có, nhưng mà có những con số như 90% rồi mà Tổng Trump đang gác 3-4%. Mà 3-4% là tới một vài trăm ngàn phiếu làm quý vị. Nhưng mà rút kinh nghiệm năm 2020, thắng thì thắng vậy nhưng mà phải thức canh nó, chứ còn ngủ cả đêm nó đổ phiếu di dân lậu vào sáng ngày mai rồi khóc một dòng sông á. Thôi vậy cảm ơn em rất là nhiều nha, giữ gìn sức khỏe Út ơi. Ok, bye. Em ruột của em đó chị. Con nhỏ bên Việt Nam tội nghiệp. Dạ. Nước là ông Trump lên. 2-3 đứa bên Việt Nam gọi nó Việt Nam. 2-3 đứa này đều gọi hết Việt Nam này. Nó sợ đứa nào cũng ngóng chờ. Biết sao nó không làm gì được, nhưng mà nó cũng giống như nó nói hồi nãy đó. Mấy bà nhìn mà ít hơn, nó cũng sợ. Nó có nhà gì nó nhờ qua Việt Nam. Nó chuyển qua chuyển lại bên đó. Quý vị thấy trên màn hình đó là hai sứ ngôn viên của đài truyền hình SBTN, quý vị ai cũng nở một nụ cười cả. Bởi vì cái niềm tin chiến thắng đang ở trong lời nói, trong ngôn ngữ, trong mắt của họ. Người ta đang đứng ở ngoài chỗ ông Trump coi hả? Đang ở cái chỗ nơi mà bản danh của ông Trump đó. Sao? Bên đó cũng đang ngóng chờ tin của Tổng thống Donald Trump phải không? Tối nay em bên Việt Nam cũng ăn mừng đi nha. Bây giờ là em đang on air toàn cầu đấy nha. Tức là em lên tiếng, tức là toàn cầu nghe tiếng của em đó. Rồi. Và có điều không có chiếu mặt em lên thôi. Và bây giờ thì cho trúng cử. Trúng cử chứ. Rồi nãy 246 vậy lên 247 cho điểm. Bởi vì sao đây cũng là em gái của Ngọc Phạm ở bên Việt Nam đây quý vị, và em cũng đang suốt ngày coi như là biết bà chị rất là yêu mến Tổng thống Donald Trump. Và trong cái hôm nay thì trong cái buổi livestream này thì em gái cũng đã hỏi thăm rằng là Tổng thống Trump đã thắng chưa trệ. Và bây giờ thì báo tin mừng là gì? Tổng thống Donald Trump của Hoa Kỳ thắng lớn. Và bây giờ kết quả thì vẫn chưa đi đến đích cuối cùng, nhưng mà nói chung là thắng lớn. Chúc mừng chưa? Chờ đợi hôm nay, làm lâu nay là anh chị là coi như là 4 năm coi như cả 8 năm trời đấy Trần Quang ha, từ năm coi như là theo đuổi cái lý tưởng này, và bây giờ đã thành công. Và Tổng thống Donald Trump đấy thì quay lại Bạch Cung, và như thế là nước Mỹ là vĩ đại trở lại đó. Điều đó là điều coi như là chắc là sẽ là vui lắm luôn á. Rồi. Lại sau đây. Cho anh hỏi thăm cô Hoa chút xíu nè. Em từ bên Việt Nam biết là yêu mến Tổng thống Donald J. Trump rồi đó, nhưng mà lý do anh hỏi em là tại sao như vậy? Trả lời coi. Tại sao thích ông Trump mà không thích Biden? Theo như em hiểu biết là bác Trump mới là một con người nói được, làm được. Đúng rồi. Quá đúng. Tiếng Mỹ người ta gọi là keep promise, tức là giữ lời hứa đó em. Nói được làm được. Là một cái người mà rất là thẳng thắn, và nói chung là bác mà đứng ra mà lãnh đạo đất nước Mỹ thì nói chung là đất nước Mỹ sẽ thay đổi rất là nhiều và phát triển được tốt. Còn nếu mà những người khác thì em sẽ không tin tưởng. Mà đất nước Mỹ mà hùng mạnh thì các cái nước khác cũng được hưởng xoái, có đúng không? Rồi, đặc biệt là sắp tới thì Việt Nam được hưởng xoái luôn ha. Rồi. Thì chưa biết, nhưng mà nói chung là bác Trump trúng cử là cũng rất là mừng. Rồi, cảm ơn em, đúng rồi. Qua cái màn hình lại cho coi thấy đỏ lòm rồi. Thế giới hiện nay của Biden và Kamala thì giống như một cái địa ngục của trần thế đó. Và bây giờ cho nhìn một chút thôi, cho nhìn một chút màu đỏ ha, màu cờ đó, đỏ rực đó. Có chút xíu xanh có chút xanh ở bên hai bờ đông tây thôi. Còn lại đỏ rực đó.
Tối nay là anh chị không có ngủ, canh thùng phiếu, khi nào mà coi như là ăn mừng chiến thắng rồi lúc đấy mới tính tiếp. Ngày mai thì anh vẫn phải đi làm, nhưng mà không có sợ, bởi vì Tổng thống Donald Trump đâu có biết mệt mỏi đâu. Tối hôm qua mà ông ấy 4-5 giờ sáng ông mới về đến nhà để đi nghỉ ngơi, rồi sáng việc không có biết mệt mỏi luôn á. Thưa các anh chị em, là chúng tôi đang nói chuyện với người bên Việt Nam. Cảm ơn anh Tân Vũ đã viết một vài cái comment như sau. Từ Texas cho chúng tôi là Vũ Minh Tân gửi lời những anh chị em ở Việt Nam. Cảm ơn Hoa đó, và cảm ơn Đức Tinh là đã. Thứ hai nữa là cảm ơn anh Thanh Phô đã tìm ra được diễn đàn anh em cánh hữu, và anh nói rằng là Red Control Senate. Cái câu như thế này đây, vui lên mọi người ơi, xong rồi. Xong rồi là sao Andy Quỳnh? Em dựa vào chỗ nào mà xong? Hiện tại anh thấy chưa có ai đạt được con số 270 cả. Em có gì mà có tin tức hay đó thì chừng khoảng, anh nghĩ khoảng 10 phút nữa đi, gọi lại để cho anh biết và giải thích tại làm sao xong rồi. Từ Việt Nam, Sài Gòn, cảm ơn chị Nguyễn Quyền Lan. Chúa đã chọn ngài Donald Trump làm thiên sứ để cứu thế giới rồi. Dạ đúng rồi đó. Bình an, chúc phúc cho ngài và thương ngài quá. Cảm ơn chị. Chị là một trong những người mà chúng tôi đã gặp tại Việt Nam rồi. Chị bỏ rất là nhiều tình cảm của mình. Ok. Rồi anh xin chào em nha. Bây giờ em đi Quỳnh gọi em ha. Rồi hẹn gặp lại sau ăn mừng chiến thắng nha. Rồi sao? Tất cả các anh chị em fan của bác Trump ấy là luôn luôn mạnh khỏe và giữ ý chí. Rồi cảm ơn em rất là nhiều. Đúng rồi, phải luôn luôn phải phai. Rồi. Đúng rồi, chọn đúng người phải không? Chọn đúng người đó. Và bây giờ cái tình yêu đó đã được đạt được ý nguyện. Đúng rồi, phải không? Những người thông minh mà, những con cháu của ngài Donald Trump toàn những người thông minh, biết nhìn xa và trông rộng, và đặc biệt đấy là gì? Có trách nhiệm đối với đúng rồi, phải vậy chứ làm gì ra đấy. Chỉ cần là nhìn gia đình của Tổng thống Donald Trump là sẽ biết được đấy là cái văn hóa, cái nề nếp, cái cách giáo dục của gia đình của Tổng thống Donald Trump như thế nào. Thưa các anh chị em, chỉ qua một cái màn hình nhỏ thôi mà chúng tôi kết nối được trong ngoài. Sao? Bye em. Rồi, bây giờ lại có người gọi. Bây giờ em tạm thời hello Andy Quỳnh, welcome back. Em có thể chia sẻ thêm một số tin tức mới cho anh nghe, anh cho diễn đàn em cánh hữu nghe coi. Đài và Fox News nó đã gọi Pennsylvania rồi anh. Pennsylvania nó gọi hồi nào em? Mới gọi xong 267 rồi. Rồi 267 rồi, ok. Em bây giờ 267, bây giờ em check giùm anh nè. Có phải Alaska đã lọt về Tổng thống Trump rồi không? Alaska thì nó chưa lọt, nhưng mà thật ra mình không cần Alaska, Nevada đang trên đà thắng luôn. Nevada thấy điểm Tổng thống Donald Trump nó chưa co, nhưng mà Nevada Tổng Trump bao nhiêu? Thế nãy sao 70 mấy %? Nevada Tổng thống Trump hiện bây giờ là 50-47 là 3%, nhưng mà hồi nãy anh Quỳnh, anh Hoàng Anh Đại có nói rằng là ở đâu đó nó gọi Alaska đây, anh Hoàng Anh Đại gọi thôi được rồi, để cho ông ấy. Anh đang nói chuyện chưa gọi, nhưng mà khi mà Tổng thống Trump đã lấy Pennsylvania rồi á, cái Alaska không cần nữa. Ông chỉ cần lấy cái Arizona thôi. Ok. Mừng quá chị Tâm ơi. Bây giờ em nói là với 19 phiếu của Pennsylvania cộng vô, em có thấy cái vai trò của ông Musk đã bỏ ra cả tuần lễ và bỏ tới cái việc mà 47 đồng rồi 1 triệu gì đó trong suốt đó, nó có giá trị dễ sợ chưa? Nó na lại là 19 phiếu đó cộng vô là Tổng thống Donald Trump hiện tại có 267 hả em? Đúng rồi. Anh nhớ lúc kỳ em nói với anh là không có ai mà giúp được Tổng thống Trump, chỉ trừ lên mới thôi. Đúng rồi, anh có nghe chuyện đó, anh nhớ chuyện đó mà. Dạ. Lúc đó là ông chưa có endorse, nhưng mà anh nói là mà ông đã có phần hơn nghiêng qua, anh nói không có ai giúp được ông Trump, chỉ có Elon Musk. Nếu mà Elon Musk không bước ra đó thì là ông Trump cũng đã mất. Ok. Ông Tổng thống Elon Musk không những bước ra mà đi vận động mỗi ngày cho ông Trump từ hôm đó tới hôm nay là một cái công rất là lớn. Đúng rồi, bởi vì hôm qua hôm kia gì đó anh có chia sẻ trong diễn đàn đó,
Phía bên bà Cà đó, các tỷ phú đứng sau lưng ủng hộ họ cho tới 900 triệu, mà Tổng Trump chỉ có 300 mấy triệu thôi. Trong khi đó, nếu mà tính cái cá nhân ủng hộ đó, thì ông Musk tặng ông Trump tới 134 triệu, mà ông Michael Plumber gửi cho bà Cà có 42 triệu. Cho nên cái con số cá nhân đó nó đánh giá được cái chiến dịch tranh cử của Tổng thống Trump cần những cái người nhảy ra vào đúng thời điểm. Ông Musk là một, ông Joe Rogan là hai, rồi cái cô mà Megyn Kelly mà chiều em có nói, em kể thêm về câu chuyện của cô Megyn Kelly cho anh nghe không? Thì anh cũng biết là vào cái năm mà 2016, ông lúc mà Megyn Kelly vẫn còn làm cái đài Fox là làm ông đã là cái chủ trì một trong những cái Sứ ngôn viên gạo cội á. Sứ ngôn viên, dạ. Giữa bả với là ông Trump cũng có tìm rất là lâu, ông Trump cũng nói xấu bả nhiều. Nhưng mà tại sao năm nay bả là cái vũ khí cuối cùng và ông tổng thống không đem ra? Tại sao bả là người đàn bà? Để mà cho nên ở ngoài nó nói là phiếu cho bầu cho tổng thống Trump là đàn bà nhiều, theo anh nghĩ là cũng không đến nỗi nhiều đến như vậy. Rõ ràng không ai nghĩ là Pennsylvania nó sẽ gọi đêm nay. Ok. Đúng không? Mà bây giờ nó đã gọi luôn rồi, có nghĩa là sao? Tất cả mọi đài truyền thông rồi đã bắt đầu quay xe. Nếu vậy có vẻ anh biết sao không? Chiều nay đó anh vẫn cố tình né thằng Fox mà anh đi với RSBN là bởi vì nó có cái mức độ tín cẩn. Anh nói cái chuyện mà giống y như là hồi trước mình đặt niềm tin vào đài Fox nhiều quá, qua cái vụ mà ở 2020 vừa rồi đó làm mình thất vọng, cho nên chiều nay tự nhiên muốn né nó ra. Nhưng mà anyway bây giờ đây em thấy đó, trông có vẻ nó trung thực hơn năm 2020 khi mà nó call Pennsylvania tối nay. Anh chỉ sợ một điều á, là nó giữ Pennsylvania suốt cả đêm là rất là mệt. Bây giờ đây mình có cái đó rồi đó thì cái con đường chiến thắng nó lại thấy nó càng rộng hơn, phải không quý vị? Quá rộng. Bây giờ đây thì chúng tôi thấy trong đêm nay tổng thống Trump sẽ tuyên bố chiến thắng luôn, không cần phải mà chờ vài ngày nữa. Trong đêm nay và cũng không cần cái sự chúc mừng của bà Cà, có đúng không? Không cần luôn, cho bà đi ăn chú luôn. Đúng rồi, cần chi? Hồi nãy anh có nói em rồi đó, bà tắt đèn bà đi về và bà nói rằng là bà không nói gì đêm nay. Trời, bà khóc quá trời quá đất là mới ngoại em mà. Khóc một dòng sông hay là khóc một đại dương đây? Đại dương chứ. Khóc một đại dương luôn. Và đại dương. Nếu anh chị em, nếu quý vị để ý đó thì Andy Quỳnh lúc nào cũng vậy. Từ những ngày chúng tôi vừa mới mở cái kênh YouTube Anh Em Cánh Hữu 3-4 năm về trước, thì thỉnh thoảng chúng tôi vẫn gọi mọi người gọi vào. Thôi bây giờ để cho anh Đại nói trước đi hả? Không được. Anh Đại Hoàng hồi nãy, Andy Quỳnh đợi chút xíu nha. Dạ. Anh chừng khoảng 10-15 phút anh hãy gọi lại đi, bởi vì có một người khác người ta đang on air, phone không có chia 2-3 người được nghe anh. Hello. Ủa Andy Quỳnh còn đó. Ok. Dạ, ok, để em hang up cho người kia nói đi. Thôi được rồi em. Anyway thì cảm ơn Andy Quỳnh rất là nhiều nha. Em vẫn là Andy của ngày nào, rất là chia sẻ rất là thông tin tin tức. Giữ phone rồi có gì nữa thì lát nữa chia sẻ trở lại. Xin cảm ơn em. Đêm nay phải thức chọn đêm nay đến nghe anh Điều Huỳnh. Ok rồi bye em. Vậy thì em phải uống cà phê chứ chị đâu cần uống cà phê mà chị cũng tỉnh như sáo luôn. Ở đây anh chỉ có khô bò với bia Modelo thôi. Ok. Nay Tổng thống Trump thắng là coi như tỉnh hẳn luôn. Rồi anh gọi cho anh Đại đi đây. Anh Đại. Thưa quý anh chị em, là ở trong cái màn hình hiện tại thì chúng tôi thấy một số anh chị em vẫn giữ làn sóng của Anh Em Cánh Hữu. Cảm ơn chị Nguyễn Quyền Lan, bà Cà Ri đã khóc một đại dương rồi. Tân Vũ, Bravo Andy Quỳnh, cảm ơn anh Tăng. Anh là một người sinh hoạt diễn đàn Anh Em Cánh Hữu cũng rất là lâu, và chúng tôi thích anh Vũ Minh Tân ở cái chỗ là anh cast cái sự kiện rất là nhanh. Bởi vì khi chúng ta lên sóng là chúng ta có sự tương tác, cho dù Trần Quang có nói cái gì và khách xa có là ai thì cái người theo dõi chương trình vẫn để mắt vào đó
và bỏ những cái comment để chia sẻ. Mọi người đều biết rằng là những người ở xa như Việt Nam này nọ thì vẫn được những người trong diễn đàn đang ghi nhận những cái chia sẻ của mình. Cảm ơn anh Vũ Minh Tân đã nghe và hoan hô Andy Quỳnh và chia sẻ với những anh chị em ở tại Việt Nam. Ngô Khắc Kế từ Việt Nam không có số phone. Ngô Khắc Kế có thể gọi cho diễn đàn anh em cánh hữu qua bên cái Messenger hoặc là qua cái Viber nha. Ngô Khắc Kế nếu như muốn gọi. Chị Nguyễn Huyền Lan cũng vậy, muốn nói chuyện gì với diễn đàn anh em cánh hữu tối hôm nay thì có thể gọi, không gọi phone được thì gọi Messenger qua bên cái Viber hoặc là cái Facebook. Đấy. Cảm ơn Jenny Wagner, em đã vào trong YouTube trở lại rồi đúng không? Một số anh chị em chúng tôi thấy đã có mặt tính cho giờ phút này. Diễn đàn chúng ta rất là nhỏ, nhưng chúng tôi nói với quý vị rằng nhỏ nhưng mà có vỏ đó. Vỏ ở đây chính là cái tinh thần của quý vị. Cảm ơn một số anh chị em vẫn gặp gỡ, vẫn bỏ thời gian để mà chia sẻ cái tình cảm của mình đối với diễn đàn anh em cánh hữu hàng đêm. Anh gọi lại cho anh Đại gọi mấy lần rồi đây. Anh đang muốn chia sẻ cái điều ở đây, cho anh ngồi đây, để điện thoại đây. Bên này anh gọi bên này. Ủa anh gọi bên này mà. Sao đã tắt rồi? Rồi, thôi sao? Có một người chúng tôi thấy Phú Nguyễn. Chị Kim Phạm ơi, chị nói Phú Nguyễn nào vậy? Chứ em đã follow Kim Phạm 0707 bên Rumble lâu lắm rồi. Sorry Phú Nguyễn nha. Thắng rồi. Thắng là thắng cái sao anh? Thắng rồi, Pennsylvania thắng là đủ 270 rồi. Ở đâu đủ? Thì Pennsylvania 10 tháng 10 kho xong là 19 phiếu rồi đủ 270. Ở bên còn tiếp tục nữa anh. Ở bên Alaska đâu có ai gọi đâu, anh gọi chứ đâu có ai gọi đâu. Đó, bên Alaska New Mexico gọi rồi. Là New Mexico. Có New Mexico nó gọi nhưng mấy đài khác đâu có gọi đâu. Thì New Mexico gọi nhưng mà không đại. Cái tổng thống đã chuẩn bị hết thế này. Đó. Chuẩn bị mà ăn mừng chiến thắng cái gì rồi. Chuẩn bị ra đó. Hơn 210 mà có nhiều có quýnh nãy giờ nó không. Thưa quý anh chị em, tờ New York Times người ta đưa ra một cái thông báo mà làm mọi người chiến đấu mà coi như bao nhiêu năm nay chị ơi. Làm cho mọi người sửng sốt đó. Mừng quá. Là Trump projected to win popular vote, có nghĩa là chưa bao giờ mà tổng thống Trump vừa chiến thắng cái cử tri đoàn mà thắng luôn cái popular vote luôn. Phiếu phổ thông đó. Đây là đài New York Times đó nha quý vị. Tờ báo New York Times người ta nói là Trump projected, tức là Trump dự đoán to win popular vote. Vậy thì bây giờ mà ông đã tính ông khi mà được 270 là tính ông được cái gì đó, được 67 triệu phiếu mà. Khủng khiếp chưa? Tức là khoảng 67 triệu phiếu hả? Ok. Nhưng mà nếu tính hết cho đến tổng cộng tất cả năm mươi bang thì con số nó còn tăng nữa. Còn tăng không bao nhiêu, còn tăng không nhiêu, cộng cả hai bên lại thì năm nay cái số lượng người đi bầu ít hơn năm 20. Không được 560 triệu đâu. Vậy mà ít hơn năm 2020 và cuối cùng 2020 nó ăn cướp mất hồi nào không ai? Ok. Nhưng mà tại vì năm nay là vì rất nhiều coi như mà tụi dân chủ bỏ không đi bầu. Không bầu cho Trump mà bỏ không bầu cho mẹ
Rồi anh cho tôi chia sẻ một cái comment của một anh chị em trong diễn đàn anh em cánh hữu, đó là anh Đạt Đỗ. Chúng tôi cảm ơn anh rất là nhiều đang theo dõi anh chị Ngọc Trần Quang, Ngọc Phạm và diễn đàn anh em cánh hữu đã 4 giờ từ 8 giờ tối đến bây giờ đây. Sau khi Tổng Thống chiến thắng, Chúa luôn luôn bảo vệ ông suốt 4 năm vừa qua và sẽ 4 năm sắp tới. Cảm ơn anh Đạt Đỗ rất là nhiều. Đây Ngọc Phạm và Trần Quang quay lưng lại cho mọi người xem cái áo đây đây. Anh Trần Quang. Thưa các anh chị em là chúng tôi luôn luôn cố gắng quý vị cũng biết. Quay lại cho mọi người thấy. Đứng không, đứng dậy. Đây, đứng này, đứng sát đồ. Đây, cái gì? Rồi. Rồi, cảm ơn anh rất là nhiều về những cái thông tin anh vừa đó, nhưng mà chúng tôi thấy là bên Newmax thì người ta gọi Tổng thống thắng ở tại Alaska. Bây giờ tụi tôi cũng đang chờ thằng Phúc nó gọi thêm thằng Alaska ra tiếng nữa là coi như là Pennsylvania nó Tổng thống trong đậu luôn kìa. Cái điều mà đáng mừng nhất á, là Pennsylvania được gọi tối nay đó. Bởi vì anh biết sao không? Ở bên đài Fox nó gọi Pennsylvania cho Tổng Trump cách đây khoảng nửa tiếng, mà bây giờ đây đó ở bên RSBN người ta mới vừa gọi xong 19 electoral vote cộng vào cho Tổng thống Donald J. Trump ở tại tiểu bang Pennsylvania. Anh có thấy không? Ở bên đài Fox nó gọi sớm mà bên này đó, cho nên á đừng có cãi với nhau về con số, bởi vì đài này, đài nọ, đài kia nó trên là chút đỉnh. Nhưng mà những cái điều vui chung á là bà Cà không có đường chiến thắng, văn phòng của bà đã đóng cửa bỏ về. Còn lại đó, phía bên Tổng thống Trump á thì cái đường chiến thắng rất là rộng mở, bởi vì con số càng ngày càng tăng và những tiểu bang còn lại thì Tổng Trump đang ở cái thế dẫn đầu. Và điều đặc biệt nữa là chúng tôi thấy trên đài truyền hình RSBN họ đang livestream một đám đông rất là đông và hào hứng ở tại Malago. Cả cái sân khấu để mà mừng chiến thắng cũng đã ready. Chuẩn bị hết rồi. Thôi thì những anh chị em nào còn trong diễn đàn đó ráng thức cùng với chúng tôi cho đến khi chúng ta có kết quả. Dạ đúng rồi đấy anh. Cỡ đó đấy. Nếu mà từ 305 đến 312 thì là đúng y như trong cái cuộc bầu cử của năm 2016 đó anh. Bởi vì người ta nói như thế này nè, người ta nói thế này. Cái cuộc bầu cử năm nay đó nó giống 2016 chứ không giống 2020, có nghĩa là bà Cà cũng giống như bà Hill vậy đó, lên tới đó rồi đứng sững, không tìm đâu ra được phiếu nữa hết. Sau khi mà co được cái kho California dưới bên cái tiểu bang Oregon màu xanh với theo lại Washington State, 3 tiểu bang màu xanh. Nhưng mà thôi bây giờ chị nói là coi như bây giờ là coi như mà đại thắng rồi. Dạ đại thắng thì anh ơi. Bây giờ là hết ngủ cha rồi. Dạ đúng rồi, làm sao ngủ được anh, tỉnh luôn rồi, không có ngủ anh biết cái là không có ai mà khui bia mà mình cộng. Trời ơi, đây nè anh này, không nè. Tụi tôi đang có Corona đây, rồi đang đang có Modelo chứ đang có khô bò nè, rồi nhưng mà bên anh là còn có được 3 người anh với nhưng mà anh Đại có biết là Vũ nó thắng 12 chai rượu XO không? Có biết Vũ không? Nha, anh chuẩn bị nha. 270 triệu đồng một chai mà 12 chai là 3.000 đó, với theo lại một bữa nhà hàng nữa. Chưa, sẽ thông báo sau anh. Bữa tiệc ngày nào phải thông báo sau. Anh để cái logo. Thôi vậy đi, anh giữ gìn sức khỏe, có gì thì gọi lại. Cảm ơn anh. Để cái logo lại đây anh. Gia đình anh em cánh hữu nghe, ai mà muốn về Dallas thì chúng ta hãy ghi danh nha. Còn cái ngày nào thì Ngọc Phạm Trần Quang sẽ thông báo, sẽ hẹn hò để mà ăn mừng chiến thắng của Tổng thống Trump. Và cái tiệc này là quốc vũ thắng. Thưa quý anh chị em, cho đến bây giờ đây thì chuyện gì chúng tôi nói ngày hôm qua đó đã thành sự thật. Và anh em cánh hữu khỏi có phải trả đồng nào cả. Và người ta đã ký giấy chịu trả 12 chai rượu XO cùng với một bữa tiệc mà chúng ta muốn ăn gì thì gọi.
Cho nên chúng ta có một cái party rất là vui ở tại Dallas, Texas. Những anh chị em nào ở xa có cơ hội muốn gặp diễn đàn anh em Cánh Hữu, Ngọc Phạm, Trần Quang và một số anh chị em ở đây có thể bay về đây ở lại để mà tham dự buổi tiệc cùng chúng tôi. Chúng tôi sẽ quay trở lại trong một vài phút nữa. Xin cảm ơn các anh chị em rất nhiều. Thấy rồi, còn mấy cái này chưa vô nữa nè. Chưa nãy chờ chị con chị tiến vô á, chỉ có buồn là ông Hùng không có ra được thôi. Dạ. Còn mấy cái nữa mà không phải là 280 mấy rồi, 90 mấy á, khoảng 300 trở xuống á, còn cộng như nữa mà nó không nhảy vào ổng, nhưng mà từ từ sẽ vô cho đâu chạm đâu. Dạ. Lát gì đủ cho mình chụp hình liền. Chụp hình liền chứ. 69 rồi, 269. Giờ vô một cái nữa là đủ rồi. Mà nó chưa cộng vô. Chờ nó cộng này. Ôi trời, còn quá trời Louisiana này. 100% đó. Louisiana nữa là còn 8 phiếu nữa, trời ơi, ông trên 300. Không, chị nghĩ khoảng 300. Là trên 300 thôi, 300. Nhiều lắm, nhiều tiểu bang chưa cộng vô. Có nữa nè, Kansas cũng có. Dạ. 9 mấy %. Đó, 100 nè. Trời ơi, Khao Hồ Trâm. Khao Hồ Trâm, cảm ơn Khao Hồ Trâm đã chúc mừng chiến thắng của Tổng thống Donald Trump và đã gửi cho channel Anh Em Cánh Hữu 50 đồng. Xin cảm ơn em. Xí nữa Trần Quang sẽ gọi cho Khao Hồ Trâm nha, để ăn mừng chiến thắng. Cảm ơn em nhiều lắm luôn. Rồi, 270. 270 Tổng thống Donald Trump. Và tiếp tục, con số vẫn không dừng, tiếp tục tăng. Không lẽ phải hơn nó mà nó còn gì giấu đâu mấy nè. Đang nãy 269 có gì có. Anh ơi, bây giờ Khao Hồ Trâm. Khao Hồ Trâm vừa tặng quà đây. Người ta 69 là trong nó dương nó có điểm thành 70, nó lại phải vô 4 điểm, nó lại 83 đó. Trần Quang lấy cái số của Khao Hồ Trâm, gọi cho Khao Hồ Trâm xí. Khao Hồ Trâm mới gửi quà từ ăn mừng chiến thắng đây. Mừng quá. Trời ơi, mừng quá, cứu rồi. Trời ơi, bao nhiêu năm chờ đợi chúng tôi chiến đấu, một cái cuộc chiến đấu của chúng tôi không bị uổng phí. Sống với tụi này nhai nào vậy. Rồi, mừng quá. Em có 2 cái thùng đồ gỡ cái nó cũng làm khó rồi, cái cũng cuối cùng mất một thùng. Thôi kệ nó. Chúa luôn ở trong người, cứu lại. Và luôn là giờ Chúa tụi nó không có làm nữa đâu. Cho anh em Cánh Hữu. Phải biết hôm qua chị Phổ trả tiền nước luôn từ từ. Trời, nó nhân cốt vậy đó. Nếu trả từ từ nó không chịu. Rồi nó biết rồi đó, nó nhân cốt nó lụm càng sớm càng tốt. Nhưng mà chị trả được. Bây giờ nằm bên cạnh nên coi từ chiều giờ. Khao Hồ Trâm. Tại sao là hết xí quách? Bây giờ đây là vô đầy năng lượng chứ. Em làm mấy chai bia vô là xí quách lại liền chứ có gì đâu. Rồi, đủ rồi, mừng quá. Bây giờ đây thì anh thấy là IBN nó đã có con số 270 cho Tổng thống Trump rồi đó em. Nhưng mà anh nghĩ rằng là Tổng thống Trump sẽ đạt con số khoảng trên 300 bởi vì còn... Ủa, em coi nhiều đài tiếng Việt mà, em coi từ chiều giờ. Thế là em cũng đi coi như... Mà sao hồi nãy anh gọi em không bắt phone? Tại mê coi quá. Mê quá. Cho anh nói gửi lời cảm ơn em rất là nhiều về tiền cà phê tối nay gửi đến cho anh em Cánh Hữu. Em có biết là tự nhiên trời xui đất khiến tối nay nó thả anh em Cánh Hữu ra thì em mới có dịp nói chuyện, cho nếu bên bồi em đâu có vào được đâu. Ông gì đó quên rồi, ông đại tá Hùng Cao. Rất là em. Ông Lam biết mà. Thương quá luôn. Không sao đâu, có gì thì từ từ rồi. Ông Trump lên cũng sẽ cho ông cũng vậy. Đúng, anh dứt khoát là anh nghĩ rằng đại tá Hùng cũng sẽ được là làm việc gì đó, và ổng còn trẻ lắm em, mới có 50 tuổi mà cũng mới có 2 lần thử lửa thôi. Có vậy tôi mới có thất bại thành công. Đúng rồi. Chúc mừng nha, chúc mừng mọi người nha.
Đó. Thưa các anh chị em, là ở trong diễn đàn hiện tại đó thì chúng tôi có sự góp tiếng nói thì đúng hơn của Khâu trong đây. Em gửi lời chào đến mọi người, bởi vì mọi người cũng đã hỏi thăm em lâu nay là Khâu trong đang ở đâu và không thấy em lên tiếng. Ok. Trời ơi, đạn bắn không chết mà chị. Thấy không? Đạn bắn mà không chết mà, làm sao mà ông thua được? Ok. Em biết ở trong diễn đàn có nhiều người nói tội lắm. 2016 không có biết ông Trump là ai, nhưng mà mấy năm nay nghe nói về ông nhiều quá cho nên bây giờ mới thấy hạnh phúc. Anyway thì cảm ơn Câu và Trump rất là nhiều. Bữa nào quay trở lại chương trình anh em kính hữu của một bài hát nào đi. Đúng rồi, ai cũng vậy đó em, lo lắng lắm. Rồi, anh em kính hữu mình và chiến thắng Phạm em. Bữa nào gặp lại nha. Cảm ơn em nhiều. Thưa quý vị, vừa rồi là tiếng nói của Câu và Trump. Thưa quý vị, ca sĩ Thiệu Kỳ Anh á, cảm ơn em rất là nhiều và em rất là bận rộn cho nên là không có vào diễn đàn anh em kính hữu thường được, nhưng mà em nói rằng là em vẫn tìm mọi cách để mà nghe lại. Nhưng mà cũng còn thấy mấy tiểu bang nó chưa điếm vô Xin chào bác Phong Tu, cảm ơn chị đang on air với diễn đàn anh em cánh hữu đây. Chị Phong Thu ơi, mừng quá chị Phong Thu ơi. Em biết là chị phải canh thùng phiếu mà. Vừa sớm mà đâu có nghe tiếng nói của chị gì đâu. Xem hết kỳ nữa. Đó, một cái đầu công dễ đâu trời. Trời, tự nhiên nó đếm mỏng chứ. Thương dữ vậy. Bên anh em canh hữu. Có cái gì thấy nhỏ bên cách sạch được không quá trời xung quanh. Khách của bên này cũng đậu. Chỉ có Hồng Cao là Hồng Cao cũng được thôi. Nhưng mà không sao, cũng không trong đậu một từ từ. Dạ. Cũng tự làm câu mà không. Dạ. Mình nó báo. Tổng thống số 47 đã ấy rồi chị ơi, 47 tổng thống. Thấy project winner đó chị, Donald J. Trump Tổng thống 47 ra đấy chị ơi. Nè em nói chị nghe Tổng nè. thống 47 của Hiệp Trung Quốc Hoa Kỳ. Yeah. Em nói chị nghe là hồi chiều em về đó, em thấy 15-17% đầu tiên đó là Hùng Cao được nhiều phiếu lắm. Không biết nó cao từ cái tiểu bang nào mà lúc đó là mừng quá. Cái tay kia thua Hùng Cao tới 15% lận. Bắt đầu từ 20% trở về sau đó là Hùng Cao theo không kịp. Mừng quá. Hiệp Trung Quốc Hoa Kỳ tổng thống số 47. 47 rồi. Biết sao? 47 em chụp rồi. Cái tiểu bang Virginia đó là không những Hùng Cao thua mà ông Trump cũng thua luôn. Nó rất là lưu manh. Nó chơi rồi nè, nó đã đi, Thu đã nói mấy tháng trước rồi không, đó là nó bỏ tiền ra nó mua phiếu của tất cả các sinh viên học sinh ở đó, nó mua phiếu hết. Mà chị cái tiểu bang đó 2 năm nay đó là thống đốc, phó thống đốc, tổng trưởng lý đều là Cộng hòa hết. Mà không giữ được cái tiểu bang thành Cộng hòa để rốt cuộc coi như trong cuộc bầu cử tổng thống này là cả cái ghế hành pháp của tổng thống cũng giống như kia đều bị thua người ta hết. Tại vì nó đã dùng tiền để nó mua sinh viên mà. Con của con nhỏ bạn của Thu á, nó đi qua bên đó nó thực tập đó bữa Thu nói cái đây mấy tháng rồi đúng không? Có nhớ không? Nó bỏ ra cho mỗi một đứa như vậy là $500 mà đi kiếm cho nó được $500 mà kiếm cho nó được làm mấy chục phiếu đó là được $500, 50 phiếu là được $500, 50 phiếu là $500. Tụi sinh viên nó đi là nó
viên là nó bỏ phiếu, nó lấy phiếu của sinh viên học sinh hết, mà 16 tuổi là nó đã cho đi gáy rồi. Thành ra ổng chiến đấu quá là giỏi luôn, ổng chiến đấu quá giỏi nên là ổng lấy nó, thua nó tới 16 điểm, mà bây giờ ổng chỉ còn thua nó có 3 điểm thôi, tức là ổng đánh như là ổng đánh cục nó tới 12 điểm luôn, 11 điểm mà. đánh cục nó tới 12 điểm mà, 11 điểm, còn ổng thua nó chỉ còn có 20 mấy điểm thôi, phải không? Mà bây giờ ổng có lên nữa là cái cuối cùng nó sẽ đổ phiếu của tụi sinh viên ra lắp dồ, tụi nó là lưu manh vậy đó. Cô biết trước mấy tháng rồi, nhưng mà mình á, mình cũng cầu nguyện đi, phải không? Được bao nhiêu đó thì được, cầu nguyện cho ổng, nhưng mà ổng cũng rất là vinh quang, mà ông còn cao, ổng sẽ được ông tổng thống Trump giao cho ổng một cái chức vụ trong cái nhiệm kỳ của ổng, tin đi. Ổng sẽ được. Chúc mừng quá chị ơi. Chính thức là Tổng thống thứ 47 của Hiệp chủng quốc Hoa Kỳ đã được kho. Mừng quá. Quá mừng chị luôn. Có liên lạc với bưu điện về cái vụ thùng hàng không? Ngày hôm nay là tụi nó nghĩ tới cái cách để nó đi đó, kiếm phiếu, nó đi gom phiếu cho cái tụi đó. Nó đâu có giờ đâu. Anh thấy bưu điện nhắn tanh nhắn teo không? Nó tập trung về cái đó hết, là nó không có dành gửi cái đó của mình đâu, cho mình đâu. Mừng quá. Chị biết Thu biết nên mà nó cũng không có thèm môi đâu cho mình nữa. Chị nó có cái này lạ nè chị. Năm nay á nghe, Tổng Trump không những thắng cái cử tri đoàn mà ông thắng luôn cái popular vote. Mừng quá. Tổng số phiếu của toàn dân trời ơi, ngày càng tỉnh luôn. Cao hơn phiếu của bà Cà, cho nên là ông thắng cả vừa cử tri đoàn vừa cả phiếu phổ thông á. Cả hai cái luôn. Rồi còn một điều nữa này chị thấy đó, thượng viện mình lấy trở lại rồi, 52 phiếu, cả ông D McCormick cũng ở bên Pennsylvania thắng luôn. Mình đang thượng viện chỉ cần 51 thôi là đó là đa số, mình 52. Rồi mặc dù Hùng Cao thua, bà Kerry Lake thua, nhưng mà lưỡng viện quốc hội là mình cũng ngon lành nữa. Còn ở dưới hạ viện đó mình đang gác nó nhiều lắm. Có nghĩa là hồi trước cái mọt thế nó mong manh có 5 ghế à. Cho nên là phải nói rằng cho đến bây giờ đây đó, là cho đến bây giờ đây đó là cái thế nước đang lên, thế nước đang lên đó, tức là gì? Hành pháp thì Tổng Trump vào, và hai cái lưỡng viện quốc hội bên lập pháp, tức là quốc hội đó đang ở thế cộng hòa, đang nắm cái thế chủ đạo, thì họ sẽ có cái cách để họ ủng hộ Tổng Trump để mà thực hiện những nghị trình trong những ngày sắp tới. Chị thấy không? Không, phải nước Mỹ vậy, đang còn là đúng là nước Mỹ của Chúa chị. Bây giờ em nói với chị nghe nè, ngày mai là tối thứ Tư đó, chị chuẩn bị chương trình của chị đi, rồi tập trung về vấn đề bầu cử. Mọi người cũng đang muốn nghe cái phần chia sẻ của chị đó. Chị sưu tầm tài liệu rồi chị chia sẻ rất là, bởi vì cứ mỗi thứ Tư là anh em rất là nghe chị nói lắm, cho nên là chờ đợi chị tối ngày mai. Xin gặp lại chị tối mai. Bây giờ tắt khe mấy anh chị đi để tới tội nghiệp quá. Dạ, nãy giờ em thấy cũng có một số anh chị em gọi vào đây, nhưng mà em đang nói chuyện với chị cho nên là em không có bắt vô. Dạ, bây giờ nhờ tin mừng, tin vui rồi. Lúc em gọi là chị Phong Thu gọi, cho nên anh không có nói chuyện với em được. Có một số anh chị em đang hỏi thăm về cái vụ 12 chai rượu với cái bữa tiệc đó, thành ra là em phải liên lạc với bên đối phương á, hỏi là quy định cho biết là cái ngày đó là ngày nào để họ đến. Sắp xếp cho rõ ràng. Nhà hàng thì thôi giờ cứ chọn miền Tây đi, bởi vì trong đó món gì cũng có. Ok. Rồi rượu thì cứ xách đủ ra 12 chai XO đi, rồi không hết thì mang về. Uống mình gọi là gì? Vừa uống vừa tắm. Vừa uống vừa tắm, tức là không sai không về đó. Thế cô anh chị em, một lần nữa chúng tôi xin thông báo với quý vị, diễn đàn anh em kính hữu đang sở hữu 12 chai rượu XO free, 270 đồng một chai, và một bữa tiệc, cái dùng từ Việt Nam đi, một bữa tiệc linh đình đi. Cảm ơn rất là nhiều. Phú Vũ gọi lại em liên lạc cái vụ đó.
Hả? Đã thêm cái đầu bạc. Nhưng mà làm sao phải nắm cho chắc cái trịch này chứ không là họ chạy làm đấy. Tức là Remy Martel XO đầu bạc, quý vị nhớ cụm từ đó nha. 270 triệu đồng một chai Remy Martel. Thắng lớn. Ở tại West Palm Beach, Florida, mọi người đang cười và cái sân khấu để mà chờ ông bà Trump ra chúc mừng chiến thắng đó quý vị. Chúng ta đang thấy một cái không khí. Các anh chị em vẫn giữ làn sóng anh em cánh hữu cho đến khi mà chúng ta thấy tổng thống xuất hiện nha quý vị. Xin cảm ơn Quốc Vũ rất là nhiều. Quá sung sướng em ha. Sung sướng nha. Quá sung sướng. Trời ơi, quá đã. Bye em. Trời ơi, Tổng thống Trump của chúng ta, Tổng thống thứ 47. Quá tuyệt vời. Hồi nãy anh gọi là chị Phong Thu gọi cho nên là tôi không bắt phone anh được, có gì không anh? Không, ý nói là thằng Alaska, New Mexico nó khô nhưng mà bây giờ nó chưa lên, nhưng mà bây giờ thằng bên Fox thì nó lên, thằng Wisconsin thắng Wisconsin 10 điểm thành 217. 277 chứ. 217. Sao 217 được, 217 sao thắng? 277. 277, tức là dư đi 7 điểm rồi đúng không? Wisconsin á, Wisconsin là thắng rồi đó. Bây giờ đây tức là Wisconsin đã thắng luôn, bây giờ tổng cộng là 277. Thưa các anh chị em, Tổng Trump đã vượt qua con số 270 rồi đó quý vị. Chúc mừng Tổng thống Donald J. Trump, một người rất là yêu đất nước Hoa Kỳ của chúng ta, và cũng cảm ơn anh Đại luôn. Còn gì nữa không anh? Chưa, còn nữa, còn tiếp tục nữa anh ơi. Bây giờ giao cho anh Hoàng Anh Đại cái nhiệm vụ quan trọng này nè. Bây giờ anh là anh Đại mà. Nhà mình vừa có Vũ, vừa có Đại, vừa có Hiệp. Hiệp là anh Bùi Hiệp. Vũ là Quốc Vũ, còn anh là anh Đại. Cho nên là ba anh mà Vũ Đại Hiệp đó, anh phải tập trung về cái vụ mà bám thằng Vũ. Nó theo chặt cái chuyện 12 chai XO nhau để coi như tuột cái đó là coi như trớt quất á. Ok. Bye bye. Bye bye anh. Mừng quá, mừng. Thưa các anh chị em, nãy giờ anh em chúng tôi tiếu táo rất là nhiều chuyện, nhất là câu chuyện 12 chai rượu XO cho chúng tôi kể quý vị nghe tối hôm qua đó, bởi vì đó là câu chuyện chính Quốc Vũ gọi cho Trần Quang nói về cái việc em tức quá, hỏi tức gì nên mới kể cái vụ đó ra. Ổng khinh thường em, ổng nói em làm chuyện rùi bu rồi này nọ. Em nói không có chuyện gì rùi bu hết á, em làm theo đúng cái suy nghĩ của em. Anh Trần Quang cũng thường hay nói cái gì nghĩ đúng mà làm mà. Em thích ông Trump thì em để hình ông Trump, em đội món nón Trump, em mặc áo Trump, em dán sticker lên xe của em là Trump. Ổng còn nói em làm ba cái thứ rùi bu kiến đạo đó chi để cho nó đập xe đập kiến. Rồi ông thách với em cá độ. Một hồi nó mới ra câu chuyện của tôi kể quý vị nghe hôm qua. Là một câu chuyện vui nhưng mà nó có thật đó quý vị. Anyway thì chúng ta chia sẻ với nhau về những cái chuyện đó trong đời sống để chúng ta hiểu được ở đâu đó có rất là nhiều người đang rất là yêu Tổng thống Donald J. Trump. Quốc Vũ của gia đình chúng ta là một trong những người đó. Xin cảm ơn quý vị. Nói thiệt ấy là sau cái chiến thắng này thì giờ Ngọc Phạm mới nói cái suy nghĩ của mình. Ngọc Phạm thực sự mà nói, nghĩ trong bụng rất khoát là Tổng thống Donald Trump sẽ chiến thắng. Nhưng trong cái nỗi lo đó vẫn đang còn hiện hữu. Đó là gì? Chứ năm 2020 đấy quý vị thấy không? Tổng thống rõ ràng là thắng, nhưng mà những cái trò ma quỷ chúng đã làm, coi như chúng đã ăn cướp một cái cuộc bầu cử. Đáng lẽ là ông ấy còn đã trở thành Tổng thống lần thứ 2. Vậy mà cuối cùng tuột mất. Cho nên cái năm nay á, phải nói là Ngọc Phạm á, biết chắc là Tổng thống Donald Trump sẽ chiến thắng, nhưng vẫn có một cái điều lo ngại. Đó là gì? Cái sự ăn gian đấy. Quý vị thấy bao nhiêu cái việc mà bầu cử sớm, đủ thứ những chuyện nào là máy đếm rồi máy scan, rồi nào là bỏ, tức là gì? Cản trở những người đi bỏ phiếu. Nó cố tình nó làm cho người ta nào mất điện nữa, đủ các lý do để mà ngăn chặn cái người mà đi bầu. Mà họ biết thì những người đi bầu đó là những người của Đảng Cộng Hòa rồi. Cho nên là Ngọc Phạm nói thiệt đấy là
thắng là biết là chắc chắn là thắng, nhưng mà không ngờ rằng cái nỗi lo đó nó được giải tỏa trong ngay tại tối hôm nay, bởi vì nghĩ là nó sẽ có kéo dài ra và nó sẽ có nhiều cái trò ma quỷ. Nhưng mà đúng là nước Mỹ còn có Chúa, và Tổng thống Donald Trump là cái người mà chính là được Chúa che chở và được Chúa sai xuống để mà giúp cho người dân Hoa Kỳ, cho đất nước Hoa Kỳ ngày càng vững mạnh. Cho nên đấy là chúng ta thấy ngày hôm nay tự nhiên cái chiến thắng nó đến một cách mà mình không tưởng tượng được, nó nhanh đến mức độ thế. Đúng không Trần Quang? Nó nhanh và có kết quả ngay lập tức, mừng vô cùng luôn quý vị. Không, bây giờ Ngọc Phạm Trần Quang bây giờ không biết chắc rồi, nhiều người chúng ta bây giờ là tỉnh luôn rồi đấy. Giờ đâu có buồn ngủ nữa đâu. Không có hề buồn ngủ, vừa từ cái lo lắng chuyển sang cái vui mừng trong cái chiến thắng của Tổng thống Donald Trump. Và như thế lâu nay gia đình anh em kính hữu mình đã bỏ công bỏ sức rất nhiều cho cái cuộc chiến này, và bây giờ chúng ta đã được tọa nguyện đến đây quý vị, mừng lắm luôn. Rồi hôm nay thì gia đình mình có nhiều nhóm lắm, Ngọc Phạm thấy ăn mừng. Thưa quý anh chị em, chúng tôi nhận được nhiều cái message của rất là nhiều anh chị em ở khắp nơi. Có người thì gọi điện thoại, có người thì nhắn tin. Tất cả đều chúc mừng cho cái nỗ lực làm việc của diễn đàn anh em cánh hữu trong suốt thời gian rất là dài. Bây giờ đây thì chúng ta cũng có kết quả rồi đó quý vị. Mọi người đều vui vẻ và chờ đợi Tổng thống Donald Trump xuất hiện. Chúng tôi thấy trên màn hình của đài truyền hình RSVN, ngoài hai sứ ngôn viên rất là dễ thương ra với những nụ cười rất là rạng rỡ, chúng tôi thấy một đám đông rất là đông đang tập trung ở tại cái sân khấu của Mar-a-Lago để mà chờ đợi Tổng thống xuất hiện. Chúng tôi sẽ theo dõi và tường trình với quý vị về những gì đã và đang xảy ra ngay lúc này. Quá vui. Rất là nhiều người nhắn tin cho chúng tôi đi quý vị, cho nên thành thử là Ngọc Phạm Trần Quang cũng rất là bận rộn. Rồi, đúng là như anh Mạnh Quốc, đúng là Chúa đã phù hộ cho nước Mỹ đó. Và công lý và niềm tin đã trở lại với cái mảnh đất của Hoa Kỳ. Trên cả tuyệt vời phải không quý vị? Anh Mạnh Quốc đã có những cái lời mà coi như chia sẻ thật là dễ thương, thật là ấm áp và thật là vui. Và mừng đến rơi nước mắt luôn quý vị. 277 rồi. Dạ đúng rồi anh Minh. Em khỏe không? Dạ em nghe nè. Em đang ở trên sóng của diễn đàn anh em cánh hữu đó. Tiếng nói của em đang lan ra khắp nơi trên toàn cầu. Anh báo cho em biết là Tổng thống Trump đã chiến thắng, nhưng mà Đại tá Hồng Cao thì thua rồi. Không phải một mình em tiếc đâu. Bởi vì ổng cũng nỗ lực rất là nhiều, và năm nay được Tổng thống Donald Trump endorse cho ổng nữa, ủng hộ cho ổng nữa. Nhưng mà anh mới nói chuyện với chị Phong Thu đây thì chỉ cho anh biết là cái tiểu bang Virginia đó 2 năm trước á, là từ thống đốc, phó thống đốc cho đến tổng trưởng lý tiểu bang là đảng Cộng hòa thắng hết. Nhưng mà ở trong cái system của cái hệ thống tiểu bang đó, cái hệ thống bầu cử nó rất là mục ruộng. Chỉ nói rằng là đợt này đó nó đi mua phiếu của các sinh viên đó, em biết nó mua phiếu của sinh viên mà mấy trăm đồng một cái phiếu như 500 vậy. 500. Cho nên là cái đám giới trẻ thì nó không biết Cộng hòa dân chủ đất gì hết, cứ coi như là đưa tiền cho nó thì nó đi bầu thôi. Cho nên đó là lý do mà Hồng Cao có đi vận động cỡ mấy, có 25 năm phục vụ trong quân đội, một cái thành tích rất là oai hùng như vậy, trong khi ông kia ông làm 30 năm ở trong chiến trường rồi mà chả có làm được gì cả, mà cũng vẫn thắng Hồng Cao. Chiều anh gửi cho em cái tin là lúc đó anh đi làm về đó, anh thấy khoảng 15-16 phút ban đầu đó là Hồng Cao dẫn ổng 15 điểm, và càng về khuya thì ổng dẫn ngược trở lại, và bây giờ đây ổng đang gác Hồng Cao khoảng 7 điểm, và nó đã kho rồi, nó gọi cho ổng chiến thắng rồi. Thôi thì không có gì đâu. Hồng Cao, chị Phong Thu có nói rằng là Hồng Cao cũng rất là tự hào, bởi vì đợt trước thua bà Jennifer Weston nó cũng có vài điểm thôi, đợt này thua một người gạo cội mấy chục năm mà ổng thì mới có chập chững bước vào 2 cái mùa chiến đấu thôi. Bữa trước là dân biểu, bữa nay là thượng nghị sĩ, ổng còn rất là nhiều cơ hội trong tương lai, không có gì buồn hết. Ok, anh gọi cho em biết như vậy thôi. Bây giờ anh muốn hỏi thêm một điều nữa là trong
trong cái vai trò của một người business làm ăn ở Việt Nam đó, em nghĩ như thế nào về Tổng thống Donald Trump khi mà ông chiến thắng? Quá tuyệt vời anh. Lý do tại sao? Em nghĩ là về nếu mà phục hồi kinh tế Mỹ thì chỉ có ông Tổng thống Donald Trump là số 1. Cảm ơn em. Dạ. Hồi nãy anh cũng có nói chuyện với đứa em gái, nó cũng nghĩ như vậy, và anh cũng muốn một số người anh chị em ở Việt Nam khi mà người ta ở trong nước, người ta nhìn ra thì người ta sẽ hiểu được cái tâm tình. Bản thân em thì vậy, mà đại đa số người Việt thì sao? Người ta có yêu mến Tổng Trump hay không? Dạ, em thấy những người này em quen á, mà bây giờ người ta đang luôn. Ở trên cái Facebook là cái màu đỏ của Tổng Trump rực rỡ luôn, mà người ta phấn khích và ta rất là vui mừng, chứ không có phải là còn một cái số kia đây không hiểu. Nhưng mà cái số mà em quen biết trên Facebook á là tất cả đều vui mừng, thành ra là Linh bia mà rất là vui. Mà em cũng vui luôn, là em hồi hộp. Trong hôm nay là em quá hồi hộp luôn. Mà ngày nào em cũng mở thì em cũng đang mở TV để mà ngay. Em biết sao không? Em thấy lên báo luôn là Tổng thống Trump đã đắc cử Tổng thống số 47 của nước Mỹ. Báo đó là báo Việt Nam hả? Quá phấn khích mà quá vui. Báo đó là báo Việt Nam đó ha? Dạ đúng rồi. Okay. Em thấy lên luôn, mà em có cái hình đó luôn á. Mà em đăng vô mấy cái like mà của mấy người mà họ đăng là thông báo chiến thắng của Tổng thống Trump. Ok, cái tờ báo nào bên Việt Nam đăng cái hình đó? Em thấy là cái chữ gì để xếp em gửi cho anh. Ok, em gửi qua em thấy là họ lên cái em mong quá, em lưu lại là em chốt. Ok, em gửi qua cho anh luôn đi. Rồi, cảm ơn câu. Quá là tại vì nói nghe là em cũng ngạc phải lắm, tại vì nào như là nhà em là mở TV. Đúng rồi. Cầu cử đi. Đó. Thưa các anh chị em, là bởi vì chúng tôi đang thoải mái quá, là em cảm thấy là người làm, mặc dù là em biết là ông anh này, anh Hùng với là anh cũng không có được may mắn, nhưng mà cái tinh thần của ông thì em nghĩ rằng không lệch lạc chị đã khác, bởi vì anh còn trẻ mà. Đúng rồi. Tổng thống Trump thì chỉ có một lần này nữa là ông cũng đã tới tuổi về hưu rồi, sẽ nó khó. Thưa các anh chị em, là ông thắng một cái thì em bãi hoài luôn. Em cảm giác giống như em được cái gì á. Thưa quý vị, đây là một trong những người mà rất là yêu mến Tổng thống Trump đây, và cũng là có cái mối liên hệ họ Cao đó, tức là anh em chú bác với đại tá Hồng Cao đó quý vị. Chúng tôi cũng có dịp gặp Cao Thanh Thảo một lần rồi. Cảm ơn em rất là nhiều, và Thảo cũng là người đã lên trên diễn đàn anh em cánh hữu một lúc nào đó. Khi nào có dịp thì mời em trở lại. Còn bây giờ đây chúc em sức khỏe nha, giữ gìn sức khỏe. Okay. Rồi, sức khỏe rồi, bye em, nhớ gửi cái hình qua cho anh nha. Ok, cảm ơn em. Thưa quý vị vừa nghe tiếng nói của Cao Thanh Thảo đó, từ Việt Nam. Chúng tôi muốn cho một vài tiếng nói từ xa để họ hiểu được cái hoạt động của đại tá Hồng Cao ở đây. Thảo cũng là người ở trong dòng tộc của Cao Hùng đó quý vị, anh em chú bác ruột đó, cũng rất là có lòng với mọi cái sinh hoạt của anh em cánh hữu ở khắp nơi. Mừng quá. Đây quý vị thấy hồi sáng là Ngọc Phạm đã đưa cái hình ảnh này rồi đây. Hình ảnh của Tổng thống Donald Trump này. Rất là đẹp luôn quý vị. Cái màu đỏ trên mái tóc của Tổng thống Donald Trump, và màu xanh ở dưới những cái đường trán. Ở đây để thể hiện cánh tả và hữu đây. Và Tổng thống Donald Trump đã thắng một cách rất là ngoạn mục luôn. Hình ảnh này đẹp quá. Chắc là mở âm trong cái này luôn hả? Cho nó vui. Nếu mà nghe các em. Hả? Nếu em mở nó sẽ nghe được. Mở âm như này để cho mình cùng nghe luôn đấy. Nhưng mà ở ngoài người ta có nghe không? Có nghe luôn nhé, mình nghe trong này luôn. Nghe hết luôn, nghe hết luôn. Cái đây tắt âm mà. Possibly be. Yeah. And I'd be remiss
if I didn't mention this as someone who's a believer in God. There's a reason why his life was spared on July 13th. God turned his head ever so slowly and slightly because he had a greater plan for Donald Trump. He's not a saint. None of us are. He's an imperfect human. And I believe as a Christian, he's been called for this moment. Yes. Christians came out to vote. They see the demonization, the evilness in this country. Christians showed up. Jews showed up. Muslims showed up. There was almost a uniting factor behind the over-sexualization of kids, that all faiths united and said, we may disagree on some of the particulars, but one thing we can all agree on: do not sexualize our children. Get CRT and DEI out of our schools. Leave our kids alone. God won tonight. God didn't choose any candidate. He's not a part of any political party. But righteousness, godliness, Christian values, religious freedom, religious liberty really won today. And there's no doubt in my mind that Donald Trump was saved on that day in Butler, Pennsylvania, because God had a plan for him. And we have to remember to pray for his family. It's only going to get harder. He's a target. He's been a target of 2 assassinations attempts. Iran has their eyes set on him. We have to pray for the first family, the future first lady, first family. But we also have to pray for our enemies, pray for our opposition, and pray for the unity of this country, which I know Donald Trump is going to tap into today. He's going to feel this moment in a way that only he will be able to describe. The people around him will be able to sense it. But millions of Christians, millions of Jews across this country are breathing a sigh of relief because Donald Trump has been reelected the President of the United States. God absolutely had a plan for President Trump, and I do agree with you that he spared his life on that day so that President Trump could become the president once again to carry out God's will for this country, for the United States, and for freedom across the world, because there's no other country like the United States in the entire world. No one else has our Constitution. No one else has a document that limits the government. The way God intended us to live was free. Life, liberty, and the pursuit of happiness are God-given rights to the citizens of the United States of America, and of course, across the world, that's what God intends as well. But we're the only country that has fought tooth and nail. Our founding fathers created this country specifically with all these measures in place so that Americans could live free. Right. And that's why I believe that Trump had to become president in this moment to save our great country so it wouldn't fall to tyranny, and it wouldn't fall to the globalists, and it wouldn't fall to that radical agenda that we were already going down the path with the Biden-Harris administration. And the Democrats try to do, and the media try to do something so slick and sinister. They try to flip every single thing that they've done to him, claiming that they did something that he wanted to do to them. Talking about the weaponization of government, going after their enemies. Well, what have they done for 4 years? They've gone after him with lawfare after lawfare, BS indictments, BS charges, concocted felonies that should have never existed. They made a mockery out of our judicial system. Our Supreme Court had to knock them down. Good judges here in the state of Florida had to knock them down. They try to get him on document cases. Meanwhile, Joe Biden had documents all the way from the Senate in his garage. They try to get him on case after case after case, and nothing stood in his way because he stood firm. He didn't allow the media to knock him down. He didn't allow the Democrats to knock him down. No narrative got in the way. He fought fire with fire, and he's better off because of it. We're all better off because of it. And you got to mention the family. Melania, Eric,
Don, Barron, Tiffany, Ivanka. The unity of that family, the things that they went through, you've got to imagine or try to imagine what they're feeling right now. To know that they will once again be the first family. They will get all the protections that the first family is entitled to. They will be again in the driver's seat of this country. They never profited off the White House. These aren't like Hunter Biden, like similar to Hunter Biden. Right. The Trump family actually lost money when they entered the White House. Donald Trump never took a salary. He didn't need the salary. Donated it. He donated it. He did this for the American people, for the country that he loves. He's 78 years old. He's seen this country through ups and downs, through Republican and Democratic president, and he said, you know what, both sides have failed this country. Both sides have failed this country. And he wanted to do the impossible and run for office. He shocked the world in 2016. We all know what happened in 2020. But this is an indictment on 2020 in my view. This is proof that 2020 was a farce, that it was allowed because of these ridiculous mail-in ballots, the system that basically allowed for the Democrats to win. This is a reckoning. I said it before, it's a reckoning, it's a realignment, it's a wake-up call. And the last point, I know I've been rambling. Juan Williams on Fox News said, this is a sign that misogyny and racism basically were at play. And I'd love to know what Van Jones has been saying on CNN. This had nothing to do with racism. This had nothing to do with misogyny, and had everything to do with the direction of this country, where 80% of this country have said, enough is enough, this country's on the wrong track, and that's why they elected Donald Trump president again. It absolutely had nothing to do with hate, misogyny, racism, etc. Any of those things listed that the Democrats may try to paint this picture of, because we had, on the Trump side, as Trump supporters, we had every single background, age, gender, we had all categories covered. When you talk to these people, these Americans, all they care about is getting the finances together. They care about the economy. They care about the illegal immigration problem. They care about family values. Everyone that we talked to of all different backgrounds wanted to come together because they cared about these core foundational issues that they want to see in America again. Yeah. Everybody was rejecting this woke, crazy, radical agenda that the Democrats were trying to shove to the Americans, and they rejected that, and everybody's coming together for Donald J. Trump. And yeah. I mean, we talked to some people from Georgia, and everyone was saying how back in 2016 you couldn't go into the hood with a MAGA hat on. 2020 maybe, but now 2024 we're emboldened more than ever. Yeah, they're loving Trump. Everybody, all backgrounds, all ages. Right. Everyone's coming together for Trump. Let's talk about. Dạ, em đang lên sóng đây. Tiếng nói của anh đang trên diễn đàn Anh Em Cánh Hữu, phát trên kênh YouTube không, em không có, anh chỉ tiếng nói thôi, anh đâu có hình đâu. Anh đâu có hình. Anh đâu có hình. Dạ đây anh, bồ đế lồ với theo lại khô bò. Khô bò. Bây giờ nói anh Quang cái này nè. Thứ nhất là thay mặt gia đình Anh Em Cánh Hữu cảm ơn anh. Rồi sẵn đây cũng mời anh luôn là nếu như mà anh có rảnh thì bay qua đây, bởi vì Anh Em Cánh Hữu ở đây đang thắng 12 chai Remy Martin. Một chai là 270 đồng, mà phải giao cái thứ mà nắp bạc á mới triệu. Đó là cái thỏa thuận á. Và một bữa tiệc ở nhà hàng là không có giới hạn số người và không có giới hạn đồ ăn. Thì đó là cái thỏa thuận của cái người mà người ta ghét Trump ghê gớm lắm.
Và người ta cá là người ta nói rằng là không có cách nào mà ông Trump thắng được. Bây giờ đây thì anh biết rồi đó. Tới giờ đây thì là một cái sự chứng thực. Em đang coi ở trên đài RSBN đây thì Tổng Trump đang chuẩn bị ra để mà tuyên bố chiến thắng đó. Mặc dù cái headquarter của bà Cà đã tắt đèn từ cách đây khoảng lúc bả 210 là đứng hoài, không có lên được. Cho nên là anh em mình cũng gặp nhau trên diễn đàn và đây là lần đầu tiên mình được nói chuyện với nhau. Cảm ơn anh rất là nhiều đã dành cái tình cảm của mình. Hồi nãy có một chị tên là Hannah Trần ở tại Ontario của Canada cũng nói rằng theo dõi anh em cánh hữu 4-5 năm nay rồi, mà từ ngày chuyển qua Rumble thì bị mất sóng, mà tối nay tình cờ anh em cánh hữu lại phát trở lại trên YouTube. Anh biết tài xui đất khiến sao không biết, nó nhốt mình thiệt là lâu, tự nhiên bữa nay trúng ngày bầu cử nó thả anh em cánh hữu ra, cho nên đó là tối nay mà mới được lên sóng ở trên cái YouTube đó chứ. Thì tối nay không có phát trên Rumble nữa mà tối nay phát trên YouTube thì anh em người ta quanh trở lại rất là đông, bởi vì có những người ta không có tìm được cái kênh Rumble. Thì để có gì rồi em gửi cái kênh YouTube anh em cánh hữu. Anh thấy hồi nãy hình như có nhắc Nguyên trong đó đó. Nhắc Nguyên thì lại có ghi danh vào anh em cánh hữu YouTube mà lại không có qua bên Rumble. Cho nên là thì thôi thì bây giờ thì anh em mình cũng quen biết nhau ở trên đó. Cảm ơn anh đã viết bài, nhất là những cái khi mà dầu sôi lửa bỏng. Còn chuyện Hùng Cao đó thì em nói với anh là em về khoảng 5-6 giờ chiều gì đó, em thấy 15-16% đầu tiên á là Hùng Cao gác tay kia dữ lắm. Gác 10 mấy % vậy đó, nhưng mà rồi càng đi sau á thì thua, là rốt cuộc là thua 7% đó anh. Nhưng mà hồi nãy có hỏi thăm mấy người ở Virginia thì họ nói là cái tiểu bang này nó kỳ cục lắm, là bởi vì nó bỏ tiền ra nó mua phiếu. Mặc dù anh biết là coi như là 2 năm trước là cái ghế thống đốc, ghế phó thống đốc và ghế tổng chưởng lý đều lọt bên tay Đảng Cộng Hòa hết. Vậy đó mà bây giờ đây đó thì thôi thì coi như là một lần trải nghiệm thứ hai cho đại tá Hùng Cao, bởi vì em mấy bữa nay em cũng kêu gào về cái việc là hãy cho Hùng Cao một cơ hội, bởi vì ổng đã cống hiến cái cuộc đời của ổng còn quá trẻ. Trong khi nếu quý vị cầm cá phiếu, quý vị nghĩ gì giao cho một đứa trẻ nó đang năng nổ làm việc, hay là giao cho một ông già đã có kinh nghiệm mấy chục năm mà chả có làm được cái gì cả. Đó là ông Tim Cam. Dạ. Thôi bây giờ thì nôm na lại là Tổng Thống thắng và đại tá Hùng Cao thì thua, thì mình cũng được 50-50 rồi đó anh. Và một cái tin vui nữa là không những Tổng thống Trump thắng phiếu cử tri đoàn mà thắng luôn phiếu phổ thông luôn. Phiếu phổ thông ổng cũng cao nữa. Rồi cả cái lưỡng viện quốc hội thì lưỡng viện quốc hội cũng có luôn. Dạ. Anh giữ gìn sức khỏe, rồi có dịp nào đó tụi em đi Canada thì ghé anh chơi, hoặc là anh có qua bên Dallas thì cho em biết. Dạ. Đây Ngọc Phạm chào anh Quang Đặng. Rồi chào anh. Những chiến binh bất bại phải không? Cảm ơn những bài viết của anh rất là hay. Cảm ơn anh ha. Anh Quang có biết là ở bên cái nhóm mà Kahuvi đó, nó cũng anh em cánh hữu đó, mà tên của nó là cánh hữu Việt đó, mà bên đó nó tới 25.000 người lận. Anh không biết, anh Dạ. Thì anh cứ thấy ai mà Anh biết sao không? Cái nhóm đó là cái nhóm mà có cái thằng mà nó cũng hay theo dõi của anh đó, nó ủa bài này tôi thấy hình như của anh Quang Đặng mà tự nhiên sao qua bên đây nó biến thành anh em cánh hữu. Lúc đó anh mới nhảy vô, anh còm ở dưới là cứ đứa nào ủng hộ Trump là cánh hữu. Cái người ba, bởi vì anh biết sao không? Ở bên cái YouTube của mình đó thì cái số lượng người nó giới hạn, cái số lượng follow đó là, và anh nói anh nghe này, ở bên YouTube mà YouTube cá nhân nó coi vậy chứ mà nó đi cào phím thì nhiều, chứ mà nó loan truyền thông tin nó ít. Còn anh bỏ qua bên cái group á, group cánh hữu Việt á, nó tới 25.000 người lận, cho nên anh thảy lên một cái là một vài trăm, một vài ngàn người vào coi liền, nó nhanh lắm.
Mấy bài viết của anh đó là ở đoạn cuối là tụi nó khoái lắm. Nó khoái lắm, cho nên là em ok, em có anh rồi, để em nói chuyện xong rồi anh giữ gìn sức khỏe đi, có gì anh em gặp lại sau. Rồi, chúc sức khỏe anh nè. Ok, Bye bye anh. good night anh. Chắc bữa nay trong Dạ, ông chuẩn bị ra đó chị. Ra, nó sắp ra, nó đang chờ ông ra nè. Phải vậy đi chứ, chiến đấu phải như vậy, kiên cường như vậy. Ngày nay hôm qua là thấy ổng mệt ha. Yeah. Mặt nó ổng trời thấy thương. Nhưng mà tối hôm qua ông lại không có mệt chị. Tối hôm qua nói chuyện đêm 12 giờ mấy đêm ấy, thì ông lại càng mạnh mẽ lắm. Không, tối hôm qua tự nhiên thấy mạnh, nhưng bọn em ngồi bọn em cũng xem có gì say sưa luôn đó. Mà thương dân đấy nha, mà dân cũng thương ông đấy nha. Trời ơi, đêm khuya như vậy mà ngồi xếp lớp hết luôn. Thương lắm luôn. Hiếm thấy có một cái tổng thống nào mà như vậy, chị thấy không? Dân thương và ông thương dân đó. Vậy mới có kết quả ngày hôm nay chứ không nữa sao? Quá đã, mừng quá. Không, mà tụi kia nó chiếm được rồi. Sao? Mắt không? Ông đang Không còn việc nữa. Trump win presidency, tổng Trump đã thắng cái ghế tổng thống á, và đang chờ đợi ông remark, tức là ông đang chuẩn bị bài vở đó, nhưng mà anh nghĩ là ông đang make up, ông ra trong cái thế đẹp chứ. Danny Johnson bỏ đây nè, Donald Trump win election để xem. Trời ơi, mừng quá, mừng. Thôi đi dễ rồi ha. Cả nước Mỹ vui mừng, trừ cả thế giới luôn. Nè. Không có gì coi mấy nước quốc gia khác cũng khổ, tụi nó giờ cũng lem nhem tùm lum nằm giường, cũng lộn xộn nhiều nơi. Có anh cha nhà gần ông Vũ chắc không mừng. chắc là cái nhà gần mà Harris đây là chắc là buồn, chắc tối nay chắc không biết, chắc là vùi đầu vào mà khóc rồi, chắc là phải. Thằng này chắc nó có mấy rồi, nhưng mà chắc nó cũng cũng có ai biết là chắc cũng muốn mướn giúp nó khóa người Mỹ đen đó, thằng mà với ông Tesla. Tổng thống Trump ra rồi kìa, ra đâu ra xạo xạo. Đang chuẩn bị mà chuẩn bị đèn. Nhưng mà có cái đài khác thì sao này? Làm gì khó, đây ra đây có một chỗ đây chứ mình ông, đây là ưu tiên của ông nè. Ở đây là ông ưu tiên đó. Ra an toàn không? Chắc an toàn hả? Nhà ông mở dinh mà không đông quá như vậy không biết ai vô. Do mình đi ra cái banner này cũng làm cho nó nha. Hả? Đó. Quá đẹp. Hãy làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại. Hãy bầu cho Tổng thống Donald Trump để ông cứu đi nước Mỹ. Em nói hả? Dạ không, em làm này, tất cả đều em làm hết. Cho nên em suốt ngày em bận là vì vậy. Giống như mà chị vẽ một ngôi nhà vậy đó. Quá đã. Tổng thống của tôi viết trên đấy mấy đứa học trò vậy cũng là tổng thống em yêu. Nè, chị thấy Debbie tội không? Tonight, I'm going to check my Ring camera to make sure my home in Virginia is still standing, because I was the only one in the neighborhood with a Trump sign. Wow. Not just one, I had two Trump signs. The only one. In Northern Virginia, it is what it is. But then we got the place in Florida. We got in Port St. Lucie. That's been great. Got a MAGA sign. This is Trump country. I think we really got our first indication of how the country was going to go when Florida went for Trump
in double digits. Miami-Dade went for Trump in double digits. Maria Salazar, congresswoman from that area, she won by over 20 points. You would think she was living in like Central Florida with those numbers. No, she's in Miami-Dade. So you're seeing resounding victories, not just for President Trump. You're seeing resounding victories in the Senate, in congressional races. We're still too close to call in a number of Senate races in Wisconsin, Michigan, Pennsylvania. You've been tracking that a little bit better than me. But the bottom line is historic victory, historic night. I'm just seeing John James on the screen. Over Trump the 50%. Popular vote too. Yeah. The popular vote. There's Vivek Ramaswamy, Doug Burgum are in the House. A lot of Trump surrogates are in the House. Byron Donalds is in the House. And I need to remind everyone, it is now 2:14 a.m. Eastern Time, which is 24 hours later. So 24 hours ago, President Trump finished his final campaign rally speech on stage in Grand Rapids, Michigan. The man took the stage at midnight, didn't stop speaking until 2:14 a.m. when he wrapped up that rally. The man does not stop for the American people. He was campaigning over 60 days in a row here at the end of the campaign season for 2024. He was doing 2, 3, 4 rallies a day. He probably slept about 45 minutes in the past couple weeks altogether. Team no sleep. Team no sleep. And it's amazing to see as we look around the room here in the convention center. I'm seeing some familiar faces. There were some extremely passionate rally goers that came to many, many rallies. They've been to hundreds of rallies. We saw the man in the brick suit up in the front over there. He went to so many rallies. The passion that people have for President Trump and the MAGA movement is just on another level. It's to new heights. We've never seen anything like this in American politics, in our history, and quite frankly, I don't think we're ever going to see it quite like this ever again. But it is the beginning of America's golden age. This is a new era for our country, and I'm excited to see how the trajectory of American politics goes moving forward. Yeah. So well stated. It's obviously the morning of November 6th now, and in a couple hours, the American media, the Morning Joes of the world, the Breonna Keelers and John Bermans of the world are going to wake up, if they're not already awake, and have to face their producers, their editors, and the cameras, and look the American people in the eye and either take responsibility for their dereliction of duty, their ridiculous bias. The View, Alyssa Farah, Sarah Matthews, all the other disgruntled my former co-workers that came out at the last moment because it was politically expedient and it sold more. Cassidy Hutchinson, who lied to get a book. John Kelly. You know, I want to bask in the moment, in the joy of the moment, but you also have to realize what we had to go through, what Donald Trump had to go through. And despite it all, he's claiming victory today. It's monumental. It's historic. It really is. We see Vivek Ramaswamy in the House. We saw Tucker Carlson walking around out here. I know Mayor Giuliani is also in the House. Maybe not exactly this room. He was in another room at one point. Maybe he'll pop over to the main party. But this is truly amazing to witness. We want to thank each and every one of you who shared with friends and family your beliefs, and everyone who encouraged those
who were not registered to vote, hey, why don't you vote in this election for Donald J. Trump? Thank you to everybody who went out and stood out in the lines today. There may have been issues at the polling places, but you stood there and you made sure that your vote was cast and counted because you stood up for truth and righteousness and Donald J. Trump as your president. So we want to thank everybody for getting out the vote. Thank you for watching us. Thank you for being loyal to RSBN, sharing our broadcasts, following us on social media, retruthing, reposting on X, all the above. Thank you for every single person who contributed to this movement, because MAGA is for you. This movement, Make America Great Again, is for the people. So just know that you were a part of this. Right. Every single level, every volunteer, everybody involved in this movement, everyone that made a positive impact. This happened tonight, re-electing President Trump because of you. Yeah. And I want to thank you for that. Yeah, no doubt about it. I mean, Donald Trump is a big fan of RSBN. It's on the plane. The viewers love President Trump. He loves the viewers. His staff has been tremendous to RSBN. Tremendous opportunities. I mean, we're sitting center stage. It might not be obvious on the camera, but we are center stage right now. Absolutely incredible. And then you got to talk about, what does it look like in a couple weeks when a team is assembled, when their cabinet nominations floated around? Donald Trump is going to put together a team of rivals in a way. Former people that went after him in the political arena, that he's come to know and respect. You got to think Vivek Ramaswamy, Doug Bogram, the list goes on. And you really got to think about the Republican Party. We went through a primary process. I'm seeing my dear friend Margot Martin, so that means Donald Trump should be coming out very, very soon, because she documents Donald Trump's, a lot of his movements on the campaign trail come through Margot Martin. But you got to think about the Republican Party. We've lost with John McCain and Mitt Romney. We won with Donald Trump. We won again with Donald Trump. How could anyone in the Republican Party, the choice of J.D. Vance solidified where President Trump was going. He could have went with the political choice, the safe choice, but he put his stake in the ground and said, my future is MAGA, and that's what he wants. And that's what J.D. Vance also represents. And any moment, Donald Trump will be taking the stage. It's after 2 in the morning. No one's left the arena. No one has left. Nobody. Parents are probably calling their babysitters. I should probably call my mom to make sure that our newborn is good. My wife and I had our first night out as new parents at the election night party. Beautiful. My mom, who's a saint, is at home with our newborn baby. Love that. She's very happy. My grandfather, 93 years old, the first ballot he ever cast was for Eisenhower. And he was for Donald Trump the second he walked down that escalator. And he lived to see Donald Trump be reelected. I can only imagine how ecstatic he is. And I think the American people are happy. There's going to be some fear. There's going to be fear-mongering, doomsday scenarios about what this actually looks like. But I think the American people are going to breathe a sigh of relief, knowing that President Trump will soon be behind the resolute desk at the Oval Office. Trade deals will be negotiated. The American people will no longer be taken advantage of. The American people will be prioritized again. Faith will be restored in this country. The border will be secured. We've been talking, the border is going to be secured. The illegal immigration crisis is going to end. There will be mass deportations. The economy is going to get better. Right. There's going to be peace deals across the world. Law and order is going to be restored. Fluoride removed from the tap water. Yes, RFK. You were talking Seed about oils, not subsidized by the government anymore. Big Pharma on notice. Big Pharma on notice. The corruption in the government agencies addressed.
Who else could have pulled this off? Who else was capable and brave enough to stand up to the corruption besides Donald Trump and his team? Right. Despite it all. I mean, he was a target of not just the media, but of the Democratic Party and then actual planned assassins trying to end his life. And here he is claiming victory in the wee hours of November 6th. Really, he could have claimed victory the night of, right? I think a lot of indicators are showing that. Here we are. Here he is. First Lady Melania Trump and the Trump family, accompanied by Vice President-elect J.D. Vance, Second Lady Usha Vance, along with friends and campaign staff. Thank you very much. Wow. Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends in this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you, and with every breath in my body, I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. And in addition to having won the battleground states of North Carolina, I love these places. Georgia, Pennsylvania, and Wisconsin. We are now winning in Michigan, Arizona, Nevada, and Alaska, which would result in us carrying at least 315 electoral votes. But it's much easier doing what the networks did or whoever called it, because there was no other path. There was no other path to victory. We also have won the popular vote. That was great. Very proud of that. Thank you. Thank you very much. Thank you. Now, winning the popular vote was very nice, I will tell you. It's a great feeling of love. We have a great feeling of love in this very large room with
unbelievable people standing by my side. These people have been incredible. They've made the journey with me, and we're going to make you very happy. We're going to make you very proud of your vote. I hope that you're going to be looking back someday and say that was one of the truly important moments of my life when I voted for this group of people beyond the president, this group of great people. America has given us an unprecedented and oh, that's good. And the Senate races in Montana, the great Commonwealth of Pennsylvania, were all won by the MAGA movement. They helped so much. And in those cases, every one of them, we worked with the senators. They were tough races, and I mean, the number of victories in the Senate was absolutely incredible. And we did tele-rallies. We did tele-rallies with each one of them, and sometimes we did 2 or 3 and it was amazing to look at all of those victories. Nobody expected that, nobody. So I just wanted to thank you very much for that. And you have some great senators and some great new senators. And it also looks like we'll be keeping control of the House of Representatives. And I want to thank Mike Johnson. I think he's doing a terrific job. Terrific job. I want to also thank my beautiful wife, Melania, First Lady. Who has the #1 best-selling book in the country. Can you believe that? Oh, no, she's done a great job, works very hard to help people. So I just want to thank her. But I want to thank my whole family, my amazing children, and they are amazing children. And we all think our children are amazing. Everybody here thinks their children are amazing, but that's a good thing when you think they are. But Don, Eric, Ivanka, Tiffany, Barron, Laura, Jared, Kimberly, Michael, thank you all. What a help. What a great. My father-in-law, Victor, is tremendous, and we miss very much Melania's mother, Amalia. We miss Amalia, don't we, huh? She would be very happy right now, standing on this stage. She'd be so proud. She was a great woman, that one. Beautiful inside and out. She was a great woman. I want to be the first to congratulate our great, now I can say, Vice President-elect of the United States, J.D. Vance. And is absolutely remarkable. You know, I've said, go into the enemy camp, and you know the enemy camp is certain networks, and a lot of people don't like that. Sir, do I have to do that? He just goes, okay. Which one? CNN, MSDNC? He'll say, all right, thank you very much. He actually looks fun. He's still like the only guy I've ever seen. He really looks forward to it, and then he just goes in and absolutely obliterates them. Say a couple of words. Wow. Well, Mr. President, I appreciate you allowing me to join you on this incredible journey. I thank you for the trust that you placed in me. And I think that we just witnessed the greatest political comeback in the history of the United States of America.
And under President Trump's leadership, we're never going to stop fighting for you, for your dreams, for the future of your children. And after the greatest political comeback in American history, we're going to lead the greatest economic comeback in American history under Donald Trump's leadership. Thank you very much. He's turned out to be a good choice. I took a little heat at the beginning, but he was. I knew the brain was a good one, about as good as it gets. And we love the family, and we're going to have a great 4 years, and we're going to turn our country around, make it something very special. It lost that little thing called special. We have to make it so. We're going to make this so great. It's the greatest country and potentially the greatest country in the world by far. And right now we're going to just work very hard to get all of that back. We're going to make it the best it's ever been. We can do that. If we had to wait longer, I don't know. It was going bad, and it was going bad fast. We're going to have to seal up those borders, and we're going to have to let people come into our country. We want people to come back in, but we have to let them come back in, but they have to come in legally. They have to come in legally. Let me also express my tremendous appreciation for Susie and Chris, the job you did. Susie, come here. Come here, Susie. Chris, come here, Chris. Susie likes to stay sort of in the back, let me tell you. The Ice Maiden. We call her the Ice Maiden. Come on, Chris. Come here, Chris. Susie likes to stay in the background. She's not in the background. Come here, say something. This wasn't expected, but I just want to thank, obviously, President Trump for this journey. It was a great one, and he's a hell of a candidate, and he's going to be a hell of a great 47th president. And this team that we had, the best team, and, of course, even my boss, Susie Wiles, the best. Thank you. Thank you, and thank you, Susie. Look at her. She's shy. I've never seen her be shy before. Susie. They're great. Everybody up here is great. Everybody up here is very special. But the Trump, who did you say? Oh, let me tell you, we have a new star. A star is born, Elon. Now he is. Now he's an amazing guy. We were sitting together tonight. You know, he spent 2 weeks in Philadelphia and different parts of Pennsylvania campaigning. You know, he sent the rocket up 2 weeks ago, and I saw that rocket, and I saw it coming down. I saw it. It was, when it left, it was beautiful, shiny white. When it came down, it didn't look so pretty. It was going 10,000 miles an hour, and it was burning like hell. I said, "What happened to your paint job?" He said, "We've never made a paint that could withstand that kind of heat." And but I saw it come down and turn around, and it was, you know, it's like 22 stories tall, by the way. It looks a little smaller than that, but it's big. And it came down, and you saw that fire burning, and I'm saying, only Elon can do this. It must be an Elon. And I tell the story. I told it last night. I had a man on the phone. I had the screen muted, no sound. I was talking to a very important man, happens to be here. And that very important guy, one of the most important people in, I would say, the country, actually. But, you know, I was president, and now it looks like I was going to be maybe president again, so I figured I could ask him to hold. So I asked him to hold. And especially because you're going to be president again, they hold. So I took the phone down, and I'm looking at the screen. I'm seeing this crazy thing that's going around and coming down. It looks like it's going to crash into the gantry. And I said, "Oh, no." And I said, "Do me a favor, do you mind holding for a couple of minutes? I want to see this." I thought it was a space-age movie or something. I put the phone down. Bad part, I didn't pick it up for 45 minutes, and he was holding. But this spaceship came down, and I saw those engines firing, and it looked like it was over. It was going to smash. And then
I saw the fire pour out from the left side, and I put it straight, and it came down so gently, and then it wrapped those arms around it, and it held it, and just like you hold your baby at night, your little baby. And it was a beautiful thing to see, and I called Elon. I said, Elon, was that you? He said, yes, it was. I said, who else can do that? Can Russia do it? No. Can China do it? No. Can the United States do it other than you? No. Nobody can do that. I said, that's why I love you, Elon. That's great. And you know, when we had the tragic Hurricane Helene, and it hit North Carolina, they were really devastated. The water, this was a big water, as big as we've ever seen, water hurricane. It built lakes out of nothing. Fields became lakes, and the danger was unbelievable. And the people from North Carolina came to me and they said, would it be possible, at all possible, for you to speak to Elon Musk? We need Starlink. I said, what's Starlink? It's a form of communication. So I called Elon, and I'll tell you what, he had, and it was very dangerous. People would die. They had no communication. All the wires were down. I called Elon Musk. I said, Elon, you have something called Starlink. Is that right? Yes, I do. What the hell is it? He said, it's a communication system that's very good. I said, Elon, they need it really, really badly in North Carolina. Can you get it? He had that there so fast. It was incredible. So, and it was great. It saved a lot of lives. He saved a lot of lives. But he's a character. He's a special guy. He's a super genius. We have to protect our geniuses. We don't have that many of them. We have to protect our super geniuses. I want to thank some of the guys. You know, we have up here today the U.S. Open champion. He's a fantastic golfer. He's slightly longer than me. It's a ball a little bit longer than me. Just a little bit. Bryson DeChambeau is up here someplace. What happened to Bryson? Where is he? Bryson! Oh, he was shot. He's hitting balls. Oh, he's on the way. He's hitting balls. Bryson. Oh, look at him. He's got a great career going. Great U.S. Open, Bryson. That's a fantastic job. And we also have a man, Dana White, who has done some job. He's a tough guy. So Dana started UFC and came to me, do you mind if I use your... Nobody wanted to give him Marines because they said it's a rough sport, a little rough. And I helped him out a little bit, and I went, and I said, this is the roughest sport I've ever seen, but I began to like it, and he loved it, and nobody's done a better job in sports. And you know, he's a very motivational kind of a guy, what he does. He gets these fighters, and they really go at it, and it's become one of the most successful sports enterprises anywhere at any time. It's doing so well. I'd like to ask Dana just to say a couple of words because people love to hear from him. Dana? Nobody deserves this more than him, and nobody deserves this more than his family does. This is what happens when the machine comes after you. What you've seen over the last several years, this is what it looks like. Couldn't stop him. He keeps going forward. He doesn't quit. He's the most resilient, hard-working man I've ever met in my life. His family are incredible people. This is karma, ladies and gentlemen. He deserves this. They deserve it as a family. I want to thank some people real quick. I want to thank the Nelk boys, Aiden Ross, Theo Vaughn, Bussin' with the boys, and last but not least, the mighty and powerful Joe Rogan. And thank you, America. Thank you. Have a good night. That is a piece of work. No, he's really an amazing guy. But most of all, I want to thank the millions of hardworking Americans across the nation who have always been the heart and soul of this really great movement. We've been through so much together, and today you showed up in record numbers to deliver a victory
like really, I probably like no other. This was something special, and we're gonna pay you back. We're gonna do the best job. We're gonna turn it around. It's got to be turned around. It's got to be turned around fast, and we're gonna turn it around. We're gonna do it in every way, with so many ways, but we're gonna do it in every way. This will forever be remembered as the day the American people regained control of their country. So I just want to say that on behalf of this great group of people, these are hard-working people. These are fantastic people, and we can add a few names like Robert F. Kennedy Jr. He came in. And he's going to help make America healthy again. And now he's a great guy, and he really means it. He wants to do some things, and we're going to let him go to it. I just said, but Bobby, leave the oil to me. We have more liquid gold, oil and gas. We have more liquid gold than any country in the world, more than Saudi Arabia. We have more than Russia. Bobby, stay away from the liquid gold. Other than that, go have a good time, Bobby. We're going to be paying down debt. We're going to be reducing taxes. We can do things that nobody else can do. Nobody else is going to be able to do it. China doesn't have what we have. Nobody has what we have. But we have the greatest people also. Maybe that's the most important thing. This campaign has been so historic in so many ways. We've built the biggest, the broadest, the most unified coalition. They've never seen anything like it in all of American history. They've never seen any. Young and old, men and women, rural and urban. And we had them all helping us tonight, when you think. I mean, I was looking at from all corners, union, non-union, African American, Hispanic American, Asian American, Arab American, Muslim American. We had everybody, and it was beautiful. It was a historic realignment, uniting citizens of all backgrounds around a common core of common sense. You know, we're the party of common sense. We want to have borders. We want to have security. We want to have things be good, safe. We want great education. We want a strong and powerful military, and ideally we don't have to use it. You know, we had no wars. 4 years we had no wars, except we defeated ISIS. We defeated ISIS in record time, but we had no wars. They said, he will start a war. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. But this is also a massive victory for democracy and for freedom. Together we're going to unlock America's glorious destiny, and we're going to achieve the most incredible future for our people. Yesterday, as I stood at my last stop on the campaign trail, I'll never be doing a rally again. Can you believe it? I think we've done 900 rallies approximately from them. Can you imagine? 901 something, a lot of rallies. And it was sad. Everybody was sad. Many people, I said, this is our last rally. Be put in this position where we can really help our country. That's what we're going to do. We're going to make our country better than it ever has been. And I said that many people have told me that God spared my life for a reason. And that reason was to save our country and to restore America to greatness. And now we are going to fulfill that mission together. We're going to fulfill that mission. The task before us will not be easy, but I will bring every ounce of energy, spirit, and fight that I have in my soul to the job that you've entrusted to me. This is a great job. There's no job like this. This is the most important job in the world. Just as I did in my first term, we had a great first term, a great first term. I will govern by a simple motto: promises made, promises kept. We're going to keep our promises. Nothing will stop me from keeping my word to you, the people. We will
Make America safe, strong, prosperous, powerful, and free again. And I'm asking every citizen all across our land to join me in this noble and righteous endeavor. That's what it is. It's time to put the divisions of the past 4 years behind us. It's time to unite. And we're going to try. We have to try. And it's going to happen. Success will bring us together. I've seen that. I saw that in the first term. When we became more and more successful, people started coming together. Success is going to bring us together, and we are going to start by all putting America first. We have to put our country first for at least a period of time. We have to fix it. Because together we can truly make America great again for all Americans. So I want to just tell you what a great honor this is. I want to thank you. I will not let you down. America's future will be bigger, better, bolder, richer, safer, and stronger than it has ever been before. God bless you, and God bless America. Thank you very much. Thank you. All this hard work has paid off. We don't have to suffer anymore. We don't have to live under this regime that's in office right now. It's time for America.